History is being made here at the Esports World Cup. MWI has shown exciting games, especially for our women. We're going to be closing this out with 2 matches. Galaxy Phoenix versus Geltek Cyber Team for our 3rd place match. Don't forget about our grand finals. We are going to see Team Vitality facing off against NAVI in a bitter rivalry. It's time to make some history. Let's get it started. Yeah, this is gonna look clean. I love that angle. Let me see. Brother, that is horrendous. Damascus is finals day. Get your act together. What do you even know, bro? You said Vitality wouldn't be in grand finals. Brother, and you know what? They're about to meet their demise up against NAVI. Yeah, who won last year? Who won in 2024? The first the ever champion right MWI? Who won the run back from the grand finals? When they actually played against each other, you know what happened, brother. And You think you know ball like this? Vitality's winning, bro. Haven't seen the fans. You're biased because you're from France. Oui. Et alors? Comment Et alors, mon allez-vous? frère? Yes. Parlez-vous français? Yes, exactly. I speak French. Win France, brother. They're winning for the fans. Hey, guys. Show starts in 3, 2, 1, go! Dynasties aren't built overnight. They're built by eliminating any threat that tries to end them. But this time, that reign means the very team that has ended them before. Triumph isn't about avoiding the fight. It's about what's left standing after it. In the battle of supremacy, they have to push past all limits and dare to rise above. Welcome to the final day of Mobile Legends Bang Bang Women's International here at the Esports World Cup. Ale! It's grand finals day. It comes down to this. It's been 5 days of MWI, and it's been incredibly exciting, but we haven't reached the finale just yet. What lady is going to hoist that trophy? Who is going to earn the bulk of $500,000? Welcome into the Allianz Vault. I'm Taylor Reflections Noble, joined by Brigitte as well as Rinmar. Great to see the both of you. Over the past 5 days, we've had tremendous action, and I'm ready to break down how we got to this point. Brigitte, what happened over the quarterfinals and the knockout bracket? I think there were a lot of significant matchups that we have to talk about when in regards to the quarterfinals. Definitely one of it being the ID matchup you got to see, which kind of pushed Team Vitality to their limits, but at the same time, every single series almost extended to a Game 3. It was only between NAVI as well as Team Ray Young, which we got to see a sweep. Yeah, fortunately, Seta, Team Ray Young, the 2 Falcons organizations had to go home. GXP and Geltek, they had their keys crushed, but they will still be competing today in our 3rd place match. That's right, and the 3rd place match means a lot. We're talking a
difference between $30,000, $50,000. That's a $20,000 difference if you're able to secure the win. Also, on top of that, we've got our first place matchup taking place today, and we got a grudge match, a revenge match, a trilogy from the past. But the journey to get to this point has been grueling. Not only did you have to make it through the group stages, you also had to work your way through the single elimination knockout bracket. And the quarterfinals were absolutely brutal. And of course, the semifinals, they weren't any easier, but for Vitality, they made it look good, getting a 3-1 victory. Of course, for the other side, though, it was a 3-0 victory. Today is going to mean a lot. The MWI is always incredibly exciting, and today is no different. Make sure you're getting active in chat and letting us know who you feel is going to take it all. Speaking of which, we've now reached this point. What does it mean for the competitors on that stage, Brigitte, to finally make it, not only playing for third place, but also to lift the trophy? Individually, it's very significant for them as they were the only crowned MWI champions in history. And now they finally make it to the third of our 2024, 2025, now it's 2026, and they finally get to see each other in the grand finals. Yes, they do. Hey, for getting you caught up, we just recapped a little bit, but we've got some special characters from yesterday to recap how we got to this point. Yesterday was crazy. I think none of us were expecting it to end that fast, considering that we were already in the semifinals here at MWI. But it just so happened that GXP, the flexibility we expected from them, the cleanliness of their games were not something that reflected yesterday, because NAVI just had a way to deal with every single one of them. Such a great performance from them, and they're finally back in the grand finals, sweeping GXP 3-0. And in our second semifinal, it was, man, banger. Geltek Cyber Team brought the action to Team Vitality, the for sure favorites of the entire tournament. One game win. They took a map over. Now Team Vitality, though, after that went on to sweep. We call that the gentleman sweep. But this time, we're going to take a look at the grand finals. NAVI take on Team Vitality today. Who's going to be sent home with the thrill or the agony? We'll find out at MWI. Ooh, it's a big day indeed, and the grand finals has to be our first talking point. And speaking of which, who's our main heroes we'll be looking out for today? Because there's been a lot of people thinking they're the best lady out there right on the very stage. However, there can only be one best team. As far as main heroes that we're looking at, obviously we have quite a few, but speaking in regards to Vitality and NAVI, who are the main heroes? For me personally, I'm going to have to give it to our EXP laners. We look at Fumi Echo and Ayanami. They represent the playstyles of their respective teams. Vitality, they are monsters individually, and they shine when each and every single one of them get to do what they're best at. Meanwhile, for NAVI, they play together really well as a team, and you see that in the playstyle of Ayanami. When she is with the rest of her squad, she is amazing, and NAVI are amazing. That's right, and it's time for our crunchy story of the day. It is, in fact, a rematch of Destiny. You have two teams that have fought tooth and nail over the past several years. It's a trilogy, and it is, in fact, going to be a grand finals rematch, dating back to Riyadh 2024. Brigitte, these two teams have a history. They have met many times over. For one, it's a revenge matchup. For another, they just want to reclaim glory. And the last time we saw a revenge matchup, at least here in MWI 2026, the story, the script actually has flipped, and that was, mind you, NAVI as well. It just happened in the exact same tournament wherein they did not allow themselves to be defeated by GXP twice. So I wonder how much more it means for them, because they've considered Vitality as their rivals for not just a single tournament, but for 2 years in a row. That's right, and you said it was a trilogy in the back room. Now we come on to the main stage. Again, she just broke down some of that history, but again, for these two, it seems quite personal, not only from, of course, a team perspective, but also from the organization perspective. And you brought two One Me Echo, and not time to look at them head to head, because the stats
are incredibly close. Of course, we're talking Fumi Echo and not Ayanami representing the EXP lane. If you look at the KDA, that's because Fumi Echo's heroes are more on the ones that can carry the team alone. Last year, I called her the island of her own, and it really showed in her playstyle. As long as Fumi Echo can play away from the team and cause havoc elsewhere, their opponents will struggle. Meanwhile, not Ayanami, she takes a lot of hits for NAVI as a sub-roamer, as a sub-frontliner. Yep. Brigida, let's take a look at some of the emotions from NAVI, because it has been elation. It's also been heartbreak for certain matches, certain times, right? For NAVI to make it to the grand finals, they had to fight hard, because at some points during the tournament, there were questions revolving around how good this team really was. And maybe a bit more on what their identity actually was, right? Because we already compared not Ayanami, we already compared her to Fumi Echo, and I think not Ayanami is currently leading the tournament in terms of most heroes used, Yes. 10 in total, which means to say that they definitely had a bit of time trying to figure out what worked best for them, but you see it, now that they finally do have an answer, they're currently on a 9 winning streak in terms of their games, and that's a feat that you'll definitely have to get over. Phil, NAVI is hitting their stride, right? They're going into grand finals looking like a true contender for the championship, looking like potentially what they were back in 2024, of course, with 2 new additions as well. The competitors walked in this morning, and luckily we had Rose on site to catch up with some of them. Hey guys, good morning. For our third placer match, we have Geltek Cyber Team going up against Galaxy Phoenix, and the girls has just arrived at the venue. Good morning. Hello. How are you doing today? Today I'm fine, and our team are fine. Yeah. Okay, how do we feel about going up against Galaxy Phoenix in this third placer match? I think we could win 3-0. Oh, wow, confident! Okay, why are we so confident going up against Galaxy Phoenix? Because everybody is saying they're very strong. I think, just Something you feel today. Yeah. Okay, is there anything you want to say to, Galaxy Phoenix before we begin today's match? I think you're strong opponent, good game. Oh, Good luck. Thank you very much, girlie. I hope to see you later. Oh, she's confident in a 3 best of 5 today. But over there, we can see that Galaxy Phoenix has also just arrived at the arena. So you know what? Let's go get the girlies out for a little bit of a chat. Because who knows? They might think it's not going to be a 3-0 in favor of Geltek Cyber Team. Let's go. Let's see if they're ready. Hello, Winnie. Good morning. morning. How are we doing today? Doing good. Good. You managed to prepare well for today's match? Yeah. Now, just now I was talking to Geltek Cyber Team, and they think that your third placer match will end in a 3-0 and they're gonna win. What do you think about that? I'll let them think what they're thinking, but we will beat them. Oh! Let them think what they want to think, but you guys will beat them. I love that, Winnie. Good luck. I'll see you later. Bye. Oh, it's getting spicy in here. Let's bring the spice over to the Land of Dawn. Is in our DNA. Whenever we let it out, it becomes our superpower. Now imagine an entire city being built to supercharge it. Kadir City, powered by play. The spiciness is already starting, and it should be spicy. We've got a lot on the line, not only for the clubs, but also, of course, for the championship. Money to be earned. There's so much to talk about. Brigida, the competitors, the ladies, they're looking savage today. I'm glad we see Winnie actually in that kind of spirit, especially I think she was one of the players who was really forced to play out of her comfort yesterday, who slightly had a bit of a struggle in the gold lane, but now with that confidence, I think she'd be okay. Yeah, I think she's going to be just fine. Winnie has been one of the biggest talking points whenever she's playing, at least here on the desk, as well as from the caster perspective. Of course, Grand Finals is going to be incredible. Coming up, though, next is going to be our third and fourth place matchup, and it's going to be a good one. It's Galaxy Phoenix versus Geltek Cyber Team. These two lady rosters,
are wonderful. They have fought hard to make it to this very point. And you know what? Now that they're here, they're not going to waste that opportunity. Yes, they don't have a shot at the championship, but they do have a shot at, again, life-changing money potentially. We got NAVI versus Team Vitality. That's going to be starting at 2 CEST. And you know what? The emotions from NAVI and Vitality, again, have sometimes been happiness, have sometimes been sadness. They have gone through the absolute gauntlet to be to this point. But you know what I appreciate, Rinmar? Looking at the emotions from the players, even though when they do get down and out, they somehow, some way, find a way to come back. Yeah, look at Navi. The questions about whether or not they're able to make it to the grand final started early on. They got knocked down to the lower bracket. They almost got eliminated, but then suddenly they went on an undefeated run. That's right, and for the club championship, this matchup means a lot. You have two Titans, number 1 and number 2, this year for the club championship. Trav, walk me through it. It's finals day in MWI, and today either NAVI or Team Vitality will be putting yet another frame in the Esports World Cup totem. Team Vitality coming into this one as the heavy favourites, but NAVI had a few more pushbacks along the way and started quite slow in MWI. However, NAVI sit on top of the club championship leaderboard and at the moment would be the ones taking this trophy home. Team Vitality have got to bridge that gap by getting this win and that valuable crown of MWI. Stay tuned as we carry on talking about all things club championship. Ooh, club championship is looking spicy. It's NAVI at the top, Team Vitality just below them, and whoever wins this tournament could very well either hold on to first or maybe overtake first. It's getting crazy up at the top. We mentioned earlier, Team Falcons were eliminated a couple days ago, so they will not have a chance at first place today. But again, for NAVI, Vitality, my goodness, do they have a tremendous lead, and they're looking to go even further. This is actually such a very relevant matchup. I can only imagine the fans, especially from NAVI, to grow more and more in numbers, especially later on. Yeah, but for the fans of Team Vitality, they are going to be showing up in droves later to support their girls. That's right. Well, it's Galaxy Phoenix versus Geltek Cyber Team. This matchup is about to go down. No mercy for third. One final chance to leave Paris with pride. Not only pride, but also $20,000 additional dollars. It's $30,000 going to fourth place, $50,000 for third place. Rinmar, what does that extra $20,000 mean for our regions, for our competitors? It's life-changing. We've heard so many players over the years talk about how just placing a little bit higher has changed their lives. It's helped them change the lives of their families as well, because a lot of our players here, they're not fighting for themselves, they're fighting for their families. And these two represent fighting for their teams, Kiyoe and Fa. You get the Ice Queen, you get the Fearless Queen, two junglers that represent what it means to be a fearless savage in the Land of Dawn. And definitely, in terms of what their regions have been able to achieve as well, their organizations, I think this is such a feat if you're actually able to accomplish a podium finish, because that really what makes the biggest difference as well. Aside from the money, you really get to make sure that you get to end your run in at least top 3. Absolutely, in top 3 to podium is a tremendous accomplishment. Hey, everybody out there, it's Rhino Day! Brand new interactive effect for Rhino Day is available now. Check it out and join the celebration. Eterna was up here earlier yesterday, and she was pumped up for Rhino Day. So am I. Get involved and earn yourself some of those wonderful stickers, skins, and everything you could possibly get. MLBB, they do it right. Going back to our key head-to-head, though, you do have two phenomenal players who have given their all. And it is the Ice Queen versus the Fearless Queen, right? Two dominant players. Fa, though, I think, has to get the edge, though. I feel like we've been screaming her name non-stop, not only on the desk, but also, of course, whenever you think about the casters. Again, going back to that head-to-head, going back to these two phenomenal players, what do they truly bring to the roster? And is it possible to shut them down once they get going? I think they're both flashy, but in a way, stats-wise, Fa is a much consistent jungler in terms of that. I think she's leading, especially in terms of highest kills, and that just goes to show how active they are across the map. But you feel for Geltek that they try to move more as a unit in a sense that they do take their time and they take it step by step.
Now, Rinmar, one thing that I really found interesting, shout out to everybody on the back end doing the stats, making the storylines. You guys are genuinely incredible. But one of the stats really stood out to me, or at least two of them, I should say, for Fa. KDA, KOA, relatively even Fa does edge out KOA there. But when we talk turtle control, 50% success rate for Fa. On the opposite side, for Lord control, 58% success rate, which KOA 24% success rate for turtle control, for Lord 39%. So it looks like Fa in all regards, at least when we're talking about the lane that she conquers, has KOA outmatched. Yeah, it really is a reflection of how, pun intended, some reflections, on how they play as a team. Galaxy Phoenix, they want to get those objectives because they know that it empowers their more aggressive nature, so they will do everything they can to get it, even if it means it looks like it's not the best time for them to do so. You know, on the other side, for Geltek, they're willing to give those objectives. You can go ahead and take that. We're taking other objectives in the map, or we're gonna take you down after you get what you wanted from the turtle and the Lord. Yeah, just to add to that, I think it's also because of what kind of comps Galaxy Phoenix tends to really go for. They're the only team who likes to utilize the Farsa, the amount of early game damage that you could really see for them, which is why I understand why they just want to keep rolling. Well, it's time to go to the stage, get the finals day started, take it away. Ladies and gentlemen, it is finals day here at EWC 26. MWI has lived up to the billing every single day, and we are finally about to see who is going to lift this trophy, Damascus. Absolutely. Today is the day for grand finals, but before that, an important third place match coming up. No consolation prize, man. There is a lot of regional rivalries, club points for the entire EWC, an extremely important match for all the teams, and of course the pride of coming back at the highest placement ever, Rob. You know what? I must say, you look amazing right now, Damascus. You're kind of... I see what's going on right now, brother. And speaking of amazing things, the level of play, people have to understand. The level of play with all of these players, the amount of dedication, the skill is absolutely unbelievable. And we are about to see the best that MLBB Women's has to offer. Absolutely. So without further ado, let's talk about our first team reaching out here to the third place match, qualifying out of Cambodia for the highest placement ever. Make some noise for Team Galaxy Phoenix! Team qualifying out of Cambodia. This is the highest placement ever for the region. There might be a newcomer. They overthrew the best of their region and went 2-0 against NAVI, 2-0 against Falcons MENA, 2-1 against Seda. Unfortunately lost the run back against NAVI, but an incredible run throughout this bracket, and maybe a clean third place finish, Rob. Phenomenal performance for them up to this point, as you said, Damascus, but it is not going to be easy for them to win that extra $20,000 and the regional pride, because their opponents are none other than Geltek Cyber Team. Geltek Cyber Team has proven that EECA is a consistent force in the world of MLBB. This performance has already guaranteed that they have at least matched the placement that this region got 2 years ago at MWI 2024, and now we're going to see if they walk away with the third place finish. That said, ladies and gentlemen, it is about that time. We have our third place match officially set. Let's get into it and send things back to the desk. Ooh, Damascus, Hollywood Rob TV. I see the both of you looking great. After all, you should. It is, in fact, finals day, and the ladies have taken the stage to play for third place. But again, that's a podium finish. That is also a $50,000 prize pool, or $50,000 purse going, of course, to the winner. Two Titans have fought hard to make it to this point. Who's leaving Paris with pride? Will it, of course, be Galaxy Phoenix, or on the opposite side, Geltek Cyber Team? Now, coming into the tournament, the new meta discussion was very real, and I gotta say, it's been incredibly impressive watching the diverse hero pool we have had throughout the entirety of the 5 days of MWI. We're talking 81 unique heroes across 60 games, and you know what? Rose, I heard yesterday you caught up with Geltek Cyber Team after their matchup. Let's hear what they had to say.
What are the lessons that you girls have actually learned throughout this MWI that could be applied to future tournaments that you guys will be participating in? Я думаю, то, что какие-то уроки и ошибки мы будем уже обсуждать с тренерами. Пока что мы еще немного не отошли от игр. Вот, обязательно все разберемся с тренерами, с аналитиками, сделаем выводы. Well, you know, I believe that we have a lot of homework to do. Right now, I guess we are still in the zone of the last match, and we'll need some time to discuss the lesson learned and the homework with our coaches, with our analysts. This is something that we will be doing for sure. You know what, girls, thank you very much, and I hope to see you girls come back stronger in tomorrow's third placer match up against Galaxy Phoenix. That's it from us. Brigida, I mentioned just before that great interview with Rose that 30 unique heroes have been used from Geltek. Number 2 in diversity across all the rosters playing when it comes to MWI. On the opposite side, though, Galaxy Phoenix not so bad themselves. 25 unique heroes. The point is, in comparison, Geltek Cyber Team barely edges out Galaxy Phoenix in their versatility and their ability to use multiple heroes, which means going into our pick and ban process in just about a minute's time, I want to say Geltek might be able to edge out Galaxy Phoenix. But that's also knowing that Galaxy Phoenix have only just recently explored their options in the gold lane. Mostly it's just been on the Claude, but despite that, they only have a 5-hero differential with Geltek Cyber Team. So I think that also just goes to show that they somewhat maybe have something else to show us. Yeah, when it comes to denying picks from Galaxy Phoenix, Geltek Cyber Team, they have the easiest job in the world right now. Belleric, Claude, and maybe the Farsa. Yeah, no. Guinevere, that's what I was looking for. Belleric, Guinevere, Claude. Take those out, and it looks like Galaxy Phoenix are uncomfortable. Uncomfortable indeed. Well, feeling comfortable is the Ice Queen versus the Fearless Queen. It was Fa versus Kiowa, and they're about to throw down. But it's not just them either, right? It's also EXP lane. Liobun versus Ling. These two will also be going toe-to-toe with each other. What kind of matchup can we expect from those two titans? Oh, it's going to be messy, but all in the best way possible because they have the same play style. They want to make the impact, hard-hitting impact right away. I agree, and I think they've really reviewed what NAVI done against Galaxy Phoenix yesterday, immediately taking out that Belleric. So there's really a high chance we see that trend continue just in order to make Galaxy Phoenix uncomfortable. Yeah. And I also like the Galaxy Phoenix are acknowledging that you have to take away the Marcel as a possibility for Coejo. Actually, Coejo and Lemma, they play the same way. They want a lot of disruption, a lot of crowd control, constant vision. Again, when you have two high-profile junglers in your team, expect the roamers and EXP laners to want to play the same way. Now, Fa and Kiowa will be picking very, very shortly. Those are the two that we looked at for our head-to-head. What heroes are we expecting Fa and Kiowa to potentially run? And for the banning process, what can be banned in order to slow them down a little bit? Well, if the Guinevere is open, I definitely want to see Fa consider it again. But nope. Because if there's a potential Olus again for Kiowa, you might really need something to at least shut her down in any way you can. Yeah, the Olus for Kiowa, Hirara is still on the table for these two. Fa on the Ling, I'm pretty sure Geltek Cyber Team, if they're willing to give it, they're really just gonna pack a lot of picks that will give it difficulty. Kiowa has shown that she's versatile. She was the Ice Queen because of just how cold-blooded she is with getting kills. But she's shown this MWI that she can play the boxer, she can play the Akai, she can be utility if her team needs to be. And I remember something that Kiowa told me in an interview. She said that her Olus works because the team makes it work. That it's not an individual pick for herself. It is a pick that allows the team to play around it in such a way that you're flexible, you can be aggressive, you can be defensive, you can use it as bait, and that's what Kiowa loves about playing Olus with her team. Wow, they also took out the Sora immediately upon seeing that Valentina ban. Now I'm wondering, because there are just so many options available, but at the same time, does Geltek want to consider stealing away the Claude for first pick against Galaxy Phoenix if they just really want to make them even more uncomfortable? Or are they sticking to the more
normal Beleric maybe priorities, which I think would be also Bad. great for Quadro if... Oh, never mind. Yeah, they... Yeah. Oh. Very first ban. One pick that Navi kept spamming yesterday was the Lilia. Oh, wow. Oh, wow. GXP just straight up banned out the Aulus. But as we mentioned earlier, you're willing to give the Herrera in this scenario then if you're GXP? So the Herrera, the Claude... Still a lot of priorities open. Phoveus, Freya, Esme even. So both teams are overloaded and they'll have a wide array of choices. The thing is, I feel like they are willing to be less prioritizing their EXP lane simply because I think both these EXP laners, Ling and Liubon, have been two of the most versatile XP laners in terms of the options. They've even used the likes of a CC, maybe even an Alice, which maybe might be a priority later on. So they go for the Atlas instead. And that leaves Galaxy Phoenix with the option to still pick up the Claude if they wanted to. Yep, I think that would be imperative to just pick up the Claude and take up a shot at Navi's book. Just pick up the Claude and the Lilia together here, and then just be ready to respond to maybe either a Paquito, Esme, Phoveus showing up, Freya. Again, all of the best EXP laners that we know are open. So they go for a different route. It's still a gold laner and a mid laner, but it's the carry and the gourd. At least this way you get some really good pokes. And if ever Geltek want to go for the more tankier junglers, they already have the shred with it. So damage isn't going to be a problem for Galaxy Phoenix. They now want to build around these two picks with more sustainability and a stronger front line. Yeah, and honestly, some of the tankier junglers you actually mentioned are still out there, like the Baksha and Akai, if ever they do want to go for that, since it's very considerable that you're seeing main carries from Galaxy Phoenix already, but they go lock in 2 magic damages, Eve and Harley to complete their trio mid. Yeah, this means that Geltek Cyber Team really want to play fast. That is one of the keys to victory that you can give for Geltek. You race for the early game against GXP. You don't allow them any early game pressure. You want to be faster than them. Oh, but the Paquito though, I think this will help a lot in terms of alleviating at least whatever fast-paced early game they want to go for Geltek Cyber Team, and also a way to just keep up with the Harley in general. So they can actually mark certain people from Geltek Cyber Team through this pick, but at this point, the roam picks as well as the jungle picks for Galaxy Phoenix might be even more limited. So one thing that Geltek needs to consider is now that they're playing a Harley, they have to watch out for the Hilda. Hilda is one of my suggested roamers for Lemma if ever the Beleric isn't available for her. She has played it already. They banned out the Marcel, the Atlas is gone. If it's not going to be the Hilda and they want to team fight more, they're picking up the Minotaur. Lemma has used even the likes of a Cho and Kaja if they also just really want to go. Yeah, actually, good thing that you pointed out the Kaja. That works out really well with the carry and gourd. Yeah, so that'll be a combo they could just rely on, but then that'll be really, I guess, less just tanky front lines in general. So maybe you really have to see the Paquito be a bit more hybrid than usual if that were to be the case. If they're gonna go for the pick off in the roam, then they're gonna have to go for something stable in the jungle. Yeah, you need a tank because with the Atlas there, and then if Geltek ever just bring in something tankier, it's not gonna be a good time. If Geltek want to match the rotational speed, I think they're just gonna end up with a Benedetta for the EXP lane. But this is smart from Geltek too, because we saw how Galaxy Phoenix had a bit of adjustment with the utility junglers yesterday. Like when they went tank, their rotation seemed to be a bit more read out by the opponent. So even the Baksha gets taken out here by Geltek, only leaving them to an Akai potentially if they really want to consider that. But for Fa, I'm not sure if I want to see them go that route. Yeah, I think they've chosen these heroes and they're gonna have to accept they might have to just go for the tanks unless they really just want to play the map. But with the Link on, you can't. It'll be too much if they go for burst damage and the Nolan. If they throw back to a fighter in the Leomord, you're up against an Atlas. Then the Yisun Shin is... Yisun Shin too much. I think they just have to accept that they're going to go for sustainability. They pick up the Cho in the roam. Good call there earlier. Okay, so it is going to be tough for
Fa, but we get to see that later on as Geltek Cyber Team were looking at their sides. So they know that they're going up against the Paquito. The Esmeralda's not there, but the Yuzhong. Into the carry gourd. And then you round it out with the Clint. Clint will have all the space in the world provided with the Eve. Harley for the initial burst. Yuzhong and Clint for the clean up. And then you have the Atlas just to initiate things. I'm a little bit happier. No, not a little bit. I'm much happier with the lineup of Geltek. Galaxy Phoenix, they're not going to be able to find a pick that will just be able to match it. Unless GXP are going into this with a mindset of, we're better than you, we play better than you, we fight better than you, then go greedy. I invite it, sure, but it's too risky. Yeah, because at this point, maybe Akai is just the safest. But that's the keyword, it's safest option. Yeah. You're not really going to be able to pair it up much. You're forced to use it almost defensively every single time. Other options we mentioned, if they want to go Assassin and just accept the fact that they play better. No, that's the Akai. Yeah, they're not. They're just going to stick with the Akai, keep it simple, and at least balance out the lineup because I think it will mainly revolve around the combos between the Chogord or carry anyway. There is no mercy for third place. We're talking 50,000 for third, and fourth place walks away with 30. Still very respectable, but I'm sure the competitors want 20,000 additional dollars. It's two storylines. You've got the Queen of Kiowa going against the fearless Queen of Fall. It's Galaxy Phoenix versus Geltek Cyber Team for third place. Và như vậy là trận đấu để quyết định tranh lệch pha giữa hai đội tuyển Galaxy Phoenix và Geltek Cyber Team chính thức được bắt đầu. The final one of MWI at EWC 2026. And we get these two brutal competitors going for a lot of trận đấu đã được bắt đầu. Những bước di chuyển đầu tiên đến từ hai đội. Vị trí của Geltek Cyber Team thì chỉ mới đấu game mà đã có pha canh về review lên mà khiến cho Circuit đã gần hết máu. Sau đó chỉ là cắn vào và đã ủa cho mình máu tương đối rồi. Hai vị trí tay cờ ta đều có những bước di chuyển nhằm tống đi lượng máu của mid hai bên đối phương. Giao tranh khá là quyết liệt ngay từ giai đoạn game đến từ khi mà hai đội. Nhưng vòng hai bên khá là lạ. Khi mà Sophia đã tấn công Huezo nhưng mà cô lạc đã trở thành cái đột biến. Everybody's here like it's a petting zoo. Everybody wants a piece of it. Zonjige, unfortunately, this time walked a little too far. Rail has to back out. Một tình huống seems like it don't matter. Di chuyển khá là cao đến từ cô nàng Sonic Quick. Và cuối cùng là mặc chiếc công đầu để cho Akai. Giai đoạn đầu game này thì việc để chết đi của mạng người đầu game khá là bất cẩn. Nếu như mà muốn có một pha giao tranh tốt, ta cũng chuẩn bị đến một rùa sau 10 giây nữa. Huezo đang tấn công với chỉ có Linh rồi. Linh đánh rất đơn giản thôi. Đây là mà đang liên tục là Sama và đã tìm ra được vị trí của Killway. Và một lúc đó được mặt thì chúng ta xem hai em sẽ như thế nào. No level 4 just yet. Liu trên thì Linh đã gần giết được Leobon và rất tiếc là Leobon vẫn còn một phục. Leobon cũng đang có cho mình level 4 rồi thì việc lao vào không nên khi mà Galaxy Phoenix khởi động cho mình rùa trước. Huezo lao vào rồi và thắt lấp chân thể lên đến từ Leobon và con rùa được ra cho pha. Leobon đã bắt được Sophia ở phía sau và Huezo đang gặp nguy hiểm. Huezo bị tấn công và pha giết được Huezo. Một pha giao tranh có thể nói khá là lời đến từ Galaxy Phoenix khi mà họ có cho mình một con rùa và cũng có cho mình mạnh Huezo thì đổi lại là Geltek Cyber Team cũng đã giết được vị trí của Sophia sau khi dùng
Sau khi lưu ball đúng long trên thể và tấn công vào phía sau Galaxy Phoenix. Tình huống giao tranh nơi mà Pha đã sử dụng con quay ngắn cân của mình để có thể hạn chế khả năng lao vào đến từ Killway ngăn cho Pha có thể trừng phạt Pha. Đương nhiên đối với một con quay ngắn cân như thế thì việc Pha trừng phạt được cũng là một điều khá là dễ dàng. Để mà thì Uwezo lao vào rồi. Để mà nó có thành công, không có gì nguy hiểm cả. Với khả năng cơ động của vị thực châu thì rất là khó để cho các cô nàng bên Geltek có thể bắt đẻ và giết được cô nàng Neman. Bên dưới thì Gary có vẻ như ăn trên kèo so với vị trí của Clean. Vẫn đang có tình huống ganh đến từ Sophia. Đây Sophia đang núp bụi chờ thấy cơ, nhưng có vẻ như là Tokyo rất là tỉnh khi mà cô nàng không dám lao lên. Cô nàng vẫn quyết định ở lại và Lema tốc biến Lema. Vâng, là Tokyo đã lên bảng số sau pha ganh tới 4 thành viên đến từ vị trí của Galaxy Phoenix, và ở đường trên thì cũng ngược lại như vậy thôi, khi mà Linh đã bị 4 thành viên Geltek một tem danh và chụp được trên đã khó dành cho Geltek một tem. Dude, when it comes to sieging GCT, they got so much damage. Ling though, damage is good. RWM comes out, starting out of position this time, but the Fatal Link does pull one back, almost gets a disengage, but luckily Nubon says no. Petrify is still good as they start making their way down. Fa and Winnie need to steal this away. Retribution battle. Fa takes the turtles. The Black Dragon Winnie has been activated. Winnie in trouble. Forces the flicker. Do they want to dive this? They're gonna make the attempt. Good dodge shot. Residue activated. Tokyo getting the last shots in, but it's just not enough. So close yet so far, but GCT again with the siege of a Harley, a damage dealer in your jungle. You open up, you leave these turrets vulnerable, and these structures will fall in their face. Tokyo as well, straight into the bottom lane. No assist, nothing on the teamfight participation just yet. The two structures for the two turtles that GXP have gotten, and you get to see the goal difference here from every single member. Even in the lanes that GXP have put a lot of effort to ganking, it's still GCT with the advantage. It's an 80 goal lead. Oh, solo kill. Oh, shot residue already procced here. Reborn, does he want to actually stick around for the wave? No, he's going to call it off, even though Quejo is actually nearby. She's already spotted all 4 of the members, making this attempt to potentially dive if they stick any longer. And that's going to be a trade once again in favor of GXP. Another turret goes into their hands. Now it's back to the slow game. GXP finally able to get a structure on the board, and it's through this Paquito being an impressive force all in. Oh, now they find the angle to get the hammer spin out and actually catches two. Quejo can't seem to get out of this, but the Fatal Link's on the 3 targets is great. Right into the Petrify, into the Black Dragon Tail. The combo's good, but when he takes Quejo out, needs to get out of there. Ling flickers forward. Tokyo tries to cut him down, but luckily Ling still makes it out. GXP, whenever they go in, I mean, we saw glimpses of this in the bottom lane, that overkill nature to them. When they go in, dude. They go Galaxy deep. Yep, I think at this point, they just need to figure out how much they really need to like, get value for their resources. I know there's that big guarantee, but it feels like lượng chênh lệch tiền giữa hai bên vẫn khá cân bằng. Nhưng mà mặc dù Galaxy Phoenix ăn được cho mình 2 con rùa và ăn mặc hơn về tốc độ mạng, nhưng mà về thể trận thì cả hai bên vẫn rất là cân bằng. Hai bên đều có cho mình được một chút trên lẫn một chút dưới rồi. Chúng ta rồi khi mà Uwezo đang chạy lên và Tokyo phát ra Lema ra sử dụng chung một cái chút đẹp vào. Vấn đề gì cả, khi mà hai bên cũng đang chưa có định khởi động cho mình con rùa. Killway thì sẽ chụp mình còn một tí trước khi đến con rùa này. Pha đã khởi động cho mình con rùa trước rồi. Và liệu Uwezo có tình huống nào để thể hiện cản trở cho Pha không? Khi mà Linh ở đây, Linh đã phát hiện ra vị trí của Killway. Vâng, con rùa Pha cũng sẽ dành cho Pha. Cả khi mà Geltek một tem không có ý định ăn cho mình con rùa này. Linh bắt lẻ, Linh bắt Uwezo rồi và Linh sau đó cũng chết.
tới tay của Leomon thôi. I thought maybe they could Thì really start muốn giao pushing tranh. Solskjaer out away from the mid-tier one, but the ideas are there. It's a gamble. I see the idea, I see the vision, but I agree, it's not worth it. Definitely not here. Galaxy Phoenix, they lose their XP, one of their main damage dealers around these team fights. Someone that you need to stay on the map right now to actually get some more to defend turrets. Again, GCT, as long as they play with Sheriff Tokyo, it just seems like they're gonna take these structures down every single time when you leave these structures alone. We get to see the replay again. It's the all-in here. Flicker baited up Kueho, but Ling just walks up, getting the knockout. Not worth it. The rest of the team comes in, and Liubon, of all people, was the one to get it. We have to talk about the flickers again. Yeah. If GCT are able to bait the heavy spin, even with the fatal links, that means that Kyoe Liubon will have a free way to just jump in the backline, and especially with this Dragon at 5-0. It's a massive threat to both Sophia and Winnie. You know what? Let's pull up the item list to see how truly dangerous this Dragon is actually going to be in this game. Because at this point, like, I'm looking at Winnie, she's already like 3-1. She's almost there, complete to that third item. But wow, the strongest ever going to be Sophia. Times at best. Somebody needs to clean this up, and it looks like GCT get away with this huge punish for Geltek. Oh no, the flicker burnt as well. That was brutal. GXP a bit miscoordinating the resources there as well. A little bit of a bad call, I'd say. The goal lead is crazy. Lemma though. There's only so much they can really do here. The big links right into each other. The combo is perfect. It is good. And Kyoe should be able to close this one out, even after the weight of the Dragon. I mean, so far, GXP, is it the lack of information here, or is it just one mistake after the other? They haven't been able to kind of find their footing once more. This is why I feel like the Akai pick again fits their composition really well, Gideon, but doesn't seem too GXP. They're so used to having Fa on an assassin, they could go for the cleanup. Now they don't. Yep. They have Fa on someone to peel in the back, so even when you go for those bombastic plays, there's no one to really capitalize on it. I mean, if they do want to capitalize on it, they gotta make sure that combo is set, right? I think it's just a little bit of disconnect. Oh, wait, hold on. It's gonna be a Mystic Gush onto Liubon and now they can't exactly clear the wave effectively without having to send people up. Lima's gonna try, and with this presence alone, that just means that GCT are gonna start backing away. Cho is still a problematic hero to deal with. Sophia's super trigger happy on that Mystic Gush. Oh yeah. Oh my lord, it almost seems like every time she has it up, she's gonna use it on somebody as long as she lands the Mystic Projectile. It's a lot of galaxies to play with, I mean with that skin as well, but you gotta calm down here, especially considering you have a flicker that is easily baited out by an RWM or even a Dragon that'll be used by Liubon to get away from bot. Okay, they use the heavy spin as a means to kind of delay this tower take. However, with the deadly magic as well as the RWM, it's more than enough to blast them out. Sophia even using the Mystic Gush here, not targeting the wave, but instead targeting Kyoe. Now, with all the main abilities gone, this inhibitor is basically going to go down for free. What can they do to stop it? Nothing. The Mystic Gush is already down. They don't have any resources to play with in Tokyo. Now with the Melfic gun, we were already talking about how good the siege is for GCT with their range and their double damage dealers. A force play coming in here, flickering to the way of the Dragon. Liubon looking to respawn onto Lima's side, pulls in the carry, but the fatal links. Liubon takes her out. Winnie didn't have enough time to react to that play. Kueho, perfect match, cancels the animation with a flicker, instantly goes for the fatal Sophia. It's good. It's good. Deadly Magic, 1.7k, worth it. Blows them up, no problem with a Chastised Pauldron already purchased by Liubon if things weren't difficult enough. Oh my lord. Ling's been doing such a good job of playing that damage control game, just staying in the sides and keeping that lead from getting away too far from her. But now it's Liubon back again ahead with a Chastised Pauldron. She knows exactly what's a threat to her. It's just the carry right now to shred her down from the sky. So with the Chastised Pauldron, I don't even think Ling can actually do what she's been able to do on Liubon right now to dominate that lane. So what's the order as of yet, right? Because the way that I'm thinking about it, Fa's been using their abilities too soon to try and disengage. I think the heavy spin needs to be the disengage at this point, right? You gotta sell that Fa's going to engage, and then maybe Lima gets a pick and you can wombo combo with a Mystic Gush. That's what I'm thinking. That's what I'm thinking too. It's just all about the combo. That's why Lemma has been put in this really tough spot to just constantly go for anyone she can find. Usually that'll be good. If you're snowballing on the board,
anybody kick is dead with the carry as well, right? So an extra guarantee, but the fact that these frontliners have all those items just gives Lemma an even tougher time. At least for Ling, she can constantly just push in top lane, she can constantly put pressure, where Kyoe is going to be the only person who can actually deal with those waves on the Harley. But now it comes back to GXP. Have they learned from their mistakes yesterday on the Akai, on this kind of composition? Can they play to pull back instead of going aggressive the way they've been doing in the group stage? Great spot by Sophia. Again, it's Ling up top, setting up the waves for GXP, but GCT hold control over this bottom wave. Again, the heavy spin! It's very early, and the Black Dragon form has been committed. They're even using the conceal to chase into the back line. Luma Ling has to keep on pushing at this point in time. Phalanx gonna connect on one. RWM on top of Sophia. Mystic Gush to slow things down. The Black Dragon is on top of Fa, but notice that the inhibitor is getting attacked. And finally, GCT realize what's going on as they deny the recalls. This could be a potential backdoor, but the waves is done. And now we're back to this even state. GCT, they've already picked up the kill onto Sophia. They send their Yi back as they should be able to get this Lord for absolutely free. GCT playing with fire, going all in on that fight, and it was a good play by GXP to try to hold them back. But initially, it was Fa on the heavy spin that was just so off. It looked awkward. And it was on to Kueho. That's another thing. I understand that you want to make sure you get rid of that like big AoE ult, because it's the only thing that's going to find that counter engage besides the Black Dragon form or the RWM. I think the GXP at this point, they got to play off of Lima no matter what. Whoa. Aggressive move. It's a conceal even though it's no flicker. Already read out. Yeah, she knows. Sau một khoảng thời gian mà Caster đi thắng thì có vẻ như là con lót thứ hai đã dành cho Geltek Sabotem, và con lót cũng đang tràn vào 15 thành viên của Geltek Sabotem rồi. Linh thì ở bên dưới đang có cưa với cả Kyoe. Kyoe của nó phát hiện ra chỉ của Linh nhưng mà cũng không lao vào vẫn quyết định lao vào mà ma thuật tử thần đã được bật lên nhưng mà cũng không lấy đi được nữa cái máu của Linh. Linh vẫn đâm Kyoe giật lại không chuyện gì xảy ra cả. Và quyết định lấy được siêu cấp từ rừng giữa không. Vâng, vẫn lấy được. Uezo đã bị Winnie giết rồi. Vâng, Linh tiếp cận đằng sau. Linh đã không, nhưng mà mạng dành cho vị trí của Sophia cơ. Winnie sát bao được Kyoe và Winnie double kill cho mình rồi. Linh cầm con Pacifico này cũng rất là hay khi mà liên tục bắt lẻ các vị trí phía sau của Geltek Sabotem. Và lần lượt cả 3 thành viên của Geltek Sabotem đã lên bảng số. Đổi lại thì họ đã có được trụ siêu cấp từ giữa. Vâng, Galaxy Phoenix đang tràn lên lấy được trụ đầu của đường giữa rồi. Tôi đánh giá là phía Geltek Sabotem đã không có sự quan tâm tốt vào từng vị trí cụ thể một và vẫn phân vân giữa việc tiến công đường giữa hay là cảnh giới con bài Papito trong tay của Linh. Khi mà thế thì không quay hàng cân và không quay hàng cân Uezo lên kết từ mạnh 2 thành viên bật bàn cống trụ lên và killing spree cho NAVI và nó cũng lên bảng số thôi. Kyoe là có mạng của mình và vậy là những người khá là tốt đến từ Geltek Sabotem nha. Khi mà Akai đã sử dụng con quay hàng cân, mặc dù ban đầu khá là tốt nhưng mà về sau lại đẩy vị trí của Uezo ra tuyến sau của Galaxy Phoenix và thế là thôi Uezo đã liên kết được mệnh luôn 2 thành viên và sau đó là lên bảng số ngay lập tức. Winnie dính ma thuật tử thần Kyoe nhưng mà cô lại cũng nhanh chóng bắt đồ đi để mua cho mình trang bị tàu sim rồi sẽ gọi là mất đi một chiều tàu sim thôi, cũng không gì nguy hiểm cả nữa rồi. Còn lót thứ 3 tiếp tục ra và Geltek Sabotem thoải mái ăn chung lót này. Đây là con lót thứ 3 trận đấu vừa rồi. Linh thì đã có động thái chặn Linh từ trước và đang bị Uezo truy đuổi theo cùng với cả Linh đang bị bắt lại rồi. Linh tốc biến và thôi Pacifico lên bảng điểm số luôn. Mega kill cho Sonic Quick. Ling will be down. She was the saving grace con lót cuối cùng này có thể là sẽ là con lót cuối cùng trận đấu này luôn khi mà
Bên phía Galaxy Phoenix đã mất đi cho mình Linh, thì từ đó sẽ không có khả năng cơ động để có thể đi dọn đến nữa rồi. Ta sẽ chờ đợi cho Geltek sẽ có thể kết thúc trận đấu này thôi, khi mà lính đường trên lẫn đường dưới, lính đường giữa đường dưới đã lao vào rồi. Lao đây Uzo quyết định lao vào không. Pha đã có cho mình vương miện mùa đông để con quay ngắn. Mà Pha cố gắng đẩy lính nhưng mà Pha đã bị Tokyo giết rồi. Lượng sát thương của là khổng lồ đến từ con bạc linh này. Và trận đấu đã khép lại rồi. Vâng, một khởi đầu khá là tốt đến từ các cô nàng đại diện đến từ Nga. Một chiến thắng thật là thuyết phục. Mặc dù đầu trận và giữa trận có vẻ khá là giằng co, nhưng mà càng về cuối thì khả năng vận hành giao tranh của Geltek sẽ của TM đã càng ngày càng tốt, cùng với những pha xử lý sai lầm của Galaxy Phoenix đã đem lại đến một chiến thắng cực kỳ thuyết phục cho những cô gái Nga này. Again, it's a battle of holding attention, people's attention. So you make them look for half a second, they could explode and just die, and you lose the fight immediately. But we have adaptations. Tokyo bắn rất đau, tiếp tục nổ chí mạng từ trên 1000 đao, và chỉ cần vài pha bắn thôi đã cái lên bảng điểm số ngay lập tức. No mercy for third place, and that is exactly the case here. After a grueling matchup that went back and forth, was Geltek's Cyber team able to take map number 1. They now lead 1-0 in this best of 5 series. Let's go all the way back in time to our pick and bans, where a lot of games are either won or lost within, the first 5 minutes, which is the pick and bans. Now, there was a lot of criticism on both sides. However, one side had the most. Where was the losing point during the pick and ban process, in your guys' opinion? I think it was the first 2 picks on the red side for Galaxy Phoenix. I really strongly believe they should have just gone for the Lilia and get their signature pick on the Claude. It gives them a lot of AoE advantage. It allows them to control the center while being comfortable in the side lanes. And most importantly, it wouldn't have led to that Harley pickup. I think the Harley was picked because they saw the gourd. Yeah, I would have to double down on the Claude, and maybe I guess there could be a bit flexibility with the mid, because I know they have a lot in their arsenal. They have the likes of the Farsight if they just really want to counter out whatever potential mid lane pick, or even the Lilia potentially getting picked up. But them trying to focus a bit too much on the carry, aside from it not totally a comfort for Winnie, I guess, also forced them to play around the carry instead, now that they were left with a choice in jungle last pick. We set the stage for Fa versus Kiowe. Now, Fa statistically has great success when it comes to turtle control as well as the Lord control. Going a little bit deeper with the hero selection, because of the first early picks, did it not allow Fa to do what she needed to do for Galaxy Phoenix that has made Galaxy Phoenix so successful throughout the tournament? Oh yeah, because they then had to play for everyone else. Fa had to support the gourd, had to support the carry, and it wasn't just her as a carry. Galaxy Phoenix needs Fa as a carry. Yeah, you see remnants of that in, I guess, the timings in which she uses the heavy spin. Yeah, too early. It seems that they always comes out a bit too early, and you kind of see through that it is maybe not her best or strongest suit. Well, we talked about the heroes. Now let's look at the stats from map number 1. Yeah, you can see that even though Galaxy Phoenix got all the turtles, this is what we were talking about in the pre-match. Geltek, they're willing to give up the turtles just so that they can get objectives elsewhere. They get majority of the towers, and they were supplementing Tokyo, sometimes Liubon, who was getting a lot of kills, to at least be able to get a little bit more farm for themselves so that they can help the team better. Thế thấy là lực tiền hai bên sau 18 phút cũng khá là cân đối, chênh lệch không nhiều đâu, cho thấy được sự cân đối giữa cả hai tem, giữa cái sầu tem lẫn Galaxy Phoenix, nhưng mà nó gọi là chỉ phụ thuộc vào việc ai là người tận dụng được cái pha giao tranh tốt hơn thôi, mà Geltek tem đã làm được điều đó.
I think cho that nên was họ đã one có cho mình một of chiến their thắng potential big xứng đáng stages, but that was about để it. dẫn trước Because 1-0 again, it trong seemed trận more of tranh a hạng 3 last minute EXP giữa hai đội tuyển rather Galaxy than something Phoenix that could và just Geltek replicate what team Fa này. wanted to do as an Akai. There's a couple of actions that Chúng I ta want sẽ to talk cùng about from chờ that đợi ít game. phút cho đến The first one we go to trận about the đấu thứ 2 15:30 mark. Now this trận tranh hạng was 3 a small mistake. MLBB năm Led to a 2026. potential opportunity for Galaxy Phoenix. Yeah, they slipped up a little bit on the discipline. Geltek have been trying to send Link to find the back line, to find Tokyo, to find Sonjeke, and then eventually they were able to get it. It's because Geltek just put a little bit too deep with the Lord up top when they didn't have to. They needed to usher in their middle minion wave so that they could healthily go to the tower. And it wasn't completely shown, but then eventually you'd see Ling and GXP just punish Geltek. And I want to talk more about that moment in just a second, but Bree, let's take a look at our second action. This is going to be the very tail end of it. And this is where Geltek's cyber team says enough is enough. We want game one. Yeah, you want to assign Lemma as the person holding the Lord or pushing it to the side, but even then, Lemma could barely just deal with the damage. But also, how could you just expect Fa to go in first when she's the holder of that heavy spin who should potentially push them away? So the front lines had a very brutal experience here in this entire game. Now we got some comments from the chat, though. They've been getting active. And we love, by the way, you all talking. GXP downfall got to be studied. Ooh, that's a spicy one to start off. Cappy, why are you bringing so much spice into our chat? Keep it coming. What else do we got? Please, Fa, Assassin next game. So this is interesting. I actually was reading chat just a little bit, and it was like, Assassin, not Assassin. Is that the play? Well, Fa, Assassin next game. Is that truly the win condition? Clint, free hitting. Okay, from Gold Magic Finds. Hey, like I said, keep it chatting up in the chat. We love each and every one of you. Without you, this show would not be possible. Gord, what are you doing? What is Gord doing? I can't blame Gord though. Yeah, there's just so many heroes for the Gord to worry about that it's really hard to find the perfect angle for it. That's right, Gord. What are you doing? Call an ambulance. But not for me. Okay, classic. Thank you, Jonah, out there. Galaxy Phoenix, I guess, needs an ambulance at the moment, but it's okay. It's just one map. After all, the biggest Titans out there, aka Even Vitality, has even fact taken a loss, right, and managed to come back, which is truly phenomenal. Hey, you out there to check, thank you for getting involved, and you can get involved even more. 2 champions, 1 game. My Champions Pick event is now live. From July 27th, submit your predictions for the MSC and MWI champions for a chance to win 50,000 in-game diamonds and MSC 2021 through 2025 tournament skins. Don't forget to leave your picks under at MLBB Esports post for even more chances to win. Lock in your champions now and cheer for your favorite teams. My Champions Pick now live. Make sure, again, you're checking out those posts at MLBB Esports for all the updates and also to get involved in some amazing prizes. Hey, it's been a great day so far, and I believe the comms have been flowing quite well, especially yesterday to make it into grand finals, and Sadia has provided our radio comms. Aulus guys, di sini mau nggak? Mau ini aulus guys. Nih mitnya weh. Lihat ya, aman. Bisa nggak? Boleh ke belakang. Daul gas. Gas. Nice. Lagi dong. Udah NN sih. Sampai lagi. Maniak. Rekor guys. Nih. Kasih. Sor. Gue naik. Gue juga. Jangan satu Vivi di sini satu. Dia naik semua sih cewek. Ya udah. Boleh nggak guys? Boleh nggak? Halo sih ketinggalan. Lampu di bawah. Bisa nggak? Bisa. Itu bertiga. Kudanya guys. Nice one. Gas lagi boleh. Boleh. 10 ulti gue. Midnya clear ya. Ini guys, gas lagi. OTW. 5 detik. Aku slow nih dia. Makan lagi. Palennya. Nice one. Nice. Lapu ini dia. Masuk. Aman. Wait, dapat buff biru. Kadi. Tolong. Hacker karinya ya. 10.52.
Vitality, they were having fun during that semifinals series, but they started having fun, I would assume, after map number 1, because remember, it was Geltek who actually ended up taking that map in convincing fashion. But Vitality got the job done. We await, of course, what they're going to do in the grand finals a little bit later against NAVI. We head back to the stage for map number 2. Geltek Cyber Team currently lead. Now, I told you I would do it. I'm bringing it back. We're at that 15-30 second mark. That small mistake from Geltek that led to an opportunity for Galaxy Phoenix. Galaxy Phoenix ultimately ended up losing the map. That opportunity was very small, short-sighted, and Geltek was able to recover. Now, what could have led Galaxy Phoenix to take that moment, that lapse of judgment from the side of Galaxy Phoenix into a victory? Well, afterwards, they got out of their base and was able to get just a little bit of control in the map. But then the problem was they got caught out yet again. So they really have to be careful with that. Apparently, we just had a body cam from the coach himself. Wow. So that's kind of cool, right? Actually, I don't think I've ever seen a body cam from a coach to see what they're looking at. I thought we weren't allowed to see the notes. That's But I interesting. think it was hidden anyway. But that's cool. That's how it looks. Yeah, that's actually really dope. They get out there and get a chance to obviously get the viewpoint. Because, I mean, it's a lot to manage as a coach. I mean, you're talking about 5 players, 133 heroes that you have to go through, the different synergies. I mean, I'm blown away each and every single draft here on YouTube, just Theorycraft. But guess what? We get to do it again. It's one of my favorite times. Let's listen to YouTube. What's going to be going down in our pick and bans? Và hai con bài cũng tương đối mạnh ở trong meta hiện tại, meta tài nữ. Bây giờ thì Merrick đã bị cấm đi bên phía của team Geltek Cyber Team. Họ cầm cho một con Merrick khá khỏe và có độ trâu khá tốt. Họ cấm đi cũng khá là dễ hiểu. Ở bên phía của Galaxy Phoenix họ có định cấm thêm con Valentina. Có bài khả năng các chiều cuối khá tốt nha. Có lẽ là bên phía Galaxy Phoenix sẽ pick cho mình các vị tướng có khả năng chiều cuối với khả năng giao tranh sẽ cực kỳ mạnh đấy. Ví dụ như con bài Sora hoặc con bài YV. Atlas cũng có thể là một lựa chọn. Và Sora đã bị cấm đi tới vị trí của Geltek Cyber Team rồi. Nhưng Galaxy Phoenix quyết định cấm một cái con bài Atlas. Họ sợ first pick bên phía của Geltek Cyber Team. First pick Atlas nên là có lẽ dừng lại mức đó thôi. Understood that they needed to take the Atlas away as well. I think Geltek will be encouraged to consider the course, if possible, maybe just double down on the Baksha. Đang hơi khó chọn khi mà first pick tầm này YV thì nó lại không. Tôi cảm giác pick YV trận này không được ổn lắm. Và đó là carry với chất tướng bắn vào những con tanker mạnh. Ở bên phía các team team đã pick trước vào God. Cùng với vị tướng nào đây? Nếu như mà God thì tôi nghĩ là liệu hoàn toàn có thể là một con tank. Hoàn toàn có thể là một con chưa được cứng chịu trước sẽ được pick trước. Nhưng mà đấy vẫn chỉ là những cái suy đoán của tôi thôi. Còn Galaxy Phoenix họ sẽ đoán như thế nào? Còn 20 giây nữa vẫn sẽ là từ từ, và đó là Kali, một chất tướng đảo đường rất lâu rồi mới được pick lại. Đó là một con bài được có cái khả năng trông chó và được phục hồi khá tốt nhé. Đây vẫn là một vị tướng Khalif sẽ gây nhiễu vào vị trí đi dừng đấu game rất là khó chịu với cái chiêu 1 của nó. Đây là một tổn thương khá là lớn ra là đấu game. Và đặc biệt là với cái map, đặc biệt là với khả năng gia tốc với khả năng với cái tuyết cát của mình thì tốc chạy của anh ta sẽ của con Kali này sẽ được gia tăng và sẽ di chuyển đảo đường nhanh hơn ở giai đoạn đầu tiên so với tướng đảo đường khác. Nên là và với cái rút ra thủ hộ cho hai của anh ta cũng có khả năng hồi phục, thì những giao tranh đầu tiên anh ta có thể sẽ là một tình huống trao đổi lời máu của nó. Còn Esmeralda đã được lựa chọn và đó là Kimi. Hai chất tướng xạ thủ Carry và Kimi đã được lựa chọn rất ngay từ ở trong phase pick đầu tiên. Và cái tất cả team họ đang tính toán cái gì đây? Tôi đang khá mong chờ bên phía của các tất cả team nha. Galaxy Phoenix sẽ đưa cho mình vị tướng gì để có thể đối phó được với hai vị trí xạ thủ của phía Geltek Cyber Team, khi mà Kimi thực ra ở đầu game có lượng đam khá là ổn, còn Carry sẽ gây ra một đợt sát thương khổng lồ vào giai đoạn cuối game. Sự lựa chọn có thể nói là
khá là ổn đến từ Geltek Cyberteam đấy, khi mà họ sẽ có được lượng sát thương cả giai đoạn đầu game, giữa game lẫn cuối game luôn. Với sự chống chịu của con bài Esmeralda thì sẽ quậy trong giao tranh khá là tốt. Và sự lựa chọn tiếp theo đến từ Galaxy Phoenix là con bài Alice, một vị tướng có khả năng vượt phục và khống chế diện rộng cực kỳ mạnh. Một con bài cũng rất mạnh nha, với khả năng với cái chiêu cuối vô biến lưu hoàng của mình, đúng như anh Đông đã nói. Thì bây giờ thì sẽ với hai con bài đầu tiên, với những con bài đầu tiên về phía của Galaxy Phoenix sẽ là một khả năng phổ vào rất mạnh, còn Geltek Cyberteam sau một nhịp giao tranh sẽ có sức mạnh ở đầu và có sức mạnh ở giữa game và cũng có sức mạnh ở cuối game. Với sức mạnh giữa game đó là vị trí của Kimi và Esmeralda, cuối game sẽ một con carry. Đây là một cặp bài mà bên phía Geltek Cyberteam có thể cho được thoải mái, còn Galaxy Phoenix sẽ cần phải tính toán nếu như mà họ sẽ cần phải cố quyết định theo là mình sẽ đánh ở thời gian nào, chứ bởi vì nếu như họ tích theo cái thể đánh là đầu game, giữa game mạnh, cuối game mạnh thì khả năng họ sẽ quạt một con Esmeralda khá khỏe nha. Bây giờ thì sao? Linh đã bị cấm đi từ vị trí của bên phía Geltek Cyberteam. Kaza và Kalea đã bị cấm đi. Họ sợ những con bài có khả năng khống chế mạnh để ngăn cái nhịp vô biến lưu hoàng của Alice vào. Và bây giờ sẽ là lực cấm cuối cùng. Liệu có cấm vào giường hay không? Chi mà bên phía Geltek Cyberteam đang nghĩ con Alice này đi được kinh nghiệm nha. Với việc cấm Linh tôi đang nghĩ là họ đang với việc cấm Linh thì tôi đang đoán là Geltek Cyberteam họ đang cấm, họ đang nghĩ là Alice sẽ đi được kinh nghiệm, nhưng không, đó là con mốt cốt đã bị cấm. Có lẽ Geltek Cyberteam đang ngăn chặn khả năng lao vào phía sau đến từ vị trí của Galaxy Phoenix, khi mà con Khalid và con Alice có khả năng lao vào phía sau cực kỳ tốt với cái bao cát tàn phá cùng với cả vương quyền sẽ kết hợp với chương 1 để có thể tiếp cận vào vị trí của carry. Cùng đó lý do mà họ ban Linh và Moscow thì hai vị tướng này có khả năng bắt vào sau rất là tốt rồi. Đương nhiên, sự lựa chọn tiếp theo đến từ Galaxy Phoenix đó chính là vị tướng Suyu. Và Suyu rồi hiện tại nó khá là out meta, không biết là Galaxy Phoenix sẽ vận hành con Suyu này gì đấy. Suyo có một lượt pick trong những khoảng thời gian trong đợt pick trước MWE vừa rồi, khi mà những con khi mà meta tanker hiện tại vẫn đang khá khỏe thì Mutun đã tạo được mạnh của con và vai cho bà Ngọc đảo tước đòn đi rừng. Thế nên là khi mà những chất tướng này, khi mà Tanh đã bị giảm xuống và Suyo cũng là một trong những chất tướng được đưa lên mặt tỉnh trưởng với lượt tăng của mình, thì tôi nghĩ là Suyo sẽ đánh ở giai đoạn sẽ cố gắng sẽ sử dụng mục tiêu đó là cách sẽ là theo kiểu kết mã Alice, và vị trí của Khalid sẽ là bay vào trước, còn những chất tướng còn Suyo sẽ vét đá đằng sau, và đó là Franco và Hayabusa. Một sự lựa chọn hơi thôi đấy khá là bất ngờ đến từ Geltek Cyberteam khi mà mang ra vị tướng Franco. Có lẽ là cô nàng sẽ sử dụng Franco để cắn vào vị trí của Alice, sau đó là dùng chiêu một kéo lại, gây ra một khoảng khống chế khá là dài để cho carry có thể kết liễu được cô nàng này. Hayabusa sẽ là khá chất lạ lướt nha. Hayabusa sẽ là những cú hướng chuyện ảo ảnh và những cú dịch chuyển của mình để xem nào vị trí của Killway có lả lướt được hay không. Bây giờ sẽ là lượt pick cuối cùng, vẫn còn thiếu một con xạ thủ thì tôi nghĩ một là con Optinia hoặc là một con nào đó, không, đó là con Club, cũng khá dễ hiểu mà tôi. Club là một chất tướng hiện tại vẫn đang rất mạnh và với khả năng với đội này hoàn toàn có thể bắn được. Nên là Club, thực ra Club là một chất tướng mà tôi nghĩ là cũng không còn sự chọn nào khác mạnh hơn rồi. Và bây giờ thì hai bên đã phá lựa chọn của mình và cùng xem đội nào sẽ giành chiến thắng trong game đấu thứ hai này đây. Geltek did in fact win map number 1, which puts them up 1-0. Now, one map away from being up 2-0 and therefore potentially being $50,000 richer. This matchup means a lot. Pride is on the line. Do you want to go home without the podium finish? You've got to make that decision as a competitor. We head into map number 2 between Galaxy Phoenix and Geltek Cyberteam. Miracle, Gideon, take it away. Here we go. Oh my goodness.
Vâng, bây giờ chúng ta đến với trận đấu đấu thứ hai trong trận tranh hạng 3 giữa team Geltek và team Galaxy Phoenix. Đến với những bước di chuyển đầu tiên của chúng ta trong tình huống lần này thì vẫn là những tình huống cơ bản thôi. Bằng cô quyết định ra khu vực đường giữa này để mà check side lấy và di chuyển ra một mình, và các thành viên của Geltek Team đứng gọi là cảnh giác rất cao nha. Họ cảnh giác rất cao để không cho vị trí của Lema được phép ngăn cản cái vòng rừng với phía vị trí của team Geltek Team, nhưng cấp trượt rồi và tụi nó báo mất đi khá nhiều. Còn đây vị trí của Sophia, ai chị ơi, di chuyển cú bóc rất là khá tốt, lấy cho một bạn người chơi từ giữa bên phía của team Geltek Team rồi. Linh bắt đầu băng vào nhưng cô nàng đang bị sấy, đang thấy nó khá đau nha, tất cả phải lui về. Vị trí của Limon đã tới đây rồi, tiếp tục là vào vị trí của Lema, nhưng Lema đang yếu, Lema bị làm choạc, Lema phải đập xuống. Hai bạn đầu tiên rồi, choạc một thì vào vị trí của đó là Sonique, và Sonique đã phải nằm xuống. Sophia bị dính một cái bóng nhưng mà vẫn sẽ là lui về được mà thôi. Tôi gì là giành đầu tiên lại rất căng rồi anh em ơi. Trận game rất nhiều và liên tục đến từ vị trí đảo đường cũng như vị trí đường giữa của Geltek Team, và họ đã có cho mình 2 mạng. Đó thì với việc Linh đã tham gia vào giao tranh thì họ cũng đã gỡ gạc lại được một mạng. Bây giờ thì bắt đầu tình huống check side. Lema đang có một đánh có vị trí phía cô làm choáng và lao thêm luôn rất nhiều công chế, nhưng thủ được sử dụng vào vị trí của Suyo có bạn đầu tiên của cô nàng này. Vâng, một pha dồn rất nhiều CC vào để có thể giúp cho Suyo có mạng hạ gục, và lưu thủ hộ là được sử dụng để có thể gọi là chắc chắn mình không phải nằm xuống để mà có lượng máu để duy trì những pha giao tranh tiếp theo. Pha xử lý khá hay với vị trí của Galaxy Phoenix. Bây giờ thì họ tiếp tục chiếm sai khu vực bụi gần hang rùa này. Cầu thủ đầu tiên cũng đã được ra. Đường trên này thì vị trí của Tokyo, vị trí của Windy solo với nhau cũng gọi là khá căng. Còn pha ở đây, pha đang xuống dưới, bắt đầu nhịp câu kéo và pha có cho mình là có kinh nghiệm rồi. Bây giờ thì vị trí của Sonique đang bắt đầu tìm cách để sấy và bắt đầu bước vào con rùa đấy rồi. Linh có một cái chỗ hoảng làm cho nhìn vào vị trí Sonique khá yếu nha, một lệnh vào trong tay được sử dụng để có thể lui về. Đang bị lùa ra các bởi vì vị trí của Linh đó là các thành viên của Geltek Team pha con rùa tốc nhanh, và đó là con rùa đầu tiên của trận đấu này. Vị trí của Tokyo mình thì tới mất tốc biến rồi, la vào cho vị trí của pha tìm tới vị trí của Kieway đang ăn bùa, ra cho mình đó là bùa xanh, nhưng ở đây vị trí của Kieway di chuyển lên nhưng không dám dồn cái vị trí trả cứ bí tay chạm vào để có thể lấy mạng. Được trên này thì Windy rất cơ bản là lấy được rất nhiều giáp vàng nha, nhưng Lema ở đây, Lema bị trói chân, Lema khá yếu, ba phát vàng được sử dụng kết hợp với tốc biến của mình và vẫn chạy được cái vị trí của trận đấu bên phía của Geltek Galaxy Phoenix. Và sau đó Lema đơn giản là chỉ dùng lưu sạt của hộ để hồi lại cho mình một lượng máu tương đối lớn thôi. Vương quyền hủy diệt chỉ trói Kuezo thôi, nhưng mà không có gì nguy hiểm cả. Kuezo đã kéo trượt rồi. Không, thực ra tầm nó hơi xa nên là Kuezo kiểu muốn đoán xem là bên phía kia có lại gần không. Nếu lại gần thì sẽ là ăn kéo, nhưng mà bên phía của Galaxy Phoenix thì không có ai lại gần cả, nên là đó kéo theo kiểu là phá bán thôi. Linh đường dưới này thì vẫn đang hiện tại vẫn đang đè được vào vị trí của Limon nhờ việc đó là có bạn hỗ trợ. Cô nàng có một lượng tiền cao hơn rồi. Hiện tại là Galaxy Phoenix đang hơn gần 1k tiền. Phía cổ ở đây bị tìm thấy cô bị làm cho cô rất nhiều các tướng kia năng lượng huyền bí được sử dụng và bất ngờ là những gì mà tôi phải nói với chị cô trong tình huống vừa rồi. Liên tục là những lần bắt đẻ vào vị trí của Kuezo. Thậm chí Lema còn sử dụng luôn cả bóc các tàn phá để có thể gây ra lượng khống chế cho Kuezo, và sau đó là tiên năng lượng huyền bí thấy rất đau vào vị trí của Kuezo và khiến cho cô nàng lên bảng điểm số lần thứ 2 trong trận đấu này rồi. Cái tình huống cả chiêu 2 rất khó chịu đối với chung Sophia, trách bụi và đặc biệt là cấu thêm sát thương nữa. Con bùa tím đã ra rồi. Bây giờ thì cô vừa có nhiều kéo nhưng đã kéo không được sử dụng rồi. Linh bị kéo về, Linh bị trói chân, Linh vẫn sẽ chạy được. Trong đó là đây của Lema bắt đầu băng vào, nó rất nhiều tình huống áp chế được sử dụng, nhưng Lema vẫn còn khá chậm với cây hủy diệt được sử dụng cho được vị trí của đó là vị trí của chị Limon, nhưng Limon vẫn có thể lui về được, bắt đầu trói chân. Tokyo bật quá kép lên toàn phá được sử dụng. Tokyo có bạn của pha rồi, bây giờ bắt đầu lao vào được phá được sử dụng vị trí của Windy. Lema cũng lao vào, Lema khá yếu, Lema cũng phải là xuống nhiều quay có bạn và hai bạn hạ rồi lệnh cho bên phía của Geltek Team. Cô yếu máu
đó nhưng sao cô nàng vẫn có thể vươn lên được. Tình huống lâm tranh có thể nói là bên phía của Geltek Saboteur di chuyển rất là khéo khi mà các con nàng của Galaxy Phoenix lao vào thì cái đúng được công phá của Winnie thì nó thì con nàng lại chỉ bắn được vào vị trí của Tokyo thôi chứ không bắn thêm vào những vị trí khác cả. Vâng, và sau đó thì Tokyo bắn ngược trở lại rồi sau đó Tôi khó rồi, con rùa này thuộc về vị trí của Geltek, sau khi vị trí của Sonic đang muốn xoáy vào, không phải đi thấy được số một trói chặt vào vị trí của nó, làm sao gì que và đã phải làm rùa. Bây giờ thì sao, Linh cố quẩy Linh lui về với giấc bóng của mình, vị trí của Libon bị làm choáng, vị trí bí cây trả của Geltek được sử dụng tìm với vị trí của Queenie nhưng Queenie lui về được áp chế được sử dụng vào vị trí của đó là vị trí của Lema có lực lượng được sử dụng xoáy được 2 người, được không được vị trí của Queenie, choáng thêm 2 người nữa và đó là Libon phải đập xuống. Geltek thì sao, Geltek có phải đập lại không? Geltek lập lại rồi. Đầu trên thì Carry đẩy được trụ nhưng đường giữa này cũng mất trụ rồi. Tới từ vị trí của bên phía team Geltek Cyber Team là giành thắng lợi hoàn toàn ở bên phía Galaxy Phoenix. Họ vừa là cố lấy 2 mạng sau khi mà Geltek Saboteur ăn được cho mình con rùa này. Tình huống có thể nói là khá là lỗ đến từ Geltek Saboteur khi mà họ sau khi ăn được rùa thì họ đã bị Galaxy Phoenix kích hoạt khởi động giao tranh trước và sau đó là họ đã mất cho mình 2 mạng từ vị trí của Killway lẫn vị trí của Sonic. Tôi cũng không biết gọi người chơi đường giữa của bên phía Geltek Cyber Team là gì. Tôi xin lỗi chị nếu như em có gọi nó hơi nghe nó hơi không được văn minh cho lắm. Thôi xin lỗi nhé, xin lỗi chị nhé. Bởi vì các bạn là có những cái tên có những cái tên tôi phải nói thật là nó có đọc hơn rất nhiều nên là mong anh em thông cảm. Còn đây vị trí Winnie mất tốc biến rồi, Winnie có chạy được không đây? Winnie cố gắng tử thủ vẫn có thể dọn được lính rồi và rất may mắn là vẫn còn dọn được lính. Có lẽ là một tình huống mà thủ lĩnh được là đã thành công từ phía của team Galaxy Phoenix. Mặc dù pha đó làm lại Winnie thì có lẽ là hơi nguy hiểm một chút, còn linh lực trên này thì vẫn rất khó chịu. Killway bị tìm tay, Killway vẫn còn máu để lui về và con rùa xuất hiện ở còn 15 giây nữa thì xuất hiện. Lema đi trực từ dưới này vừa Tokyo bị bắn một nhịp bởi đó là cái chết cuối của pha và sẽ là một tình huống muốn áp lực vào áp lực để có thể dễ dàng ăn thua hơn từ vị trí của Galaxy Phoenix. Vị trí của Killway đã ra nhưng lướt không, nhưng cái bắt báo không lướt xuyên qua tường, thứ hai ảo ảnh phải lui về. Bây giờ thì pha đang có ăn cho mình con rùa này thật nhanh. Libon đã ra rồi, Libon đang cuốn băng vào chết dài với tôi, đó là cái chiêu hai của mình. Killway trừng phạt tốt, cấp được con rùa cuối cùng được sử dụng nhưng linh không có quá nhiều phân linh phải tốc biến chạy đi. Lema đang bị sấy, Lema phải đập lại killing free của Tokyo. Đằng kia vị trí Sophia cũng phải đập xuống trước sát thương của đó là Libon. Và một giây bây giờ thì giao tranh lại lời được cho vị trí của Geltek Cyber Team rồi. Một tình huống ăn rùa có thể nói khá là liều của Galaxy Phoenix khi mà vị trí của pha chiêu hồi cho mình cái trừng phạt. Cái lúc mà Killway ăn được con rùa thì pha phải còn 3 giây nữa mới hồi cho mình cái trừng phạt cơ. Vâng, và pha bị kéo, pha bị cắn và pha có chạy được không? Không rồi, chạy được một mega kill cho Tokyo. Một pha thì rất hay từ vị trí của Uezo khi mà cô nàng kéo trúng pha sọt con nàng cắn thôi. Tầm này thì cứ kéo trúng là cắn thôi. Bây giờ chú rất khéo rất khéo vị trí của Winnie khi mà sử dụng cái hỏi 3 triệu để lui về. Còn đây vị trí của đó là chị Lema bị cắn. Lema có hồi phục với cái lưu sao của mình chính không đừng bắt được sử dụng cái vị trí của đó là Winnie giành cây những xuất tượng cuối cùng đã khá yếu, bắt đầu chuyển bóng về cho vị trí của chị Linh nhưng lại cái không được sử dụng. Nói lên một chút nữa bắt đầu là sấy có xả bi ra tới vị trí của đó Sophia. Vị trí của Sophia đang khá yếu. Ở đây vị trí của pha đã có một đánh vào nhưng vị trí chẳng được sử dụng lên rồi. Pha đã khá yếu, giải đột phá được sử dụng lên rồi khó rồi. Về phía của Galaxy Phoenix ơi, họ đang khá thiếu sát thương trên cuối lần này. Giao tranh 1-2 vâng, khá là lỗ cho Galaxy Phoenix rồi. Tuy nhiên thì vị trí của Sophia đã sát cao được vị trí của Tokyo. Cũng gọi là một tình huống đổi trang hiện tại. Tuy nhiên thì khoảng cách hiện tại giữa hai team đang là 2.000 tiền phút thứ 9. Đây là một cách cũng khá là an toàn cho Galaxy Phoenix vẫn có thể giao tranh lại được so với các con nàng này. Giờ mà giao tranh nổ ra cắn vào vị trí của Lema cùng với đó là hưng một đâu. Nhưng mà Uezo đang lên bảng số khi mà không có lượng cao đó tổng vào cương
Băng lên tới vị trí của chị Linh rồi, chị Linh muốn làm gì choáng được vào vị trí của đó chị không quê nhưng sẽ đối về và tôi trong đó kia hai ông pha đẩy một tuần lịch khá cao và giúp cho giao tranh của các super team không phải là quá lỗ, chỉ đổi mạng chỉ có thể nằm xuống từ vị trí của chị Echo của tôi là một con Falco thì nếu mà chị phải bán tàu thì nó không ổn lắm, có thể triển khai unlock từ vị trí của bên phía thì và Phoenix rồi đã có một triển khai lock rất là nhanh, lo có ăn được hay không đây khi mà trừng phạt của pha có nhưng khi ông ấy cũng là có trừng phạt thôi. Bây giờ thì Linh bắt vị trí của Linh bắt đầu bóng vào đang cái số được sử dụng lên nhưng không là ai cả, không thể được sử dụng Linh yếu, Linh tốc biến không chạy được cho Lê Mã ở đây. Lê Mã có cái lưu phạt hộ và bao các tàn phá được sử dụng lên thì Lê Mã khá yếu, Lê Mã đã phải được con đông phá cổ Winnie được sử dụng và bắn rất nhiều nhưng bị áp chế, nhưng Winnie vị trí của Tokyo tốc biến lên, Winnie đang bị bắn, Winnie không phải là xuống lúc đẩy, Winnie chưa phải đặt xuống, sát thương vẫn là chưa đủ nhưng con lock này sẽ là một con lock vô tử vô phạt, thậm chí là âm tiền ở vị trí của Galaxy Phoenix khi 4 người phải nằm xuống. Vâng, một pha quyết định và là khó lót đánh người đến từ vị trí của Geltek System và họ đã làm được bằng việc 4 người của Galaxy Phoenix tăng lên bảng điểm số và sẽ có trụ đường trên dành cho bên phía của Geltek System. Trời chân được 3 người, có chân 3 người lên một pha của Tokyo. Bây giờ thì sao đây? Chiều quay đấy từ trụ được giới nhưng liệu có làm gì hay không? Tôi chắc vào vị trí của đó là pha và các tàn phá được sử dụng rồi choáng vào vị trí của đó Libon cố gắng quẩy với chiêu thức của mình nhưng hơi có cái tên là người pin được sử dụng và pha có cho mình đó là khoảng 30 second và 20 second phạt kiếm. Bây giờ thì con Tuyo bắt đầu lại bước mạnh trở lại rồi. Có thể nói liên tục là khống chế vào vị trí của Leobon khiến cho cô nàng không thể cựa quậy được hết các tàn phá đến từ Lema, sau đó là thả bi từ Sophia và khiến cho Leobon không thể nào sống sót được sau pha vừa rồi. Đây là cô ở đây. Ui, kéo trượt tới vị trí của chị Echo khi mà kéo trúng một con thằn lằn. Bây giờ sẽ lại ép xung ngược lại. Bây giờ bắt đầu lao tới, Winnie bắt đầu bắn vào, bí cảnh trả được sử dụng lên rồi. Winnie khá yếu nhá, rất là dọn được lính. Hay có được sử dụng lên rồi, Linh có một cú dịch chuyển để có thể chạy đi. Bay được sử dụng rồi, phải được sử dụng bị áp chế, không kịp phải đứng hàng. Thì hơi có Libon ở đây, Libon muốn lao ra, nhưng không được. Vị trí của thông tin tiếp tục xoáy, nhưng dừng lại mức xoáy thôi. Nhưng cô quyết định muốn băng lên, muốn làm gì rồi nhưng kéo trượt rồi. Thả chưa ai ra tới vị trí của Sophia để có thể cấu rỉa đường ở đường giữa. Vị trí của đó là pha vọng lính rất nhiều để có thể giảm áp lực. Đường trên này thì lính vẫn đang băng vào nhưng bên phía của cái Galaxy Phoenix họ vẫn sẽ dọn được vào tuổi. Con lách con 443 tiền tôi nghĩ là không vẫn thoải mái anh em ạ, vẫn thoải mái cho vị trí của Galaxy Phoenix khi mà họ quét rơi nhưng mà sau đó họ phản ra không được thành công. Nên là âm tiền trong tình huống vừa rồi tôi nghĩ là thành công. Ở dưới có lọc nữa. Và con lọc sẽ xuất hiện sau 13 giây nữa thôi. Với việc có lợi thế từ trụ sức cấp đường trên thì Geltek System sẽ không phải lo lắng với việc phải đi đẩy đường trên nữa, bởi vì đã có một đường lính siêu cấp trên đấy và khiến cho giai đoạn đẩy đường của Geltek System sẽ khá là đơn giản và họ chỉ tập trung vào con lót thôi. Liệu Geltek System có thể tận dụng con lót để có thể lấy cho mình thêm những trụ siêu cấp nữa hoặc là có thể kết thúc được luôn trận đấu hay không? Ta sẽ chờ xem sau 7 giây nữa nó sẽ ra. 26 second phạt là những gì mà chúng ta có thể vừa thấy từ vị trí bên phía của chị Phà. Giờ thì sao đây? Chúng ta cùng xem nào. Lema bắt đầu di chuyển rồi. Phà cũng là có mặt ở đường dưới. Các thành viên của các team họ đang tập trung ở khu vực đường trên. Họ liệu có băng vào không? Kéo check map từ vị trí của Echo. Nhưng có lẽ là dùng để kéo rồi, một tình huống thả chiêu từ vị trí của chị Linh, nhưng chỉ check được sai thôi. Bây giờ thì sau quay bên phía của các team tràn ra hàng lock này để có thể áp những con lock này. Tokyo có các công chuẩn, Tokyo sẽ bọn lock rất nhanh, không thể ra được từ vị trí của Galaxy Phoenix khi mà tốc độ unlock nhanh quá rồi thì phải bỏ lock tới từ vị trí của phía team Galaxy Phoenix. Sẽ là làm gì từ vị trí của các cô nàng từ khu vực vị trí của Galaxy Phoenix đây, choáng được vào vị trí của đó kia cô bị cỡ máu khá nhiều nhưng không làm gì được cả. Khi mà vị trí của Winnie đã phải lên được trên để có thể phòng thủ lính được cường hóa ở trên kia rồi. Bị lùa một cách rất đơn giản, một pha gọi là cưa gì ra thôi. Bên phía của Galaxy Phoenix phải bỏ chạy, mặc dù chả tốn chiêu nào, mà khi không tốn chiêu gì thì unlock là một chuyện rất đơn giản và với rất chuẩn.
cực kỳ lớn của Tokyo thì tôi nghĩ là khó rồi. Bây giờ con Lock đang đi một đường trên rồi sẽ là thì 8-2-2 và gần full đồ rồi không làm sao. Rồi nhưng có là viên mệnh phương mệnh động hưởng vị trí cô tốc biến để có thể chạy đi nhưng cho mình áp chế vào vị trí của đó là vị trí của chị Lema nhưng đã phải nằm xuống rồi. Đang hóa được sử dụng vị trí của Libon tốc biến lên trời cho vị trí của chị trong di quẻ. Có lẽ chỉ sau vị trí của Linh là phải nằm xuống nhưng không. Linh chưa nằm xuống Tokyo là kiểu quay hạ của vị trí của đó là Sophia rồi. Đang từ cái đồng lên phá được sử dụng vị trí của đó là Winnie thì không phá cũng được chơi đi từ bên phía của Geltek phải một tỷ và mất vị trí của Sophia thì bây giờ thủ chức năng mình sẽ như thế nào đây? Chắc chắn là niềm tin sẽ nằm trên tay của Winnie nhưng mới mất chiêu quyền đó là cái đồng công phá đang phải chạy về với quyền ngoại được sử dụng nhưng không có chất gai cả tại vị trí của chị Linh đang có một tanh cơ Linh có tanh được không đây nhưng sát thương của đó là Tokyo đã khá nhiều Linh đã yếu Linh sẽ phải lui về kiểu quậy băng vào vì kể cả có được sử dụng không có thể là có đã chém được rất nhiều tại công phá được sử dụng vị trí của chị Pha đang bị làm chậm Pha đang có chạy được rồi Libon đang bị kẹt lại Libon có phải đập xuống không bây giờ Libon đang bị bắn nhưng mà khả năng hồi phục là không có nhưng bao các tàn phá được sử dụng làm cho nó khá nhiều Libon vẫn đang chống chip Libon không chống chip được nữa mặt thuộc về vị trí của Linh được giữa phân thủ được và bạn toàn tranh tôi nghĩ là họ hài lòng với những gì mà họ làm được còn lại có thể vì tôi nghĩ là họ hơi lỗ một chút bỏ lại hơi nhiều thứ họ bỏ lại nhưng mà nó không lấy được thêm một chút nào nữa cả. Geltek Sabotem giao tranh khá là vội khi mà vị trí của Guezo lên bảng rất sớm trước khi con lót có thể lao vào được trước khi con lót có thể tiến lên với đàn lý dục với đàn lính đã được cường hóa để lên trụ thì cô nàng đã lên bảng điểm số rồi từ đó thì việc giao tranh của Galaxy Phoenix có vẻ sẽ đơn giản hơn khi mà Guezo không còn nước cùng với cái chiêu cuối áp chế của mình không có thì đương nhiên các cô nàng Galaxy Phoenix có thể thoải mái giao tranh hơn rất nhiều vương quyền hủy diệt trói chân được một người và tiếp tục là đóng băng đến từ Guezo thôi nhưng mà mà Killway của mình double kill một tình huống giao tranh 3 đột 1 rất là lỗ đến từ Galaxy Phoenix và lại là một giao tranh chiến thắng nữa cho Geltek Sabotem họ sẽ có thể kết thúc trận đấu này luôn khi mà chỉ còn lại Sophia và Pha thôi. Vâng, đã đánh trụ rồi, vâng, trừng phạt là tốt Pha để có thể ngăn chặn khả năng tấn công trụ đến từ Geltek Sabotem. Vâng, và Sophia lên bảng điểm số rồi, Pha thì còn rất ít máu, bắn rất là đau từ vị trí Tokyo và thôi trận đấu này coi như là kết thúc khi mà Linh đã ra rồi. Linh làm gì được không? Linh vương quyền hủy diệt Linh và không làm gì được nữa cả và chiến thắng thứ hai dành cho Geltek Sabotem. Vâng, và những pha giao tranh của đời liên tục lúc thì Geltek Sabotem thắng lúc thì Galaxy Phoenix thắng nhưng mà chiến thắng chung cuộc vẫn dành cho các cô nàng từ đại diện đến từ Nga. Lại là một chiến thắng nữa dành cho các cô gái từ Geltek Sabotem và sẽ lại là match chúng ta xem lại đoạn replay cuối cùng trước khi trận đấu kết thúc này. Linh lao ra, Linh cố gắng nhưng mà chỉ là cố gắng trong vô vọng mà thôi. Trụ độ rất nhanh. We need more of this. We need more of this everywhere. We're going to be throwing over to our studio to break this down for you. I'm sure they've got a lot to say for such an exciting game, but only after these messages. Geltek Cyber Team, they want third place. They want the $50,000. The question is, can Galaxy Phoenix dig deep? They're making too many mistakes, and now they're down 2-0 in this best of 5, which means Geltek is officially on match point, just like that. Hey, welcome back into our studio. Guys, it started off bad already, right? Let's go back to that first minute. Geltek finds the mid laner exposed. They take advantage of it, and from there it snowballs into Geltek's hands. Yeah, Sophia, Lemma, they were slipping in their position and they're trading at the center of the map early on, and it didn't take long for it to be translated to a small early lead. Credits to Galaxy, they were able to recover, and again, which is why personally I preferred their draft over what Geltek went for. When it was going good, you could see it happen, but then Miracle posed the question, is it because Geltek are trying to say with their draft that they're simply better? It's been answered, yes. Yeah, from the Olos to now the Franco,
some of the most unexpected heroes that are not entirely part of the meta are actually made work here by Geltek time and time again. And I agree, the beginning seemed a bit too sloppy for even both of their sides. I was expecting it to be a bit more difficult, especially for Geltek, to pull off this entire idea of a Franco. But even then, you see how they started moving. They were always together, and just by them doing that, it's crazy. I feel like Galaxy Phoenix have always been scrambling around the map. And again, even going into the unique heroes, I mean, 30 unique heroes. They are the second most moving team when it comes to hero selection, which is truly impressive. Again, going back to that first minute, though, let's take a look at it, because this is where things truly started off bad for Galaxy Phoenix. At a time where they needed it to go well, especially given the fact that they had just come off a loss from map number 1. We go back in time to the first minute and take a look. Again, the mid laner getting exposed. I mean, we're just 40 seconds in. Yeah, where was Lemma in that situation? You have to be helping your mid laner clear. I think she overthought it and thought that, hey, maybe the Franco's gonna be going into the gold lane. Nope, and that just left you vulnerable in the center of the map. You lose your mid, you lose your role early. And with, as you mentioned, coming from a loss, knowing that if you lose this, you're gonna be down match point. You need to have a good start, or it's gonna influence the rest of your game. You're gonna be sloppy, you're gonna be taking unnecessary risks. Yeah, honestly, if you try to look at the different angles Lemma might have considered as to why she just went straight to Kyowe, you would kind of understand her, right? Maybe there was a potential early invade 2 from the Franco. Maybe there was a potential that the Franco could go gold, or not entirely in the mid, because that's not where you expect the Franco to really unleash the early game potential. But it's that's why just so much matters when it comes to these early decisions, because as we take a closer look to whatever escalated after that, it was much faster this time around for Geltek Cyber Team. Yeah, and Geltek obviously uses that advantage. They take that momentum and they just apply it to the rest of the round. But you're right though, Rinmar, like it was in fact, of course, Galaxy Phoenix did in fact have some comeback moments. We now go a little bit deeper into round number 2. And we do see that it's relatively even based upon this action, right? I mean, they do start coming back. Galaxy Phoenix is looking a bit more solid, but still not so comfortable at this point. Yeah, this was when it was going good for themselves, and you see the beauty of their lineup. Yeah, I think it is also a moment wherein you get to see how eventually Geltek Cyber Team can be caught off guard, but if you prolong the team fights much to a point where you don't get to burst down anyone from Geltek and they just keep on throwing out their skills, then it becomes a favorable position for them as well, considering the carry also got the late entries. That's right, and even at the very end, Galaxy Phoenix, you can criticize how they defended their base. The pressure from Geltek was tremendous, and as they started pushing into the base, you can notice Geltek clearly was looking incredibly strong. We take a look at that action, Rinmar. Yeah, this was right after they took an unnecessary go or a fight. I believe it was in that upper Lord pit. Ling comes out. You see the idea with the combos, with what they can dish out. And with what I said earlier about mentality, at least Geltek, or excuse me, Galaxy Phoenix, they were still willing to fight. And if you see that when you do it layer per layer together as a team, you find your moment, it looks good. But they just couldn't do that consistently all throughout game number 2. Yeah, it's always Geltek being able to get away. I mean, I don't blame it. It's a Hayabusa. So probably the next best option really was the Franco, which is why they tried to burst her down multiple times in a row, force out the Winter Crown, and in some ways it became a bit favorable for them. But you also have to take into consideration that whatever you do, Liubon is still gonna be there. She's still gonna be in your face. Well, Miracle and Gideon are calling the action, and they're doing a phenomenal job, and we happen to be recording them. Let's see what kind of antics they got into during the commentary. Well, it's dangerous, but they now know that they now know that Kyowe doesn't have her shadows for at least 6 more seconds. They're gonna try and rush this down to Kyowe. Get it up in time, and yes, they do. Kyowe gets the steal. Sophia now in trouble as Liubon is trying to push him out. Ling, unfortunately, at 1 HP, can't sustain through the power of Tokyo, cutting them down with the true damage. Thank God for light wheels. Play is in our DNA. Whenever we let it out, it becomes our superpower. Now imagine an entire city being built to supercharge it. Kadir City, powered by play.
It's always entertaining seeing the commentators explode with energy. Bria actually made a comment about you when we had your hey, it was okay. It was a good moment, right? When you were up there commentating. Because when you're up here, you know, you're all poised, professional, wrapped up, right? And when you're up there, you just explode with this ball of energy. I can't help myself. The games yesterday were very explosive. I think we would all agree to that. At least for today, they have been a bit one-sided though, so I'm really hoping we get a bit more of that same level of explosiveness in the next few games. Sanjike was getting a lot of attention and for good reasons. Game 2 stats. 90% kill participation. That shows how well gelled together Geltek was. They played together as a team. They played around their Franco. They knew that they had 2 carries to work with through the Kimmy, through the carry as well, and they played around each other so well. Yeah, there wasn't even a Sky Piercer in that lineup. Yeah, I think it was just pure team fighting and winning out, and that's what gave them the advantage. Man, Geltek is on fire. Coming into this, quite honestly, I thought Galaxy Phoenix was probably going to be the favorite, but Geltek says otherwise, and they have been looking phenomenal. Hey, we've got the EWC survey on your screen. Scan that QR code and give us feedback on what you think about the broadcast. What do you think about the Esports World Cup as a whole? We would love to hear your feedback because, again, for you all out there, you're the ones that make this worth it. We go back to our stage, and it's now serious business for Galaxy Phoenix. They're down 0-2, and they are forced to come back. Geltek is absolutely on fire. Little mistakes here and there, maybe hero selections going bad for Galaxy Phoenix. They've got a lot to fix, and they've got to fix it quickly. Yeah, I hope they can shut up the haters and just prove, no, they're not better than us. Maybe equal footing, and then eventually get to the point where you can prove that you are better. Because so far, I have not seen the Galaxy Phoenix that wowed us, that gave us that surprise joy of, wow, where did this team come from? For a while now in this tournament. They do have to dig deep and just remember who they are and play together, play great as individuals. Yeah, and they played 2 very different games already. Like 2 different lineups, 2 different approaches, but none of them worked just yet. So we really are looking for that same GXP that we saw in the first 2 days. Sophia got isolated. She got punished. Again, we go back to the main storyline, and it was the fearless Queen of Fa. Is she starting to finally feel fear? Is she able to bring this team back up? Her stats were incredible. Arguably, she was better than Kyoe in the statistics category. It's not all on her, of course. It is a team effort, and I understand that. But if we're looking at Fa to turn things around, what does she need to do? Well, has to start telling her team, I think it's time for me to take over here. She should be the star. Yeah, she should be the star. And it's this weird, awkward spot for them where it's like, allow Fa to be the star while at the same time telling each other, can we not go too far away from each other? Yeah. Can we time ourselves a little bit better so that, okay, if one of us decide to go and make that play, there's a lot of us that can get together and just answer it right away. Yeah, because Geltek's the perfect example of them just being together. Yeah. Right? They're always moving as a group, and we saw that multiple times, even on a Franco lineup that they did field out earlier on. So I agree, Fa might want to take charge this time heading into this draft. We had broken walls, flying cloud. Now we're going to get some dangerous grass. Now, based upon that map pick, how do we think about Geltek closing us out 3-0? Or could this play into the role of Galaxy Phoenix? Ooh, if it's dangerous grass and Geltek that we're talking about, I might as well think that this will also be one of their more favorable maps if we were just to talk about their sheer rotations and abilities to move around the map and just catch Galaxy Phoenix by surprise, because they've been doing that very dominantly in the previous 2 games, and now I'm just wondering if they will just allow the possibility of another assassin type of comp to come through for Geltek. I have one very simple suggestion for GXP. You're going up against a team that are playing around each other too well. They stick together a lot. I know Gord is great, but can you please pick up a Lilia?
Or even consider, hey, if you want to go for something greedy and you play for a little bit later in the game, maybe pick up a Sicilian. Okay, that's like my bias for the pick alone. But come on, Aulilia, please. Okay. Ok, tôi được chọn vào con bài YV đến từ vị trí của Geltek trong một team rồi. Chúng ta sẽ hy vọng rằng là bên thực ra là cấm đi con bài Valentina kèm theo hai con Rammer có công ty khá mạnh như thế kia. Thì tôi thấy là một cái lựa chọn không quá hợp lý bên Galaxy Nick. Nhưng mà có vẻ là các chị không muốn trong backer bên phía của this team nên là có sẽ khá là khó đến từ của cái Galaxy Nick. Ok, giờ thì thì chúng ta sẽ đến với hai đợt đầu tiên phía của Geltek sang một team với Galaxy Nick. Ở bên phía của Geltek sang team lựa chọn con bài YV rồi. Sẽ cần một cái tướng tăng tầm xa còn bài Harris và Khalid đến từ Galaxy Nick rồi. Alo sếp ơi, nghe em nói không sếp? Harris thì đánh giá là một con bài và tình huống con giải đấu lần này và kèm theo Khalid thì cũng không hoàn toàn mạnh. Người ta hiện tại các bài tình huống nữa thôi. Như đấy YV thì tướng nào cũng tưởng khá là ok về phía rất sang một team. Người ta hiện tại thì ta sẽ xem xét rằng là bên phía của nếu như trong trận đấu lần này rất sang một team chỉ cần pick những chất tướng meta rồi slot đầu thì là đã pick slot đầu về phía Galaxy Nick rồi. Còn lên trong 12 lốt tướng tanker khá cứng kèm theo là Esmeralda và tướng đi đường nghiệm rất cứng nên Geltek sang một team rồi. Sếp ơi, nghe thấy em nói không sếp ơi? Khó khăn về phía các thành viên của Galaxy Nick đấy, khi mà họ đang có lực thương phép và khá nhiều nhưng mà chưa phản đấm trên tay sẽ là khó nha. Burst damage, you have the Khalid already. It's constant damage. You can dish out slow. Alo sếp ơi. With true damage, it's constant anh Trường ơi. damage that makes fighting around your own anh Trường ơi. GXP even more dangerous than pick up a CC. I think matchups we see in the EXP lane are already slightly chọn vào con bài CC đến từ Galaxy Nick rồi. But I feel like it's still gonna be tough either way. There's just Anh Trường ơi, anh Trường ơi, anh Trường ơi. Anh đây thấy rồi. Nãy không để tai nghe. Vâng lời rồi. Thế thì chịu anh rồi, ok. Trở lại vấn đề chính thì chúng ta đang đến với lượt cấm của bên phía team Galaxy Phoenix. Giờ thì họ có lẽ sẽ cấm vào những chất tướng xạ thủ, chắc chắn rồi. Đầu tiên đó còn Crop, chất tướng có khả năng bắn trong giao tranh tổng là khá mạnh. Còn từ bên phía của Geltek sang team thì tôi nghĩ là họ sẽ cấm một chất tướng đường giữa nhé, có ở đường giữa. Bởi vì ở đi rừng hiện tại thì tôi hiện tại giải nữ đang có một meta khá lạ nha. Vâng. Giải nữ hiện tại đang có meta thì được con Linh khá nhiều và tại sao lại cấm một giữa là một đúng rồi và thiếu một chiếc tướng đi rừng của bên phía của Galaxy Nick nữa thì anh nghĩ là nếu như Geltek sang một team muốn có một cái lựa chọn hợp lý thì anh nghĩ là vẫn nên cấm thêm vào một vị trí đường rừng vào các thành viên bên phía của Galaxy Nick. Giờ thì hoặc là họ có thể bắt chẹp đường mid luôn để tạo chơi cho YV được, không vấn đề gì cả. Bây giờ thì sao đây? Đấy là còn Hayabusa đã bị cấm đi vị trí của Galaxy Phoenix thì họ rất sợ con Hayabusa đã làm một quả phải gọi là và thoát vào đằng sau khá nguy hiểm. Giờ thì con Hayabusa này đã bị cấm đi rồi. Phía của Geltek sang team sẽ cấm có gì đây? Liệu có cũng đắc trả bằng quét Linh luôn không? Linh rồi. Rồi, chị Linh trận này không được chơi à? Nó chỉ là dốc thôi nhá. Nó chỉ là dốc. Đấy. Ok, ai đâu. Nhưng mà anh nghĩ là về việc rằng là
cấm Hayabusa về sợ để từ kiểu Galaxy Phoenix thì anh nghĩ là đấy là một vấn đề kỹ năng khá lớn của cái Galaxy Phoenix đấy. Hayabusa trong mấy tay giận không mạnh, nhưng mà việc cấm đi nó thể hiện rằng là việc các chị bên phía Galaxy Phoenix không sẵn sàng cho việc là đối đầu với một con sát thủ có khả năng băng càn vào tuyến sau khá tốt như con Hayabusa, nhưng mà nó vẫn là một chân tướng bên trong người ta hiện tại là khá yếu, mà chỉ cần ăn những cái khống chế cứng đến từ các vị tướng có tanker thôi là sẵn sàng là nòng ngửa trước đội hình ngay. Căn bản là trận trước thì Geltek Cyber Team chơi con chị Killway chơi con anh sao ổn quá, thực ra là cái phía của Civic sợ nên là thôi, và đó là Layla Lilia đó là cầm vào tới vị trí của Galaxy Phoenix. Còn Geltek Cyber Team Pickle Ranger chất tướng xạ thủ một chất tướng xạ thủ rất mạnh ở đoạn đầu game. Còn Geltek sẽ con gì đây, đó là lần đầu tiên được xuất hiện leo bò. Yeah, tôi sẽ lấy con người trở về lối đi xưa tôi cười cửa, để nghĩ tôi không thể cười nữa vậy thôi. Ok, bên phía của Chelsea Phoenix vẫn chưa lộ dừng nha, còn việc lựa chọn là Leomore là khá hợp lý, bởi vì khi mà đặt ra cái đại đạo danh vọng chất lượng trung bình nhá, kiểu đặt ra một cái đại lộ danh vọng của con Hilo và kèm theo cái khi mà gọi ngựa của Leomore đi thì sẽ tạo ra một cái thế băng cản khá tốt đến từ vị trí các thành viên phía Geltek Cyber Team. Mà bên phía của Suyo rồi sẽ là Suyo thì bị dừng ngã ở đâu gấp đôi ở đấy rồi. Trận này mà Galaxy Phoenix giành chiến thắng nhá, em sẽ nghĩ rằng chúng ta sẽ có 3-2, bởi vì nếu mà Galaxy Phoenix kiểu là kịch bản tại MWE Mekong Qualifier theo thấy khi mà TC của Việt Nam thua 2-0 phát nó thành 2 và chung kết lại là 4-0 đấy, thế rồi. Tôi nghĩ em dự đoán kịch bản là như thế, với chung kết là giữa đội nào anh chờ coi, em không cầm kịp nhỉ. Giveaway á? Là chung kết đi, trận chung kết đi. Chung kết là giữa The Vitality với lại NAVI Philippines. Tức là vào lúc Genji cút rồi. Và sẽ đánh vào lúc cút từ vòng bảng rồi. Ui, các chị đều cùng đùa. À đâu, đúng rồi, Genji cút từ vòng bảng. Cút cùng ngày với Chicken Smile. Hơi tiếc nhỉ. Thôi, và cái này là một vấn đề khác nữa, đó là bên phía của gì nhỉ? Nó nay là biết tổ chức một cái giveaway dành cho tất cả anh em viewer. Ok, em rõ rồi. Đấy. Ok, rõ thông tin rồi. Ok, còn đây một tình huống mà tiếp tục là cấp dừng từ vị trí của Lema nha. Trận trước cũng là trận trước cũng thế. Trận này không biết như nào, tình huống mà bắt đầu với chiều thông tin que, nhưng Lema đang chạy có chưa ai được sử dụng, nhưng Lema đã khai yếu, Lema bị làm chậm, Lema phải dùng tốc tiến để có thể lùi về, mất một phèo khá quan trọng từ vị trí bên phía của team Galaxy Phoenix. Nhưng mà sao trận này Lilia lại cầm tốc thành nhở anh ơi? Chắc là không đổi spell anh không biết nữa. Với Lilia thì cầm tốc thành không phải là một cái lựa chọn ok cho lắm. Kiểu nếu như mà chị Linh chị cầm con City với tốc thành thì cũng ok hợp lý đi, nhưng mà Lilia thì có vẻ như là nên cầm thanh tẩy ở trận này hơn. Bởi trận này bên phía của các thành viên trong team có tiếng khá dày và sẽ là khá khó cho các thành viên lên nếu mà muốn có dư độ đốc thái đi lên trên giữa hoặc đến trên, có thể là tranh những pha tranh nhiều người. Vâng, đang tập trung khá đông khu từ dưới này. Killway thì đã đến đây rồi, tính một nhịp là choáng nhưng vẫn kịp lướt về. Lema lao tới, bắt đầu xoáy ra một nhịp nữa, nhưng có một tình huống dùng trừng phạt tại vị trí của Killway và Lema đã phải lùi về. Vâng, bây giờ đã mất trừng phạt rồi và con vua còn 15 giây nữa. Thì trong khoảng thời gian nó bên phía của các tập team sẽ làm gì đây? Map này mắc cỏ anh em ơi. Map này xem đội nào vấp cỏ. Tôi rất mong map này vấp cỏ. Nhưng hơi tiếc là Pittsburgh lại vấp ở map cỏ. Tiếp thế map cỏ toàn vấp thôi. Chúng ta vẫn phải xem là rất là team trận này có vấp cỏ hay không, rất khó đấy. Nhưng mà chúng ta sẽ là Killway sẽ quay lại con thằn lằn để lấy cái cánh sức cuối, con rực cuối của mình trước khi ăn con rùa. Và rùa đã ra rồi, nhưng mà pha đã có đủ lượng level để có thể ăn con rùa này. Còn ngược lại ao cấp trừng phạt nhá. Killway thì ao cấp trừng phạt nha. Nó sẽ là cấp rùa là khó nên chỉ các thành viên của một team. Rùa sao tôi nhiều quá, lấy được mạng Hugo. Hugo đã nguy hiểm rồi, có
lẽ là sẽ làm lại thôi. Linh ăn được cái rồi Linh làm rồi. First Love tình phía Tennessee Phoenix. Nó tính nổ ra và Linh em phải làm lại bởi vì em quá. Người ta tập rồi. Còn cơ là quá đấy. Kill quay yếu. Người chơi đi được giữa và kill quay yếu. Nó còn cầm lại qua pha tranh vừa rồi. Biến Và lên. một cũng không pha chỉ pha hạ gục luôn là tranh hỗn loạn vừa rồi. Và 2 đổi 2. Chính xác hơn là chắc là 3 đổi 2 nhưng vừa rồi khi mà lấy được rất nhiều thứ và con rùa Geltek 2 mạng, 3 mạng con rùa. Bên phía kia thì bên phía có thể tập team 2 mạng nhưng từ dưới thì Winnie đã ăn cho mình rất nhiều vàng từ trụ nên là cũng lợi chỉ một lượng tiền rất lớn. Bây giờ thì sao đây? Từ dưới này hơi lag một tí rồi vị trí quay trở có đây phát tấn công được bật lên rồi. Tokyo đang hết mana và gọi được bật lên để tạo tốc chạy của vị trí Winnie đi. Đồng thời cũng ngăn chặn vị trí Lema muốn mang vào. Với như vậy là lùi về được rồi. Sẽ là khó khăn là một team khi mà họ có lực mạng tốt hơn về giai đoạn đầu game nhưng lại không có lượng tài nguyên về giai đoạn đầu game chắc là chỉ Phoenix và Lema vẫn tiếp tục là liên tục giai đoạn khả năng mà phá rừng rất khéo của mình. Và bên phía Galaxy Phoenix họ đánh khá khéo nha, họ cầm họ cũng chỉ cần bàng hoàng Lema luôn. Lema liên tục là gọi là bắt vào lao ra và cản phá đợt rừng thì của Geltek Team sẽ là khó để các thành viên của Geltek Team muốn bắt kịp ở đây. Khi mà hiện tại thì pha chỉ vẫn đang tranh hơn level trước giveaway và sẽ là khá khó cho bên giveaway muốn nếu như muốn tranh cướp đợt xuống sắp tới mà không có sự giúp đỡ của team. Anh trời ơi, Mick em đánh giá nó hơi lag một tí nha. Còn pha vừa rồi pha bây giờ thì sẽ là cướp, sẽ là lấy cho mình đó là con cua tiền từ vị trí của Tokyo. Trong khi đó đường trên kia đang là muốn ăn cho mình con rùa lần này. Cấp độ thì Killway đang thua một tí. Linh ở đây, Linh lao ra, Linh mất vị trí của Killway, câu báo là rất nhiều, nhảy lên một nhịp, có gọi ngựa từ vị trí của Killway, bây giờ thì có trên NAVI nhưng chỉ để chạy mà thôi. Lần này thì con ngựa này đang chỉ để vẩy cho thôi. Trước đó thì Lema có băng ra, có được dọc một phát lên từ vị trí của Echo, bắt đầu lao vào vị trí của Linh. Linh đang cấu tỉa hơi yếu móng một chút, còn thuộc về vị trí của đó là Pa rồi. Leon ở đây, Leon muốn dồn vào, Linh vẫn có thể chạy được với yo-yo của mình. Bây giờ vẫn tiếp tục chạy và không còn nội năng nữa, tiếp tục cấu tỉa vị trí của Son Quẻ, bắn tên vị trí của thủ thần nhưng không tới, vẫn sống được từ vị trí của chị Linh. Chị Linh trận này lả lướt nhá, lả lướt thì con Linh của chị như con Linh không phải cái đó. Thôi nào, không va là chúng ta va tầm đâu khoảng 2 năm rồi nhưng mà thôi bỏ qua vấn đề đấy và tôi thấy rằng là bên phía rất là một team họ đang có lợi thế tốt hơn về trụ. Tài nguyên của họ đang thua thiệt và người dân thị trường cũng hoàn toàn là thấp thế, mà bên phía rất là một team họ vẫn duy trì được lượng tài nguyên và đẩy được và ép thế trận khá tốt trước Galaxy Phoenix. Ôi Sophia yếu nha, Sophia cần phải cẩn thận trong lần này. Tokyo vẫn đang gọi là tiếp tục là những nhịp cấu rỉa của mình. Ở vị trí Killway thì bây giờ thì Winnie đẩy một lực lính rất cao, một lực dưới pha bị choáng bởi đó là Quyeko, bắt đầu là vào tấn công phá được sử dụng nhưng không trói chân được cả vụ và phát tấn công được bật lên rồi, có được để khép cắp nhưng cắp phía được sử dụng vị trí của Winnie. Vừa nó bảo rất nhiều để chống chịu. Bây giờ thì có phản công hay không từ vị trí bên phía của team Geltek team đây. Đi bóng bắt đầu băng ra, băng các tập phá được sử dụng bên khu lên nan. Mình lấy một đường trụ là khá lớn, vẫn đang cố muốn chạy về. Killway có gọi ngựa, Killway đang muốn đi về là bên được sử dụng vị trí của Killway nhưng Killway có phải làm xuống không? Có ba cờ dựng ra, Quyeko có trụ đó khu vực cờ đường dưới. Vâng, lo tranh nó không ai nằm xuống một cái đâu, cái trụ cơ, khá là ảo trong bên phía của hai đội. Rồi chỉ có một cái đề khá chị Winnie nha, có cái mặt đầu tiên rồi vàng cái tình lệch khá tốt và chúng ta chị Linh cũng đồng thời muốn lấy tiên này sớm. Tình nguyện của chúng ta team họ để không kịp trong trận đầu tiên với bây giờ còn Galaxy Phoenix sẽ là đường trên. Bây giờ thì sẽ là tình huống mà Tokyo sẽ bây giờ sẽ cần phải gọi là từ sẽ cần phải Tokyo bây giờ bên phía Geltek team đang hơi khó bắt đánh khi mà Ranger cần phải bắn sớm, trận này không được bắn sớm rồi nên là sẽ hơi khó một chút. Trong khi đó thì đây một tình huống muốn bắt bào hơi lỗi từ vị trí của chị Linh rồi. Chị ơi, chị mắc cỏ rồi, Sophia đã cuốn chạy với tóc bạch của mình, có thể đến không đây vô cùng khá được sử dụng lên rồi nhưng quay chi đuổi theo, Sophia phải đập lại double kill với Killway. Mặt này mắc cỏ rồi anh em ơi. Worth it at all. There's no way for them to get to tier 2.
Mặt ra là anh thấy đánh giá sơ bộ thì con City là một chất lượng có thể khá tốt, nhưng mà anh không quá cao. Nếu như mình bắt cả mà những pha tranh nhiều người thì sẽ là khá khó. Tôi từng khá nhiều vào Lema nhưng mà ăn cát kịp rồi, và có lẽ là bên phía của các thành viên Geltek Cyber Team họ vẫn đang có lợi thế khá tốt hơn về đoạn đầu game, tầm dần giữa game rồi, và bắt đầu tốt vào chiều 8 và chúng ta sẽ bắt đầu sắp tới thôi sẽ đến cái lót và sẽ là những cái pha đấu chuẩn bị thôi. Mà kiểu thấy như vậy là đến giữa sốc biến và hai thành viên nhưng mà không ai phát hiện được chị Sojique cả, chị bật vào cửa chăng thì Linh đã bị dồn được quá nhiều sát thương, và có lẽ thằng số như lần này thôi cô ăn được bạn của chị Linh rồi, và có vẻ là Sophia có ui Sophia không chạy được cho vẫn truy đuổi của bên phía chị kia ui. Và trong tay của chị và cổ tay hai của chị Linh đang bắt đầu kéo hy vọng của người Tây Phoenix xuống. Ta vừa qua rất khó chịu với team Limon. Trận này chị Limon bắt đầu thể hiện sức mạnh của mình rồi, pha phải lướt về. Ôi chị ơi, sao chị vừa thấy anh vừa thấy lên cái mắt kiếm trong cái tình thế mà cả team đều không có lợi thế, thế là khó đây. Nó đang có bên phía tôi thấy được rằng là bên phía của Galactic Phoenix họ đang gọi là chỉ ăn được 2 mạng thôi, hai mạng là một đấy không có quá nhiều thì này rất là team. Thế là việc này đến hiện thì bên phía của Galactic Phoenix họ không tạo ra cái biến động gì cho một team cả, một team có thể sẽ chiến thắng trận đấu này và hoàn thành 3-0 trước một đại diện đến từ Campuchia. Niềm tự hào đến từ Campuchia có lẽ sẽ thực hiện tại đây khi họ cố như thế rồi, có rất cố rồi, và lượt lính đã bắt đầu dần càng đi, có lẽ sẽ mất lính này từ cả thôi. Ui nắm ra đẹp đến nhiều nha, chị Linh rất Linh vẫn phải bằng thường muốn chạy về không được rồi Linh. Có rồi anh em ơi, chúng ta có lẽ trận đấu này sẽ kết thúc thành rồi, cần gì lót nữa, kết thúc rồi, có tụi mình đó là tôi đang về vị trí của Sophia để có thể lùi về. Lính đường dưới với lính đường giữa và lính đường trên đang băng vào, có một cấu tỉa nếu hơi khó có thể tấn công được tuần ra từ vị trí của Winnie, bắt đầu lướt công đường, quyết định là vé lóc rồi, tình người rồi anh em ơi, tình người rồi anh Trường ơi, chưa tình người rồi. Đi về ăn lót để có ra được sống vào phía các thành viên của Galactic Phoenix rồi. Vâng. Từ em đang nhớ là chúng ta cũng từng nói như thế này ở một trận Trung Quốc xong cuối cùng là lật kèo anh ạ. Anh Trường ơi. Sao? Anh còn nhớ mình cũng bảo là qua lót xong rồi tình người ấy là tình người rồi như giải Trung Quốc ấy, xong thì cuối cùng mình lật kèo. Anh nhớ nhớ nhiều lắm rồi. Chúng ta trận này em nghĩ là hơi khó để lật khi vào gác tận 7 các tiền trận này thì hơi khó rồi. Trận này chỉ có Geltek Cyber Team vứt bỏ thôi. Trận này Geltek Cyber Team con lót này xuất hiện ngay đứng giữa, và thế là con lót quyết định đấu này hay chăng khi mà các năm thành viên phía Galactic họ đã sẵn sàng để đón con lót, và sẽ là có rất nhiều team có động thái muốn lao vào rồi, và có những sự động thái đầu tiên được chính Sophia và pha bắn mũi tên ra và lao lên là đeo vào thấu Lema và cầm lại tiếp tục Linh thôi, đánh nhà cho anh, đánh nhà là đẹp, đánh nhà liên tục là pha mạng các thành viên pha mạng lấy ra được một mạng triple kill có Mania nhưng đó vâng, đó là 3-0 dành cho Geltek Cyber Team. Gọi là chúng ta cũng gọi là đơn giản dễ hiểu khi mà với một trận đấu mà đơn vị chị Linh vứt cỏ ở một pha ở đường giữa nhiều cỏ quá, chị mất một phát luôn, và chị mất xong cả team chơi luôn, chơi phát sẵn ra sân bay với hạ tư của mình, nhưng thôi không sao, ta có thể thấy là đã rất cố gắng rồi. Chiến thắng dành cho vị trí của Geltek Cyber Team và trận tranh 3 lần này.
Trong trận đấu và chúng ta sẽ anh Trường có nói gì không? Em xin cảm ơn nghỉ trước, em đi tắm xong em còn điệt cơm nữa, hiện tại cũng hết pin rồi. Đấy. Chúng ta sẽ nghỉ ngơi trong vài phút đến với highlight, và có lẽ là chúng ta sẽ được nghỉ khá dài trước khi đến với trận đấu tiếp theo, cặp trận đấu giữa Team Vitality và Philippines. I gotta give it to GXP. There were moments in this game that they were looking for something, but you can tell that once the gas ran out, they were just running on fumes. It just wasn't enough, but so happy for how this all played out. We're gonna be throwing it over to the stage with an interview with the help of Cheryl. Take it away. Oh, this is not the championship, even though this is not the championship win itself. This is such a win for the EECA region. You guys have definitely put EECA on the map here with this win. You guys are leaving France here on a win. What a spectacular day for you guys still. So what does it mean for you guys, to win this and, put EECA in top 3? I think we can say the same. It's a big victory for EC and for our team. It's best results above all of years from NAVI to our region. We are so very proud of you, and we believe everybody who is watching at home are very proud of you ladies as well. Now, it has been quite a journey, so can you share with us what have you and the girls from Geltek Cyber Team learned from this experience here at MWI? In my opinion, the best experience what we have at this tournament is the practice of our teams from our regions like Philippines, and it's the best way to be stronger. Now that you guys have secured this win, and leaving France on a high, is there anything you would like to say to all of your supporters back home who are cheering on you guys? Of course, I want to say thank you for all of us who supporting Geltek Cyber Team. It's so important to us, and thank you for my parents, my friends, and to Marbon. And I would like to say it's on Russian because it's very important to our region. Спасибо всем, кто поддерживал нас на пути в этом турнире. Мы на самом деле очень довольны результатом. Всем спасибо еще раз. Нам была очень важна ваша поддержка. Очень надеемся, что в следующем году мы вернемся намного сильнее. Отдельный привет моим родителям, Ане и Марбону. Congratulations on that win still. Remember the name, it is Geltek Cyber Team completing their journey here at MWI with a podium finish. Nevertheless, back to you guys at the studio. Geltek Cyber Team came into the tournament with a mission. It was to gain the championship. Yes, they might have fell short, but they end up accomplishing some incredible feats. We're talking third place, walking away with $50,000, a tremendous amount of pride also for their region. Geltek Cyber Team, congratulations for your podium finish. For the fourth place of Galaxy Phoenix, you should also celebrate your accomplishments. Making it to top 4 is a tremendous accomplishment in its own right. And walk away with your head held high and be proud of what you've managed to do in the 2026 MWI competition. You ladies are some of the best in the world, and you need to understand that. Please walk away with your head held high. Hey, big accomplishments from Geltek Cyber Team, though. A 3-0 victory is tremendous. We talked about what it meant to not only podium, but also earn that additional $20,000, not only for the players, but also for the org themselves.
Yeah, Geltek Cyber Team and especially KOA after her performance, star-making performance in FWI 2024, missing out in 2025, coming back here with a team of, at this point, rookies for an international competition, solidifying the fact that the top 3 regions for women's MLBB after MWI this year are EECA, Indonesia and the Philippines, and of course we're gonna figure out like where they are gonna be placing after the grand finals. It's a massive achievement and what a journey for them. And they did shout out these particular regions too, because they believe that it's been one of their best experiences here in MWI, if not the best. The fact that they were able to also experience how it's like to play against different regions, the more stronger regions that they would consider for themselves as well. And it's unbelievable because Renmar did point out that this is Kyoei's return, but it's also her return alongside a bunch of rookies, and they did not play as if they were rookies nor newcomers to the professional scene at all. Not at all. Kyoei was a tremendous talking point throughout our entire tournament. Now, again, to celebrate Galaxy Phoenix, I know I had to do the thing. I had to put the pressure on Fa, right? But that's just, hey, look, I want to express that as commentator talk. Fa has been a tremendous competitor in this MWI competition. And I understand they lose 3-0. But we have to celebrate Ling, Fa, Sophia, Lima winning for their tremendous accomplishments throughout the bracket. Yeah, for Cyber Phoenix, I think a lot of the results that they got after the initial wins came from a lot of respect from their opponents. They saw what their Belleric Guinevere could do, what it means to take away the comforts of Lima and Sophia, give them a lot of difficulty so that in turn Fa would have a difficult time. Every result that we saw, every loss that we saw from Geltek, from Galaxy Phoenix, came from the fact that teams needed to deal with them and they were relentless in doing so because of how skilled they are. I am excited to see where this team will go moving forward and how they'll grow from this experience. And I know for a fact that they will go the distance because they've been through no joke. They've been through probably one of the hardest paths to MWI 2026 or even building up their career in general, because I believe they've also been one of the only teams we have here in MWI to play in even their region's main leagues alongside their male counterparts in the league. So they have a lot of experience. They've been through a lot of heartbreak, but at the same time, I think this feat, this achievement that they've been able to secure is something that they should just use as motivation to keep pushing forward, because they do have the potential. And looking at the stats briefly, Geltek, they controlled this map number 3 very well from start to finish. Reminiscent of the first 2 maps that they played nearly flawlessly. There were brief moments of Galaxy Phoenix coming back and striking while the iron was hot, but it was Geltek consistently taking back control to earn not only this map number 3, but also the best of 5 series as a whole, winning 3-0. Again, we celebrate the accomplishments of all of these ladies, these competitors who have done such a tremendous job over the course of 5 days of competition. Now, as we bring it back, let's discuss that map number 3 and what ended up unfolding, right? Because you look at the stats, obviously, Geltek, they pretty much dominated the map number 3, but there has to be some positive notes from Galaxy Phoenix. In terms of the positive notes, sure. Let's adjustments. See. The adjustments. The fact that they were still willing to find angles, even though majority of the lineup that they were up against would make it near impossible to do so. They didn't shy away from that. They were, as their fearless queen was, fearless in finding those opportunities, and I can give a lot of respect for that for GXP. We look at Tokyo and Bree, her stats are looking stacked. Yep, that was a statement from a Granger in game number 3, because Granger, again, not part of the more common gold lane picks, but in that scenario, I feel like it was such a perfect pick. Because you see how, yes, there were adjustments from Galaxy Phoenix. They did pick up the Lilia, finally, you said thank you, and they had decent amounts of damage, but at the same time, that forced them to play close range. That forced them to be a bit more up close toward their opponents, which I think the Granger greatly took advantage of, because he had to play from a distance. There was no one else trying to hunt her down, and Tokyo, in that game, probably one of the biggest problems, aside from the fact that both the Hylos and the Leomord were just running through this lineup of GXP.
who is Tokyo as a player? Because obviously we talk a lot about Kyoei. Liebun also gets a lot of attention, Sanjike. But Tokyo as one of the competitors, one of the great competitors, podium now, third place. Who is she to MWI? Well, she is someone that shows that even if there is an impossible task in front of you, you can make it work. And if there is a easy task in front of you, then she makes it look easy. There was an iconic play that she pulled off in Stream B wherein the team accidentally sent her alone with a teleport amidst 5 members of their opponents. That's insane. And she got away with it, and she got to turn it around with the rest of her team. That's actually incredible. Hey, sometimes staying alive is the best play. Speaking of plays, let's take a look at a couple of them from that game number 3. This is where we start, Bree. 7 minutes and 50 seconds. Yep, right here, clearly map control is already pretty much favoring GCT, but there has been an attempt. There has been an attempt whatsoever from Galaxy Phoenix to still push forward, but the punish, the Kyoei entry from behind, I believe, is going to be the highlight of this play. Just simply because of how they have such reliable chase, heroes to just go in from the back lines. It's been tough to push forward for GXP. Yeah, and I can credit GXP's tenacity. For 8 minutes, they kept it close. They got the trade in terms of towers. They could not get as much objectives compared to GCT, but you could see that it had to take a unique angle of approach from Geltek, a slow-moving chess match of finding the right angle, then eventually finding it. It wasn't that easy for Geltek to land this win because Galaxy Phoenix, they were showing that they can still fight. Yep, slowly but surely, but it's unfortunate that we only have a best of 5 because I do feel like GXP were warming up. Like they were slowly getting there. They were trying to address what had to be addressed. We saw it even in the draft. Bit by bit, but it was not enough, and it's unfortunate because they had such a strong start, they had such a great introduction to this tournament, but it had to end this way, which I guess is a really good learning experience in such a way that they really find and see firsthand what needs to be improved in their lineup. Yeah, I think tenacity is a great word for what obviously Galaxy Phoenix was able to bring to this tournament, continually retaliating to what their opponents were throwing at them. This series might have went 3-0. Make no mistake about it, Galaxy Phoenix is still one of the best competitors in the world when it comes to our lady competitors. Now, of course, there was a second moment throughout that game. We now go towards the tail end of things, and this is when it becomes a reality for Geltek Cyber Team. Wow, we can finally do this. We can actually 3-0 this series and podium at the MWI in 2026. The massive win that they got, finding that angle earlier in the previous play, led to this. This was business as usual already. Tokyo was safe in the back line. The members of Galaxy Phoenix needed to throw bodies to increase their chances. They could not just defend underneath the base. They had to try and do something. Tenaciousness, but I feel like a better way to describe them, to add to that, is they are unrelenting. They are relentless in their pursuit of trying to find victories. Yeah, it's just unfortunate because they were really relentless, but at the same time, I felt a bit of a panic towards the end too, because you saw the glooms already laid out there. Could have been one of the best ways to deal with the Lord, or at least reduce some of its HP, but it all popped a bit too early, so they weren't even able to utilize it, and it got all the way to the base, which made the defense 10 times more difficult for GXP at that point. Well, GXP, again, a phenomenal job as a whole. Top 4. We celebrate Geltek Cyber Team, though, with their 3rd place finish. And what a tremendous finish it was. Going back to what you said in the very beginning, Renmar, $50,000, especially for some of these organizations and players, is quite literally life-changing. And the beautiful story for some competitors is that they're playing for more than just themselves, right? They're playing to potentially support their family, support themselves, maybe start fresh in life, right? And that's the beauty of MWI and these prize pools that are so significant. You know, it really is a tremendous amount of money. We take a look at the emotions from the players, and you can start to grasp at how important it is for these ladies on that very stage, right? To win, to come in and compete, and again earn what could be life-changing money. They came in here poised. At first we thought it was nerves, but it really looked like they were just cold-blooded, as similar to their own personal Ice Queen, and it showed in-game. They were business as usual, honestly. Every time they ended a game, you don't really see the more
exaggerated reactions, I'd say. It's just them, I guess, trying to remind themselves that it's not over yet. There's still a game. It's something that we still have to remind ourselves of, because you really can't lose you can't lose that momentum. You can't let go of your focus, especially in such a high stakes match. Yeah, you can feel that they were clearly thinking, job not finished. Not yet. Job finished. Job's not finished with every game that they won, and you can finally see them relax a little bit and finally let loose once they finally won. Yeah, there were just small celebrations here and there. Yeah. They're just going for the high fives, the head pats. It's cute seeing the head pats, yes. But towards that interview, I think that's where you got to see the most of it. Liubon and her just being very emotional. I know she probably didn't shed some tears, but she was probably close. Like, I felt how her voice was starting to shake, especially when she was asked about her messages to the supporters and what does this mean for her and her region overall. So it's great because now you see how all these emerging regions are actually trying and already proving a point. Yeah, I mean, especially when you see those post-match interviews, even more so when they've won, you know how hard it is hitting, especially. Let's take a look at our team stats head-to-head. Galaxy Phoenix versus Geltek Cyber Team. They will trade off a couple of times. Obviously, the win rate for Geltek is going to be higher naturally as the winners. But it's actually quite interesting to see the red side win percentage for the side of Galaxy Phoenix. Yeah, especially blue, right? Yeah. That whole series, they never played on blue. Yeah, they always just played on the red side, and I think that was just them constantly choosing it, and then at the times Geltek even choosing and realizing that they are better off on the blue side here. And Galaxy Phoenix just unfortunately, despite being on their comfort side, could not find the right sequence, the right priority of hero picks to make it comfortable for them in game. It felt like a lot of their choices was just them choosing the more difficult road of being able to land wins. And in their game 2, which for me personally was their best draft this entire series, you saw it, they just couldn't fully execute it. Still, we saw the glimpses of what could have been. I guess Coach Ririth had to deal with a bit too much going against Coach Osprey. Yeah. The swerves in the drafts, the sudden flexes, I guess, took us by surprise a lot of times throughout this series. So who would have expected, right, that Geltek still had those cards up their sleeve? Yeah, it's interesting, isn't it? Because Coach Osprey has been such a big talking point for Geltek. And again, coming into it, and I bring it back into conversation, you know, throughout our tournament, we have seen so many different heroes selected. It's been incredibly unique, and Coach Osprey is a large reason why Geltek was number 2 when it came to overall hero selection. We've got a lot of great people in the venue, including Rain. Come back in, brother. By the way, it was nice to meet you yesterday for the first time. I know we've seen each other virtually, but you kind of came over, and it was great to shake hands with you. Rain, what's going on, man? Hey, third and fourth, it's done. Yeah, I'm good. It's 3-0, eh? And also, you're looking good, man. When I see you in front of me, I feel like this guy is so handsome. Okay, Ray, and we didn't plan that, by the way. He just came up with that on his own. Witness me. Hey, Ray, I appreciate you. It's great to see you, man. Yeah, 3-0. It's a big shock, right? It was a best of 5, but we only get 3 maps. Yeah. We've been celebrating Geltek Cyber Team and just how good they are. Third place to podium. I mean, such a tremendous accomplishment. Yeah, true. I think they play as a team better than Cambodia team, even though Cambodia have maybe individually they are better in terms of mechanics, but in terms of team fight, in terms of how they should play as a team, overall I think Geltek play better. What do you think? But what do you think about the $50,000 Geltek just won? I mean, that is significant. I think that one will become their main motivation after this to improve, and I think after this they will try to aim for top 2, maybe try to aim for champion, because their performance is phenomenal, man. And are you sure that one is Liubon, guys? Yeah, it's not Kid Bomba. Performance really good, man. Performance really good, man. Yeah, that is Liubon. Of course, Kid Bomba is a popular player who plays the same role as Liubon, and then a lot of people really look up to him as like the best in his role in that region. Yeah. So for Rain to say that, hey, are you sure there's not Kid Bomba up there? Nope, that's Liubon. That is one of the tallest compliments you can give a player. I agree. But I have a question for Rain here, since we have a bit more time with him. Okay. Was this something you actually expected? Did you expect it to go for GCT, and did you expect it to be a 3-0?
No, I didn't expect at all. I expect that actually GCT GXP will give a hard time for team from EECA, right? Yeah. But we can see that overall, in terms of macro, in terms of decision making, surprisingly, GCT is one step ahead. Yeah. It really felt like that, and it wasn't just in game. Also, even with like a lot of the drafting decisions. If you got to see the drafts of Galaxy Phoenix, do you think there were times where they were overthinking? They picked things too early. What did you think about their priorities in the draft? Yeah, I think it's true. Sometimes we just need to keep it simple, man. For example, like, oh, this hero is our winning hero, right? Or momentum hero. We just need to prior that hero. Let's say we can see they prior Atlas, they prior carry. We know already that the identity, the gameplay for GCT is quite clear. They know how to win. They know which hero they should pick. You know, one of the things we've been bringing up is just how many unique heroes have been used throughout the entirety of MWI as a whole. I mean, it's felt fresh. You know, the new meta came in. We were kind of curious how it ended up playing out. Have you liked the versatility you've seen from the ladies competing throughout the 5 days? Yeah, I think overall, in terms of pool heroes, there's a huge upgrade from last EWC. You know, we can see if, how they adapt with the patch. For example, right now we can see Aulus in the meta because overall, in terms of how they play, they start to play like main scene, you know. Yeah. So overall, it's good for them. Yeah, Rain, among all these sudden surprise picks that we saw that completely shake the meta, what for you is your favorite? Like, which did you like the best among all the surprises that we saw in the drafts for MWI? Overall, Yeah. I think Fanny. Oh. Fanny in lady scene, and it's being used by a good user. We can see there are a lot of mechanical heroes being played, such as Fanny and also Link. And the mechanic is actually quite shocking, you know. Even they play better than me, you know. In terms of their cable, in terms of how they collect the sword for Link. So they are very good, man. So let me ask you this. Coming up is going to be grand finals in about an hour or so. It's NAVI, Vitality. It's a rematch, right? This is a trilogy that has been developing over the past several years. Do you want to throw your hat in the ring, give us a prediction, or I guess just let us know how you think the series is going to end up unfolding? Okay, here's my prediction. If Vival don't play Assassin, NAVI PH will win 4-2. Whoa. But if Vival play Assassin, the result might be 4-0 Vitality. Ooh, 4-0 or 4-2. That's fair. I mean, we got to see. Well, Viva got 2 Savages in one series yesterday. Yes. That's true. That is rare. It was a Hirara, and I think the other one was on the Nolan. Yeah. So I could see why Rain would think that way. Definitely fair. And the Saudiacom showed us that they were laughing. Yeah. Just laughing while everything was happening, while they were picking up the Savage. Yeah, the shot call of Shell was not specific place. It was to TP on them. Just TP. Just recall on them. Yep. Well, Rain, obviously it's been great having you in the venue. I guess last question, you're in Paris. I don't know if you've been to Paris before or not. Either way, have you been having a good time, man, getting out there, seeing all the sights? Yeah, I have really good time. I went to Eiffel Tower last night. Okay, great. So after this, maybe I want to try the pizza. Pizza. Right? Yeah. Okay. Okay. Fair enough, man. Hey, Rain, thank you so much for everything you've been doing, brother. I hope to see you again. And thanks for calling me handsome. That just makes today a little bit easier. Thank you so much, man. Thank you so much, guys. That's Rain. Okay, he's in the building. He's doing his own, of course, commentary over everything that's been taking place. And he says he's been enjoying the ride. Hey, Floix, I love hearing these comments and seeing all these comments pop up, man, especially from our chatters out there. And if you want to get involved, make sure you keep chatting so we can show what you're saying. No wonder Geltek's able to steal one game from Vitality. You know what? That's absolute facts. Yeah. It was a game which actually felt one-sided against Vitality yesterday. Yeah. So it was a bit surprising to see that it was too quick for Vitality to bounce back. But in this scenario, it's great. It did not affect them in any way, it seems. It seemed like it was more on GXP that you feel the effect carried over to the series from their previous losses in this tournament. The only thing I don't want to see pop up down there is 6-7.
Yeah. No 6-7s from me. Okay, we got Granger early snowball. Yeah, well, that's exactly what we got to see. Tokyo was safe in the back line. She didn't have anything to worry about. She was getting her Sky Piercer stacks. I believe there were Sky Piercer stacks on the Granger, right? Yeah. So, early snowball indeed. It was just a good time for the Granger. And Esme's so tanky. Esmeralda's been an incredibly popular pick throughout our 5 days. Broken. Yeah. So broken. Need to fix her, please. Well, I don't know if I'm thankful we're seeing her again, or if I'm sad that we're not seeing the Sora anymore, because teams have also adjusted to just let's just take out the Sora, you know, because the Sora has been having way too good of a time. So I'm still stuck in the middle. I don't know about the next series though, if it's still gonna be Sora Esme all over again. The shock from the Psychic coming in as well. And Capian saying every Navi didn't dominate GXP this much, or even Navi didn't dominate GXP this much. Possibly true. Yeah, we saw that at multiple points during the Navi GXP matchup where Navi looked like they were going to lose, or they looked like they were struggling against GXP, but for Geltek, save for a few select moments in game number 2, they just look so comfortable. Yeah, that makes me wonder. That makes me wonder If what? If we ever saw a Navi GCT match. Oh, what could have been like the result? I feel like though, alright, maybe I'm just playing advocate for my Navi girls. Okay. But they did face off against GXP first, and they were the ones that sort of exposed the shortcomings of GXP in terms of the draft. Okay. Because it was the Guinevere Belleric that kept getting banned. Who did that first? It was Navi. So Navi girls. So I think I know who you're going for in the grand finals. Before you leave this desk, I will be getting your opinion. Hey everybody, guess what? It's Rhino Day! Brand new interactive effect for Rhino Day is available now. Check it out and join the celebration. Bree, it's Rhino Day! Get involved, okay? Should I say it too? Go for it! It's Rhino Day! It's Rhino Day! Okay, are we doing predictions? Wait, that's a horse. Wait, That's no, a that's horse. not. Wait, what does a rhino sound like? Rhino sound like? That's Chat. Chat, what does a rhino sound like? Let's take some looks at the highlights for the games while chat figures out what a rhino sounds like. Hey, there was a lot of great moments for sure. We're rubbing the hands because Geltek knew, hey, some money's coming our way. Yeah. Reflections was actually asking, what are those things on the hands of the players? I've never seen those before. And I do several mobile games, but I've never seen the heating pads on the back of the hands. That's super smart. Yeah, they play so much that the heating actually provides a lot of comfort for them. It's true. But there are some players who don't even need it. They just say, we like feeling warm. It feels like a hug for the hand. Yeah, because sometimes the venue gets too cold and you don't want to miss like the buttons, or you just suddenly freeze as you're trying to go for a play. Do they also have chalk up there? Yes. Now see, that's super. I have never seen that. Actually, I've never seen that in any of the other titles that I've done. So that is super cool. You know, they're not going up there to power lift. They're going up there to play mobile games, and they're still using powder and chalk on their hands. That's cool. And then you get sweaty. Yeah, it does. It does. You know, there's a fun fact with mobile gamers here in MLBB. There are some who like to keep their nails long. Because for them, it's like haptic feedback. Oh, like they feel the tapping of it. Like, there are players who think like, oh, I need to cut my nails so it doesn't get in the way of me pressing. But no, some of them really like the feeling. The sensation of just like the nails tapping the screen. Okay, I guess that answers one of my biggest questions, because I was really wondering, like, some of the players we got to see here in MWI specifically had also really long nails. Yeah. It's colorful, it's cute, but I wondered how they were actually able to play. But also, when you do that, I think your grasp changes slightly a bit. Yeah, it's like a different grip for the hand. Yeah, I think you use your sides to hit the buttons more than like the actual fingers. Well, Rose is on site. She had a chance to catch up with Galaxy Phoenix and talk about their 4th place performance. Hey guys, Galaxy Phoenix here as they end their journey in MWI, officially as the 4th placer. And you know what? I'd like to have a little chat with these girls before we part ways for this year's tournament. Now, girls, we know that this might not be the result that you guys have wanted, but you have made history for Cambodia. The first time ever for the female team placing in the 4th place. So, which part of your journey are you most proud of? បាទអញ្ចឹងប្រហែលបងប្អូនមិនសប្បាយចិត្តនឹងលទ្ធផលដែលបានទទួលថ្ងៃនេះប៉ុន្តែជាប្រវត្តិសាស្ត្រសម្រាប់ប្រទេសកម្ពុជារបស់យើងអញ្ចឹងការជាប់ទី4ក្នុងការប្រកួតឆ្នាំនេះ
តើអ្វីដែលធ្វើឲ្យអ្នកទាំងអស់គ្នាមានមោទនភាពជាងគេ មោទនភាពបំផុតហ្នឹងគឺចំពោះour friendship like ការយើងខិតខំប្រឹងប្រែងជុំគ្នា support លើកទឹកចិត្តគ្នារហូតមិនថាហ្គេមចាញ់មិនថាហ្គេមឈ្នះ I'm most proud of our friendship that we built over this time and how we've really worked hard together and we've stuck together even if we won or lost a match. I think that's a very important aspect that we completely usually miss out on. Friendship is something that we do improve on over time as we are playing in a tournament together. Now, I gotta ask, entering this tournament, a lot of the people were saying that, you know what, Galaxy Phoenix are definitely a newcomer. They weren't expecting much. But as you guys ended the tournament, people were starting to say you guys were the dark horses. So what else can we expect from Galaxy Phoenix moving forward? បានអញ្ចឹងមកក្នុងការប្រកួតលើកនេះគឺអ្នកទាំងអស់គ្នាថ្មីប៉ុន្តែគេនិយាយថាគួរឲ្យចាប់អារម្មណ៍ហើយគួរឲ្យកត់សម្គាល់អញ្ចឹងតើទៅមុខទៀតតើយើងត្រូវកត់សម្គាល់លើអ្វីខ្លះសម្រាប់ក្រុមរបស់អ្នកទាំងអស់គ្នាទៀតសង្ឃឹមថាអនាគតទៅពួកខ្ញុំនឹងធ្វើឲ្យល្អជាងនឹងទៀត we will show our skill in the future and hopefully I'll achieve the #1 next season. You know what? I do hope to see Galaxy Phoenix come back stronger. You know, Winnie, I know that you said you treasure the friendship a lot. Is there anything you want to say to your teammates? អញ្ចឹងចំពោះ Winnie ដូចអ្នកស្រឡាញ់ហើយនឹងមានការកោតសរសើរចំពោះ friendship មិត្តភាពដែលបានបង្កើតនៅក្នុងក្រុមរបស់អ្នកអញ្ចឹងមានអីដែលចង់និយាយទៅក្រុមរបស់អ្នកចា៎ថាខ្ញុំស្រឡាញ់ពួកគាត់ខ្លាំងណាស់អត់ចង់ឲ្យពួកគាត់សម្រាប់សុខភាពដូចខ្ញុំទេ I want to say I love you guys so much and I don't want to see you cry like I am. Aww, I'm pretty sure they love you so much too. Winnie, anything you want to say to the Khmer fans back home that truly supported you guys in your journey? ខ្ញុំគិតថាពួកគាត់គិតដូចគ្នាអញ្ចឹងតើ Winnie មានអីដែលចង់ជូនដល់លោកអ្នកបងប្អូនដែលនៅប្រទេសកម្ពុជាដែលជា fan ខ្ញុំអរគុណសម្រាប់ fan ទាំងអស់គ្នាដែលគាំទ្រខ្ញុំតាំងពីដើមដល់ឥឡូវនេះហើយសំទោសដែលខ្ញុំអត់បានធ្វើបានល្អនេះសិស្សនោះ Thank you for all your fans for your support up into this time and I'm sorry we weren't able to perform better. Thank you, sir. Thank you very much to Galaxy Phoenix. I know this is tough. Ending on a loss is never easy, but I hope it fuels you girls to come back stronger next year. That's it from us, guys. Galaxy Phoenix, I just want to say you are world-class esports athletes. Keep your heads up. It was such a pleasure watching you. I know it hurts to get fourth. However, again, celebrate the fact that you made it that far. Think about the teams that you beat along the way and think about what you're going to be able to accomplish in next year's competition. Now it's time to focus our attention to the main event. It's grand finals time, and it's NAVI versus Vitality. Two orgs with a storied history, not only for, of course, the club championship here at the Esports World Cup, but also when you think about their history during the MWI. Let's start breaking it down. I'm Taylor Reflections Noble, joined by LaFell and Eterna. Welcome in. We switched it up a little bit. Great to see you too, Eterna. How you feeling? I am feeling great. I am feeling excited as well. What? She has so much energy. That's crazy. That's awesome. It is because it's a rematch from 2024. Like NAVI and Vitality have been in this position before, and I'm wondering whether or not NAVI this time around will actually be able to take them down, especially when they lost last time. That's it. Well, we talked to Rain just a little bit earlier, and he mentioned Assassins for Vival. Yes. If Vival comes out with the Assassins, Vitality could win this 4-0. If not, he's actually predicted NAVI to take it 4-2. Yeah, honestly, for me, I think
I think Navi has a pretty good shot. You know, Navi could probably do it. I'm saying it. I see some Vitality guys, so I'm just gonna right? Ooh, I feel like Navi can because here's the thing, Taylor. That's right. You know rock, paper, scissors? I sort of. Navi style kind of counters Vitality style. But other than that, Vitality is amazing. I feel like at least 50-50 chance. 50-50? At least. That's minimum. what I want. Look, I'm thinking 4-1. I won't give my prediction just yet, but I'm thinking 4-1. You're thinking 50-50, so maybe 3-2, or excuse me, 4, because it's the best. Actually, yeah, that sounds about right. It could be 4-2, actually. Yeah. 4-2? It could be. 4? I'm thinking 4-2. That's what I'm thinking. We'll see. What do you think? I want to know what you think. No, but 4-2 for who first? Well, let's start talking about it. You think Navi has a real chance? Let's start taking a look at their keys to victory. Because Navi does have a lot to work with, right? They've got a lot of tools in their tools chest. First one is to constantly disrupt team vitality, tempo, and never allow Vivian and Cine to get comfortable. Vivian and Cine, for sure, when they get comfortable, they are menaces on the battlefield. I would like to agree with this, but when it comes down to tempo, I feel like more so it's also going to be reliant on Fumi Echo. What's wrong? Getting controversial already. No, I'm just saying, I feel like not Ayanami alone could do that. That is true. That is true, which is why I'm very worried, you know, for that pick in particular, especially for the EXP lane, because we just underline how important Fumi Echo is, and obviously the counter to Fumi Echo later on will be not Ayanami, especially in these particular team fights. If we're talking about comfort, especially for Vivian and Cine, for me, it's not about tempo or gameplay, but more so about their hero picks. Oh, true. Yeah, true. Hero picks definitely win the game, like you guys have taught me over the past 5 days. We take a look at another keys to victory, specifically for Navi. Now, in the draft, secure favorable or at least even sideline matchups while prioritizing playmaking heroes for not Ayanami. So kind of going in line with what you two were just talking about. It's almost like we know the game or something, am I right? Anyways, yeah. Here's the thing, because going up against a team like Vitality that wins very, very fast, you don't want to lose the first 3 minutes of the game. If you lose the first 3 minutes of the game, at that point, your coach is already thinking about game number 2, right? So at least go even, and then when the fight actually happens, not Ayanami, even if you have to sacrifice yourself, if you take 2 people with you, hey, I'm no mathematician, but that sounds like good odds. Good odds indeed, and you need good odds in order to beat the house. We're talking $150,000 for first place. We take a look at our third and final key to victory for Navi to take down the Titans of Team Vitality and play through the strong side, or bait Team Vitality into invading and punish them with proactive plays. So I kind of like this, and the reason why is because Vitality, as we know, can be an emotional team. Now, when they get angry, I feel like some teams kind of start to fall apart. Now, when Vitality gets angry, though, they honestly start to play better. But the point is, get them angry, they do start to push you and try and take you down early on, which could be a bait. For sure. And that's where the overconfidence lies in their gameplay so far. You know, all the games that they've dropped so far here at MWI 2026, it's been through that overconfidence. So I think up against Navi, that's definitely a possibility. And this is the last keys to victory, right? I believe it is. Okay, just to add one more, I think it would be very important as well to prioritize the hero for Keishi. Yes, correct. She hasn't done as great on the assassin so far. I think you were the one that mentioned it to me backstage because most of their games have been on Stream B, so we didn't really get to see them on Stream A. But the first 3 games that they lost was when Keishi was on a assassin jungler. So perhaps, you know, transitioning into the tank jungler meta for Keishi would be the way to go. We take a look at not only the emotions, but also the fans. We are on home turf when it comes to Vitality, and the Vitality fans, when they show up, they are loud. And one of the things, LaFell, that I mentioned for the plethora of teams facing off against Vitality is they've got to drown out those drums, drown out the chants, because it's not easy. Once you start listening to that, it can really throw you off your game. 100%. Like, here's the thing. You got to come in here headstrong. That's why I like one of the keys to victory as well, is try to bait Vitality. Because here's the thing. You have tells when you look at the Vitality players to know that when they are annoyed. And I feel like if Navi really want to do, they could annoy them just a little bit so that by game 2 and game 3, they will go for those weird picks and then they start overextending, and then they can take advantage of that. That's right, Navi, a great team. We take a look at some of their winning moments. They're happy, they're joyful because they know that they made it back to grand finals. 3 out of the 5 players winning in the 2024 MWI, and
actually taking down this Vitality roster. So they've done it before, and they look to do it again. You know what's interesting? This is so deja vu just because not only is it the same matchup in the grand finals, but actually the meta that we have right now is quite similar to the meta in 2024. So it's very odd how in 2024, during that time we see the Lings. During that time there's a Roger. Now we don't see a Roger just yet, but it's very different from 25. 25 is all tanks. 24, you have fighters and assassins. Now we have assassins and tanks. So it's very similar to 2024. So maybe that's why Navi is doing so well. That could very well be. And for Navi, not Ayanami, also a reason why they're doing so well. I feel like we talk about her every chance we get. Obviously, she's similar to the role of Ashley, I think, from Gen G, right? She's the pivotal person, and she needs a setter hero. She needs to go for damage. I'm so excited I know, that right? my cue cards dropped again. But obviously, she's also one of the longer standings in that particular team, right? She brings out the veterancy, she brings out the experience. She's also the person that can, calm everyone down because, like you mentioned earlier, only 2 of them, I believe, it's not 3, but 2 of them are the ones that are still in Navi from the old roster, the Smart Omega roster. And Rain and Rian, they're so new that hopefully they're accustomed to being in the grand finals. Well, Rain and Rihanna, I think this is one of their first grand finals. If not, it's been a little bit. So they make their debut. Hey, if you want to pick them up, you got it. Maybe what I'll do it. I'll be the gentleman. I know you like the move. I know you like that. I'm kind of stuck here. Actually, I think I'm chained. I'll hold it. Can't see. I don't trust you. I'm stuck up here. Hey, it's Team Vitality, though. The champions. They return. Now, this roster has shown some shaky moments. But the reality is that they've made it here. And through her notes, can you get anything about why Vitality is so strong? Which one? This one? Yeah, but that's Navi. All right. This is Vitality. Okay, go ahead. Hey, you were supposed Her notes are amazing. Oh, sorry, what? You were supposed to answer that. Okay, no, here's the thing. Looking at Vitality, we got to think about, because even though we saw the keys to victory for Navi, it's talking about control the tempo. The reason is because we see Vitality for the first 3 days. They extended the game, but then start day number 4, they start to go very, very fast. So I really feel like for Team Vitality, if you're looking at a draft, especially if Sini gets her pocket pick, which is that Selena, all of a sudden a supposed 18-minute game turns into 12 minutes, right? So I really feel like for Vitality, it's all about speed. If they can get, let's say 2 to 3 kills in the first 4 minutes, I think they're gonna win. I agree. Somehow they just get a crazy snowball. But if it's all about speed and they execute well, again, we go back to the keys to victory for Navi. Will it make it easier for them to get baited in? Can they get overzealous, overextend, and get punished? We've said it over and over. I think it's definitely possible. Fumi Echo, especially in particular, I think the past few games, she is the winning or losing condition, I think, of Team Vitality so far. Yeah. Like, in moments, she creates groundbreaking plays for the team to turn things around for the team, but sometimes in the early game, there are still moments where she creates, like, weird decisions, I feel. A little egotistical in her gameplay. And honestly, I think that's why Navi could do it, because the mid duo, Mirai as well as Rain, they're really good at playing carry on the stick, right? They make themselves look vulnerable enough so that they could get engaged on by Fumi Echo, and then all of a sudden, Keishi came out of nowhere to stop whoever's chasing, and then not Ayanami goes 1v3 and wins that trade. So I feel like this is part of the strategy that they've been using for years. So now we're looking if Vitality caught onto it after this few years. One of the things though that I appreciate about Vitality is for the first time, because last year, remember, they went undefeated in MWI. This time, they have dropped a couple of maps. The first one was the Falcons Indonesia. I was hearing that when they came back on stage, they were shaking. Now, I think it was because of anger. They did not want to lose that map. But the reality is they won in a convincing fashion once they finally said enough is enough. So even when they get angry, they are still playing up to par as the best roster as we would expect them. But you don't want to make them angry, because when you do, we know what they can do. Definitely. We talked so much about micro. We've talked about, mechanical, like individual mechanics coming in from Navi PH. But I think the one thing that I'm really concerned for as a Team Vitality fan is their macro. Yeah. Their macro has been really on point. And I think most of the games that Team Vitality has been able to win is because
of how they've been able to out-macro their opponents. Now, what happens when Team Vitality are up against a team with macro ability that's quite on par with them? Like, they won't be able to utilize that mistake. My other worry is actually if we go back to 2024, where they put all their eggs in one basket, because we're talking about how Vitality likes speed, right? Sometimes they just go overboard, making it so that their late game really isn't there. And this is where we talk about some of the weaknesses, where, personally for me, between Rian as well as Shell, Rian has showed, especially when she gets a carry, she is very consistent. Whereas with Shell, sometimes she makes mistakes where she just positions herself in the middle, which that is not supposed to be where you're at. Like, it's kind of like, it's like in American football, you're a quarterback and then this is your line. You're supposed to be behind your line, right? Let your line protect you, but then all of a sudden, you're diving in. That's a bad position. So if we actually go to the late game and you're talking about macro, I feel like that's what Navi wants. I think they want to beat Shell to make that mistake. That's what I'm thinking of. That's what I'm thinking of as well. I think if Navi PH can form a draft that gives them insurance into the late game, they might be able to actually take it, because I do agree. I think Shell has been also interesting when it comes down to her positioning, especially I think yesterday when she was on the Claude. But if we're talking about the carry pick, it doesn't look like Rian is comfortable on it very much. At 25% win rate. That's right. It's not the best of win rates. She's done better on, you know, the Harrods and the Claude. So we can expect those kinds of picks coming through for Navi again today. 25% in about 25 minutes until our grand final starts. It's going to be underway very shortly. We just got some loose ends to tie up and still some more stories to tell. For example, like our jungle lane, we compare two of the great players from Navi as well as Vitality. It's Keshi versus Vival. And over here, if we're looking at the stats here, we can see a big difference in gold per minute and even the Lord Slave. Because look at Vival, 668 gold per minute compared to Keishi, 597. That shows that Vival is an amazing farmer compared to Keishi. And also, Lord Slane, part of it is, yes, Keishi usually wins that retribution battle, but also it shows Vitality doesn't really need the Lord to end the game. It's kind of like how Navi, they're super efficient. They use all the tools in the map to get a victory, where for Vitality, they don't need to use everything. Yeah, I kind of learned that actually from the last game, because we were looking at Galaxy Phoenix, of course, going against Geltek, and Fa was dominating her opponent on the opposite side when it came to Lord Slain and Turtle Slain statistics, but it didn't play out during that series. So it's not a guarantee. Even though, of course, your percentages are higher, you know, it doesn't matter. It really doesn't matter. It depends on how the games end up going. It just really shows the difference of gameplay, I think, and identity of these two amazing junglers. On one side, you can even take a look at the kill participation, right? One is lower than the other. It looks like Keishi's dominating that one, and I think because mostly she's been doing greater or better on the tank junglers, so she's there to facilitate the rest of her team, for the cores of her team to get those kills down. Meanwhile, for Vival, she goes in, gets a kill, goes back out. Especially because there's a stark difference between their jobs, right? They have the same occupation, but they don't have the same things of result. We'll talk about that later, That's right. It's the rematch of destiny from Riyadh to Paris. The rivalry comes full circle. Who will claim the throne? Will it once again be Navi back in the winner's circle? Or will Vitality continue their reign not only in the MWI, but also the female scene when it comes to MLBB? This is the Battle of Titans. And you know what's amazing about this is the fact that they have different styles, right? They have individuality in terms of how they play. Like, for example, Vitality all damage. And then when you look at Team Navi, it's all about that teamwork, because we're talking about the kill participation, right? Because Keishi's job is to help her team. Vival is supposed to be the superstar. She's supposed to be the one getting that spotlight, so her team has to help her out. It's honestly kind of like My Hero Academia, where it's like one for all and all for one. It's a hero-villain kind of thing. But it's really up to you which one is the hero, which one is the villain, you know? Well, we took a look at the keys to victory for Navi. Now let's hone in on Vitality. What do they need to do in order to take down the boogeyman, which is Vitality? The first one coming up here is going to be target Rain's hero pool by banning or countering Claude and Harrod, forcing her onto secondary picks. But yeah, this is what I was talking about, right? The hero pool from Rian in particular. Again, 25% win rate on the carry. So let's say one picks the Claude, you ban out the Harris, then if Rian's forced on something uncomfortable like the carry, especially if, let's say, Vival wants to go for an assassin, it actually might work in their favor.
I feel like the only reason you would take out the leave the clock open is if Vivian is willing to pick up something like a choke. Because I feel like one of the reasons why they've been winning so much on the clock is because here in MWI, there's not a lot of heroes that actually does knock up to cancel out the Blazing Duet. And let's be real, for most of the games that Navi wins, it's because Rian has so much space because everyone is doing so well, right? She gets to free farm. I mean, she wins her lane. Against Shell, I don't know how she's gonna win the lane. I feel like Shell might dominate on that one, but comes to the late game, I think the safest is banning Claude. Harif, maybe they can fight that. Maybe but hero pull between the two, because Geltek had the second most heroes selected, unique heroes, I should say. I wonder how it looks between those two, because I don't know who the number one was. Let's take a look at our second key to victory coming up, obviously, in just a few moments. And I do wonder what it's going to be. How does Vitality take down the roster of Navi? Well, secure the early game advantage through superior rotations, allowing Vival and Shell to control the map and objectives. And honestly, this is just the style of Indonesia, because I've traveled around the world. I played Mobile Legends in many different countries, and in Indonesia, the timing is very weird. For example, most countries don't fight for the first 2 minutes, but when you're going up against a team like Indonesia, sometimes as quickly as 30 seconds to 50 seconds, all of a sudden there's a surprise gang going on, and that really catches you off guard, and then you just blank out. You don't know what to do in that game anymore. So that's something that they definitely can do against Navi. The special thing about Team Vitality is that when I watch their games play out, they have different systems. They have different strategies. Sometimes with a certain composition, obviously, they play very aggressive from the early game, but sometimes the aggression doesn't necessarily mean that they're looking for kills around the map. Sometimes it's map control. Sometimes they're invading the enemy jungle. Maybe they're taking away certain creeps away from the enemy jungle. So it's not necessarily just brunt force and violence coming in from Team Vitality. Sometimes it's more macro-heavy style that I think Navi PH also need to be very wary of. Yeah, the ganks and the backdoors can have you chasing Ghost and really take away from your game plan set at hand. Let's take a look at our third and final key to victory for Vitality to overcome that of Navi. Give Fumi Echo the resources and heroes to dictate fights through aggressive playmaking and mechanical outplays. Fumi Echo truly can be a key to victory in her own right. And I gotta say, this is where we gotta see the drafts, because both Fumi Echo as well as Ayanami have been performing well on same heroes, right? The Freya, especially that Alice, man. Even though both really like to do damage, but when they have that Alice, it's a work of art. 4 people get caught by the Throne of Ruin, 5 people get caught by the Throne of Ruin, right? This game is just gonna be setting up to see who's better. Is it Fumi Echo or not Ayanami? That is the question, and we're actually going to hone in on that a little bit later. Let's start taking a look at some of the comments out there leading in to the grand finals, and I'm super curious what they have to say. You know, chat sometimes gets a little bit wild, right? But some of the comments have been great, actually, and it's been a pleasure hearing from each and every one of them. Hello, Jep. It's I'm not Ayanami, or in not Ayanami we trust. Just give her a setup and burst heroes. You know what? I really feel like we need to pull her to the side and be like, you know, next tournament, could you remove the knot? It's so, like, honestly, I feel like even in communication, like, I think Vitality be like, hey, not Ayanami. Like, wait, so Ayanami or not Ayanami? That is true. Agree? That is true. Sarmu Gaming, Navi 60%, Vitality 40%. Ooh, so already we're starting to go for Navi over the previous champions. It's a valid opinion. I think 2 years ago, everyone was also thinking, you know what, there's no way Team Vitality win this, and they were able to win. Navi will get stomped. Wow. JV. I swear that wasn't me. JV, yeah, that was me. JV, Navi will get stomped 0-4 easy. JV, hold up. I do like me some spice, but is that too spicy? Hey, to be Portland's with us, it says 4-2. I really feel if Navi gets under the skin of Vitality, here's the thing. If Navi wins 2-0, I think they're going all the way. I think Vitality cannot recover after getting 2-0'd. That's actually crazy to say. So because we've seen them come back. So you think Navi up 2-0, it's done and dusted. I think 1-0, it's still okay. I think it's still possible. I hope so. You're on a best of 7. Yeah, like we can go reset. We've been in this position like a million zillion times, but 2 games in a row might be a little difficult for them to actually come back. One of the win conditions. Assassin. Vival play Assassin, win 4-1. I agree. Yeah.
I feel I like like it would Viva be on her so assassins. crazy if we see her on a Baxi or an Akai. I think Akai might show up. Yeah? I think that's going to oh, be a yeah, because contested one of pick. her best heroes, yeah. And it's both of their, strong heroes. It's both Keishi's and Vival's. It seems like Viva, a lot of Yeah. pressure on her back. Actually, she's the one too, like the Vitality fans, when they show up, they love to cheer her name. Hey, Grand Finals is going to be underway in about 15 or so minutes, but the Esports World Cup is massive. There's so much taking place, and we've got an app to keep you all informed. He thinks he can come in here and play my game. He knows nothing but go! Tyler, why? You're done. This is my ladder. You can't climb it. It's better than being hard-stuck at Masters. You're going too far now. Your eyes buggy. Your elbows ashy. It's an airline? That's an L airline. Somebody better hold me. Okay, yeah. Do something then. You look nervous. You look short. Everything's good? Mm-hmm. Fight. Do you really need the wraps? Yeah, this feels like overkill to me. Play is in our DNA. Whenever we let it out, it becomes our superpower. Now imagine an entire city being built to supercharge it. Kadir City, powered by play. The Esports World Cup truly is special each and every year. Now we went global. We're in Paris, France, and it's been truly a phenomenal sight. It's been great to get out and see all the sites and MWI as well. Hey, think you can call it. Go ahead and scan that QR code. You've already been calling it in chat. Make it official. Scan the QR code and get involved. Who will win the match? Who will win Grand Finals? Two excellent teams, and honestly, you can't be wrong either way. Obviously, you can be wrong, Yeah. but I think at least in the beginning, if you're making a pick right now, I think both teams are a great call, and it could go either which way. It's a rematch that's been dating back since 2024, the MWI, where NAVI was able to secure the win. Vitality, though, they remember that. They are the champions. But let's not forget, they kind of do want revenge of what they lost out on 2 years ago. Oh yeah, definitely. Like I feel like in their rooms, it's just on the ceiling, just to remind them like y'all lost. Like, That's right. Imagine winning that you can finally rip it off of your Right. ceiling. Speaking of, by the way, we have the My Champions from Winton. Some people is very close to get that 50,000 diamonds, by the way, because I feel like That's right. I feel like based on history, a lot of people actually went for Vitality, because I feel like Navi after last year, not a lot of people have trust against Navi. They thought he would flop again this year. Sure, well, it could happen. Who knows? Rose, though, I know, has been out there in the venue. I don't know what she's running into, but apparently she found some attractions. Rose, what are you doing? Hey guys, Rose here. I'm about to bring you on a tour over here at Hall 1 at EWC. And as you guys can see on my left, this is where we played basketball the other day with Rob, Damascus, and Trav. On my right, they actually have some M8 merch. Now, I'm gonna bring you guys through the arena because there's so much to see and so much to do. Now, as we are approaching, on my right, this is the information counter. So let's say you guys come to the Paris Expo, you guys don't know where is stage 1, 2, 3, and 4. Perfect. You can ask the kind ladies and gentlemen working over here. Now I'm gonna bring you guys to somewhere actually really, really fun, which is potentially my favorite place. Now this might look boring and plain. Oh my God, the crowd is crazy. Now this might look boring and plain, but actually, they will paint on the champions from every game, every week. As we can see over there, week 1 has already been painted on, and week 2, our MWI champions are on the way to the Wall of Fame. And as we continue our journey to the front, there's so much more to see and do. Now, I'm gonna bring you guys to somewhere really fun where you guys might be able to win some prizes. Okay, as I am approaching this area, this is actually called the Quest booth.
If you guys scan a QR code, you will be able to play two things here. First, you guys can spin the wheel after you scan a QR code. And if your number matches the prize, you get a gift. And over here is what's exciting. This is called the vault. You have to figure out the combination one try, and if you unlock the vault, you guys get a special gift. Now, let's continue our journey, shall we? Whoop. Okay, so on the right side, we have the sponsor booths. You guys want to win something from our sponsors? They have a ton of activities for you guys to do. We have the Lenovo Legion and so much more. But my favorite part, it's this. This is where we get the merchandise related to EWC. On my back, we have the team merch, and on the left, over there, all the way, those are all the EWC exclusive merchandise. Honestly, it's so much fun here in Paris, and I hope you guys can check it out live in the flesh. That's it from Rose. Throwing it back to you guys. Bye. Like I said, Esports World Cup is amazing. I didn't even know we had half those things because I've been so busy up here alone with you guys, but clearly there's a lot to do. I'd love to try the vault. Yeah, absolutely. Right? But can you get it in first try? I don't think so. No? I mean, like, if they gave enough clues, I think we can figure it out. Yeah. That's the question. Hey, look, Queen of Assassin. Hold up, this is epic. We're looking at Vival, the first player ever to record 2 Savages in a single MWI tournament. And guess what? She did that just yesterday. Yeah, back-to-back as well. It's one on the insane. Hirara, one on the Nolan. And it really just goes to show that if you shut someone down from Team Vitality, there's literally 4 other people that can step up in the place. And her stats at the bottom left and bottom right is just truly incredible. And let's not forget, on the lane, 100% win rate. I mean, again, that's why she's the showstopper, man. That's why all the highlights are on her. So that makes it good and bad. Good is that she can win games. Bad, what if he gets shut down early? Because that's one of the reasons why the tanks started coming into the jungle to stop those assassins. So this is really a matchup kind of thing. Like, if Keishi stops Vival, Vival loses. If Vival is able to outplay Keishi, then Vitality wins. Mid prio is going to be so important, I think. You know, the picks for both the mid laners and the roamers are going to be so important because if, let's say, Vival does go, you know, guns blazing, yeah, let's pick an assassin, let's pick up the Hira, or let's pick up something like the Nolan, that mid prio needs to be perfect to be able to defend her. We start taking a look at some of the highlights from previous games. And again, Vival with the 2 Savages is absolutely unbelievable. We've made history this MWI for multiple reasons. We're talking regional performances, obviously individual performances, and in this case the 2 Savages too. It just comes to show you how far the ladies have improved each and every year due to the support of Moonton, due to the support of the esports scene when it comes to MLBB, for these ladies to compete. I mean, they truly have elevated themselves. You look back 3 years to where we are now, night and day difference. Yeah, especially if you're looking at the highlights here and you see the different jobs of Fumi, Echo, Sini, as well as Vivian. Fumi Echo seems to be the one setting up so that Vival can go in, and then you have Vivian there in case something goes wrong. Vivian will protect the main damage dealer so that they never get punished, and then Sini is just dealing damage. That's how it depends on the picks, especially for, you know, the Vivian. The Vivian that mother you're of tanks, looking on screen right now, right? If she's on a hero that's a little bit more aggressive, a little bit more active, like the Cho that we saw, then you can expect her to be the initiator. But if she's on, you know, I would say like the Atlas is actually an active hero, but the way that they play it is that they try to trigger out the Purifies first and then allow her to come in last minute. So that Purify. Exactly. So it really depends on the layering and it really depends on the heroes that's really given to her. Vitality, it's actually quite special to think of. We take a look at their history and, of course, how far they have come to become champions and be champions in themselves. And, you know, Vitality is one of these rosters that truly has, I want to say, some of the most impressive statistics across almost all esports. When you think about how many wins they've got, how many championships, how long
they've been dominant. And let's also bring it back to the fact that they have been in every single grand final appearance when it comes to MWI. Now, NAVI, of course, NAVI is out of this world as well. They are champions in themselves, of course, with the several or a couple players on the roster, and they look to return here with two newcomers of Rain and Rion. First time in grand finals. The question is, how well can they do? And let's add a little bit of cherry on top for you guys. Rain has the highest KD in this entire tournament, KDA of 13.7. And I think that's so impressive. Especially as a newcomer, like You're how so do impressive. Thank you, you are as well. How do you have the mentality as a newcomer to get to this point in the tournament? Like, let's say even like the first three. Okay, Yeah. I guess they kind of lost that one. But how did that turn around? How did that adaptation happen so quick? Until up to this point, they're standing at a how many game win streak? I think they're at a 9-game win streak right now. Yeah, I really feel like it's because of both Keishi as well as Mirai. They're honestly the best friends that any mid laner can have because they're active bodyguards just to make sure no one gets close enough to her to damage her. And by that definition, they create so much space. The zoning that both Mirai as well as Keishi has, the roamer as well as the jungler, gives enough confidence for Rain to deal out the damage. And then eventually, either not Ayanami or Rian will be there to do the end game stuff. But honestly, it's very impressive because of that teamwork between the three. So also a bit different where you get team vitality that almost every single player will have an individual highlight, right? We've seen Fumi Echo on it, you've seen Shell. But when you look at Team Navi, it's always, yes, you, but other people as well. Creator program, it's new, it's fresh for EWC, and it's another way you can get involved with the Esports World Cup. And we've been asking for your predictions. Well, we've got our winner, and we have a chance to check them out. Who ended up taking it all? Who ended up winning the competition? Hi everyone. I think in this grand final will be very exciting because it is like MWI 2024 because Team Vitality lost to the 3x NAVI PH player. So this finals feels like a revenge match. During this tournament, many teams surprised me a lot. Teams like Galaxy and Geltek really improve a lot and play really well. My favorite moment during Costream was watching Team Vitality. They had so many amazing team fight, it was really fun to watch. And one more funny thing that I had, since I'm Costream, is many people said that Guy, the gold laner from Zeta, is look like me. I think that's really funny. I cannot wait for the grand final. Good luck for the both of team, and may the best team will win. Always great to hear from some familiar faces. And Eterna, you actually recognize the guy. Yeah, it's Coach Age. We like to call him Coach Age. He used to be the coach for BTR and then Evos, and then now he's like a really huge streamer now. I can't believe I'm saying that. Sorry, we're close. It's weird. It's cool, isn't it, how we continue to move up when it comes to esports. Grand Finals is just moments away from going onto that very stage. Let's take a look at Vitality in their dugout because they're getting ready. They're chanting away, and they are ready to enter the stage for the Grand Finals. There they are. Teamwork makes the dream work. Of course, CIO also coming in there too, Denny Ingles, who has been a big supporter. And on that stage so many times, not only before, but also after Vitality takes the stage. Of course, the competitors of NAVI also ready to go. They're feeling good. They're feeling confident. But confidence only takes you so far. It's also about the execution. So let's get into it, guys. This is about to be grand finals time. $150,000 on the line. Second place walks away with $90,000 as well. But the reality is, that's a $60,000 difference. And honestly, looking at the dugout just now, I kind of feel like Navi has to be preferred because I look at Vival's body language, and this is what she shows when she's locked in. This is the typical tell when she avoids eye contact, look at the ground for a split second, and then look to the side. She does not want to get distracted by looking at other of her teammates, the coaches, or anything. So it's like she has a plan in her head, and she's not allowing it to escape. Like when I see her, don't look at anyone, look at the ground, and then look to the left.
that shows that she's locked in. Locked in. I didn't know he had a degree in body language. Of course, he's got a degree in everything. I'm autistic. Okay, well, you know what? I tell you what, this is going to be a great grand finals. And not only because $150,000 is up for grabs, but also Sony MVP. That's an additional $25,000 going their way. A tremendous amount of money that could be life-changing for so many of the competitors out there on that very stage. It's going to be a great grand finals, and I'm about ready to get it started. Are you ready to get it started? I am super ready. She's super excited. I You am see how she just throws away her cue cards? It doesn't matter. Honestly, like, we've been waiting for this since day number one. A lot of people expected it, but now it's actually gonna happen. I've casted MWI since the first time, where it was just in a mall. Oh yes, I remember that. Online, it was nothing like this. So to be here again in this position to see just everything develop. In Paris! In Paris, it's mind-blowing. I can't believe it. Feels like I'm dreaming. And the fans are starting to come in. My goodness, it's getting packed in here. I'm gonna love this. The energy is already increasing. The tension, you can cut it with a knife because you have two Titans about to throw down. It's a historical matchup that has been dating back years and years now. It's NAVI versus Vitality. And even for the club championship as well, we're talking a lot of money at stake. And both of these rosters for the club championship race are currently number 1 and number 2, which means winning this could very well elevate you up to first place or secure first place even more over the Titans such as Falcons, for example, or many others like Gen G. This grand finals has many implications. A lot of money on the line. Lifting that trophy. Drama on drama. We have talked about storylines. We have asked for your predictions. Keep them coming in chat. It's a best of 7. It is the gauntlet. But the question is, who can get through the gauntlet? Let's find out. Destiny is not given. It is earned. Some are destined to fall. We had a taste of the championship title before. In 2025, we let our guard off. Some are destined to make history. They carry the weight of last year's loss. They're completely undefeated. Team Vitality! Our MWI 2025 was a perfect run. And this year, we want to write our history down again as the team that defended the throne, especially on Vitality's home ground. The title defenders, welcome to the grand finals. The Queenslayer has claimed her revenge against Gen G Esports, against Galaxy Phoenix. The sweep coming in for NAVI! And this time, we are here to reclaim what was ours. Now, only the Hive Queen stands between her and another MWI at the Esports World Cup title. Defeating Team Vitality would mean that our championship title in 2024 wasn't just luck. For the Hive Queen, the title has always been theirs. If we were to win back-to-back this year, it would finally prove that we are really the final queens of MLBB. Viva takes 2 savages in this series as they walk their way to the grand finals. They've been unbeatable from the start. Their destiny has always been etched in gold. Tokeshi, let's make this battle between 2 MWI at EWC champions a one to remember. We've taken our revenge and made it to the end. All I can say to Vival is good luck and let's have a good fight. When destiny calls, everything is on the line. Only one trophy will be lifted. Only one destiny will be fulfilled.
Ladies and gentlemen, it is show time here at the Esports World Cup. We started out with the 16 strongest teams in the world of MLBB, and now we are down to our final two. I am one of your hosts, Hollywood Rob TV, and I am joined here with the immaculately dressed Cheryl. Cheryl, how are we feeling going into grand finals? We're feeling great. A resurgence 5 days in the making. NAVI Philippines has been sent down just in their very first match here at MWI 2026, forcing them to claw out of the brackets to be standing before us here today. Whereas on the other hand, a dynasty who has reigned for years, and right now, that throne is being tested to see. And those are the exact same people who has taken that throne from them. This, ladies and gentlemen, is the grand finals. Let's take a look at who do we have here. Okay, now that the stage is set, it is about time to bring out our first team. Our next team is the 2024 MWI champ, the fighting pride of the Philippines, Pinas Long Malakas. Make some noise for NAVI! 2 years ago, NAVI shocked the world. They did not ask for respect. They did not ask for glory. They snatched it. And now destiny has brought them back for this very moment. For NAVI, for the Philippines, and for themselves. It is time to make history once again. Will they be able to topple Mount Olympus like they did in 2024? There is only one way to find out. 2024 champions, the tenacity, the grit, the dedication, the blood, sweat, and tears that it took to get to that point, and now they are here to show that nothing was a fluke. Back in grand finals for the second time, and you can hear the Vitality crowd making a lot of noise, but in the end of the day, the game is played on the phones. Our roamer, Mirai. Jungler, Kashi. EXP laner, not Ayanami. Gold lane, Rion. And mid lane, Ray. Now, of course, our next team, our returning champions, we do have something very special. Damascus, what's going on with the people? Guys, I am in the middle of the crowd. Of course, I had to be with the beautiful club. The Vitality supporters came out in full force because it is time to welcome the opponents for Team NAVI. Listen, guys, vous êtes prêts? Un peu plus fort, vous êtes prêts? It is time for Vitality! The absolute queens of MLBB, the running champs, the 2025 champs, and of course still undefeated today as they won 2 more against MIBR, 2 against Genji, 2-1s against Falcon, and now 3-1s against Geltek. One more step left for them to do the repeat, the back-to-back, and take the title twice. This is the battle to be the double champion, and a battle to make sure they claim who will be the best, the absolute queens of MLBB, as we know that
but the supporters are always the loudest in the house. I have no idea if you guys can hear me, but you know what we have to do, parce que c'est l'heure de le faire en français aussi. Les Vitality, ce sont les reines de ce jeu. Mobile Legends, elles l'ont dominé pendant des années. C'est les 5 joueuses à descendre sur ce circuit. Et pour l'instant, elles sont restées invincibles. Et pour l'instant, elles ont été absolument intouchables. Nos 5 reines qui arrivent sur la scène et qui vont chercher encore une fois le back-to-back, les champions en titre, Vitality. The jungler of the team, the Hive Queen, Vival! And the roamer, the mother of tanks, Vivian! Half of the sister duo, the gold laner, Chell! Potentially the best EXP laner of all time, Fumi Echo! And of course the other sister, the mid lane queen, last year's MVP, TV. The crowd is ready right here. We can hear the hive buzzing. Let's hear it from the players. City, this is a rematch that we never asked for. 2024 champions going up against the 2025 champions and in your home ground of the Hive. Anything you would like to say to Navi Philippines? Let's both do our best and have some fun in the game. Let's do it! Ale! This moment, you hear the crowd. You guys are back in grand finals, going against who many believe to be the favorites going into this tournament, but you have beaten them before. How do you handle the pressure in a moment like this? I think pressure is normal, but we gonna play confidently. Okay, ladies and gentlemen, we have officially heard from both teams. I believe it is time for our face-off. Ladies and gentlemen, let's get to it. Navi, right here. Vitality as well. Face to face. You guys can come up just a little bit, just a little bit. Oh yeah, oh yeah. Ladies and gentlemen, this is what it is all about. This is the highest level of play, this type of energy, the blood, sweat, and tears that they put to get into this moment. You hear the crowd. Cheryl, this is what MLBB is at the highest level. Excuse me, the aura is just so high right now. That's absolutely right. A resurgence is already complete, and the revolution is just one win away. This, ladies and gentlemen, is the grand finals. Let's head on over to the land of Dawn. After 5 days of competition, so many heartbreaks, elation as well, we have finally reached the pinnacle. It's grand finals time. Navi versus Vitality, a rematch that has been set in stone for the past 3 years. For one, to get revenge, for the other to cement themselves as the best female team MLBB has to offer. But there can only be one winner in this best of 7 series, and it's up to them to determine their own destiny. Do they want to be champions, or do they want to be runner-ups? Let's start breaking it down. It is Vitality versus Navi. We've been talking about the prize pool. $500,000 on the line. $150,000 for first place. We also have the Sony MVP with $25,000. So much at stake. So much pressure. But we just heard in the interview, pressure is normal. And they have to have that mentality. They have to have that mindset coming into such a high stakes game. And it feels like looking at them both up on stage, it's like they were both destined to be here at that stage right now. It's all about being comfortable when you're uncomfortable, because in this kind of situation, there's a lot of things going on in your head. The challenge is how to pick and choose which one you really got to think. And that's why I'm looking forward to the coaches, because KCS as well as King Salman, so far in 2024, that was the big talking point.
the draft, they messed up. This time, we cannot allow such shenanigans. They faced off in the middle. They stared their opponents in the eyes, but they are undeterred. They have full confidence in their ability to win. The Vitality fans on screen now, they've been going crazy. They've been going insane, and the drum has been beating to the victory of what can be Vitality. For NAVI fans, I say, get loud and support your roster, because you're going to need to be louder than the Vitality squad on the opposite side. Here we are, the opponents, the competitors, getting set up on the stage, getting ready to go through the gauntlet. And it is the absolute gauntlet. LaFell, a best of 7 if it goes to the 7th map. These ladies will have been playing for many hours. You want to talk stamina? Stamina is a real thing. Oh yeah, 100%. Especially the mental stamina. That's why a lot of veterans in a best of 7, they really know how to pace themselves. That's why I would say in the first 3 matches, they use a very simple to execute draft, as well as they don't mind going through the game, let's say 20 over minutes, just because they're testing out their opponent's stamina. Especially if somehow you've been winning a lot of that game, you just slowly chip away their mentality. Especially Vitality has been doing this for years, but for NAVI, not everyone has been doing this for years. I actually have a fun fact. Team Vitality are used to a best of 9. Oh yeah, that's true. Yeah. Yes. So they played a best of 9. A best of 7 is something that they're definitely comfortable with. And that's why I like that you point out NAVI PH here. This is really going to put them to the test. And if they want to be the best, they have got to beat the best. Gotta beat the final boss, and that is Vitality. We go to Flying Cloud for map number 1 to set the tone, to set the stage of our grand finals for the 2026 MWI competition here at the Esports World Cup in Paris, France. This is going to be a battle to the death, and we've got the Queen Slayer. We've got the Hive Queen, Vival versus Keshi. Vival versus Keishi. We've been talking about her picks, and that's why it's so important for them to get the side that actually favors them. Because for the past 4 or 5 days that we've been seeing them in MWI, there is a significant win rate on red side. Yeah, and honestly, I kind of feel like part of it is because you want to get the early combo, as well as that potential counter pick in the very last slot. Especially because we see Team Vitality, they have some Với pocket buổi picks livestream against ngày hôm nay, các trận đấu giữa NAVI Philippines và Team Vitality, trận đấu chung kết giải đấu MLBB Mobile Legends Women International, một memo giải đấu EWC. Mà chúng tôi vừa qua đã thấy rằng là đã trải nghiệm cái ngưỡng màn là cái màn khởi động màn cổ động của bên phía EWC trước trận chung kết ngày hôm nay. Và ta sẽ sớm hơn đến với ván bán bích, và vừa qua chúng ta đã thấy được rằng là trận đấu đầu tiên giữa hai đội sẽ là match mây bay. The thing that I'm predicting here is that honestly those two, they won't fight against each other. They will actually fight the jungler. So instead of Keishi playing fair, fighting đánh giá tổng quan lực lượng thì thấy là bên phía NAVI Philippines thì họ đánh cũng khá ổn. Nhưng xét về trình độ cơ bản thì người chơi đi rừng của bên phía của Team Vitality là một trong những thế lực, và bên phía NAVI Philippines lên về chừng. And that makes the picks even more important, right? Especially they're going in flying clouds, so they're not on the other maps that Expanding River, Broken Walls, yeah. Exactly, the additional movement speed. So with that being said, I'm looking at heroes like Esmeralda that can mobilize a lot quicker around the map. Terizla's very difficult, like the impact is there, but movement speed is definitely not there. So Sora might also come into play. These are just some predictions before we get into the first draft. For the grand finals debut of Rain and Rion, they have made it to this point. They have played phenomenally well. But we have to admit, there is a different level of pressure playing in the quarters of knockout, then to semis, ultimately the grand finals. That pressure can either make you into a diamond or it can crush you under the weight of the moment. Personally, I think Rain will be okay. Rian is the one that I'm a bit worried about, because Rain is surrounded by Murray as well as Keishi. If something bad happens, they can pick her back up. But Rian, she's a solo laner. She's going to be playing weak side, meaning that not a lot of rotation is going on her. So if she lose a 1v1 against Shell, I don't know how she can recover. If she can,
hey, props to you. You deserve to Em become đã a tham gia champion. giveaway chưa? Hiện tại thì bên phía MLBB Sporting chúng tôi đã đóng đơn đăng ký slot để có thể tham gia tham dự giveaway rồi. Mong hy vọng là anh em sẽ có cơ hội để chiến thắng giải thưởng. Đó là một chiếc thẻ sao giá 300 kim cương. And it's a mistake that I think they cannot afford. So I do agree with Lafell on that. It's not just NAVI versus Vitality. It's also Indonesia versus the Philippines, a rivalry that runs deep. Yeah, I think all the MLBB enjoyers and the supporters and the community know this one. For some reason, like even at MSC, M Series, MWI, it's always been IDPH for the longest of times. Okay, I mean Malaysia won MSC, right? So we did well in 2024, yeah. We remember that. 25 went to the grand final, but either way, right now, honestly, looking at all the players' expression and faces, it does look like they're really locked in. But I see some players from the side of Vitality, like Shell, she's trying to not let the nerves get to her. So it's nice to see where we're looking at the expression of players, how they approach this grand finals very, very differently. Some are really trying to rethink about the strategy. Some is trying to make sure that they're relaxed enough to not overthink. I know it's Indonesia versus Philippines again, which is a huge regional rivalry. However, Paris brings home turf for Vitality, and again, they will have the bulk of the fans out in the audience, screaming, going loud, and making the noise to potentially disrupt Bên phía hai đội đang có những pha chuẩn bị, chắc là sẽ sớm thôi chúng ta sẽ đến với phần bán kết của bên phía hai đội. Mát đã chọn rồi. And they're okay with accepting it. Talked about the keys to victory. Those are going to be highly Bản thân tôi là going into the series of đánh giá cao đội team Vitality hơn qua màn thể hiện hôm qua trước Geltek là một team. Họ đã có một bài đấu rất là người chơi đi rừng về phía của team Vitality có khả năng đi cầm sát thủ đi rừng khá là thần sầu trước những cái thế chất của bên phía Geltek đặt ra. Và thực sự đánh giá thì bên phía Geltek không phải là một đội quá mạnh, không phải là đội quá mạnh nhưng cũng không phải là yếu trong giải đấu lần này. Nhưng mà nếu đặt trên mặt cân với các đội như là NAVI Philippines thì Vitality thì nó sự chênh lệch trình độ cũng khá khá. Thành ra là cũng không thể đánh giá được quá nhiều, nhưng mà cũng có thể nói rằng là team Vitality họ có chênh lệch trình độ là cao hơn hẳn. Vì dù gì họ cũng là một trong những đương kim vô địch của giải đấu của giải đấu NAVI của mùa trước. Let's say 1,000 gold ahead, the adrenaline spike that they're going to get from the fans will increase that advantage more and more and more, and it might even discourage NAVI where they're like, wait, are we sure we want to go for this fight? We might lose. Like that hesitation, Eterna, can really stop a lot of plays. I feel like not Ayanami's been in this position before. A lot of times. I think she's okay. Maybe that's why she put her name not Ayanami. So if something goes wrong, they don't look for her. It's because it's not Ayanami. It's not Ayanami. So what we think about these two Bên phía các caster đang đùa về cái tên của người chơi đi đường chơi kinh nghiệm của NAVI Philippines, not Ayanami. For Vitality, given their history, but even during the content piece before we went onto the stage, thường đặt tên là chỉ thế là kiểu là một người suy nghĩ rằng là nếu như mà kiểu các thành viên bên kia tìm về phía của Ayanami thì người ta sẽ có sự kiểu concern trong việc là giao tiếp với các thành viên. Nhưng mà đương nhiên thì cái chuyện này thì nó sẽ làm bởi vấn đề về khả năng về kiểu vui trên giải đấu thôi, chứ nó không phải là một cái điều mà có thể có thật trong các trận đấu. Because they have only won one MWI so far compared to Vitality, who's picked up 2 already, on the way to their 3rd. And when it comes down to the grand scheme of things, man, Team Vitality are looking for their 34th, 35th, 36th trophy. Like, we've lost count at this point as how dominant they've been for the start of the entire female MLBB tournament landscape. And NAVI obviously want a taste of that. They have a little bit, but it's not enough. And honestly, that's why every single player, it's very important for you to have an ego, right? It's very important for you to feel like you're the very best, because the harsh reality is, no matter how many times you win, people will always doubt you for some reason, right? Even if you win 30, 35, 40 championships, people will be like, your opponents were easy. So you have to prove yourself
time and time and time again. That resilience is only deserved for champions. You're only as good as your last victory. And MWI is the #1 stage when it comes to our female players for MLBB. You can win tournaments previous to this, and it is an accomplishment, and we should celebrate that. But winning MWI is on a different level. Winning MWI puts you into legendary status. And if you lose out on that, you will be living in regret until your next opportunity to try to once again get a championship. The most prestigious trophy is what you guys just looked on at your screen there. And mentality, we've been talking about it. We've been talking about every single thing that matters here in this grand finals. And it's also important to note that Team Vitality have been up against their male counterparts. Yeah. They played in MDL ID, and they were up against really great players at that. So Cassius has been tested. We're talking about the coach here. Yep. Every single player on Team Vitality have been tested. And if NAVI can look for a win, an opening, a window from Team Vitality, I feel like that's a bigger statement than compared to if NAVI lose this one to Vitality. I like that you bring up the MDL because we got to talk about the system there. You know, Global Bandit used to use a lot of different heroes. So that also could be something that maybe NAVI can't prepare for. They know some of the habits of the players, but maybe they just have different picks that you really just can't anticipate, which can be good, can be bad. We see what happened in 24. They tried to get too creative. It didn't work out. So for this one, I think just keep it simple. Give Vival an assassin, give Fumieko someone that can go to the back lines or set up for a kill, and then you're going to be good. The rest, just look at the matchups. And something that we also did not see, but we got to talk about is that key, right? Because, yes, getting the trophy is amazing, but what if you have to watch your key get crushed? Not only did you lose, not only are you the first loser. That's right. Your key is going to get crushed. That's going to be heartbreaking. Which it is. It is truly heartbreaking. I always say it, sometimes it's better to lose very early on versus losing at the very last opportunity and having that key crushed. When you knew just moments ago you were protecting it, it was in your hands. That is absolutely brutal. And let's not forget, you can use up to 3 crushed keys for your own trophy. And you có thể nếu như trận đấu lần này một trong hai đội thua thì sẽ đến với màn dập thi khá đóng lòng đến từ phía của ban tổ chức, và việc là thấy một cái chiếc key của chúng ta đến với Paris có được những cái cơ hội đến tận cuối cùng này rồi mà vẫn bị mất đi, vẫn đi cơ hội, mà chúng ta cũng thấy được rằng là bị thấy chiếc key, cái thứ mà chúng ta hy vọng đại diện chúng ta đi đến Paris bị nghiền nát, đặt dưới chân kẻ thù. Đó là một điều khá khó để có thể nhận với các tuyển thủ, thậm chí là kể cả các cổ động viên. Lúc này nó kiểu xảy ra khá là hiển nhiên ở các giải đấu như là liên minh kiểu liên minh điện thoại, kiểu cứ mỗi lần mà có một chiếc key của một đội nào đấy có nhiều fan hâm mộ bị dập thì họ sẽ có rất nhiều tranh cãi xảy ra, họ sẽ không muốn việc bị bất kỳ ai chế giễu đúng không nào, nhưng điều đấy nó lại không xảy ra quá nhiều ở Mobile Legends. Mobile Legends thì đơn giản hơn, cứ bất kỳ ai bị thua là họ đang đánh kém, họ sẽ làm tốt hơn một giải đấu sau, nên những cái ngược lại đó nó không thể được gọi là nhận đối với giải đấu ở quy mô của MLBB. Khá là lâu trước khi chúng ta đến với phần bắn bích đấy, bởi vì chắc là chúng ta đang thấy rằng là bên hai đội đã chuẩn bị tinh thần ngồi khá lâu nha, chưa đến phần bắn bích. Tôi hy vọng là họ không bắn bích xong rồi và bây giờ chọn lại map chọn lại map rồi. Sorry, are we getting a new map? Is that what? Vẫn là map máy bay thôi. Change the draft. We talked one coach, what about the other? Cassius has a lot of experience under his belt. He's been playing for MPL. He switched back as well to the Women's League. And he's been around with Vitality for the past 2 years, including this one. So he definitely understands the players. He's been with them for quite a while. And the thing about Cassius is that sometimes in the first few bans, I believe, in their particular games, we do see some of the heroes being let go. Like, they don't necessarily go straight for the throat. They don't necessarily go for the respect bans, because
I think for me, they want to still test drive a little bit, figure out whether or not it's imperative or not. Chúng ta đến với phần ban bích của hai đội trận đấu giữa Navi Philippines và team Vitality. Map mây bay. Bên phía hai đội đã ban xong ở các vị tướng đầu tiên rồi. Phía Vitality có lựa chọn ngay con bài AK cho kèo đi cho Revision. Ở bên phía của Navi thì lựa chọn cho mình con bài quay V và Cloud. Pick khá nhanh nha, không hề chần chừ từ bên phía của hai đội. Và để phân tích những slot cấm đầu tiên của phía của bên Vitality thì phải đây là cấm chip, cấm đi đó là Esperanza và cấm đi là Bastia. Chất tướng khả năng đi tìm và vật thời gian cho tinh nó khá tốt ở giai đoạn đầu đến giữa game, và thậm chí mà ngay cả đủ cuối game thì chip vẫn có những cái đến một cái ảnh hưởng riêng của mình trong giải đấu. Ngược lại bên phía của Navi Philippines thì lựa chọn cấm đi vào con bài đá là Atlas, Hirara và Marcel. Hirara là một trong những con bài mà tủ của chị Vivo nha, chị múa con Hirara cũng khá hay, nhưng mà chúng ta vẫn thấy cái bể tướng của Vivo vẫn còn rất nhiều. Cấm đi những con bài tủ của chị thì nó vẫn bên phía của team Vitality vẫn còn những con bài khác và có thể pick tùy thế trận thôi. Nhưng sẽ ưu tiên pick slot cuối của bên phía team Vitality, đề phòng trường hợp bên phía của các thành viên bên NAVI sẽ có những con bài khắc chế lại về người chơi Vivo. Anh không mà pick luôn vào vị trí của Akai rồi, cho vị trí đi rừng rồi, nhưng mà cũng không chắc, bởi vì là Vivo thì chị đang kiểu gọi là mạnh ở và được đánh giá cao ở khả năng cầm sát thủ đi rừng của mình, vậy nên có thể AK này sẽ là lựa chọn sử dụng để đi đường thay vì lựa chọn cho vai trò đi đường rừng. Thì khi nhìn thấy con AK thì nhiều người sẽ nghĩ là sẽ là đi rừng ở trong giải đấu thôi, nhưng mà có lẽ việc AK đi đường nào đường cũng không hề lạ nếu như đó là một cái nước đi ban bích phủ đầu của bên phía team Vitality. Không biết là bên phía của Navi sẽ muốn pick vào vị tướng nào đây. Bên phía team Navi vẫn hiện tại đang thiếu mất cây cho mình là con bài đi rừng một đi kinh nghiệm và một con bài đi đường. Và bên phía Vitality có lẽ đã nghĩ rằng là con Alice này sẽ là sử dụng cho vai trò đi rừng. Ở đây là cấm đi hai con bài đi rừng kinh nghiệm, nhưng có lẽ là có thể là đúng đi. Bởi vì bên phía Navi lựa chọn một con bài Blue, không biết là Blue sẽ đi Ram hay là đi đường ra ở đây. Và lựa chọn vào con bài Beric đến từ vị trí của Vitality rồi thì có lẽ là chị Vival sẽ cầm con bài Akai để đi rừng đây. Bên phía của team Vitality cầm một đội hình khá là trâu và lượng sát thương cũng ổn định, nhưng không hề có sự đột phá ở giai đoạn đầu và giữa game. Và có lẽ đây là động thái muốn bỏ game một từ vị trí của team Vitality. Điều đấy thực sự xảy ra ở trận đấu ngày hôm qua trước Geltek sang một team của phía team Vitality. Ở bên phía Navi chốt con bài Freya cho lối chơi đi đường kinh nghiệm. Cuộc chạm trán trở lại đến từ bên phía hai đội tuyển Navi Philippines và team Vitality. Trận chung kết của giải đấu MLBB Mobile Legends Women International. Both of these competitors have been looking eye to eye since 2024. 2025 they missed up their chance, but here in sẽ là nhóm bước đi đầu tiên với phía hai đội và Glue. Tôi thấy chị Vival chỉ cầm có bài Akai đi rừng rồi, chắc chắn rồi. Bên phía của Navi lựa chọn con bài Alice để đi rừng và Freya đi được kinh nghiệm. Và Freya ngay từ giai đoạn đầu game đã có động thái là muốn đi proxy lính rồi, lên level 2 là rất sớm và muốn đi lên để có thể bắt vào những vị trí các thành viên của team Vitality, và bắt là một nửa cái máu đến từ vị trí của các thành viên bên phía Vitality khá là khó khăn đây.
Và chúng ta lược lên trên đường vàng thì bên phía hai hai thành viên của team battle của hai người chơi đi đường vàng, bên phía hai đội có những cái pha trao đổi chiêu thức khá nhiều. Lựa sát thương của Bruno là khá ổn nha, trước một con bài như là con Claude. Chỉ Rian này đánh khá khéo với một cấp tướng trợ thủ và thế mạnh ở giai đoạn late game. Thật ra là cả hai con xạ thủ này chỉ đóng góp vào tầm giai đoạn giữa và cuối game thôi. Claude thì sẽ chỉ đóng góp được khi mà bắt đầu có động lực bùng phá, và các thành viên còn lại của bên phía team NAVI thì cũng chỉ đơn giản là sẽ đánh và chờ những gia tranh hợp lý để bắt lẻ vào những thành viên. Đội hình của bên phía NAVI không thiên về khả năng giao tranh mà thiên về đi tìm phía sau hơn. Thành ra là đây sẽ là một cái sự tính toán của bên phía NAVI để tìm vào các đội hình để tìm vào những lỗ hổng đội hình để đội phía sau từ bên phía Fatality. Và treo đang có một giai đoạn đi đường khá khó khăn trước người chơi Rianne của phía team NAVI, và sẽ là nhẹ nhàng thôi bên phía hai đội. Và cũng thấy rằng là bên thì giai đoạn đi đường nó sẽ khá là chill ở giữa hai bên rồi. Bật cho mình cái chiêu 2 cho chân hai thành viên bên phía của chị Mirai, mà đơn giản hơn, chỉ đơn giản là vườn con vật lại thôi. Khoảng cách thì cho bên phía người chơi đi rừng của bên phía NAVI có thể ăn con rùa này một cách dễ dàng. Survival vẫn đang ở đây, nhưng mà có vẻ như có ý định lên từ phía Meco nhưng bị cản lại vì nó đang bị bật cho mình bàn cờ đấy từ vị trí Rain rồi. Tôi thấy nó khá nhiều cây chi trừng phạt là tốt và giao tranh nổ ra, có cái cân được bật lên và mẹ Freya đã tới với first up cho vị trí của North Ayanami. Khá là đẹp từ vị trí của người chơi bên phía NAVI. Double kill quá nhẹ nhàng đến từ vị trí của người chơi đi đường kinh nghiệm, và triple kill ngay ra đoạn đầu game. Một khởi đầu quá tốt đến vị trí của team NAVI. Và cũng quá đặt ra và người chơi sát thương cũng có khá nhiều đến vị trí của treo. Nhưng mà treo hồi máu lên hồi máu trở lại là khá tốt. Chúng thấy rằng bên phía các người chơi bên phía NAVI đang có lợi thế về cả rùa cả mạng, sẽ là dễ dàng ở giai đoạn đi đường đầu game của phía hai đội. Usually when you hear objective and first blood, it doesn't go hand in hand, but for vitality, they fell right into the trap. Chúng ta thấy là Meco đã gặp phải một va nhẹ nhẹ với vị nào Ayanami, nhưng mà đây là một con Freya có 3 bạn đầu game. Tích lịch đồ là có nha. Bên Fatality với đặc biệt Meco nên dè chừng trước những số nhiệm vụ báo về phía người chơi đi kinh nghiệm của NAVI. Chúng thấy Mirai đang có động thái muốn xâm lăng đi cánh rừng này, nhưng mà sẽ bị phát hiện. Đấy là vì các thành viên về phía Vitality mà thôi. Steven có động thái muốn bảo vệ cánh rừng và treo có cho mình cái bốt há được tiền rồi. Sẽ là giai đoạn đi đường khó khăn hơn rồi của Rianne, khi mà kể cả là ở những bước đầu của con Claude thì cũng không thể có ăn qua được cái lượng sát thương của bên phía người chơi đi đường vàng. Về con Bruno của Chelsea đánh là đau nha, đá là đau nha, lượng phục của con Bruno cũng khá là nhiều. Và có thể là team Vitality sẽ trông chờ vào người chơi đi đường vàng, người chơi đi đường giữa của mình. Meco vẫn có giai đoạn đi đường khá là chill, chưa mất đi cái mạng nào và có một giai đoạn đi đường khá là không khó khăn. Dù là đang đối đầu với một con Freya có 3 mạng đầu game. Con rồi tiếp theo sẽ xuất hiện đường dưới, và chúng ta thấy rằng là bên phía các thành viên của hai đội đã có động thái muốn đi xuống rồi. Kashi đang tranh rival một cấp và sẽ là một lợi 2 cấp cơ, và đây sẽ là một cái lợi thế tốt hơn về cho đi dân rùa. Vitality muốn lát con rùa này thì sẽ cần hạ gục người chơi đi rừng của bên phía NAVI, và hạ gục đi được gần 50% các thành viên của bên phía NAVI và thôi. Khởi động con rùa đến từ vị trí bên phía các chị NAVI rồi bật mẹ đến từ vị trí của North lao đi. Nhưng mà có vẻ như là lao đi này thì không tính toán cho lắm, và cũng phải nói là bên phía là chị không muốn đối đầu với thành viên KC trong mặt tốt lấy cho một con rùa bàn cờ đặt ra bên phía người chơi Ray của bên phía NAVI. Không anh cần đặt trong cái dần bật lên cho bị đám lên đu lên người bên phía người chơi đi đường Ram của bên phía người chơi bên phía NAVI. Và chúng ta thấy được rằng giao tranh này liên tục. Áp đảo với từng thành viên của bên phía NAVI mà thôi.
Michelle go over the dive on Rian, but she gets away in time as in the bottom lane. Keishi continues the chase, cuts the wave so that they can go for tier 1 in the bottom lane. They gotta be tactical with this on all sides. In the middle of the war, what's happening in the side lane, Jail finding a slight advantage here and should be able to unlock herself and start double waving. At this point, Navi had really good ideas. Even initiating a potential dive on that bottom side could have net them even more. But for now, let's call it quits. It's still a solid 2.3k. With the heavy spin, you guarantee the red trade, but when Keishi just pops in CC immunity, both Wrath of the Dryad and heavy spin, they really gotta start staggering and maybe poking Keishi before the fight, but it's just so difficult because there's so many people to zone. It's not just Keishi, it's also not Ayanami. Yep, I mean, let's not forget about Mirai, right? This glue is going to be frustrating, and they have no dedicated way to kind of melt down the frontline tanks. If they engage, it has to be an all-in type situation, if not a bait for some bigger spells from Navi's side. But as we see the game continue to progress, now that they've unlocked both sides at this stage, and unfortunately for Claude, they still need to get the tier 1 up top side before he's done here. Navi is putting a lot of emphasis towards this top side. 22 more seconds until the next turtle spawns. Man, Vitality are playing a scaling game already this early on with Bruno and Lilia. Thing is, Navi scale really well into the late game too. If they give them that big of a lead, not Ayanami capping Fumieko as of yet. 6 minutes in and 48 seconds. Fumieko with a gold crab to even things out a bit, but it's still a big 1K. So how do they even deal with just the Freya? Look, they need to just change CC. Fumieko understands, hey, I'm not here to kill the Freya. All I'm here is to slow her down. I will need the rest of my team to kind of follow up to ensure this death. But with that Purify, it can be a little difficult, right? If played well and timed well, can get rid of the stacks, and more importantly, the mark, so that Fumi can't just dash around for free. Vivian gonna try to go for the Rapid Dryad now, pops it in, but again it's Keishi with the CC immunity. Vivian caught everywhere, all alone. Vivo's trying to peel in the back of the lines, but Vivian's just gonna get shredded down by not Ayanami, as the rest of the team will funnel into mid. Oh, now Vitality, once again, they just move their way. They tried to pinch them on with Mirai as well, but Vitality made the right call. Having to back up here, not trying to interact with these fights, and even Keishi just showing up, just saying, hey, I just want to see what's going on in your jungle, sir. Shell's got no damage to deal with that. Keishi can walk in the jungle, blink in, and take everything away from Vitality. Even Vivo's struggling right now against this glue. Mariah's gonna try to go for the take. Luckily for Vivo, she's still able to secure it for herself. But look at the top lane, falling as well. Now the structural advantage on top of the turtles. Oh no. Shell's just tickling Keishi, especially when she gets into these minion wave. Throwing a Ruin used, trying to bait them into a long fight for the cut for the rest of the team from Navi. Mariah's gonna go in with a dash now. Cyclone Eye, Vivian with the Rapid Dryad onto the back already as Mariah cannot go for the mount, but she actually does on their turret. That's a big mistake as Chelsea able to flicker out the safety, and Mariah's gonna go down. Now we're seeing with Black Shoes, caught in the RWM, and now the Blazing Duet. It's all good. The backline's under attack with no RWM. They're now attacking the mid-tier 2 Fumi, and the back off to Rian. That's Fumi with the flank. Cine able to survive, now very low. Gonna get caught in the Void Blast as Fumieko looks to go with the Vengeance. Is able to go for the resets right now as Keishi tanks up a storm on their turret. It's Fumieko targeted down by Ayanami, and Fumi will fall. Ayanami's godlike in this game. Shell, don't get too close here, and especially with so many people in front. Belleric is also trying to get into this fight as well to try and clear up these waves. And finally, Navi get to walk away from this fight. 20 more seconds until the first Lord spawn, but that is one hefty lead. And it's because of the 2,000 almost gold lead between the XP. Ayanami 7-0-1. It truly isn't Ayanami. It's more like a Rihanna. It's more of a gold lane. It's more of a Rain mid lane performance from Ayanami. It's pretty crazy, I'm not gonna lie. The fact that she's called not Ayanami makes this way funnier. It's like, no, I'm not the carry. Go look at Rihanna. Wink, wink. Wink, wink. But now with the Lord in play, I think Vitality can't afford to make any more mistakes at this point onwards, right? Everything is gonna be permanent from this point onwards. The thing is, they can try not to make mistakes, but Navi are going to constantly force those mistakes upon Vitality by going into the sideline, by pushing it in, and also just taking this Lord as bait for Vitality to walk out of their base. Because if you look at Vitality's composition right now, they have good clear, but that's about it. Well,
Even when we're talking about clear, right? It doesn't come at well, maybe Shell has got probably the easiest way to clear these waves. However, it's not Authority AoE, thật and it's sự not sẽ exactly gặp the khó khăn. fastest, especially once we get into the Trong giai 20 đoạn đi minutes. đường như này, Kumeko thì ui, câu được ulti của Kumeko đến từ người chơi VNA nha, là khéo nha, bắt một ulti quan trọng cho giao tranh rồi. Mà ulti của con bài Unlock sẽ hồi nhanh thôi, không khó khăn đến từ chỉ các thành viên và Authority. Còn lót này là đi xuống đường dưới sẽ là nhanh để tiến vào cái trụ đầu tiên của bên phía các thành viên và Authority, và thấy rằng là NAVI đang có động thái đi dần xuống dưới để có thể kiểm soát cánh dưới, nhưng có vẻ như là Authority không muốn để nó xảy ra, vì nếu như cánh dưới này sẽ hoàn toàn là mất đi hoàn toàn thế trận của trận đấu này, nhưng lấy được combo đỏ để thậm chí người chơi dừng của Rishi. Cuộc tranh lệch hiện giờ đã là 5.000 tiền rồi và khá là khó khăn cho bên Authority muốn làm ra một cái phép màu gì trận đấu lần này. Phải con Lord đã lao vào đấm được một ít máu của trụ và bị sóng bị đẩy ra, mất là khá nhiều máu. Và Jeremy lao vào giữa hai cái cánh trụ của bên phía các thành viên Authority là khá là dễ dàng. Không phải chị ta không sợ gì cả, giờ lao vào muốn thương vào Vivian, nhưng Vivian có vẻ như là bật được cái thanh tẩy là kịp từ từ chỉ có chị Vivian not enemy, và Mirai đang yếu máu, bị phạt khá nhiều từ Viral Legendary để chuẩn bị not enemy rồi. Sẽ là khó khăn cho phía các thành viên của bên phía Vitality khi mà Keshi trong pha vừa rồi bị đẩy vào qua tường, nhưng mà điều cái tier 1 đã sẵn ra chạy về được trong pha gia đình vừa rồi là kéo nha. Mary đang bị tổn thương khá nhiều từ Kumeko, nhưng mà khá là trâu nên chị Mary thực ra cũng không thể kết liễu được. Authority đang đích một đội hình khá là căn bản, nhưng mà cũng khá là toàn là giết tướng, hoặc cũng chỉ đơn giản là tình huống thôi. Giờ sẽ là khó khăn cho bạn đi đường lần này. Chúng ta đang dần đến giai đoạn cuối game của trận đấu này rồi, và sẽ là khó khăn trong phía các thành viên Vitality. Nhưng mà bây giờ để muốn giữ gìn thế trận thì các thành viên đều phải đứng gần lại nhau, hạn chế việc đi lên một thành viên nào đấy và dẫn đến bị bắt lên của các thành viên bên phía của NAVI. NAVI đánh thiên về khả năng tìm được tuyến sau và giao tranh ở tuyến sau, khi mà các tuyến trước đã đi lên và bắt đầu mở giao tranh rồi. Trong khi đấy bên phía của Vitality lại quá nhiều tất cả tuyến trước, dẫn đến làm việc tuyến sau bị khai thác và khá chết để. Lót này sẽ sớm thôi, được khởi động được các thành viên của NAVI, và chắc chắn sẽ biết ăn sớm. Ở trong khi Keshi hiện tại đang là cấp 15 rồi. Ngược lại thì người chơi Vival của bên phía team Vitality thì đơn giản chỉ làm đôi có 11, bị trói chân và bị bao gió tương đến vị trí của chị Vival, và chị Vival bật công cân lên đẩy chị Mirai về, mà Mirai đã phải nằm lại trong pha tay lần này. Nhưng con lót đã thuộc về phía của các thành viên của NAVI rồi, nhưng chúng ta có vẻ như là bên phía của NAVI đã thấy thiếu người và họ ăn con lót và đi về ngay, chờ con lót xuất hiện và sẽ tiếp tục tới tình con lót lao vào và bật cái bình ulti của bên phía người chơi Keshi. Tôi thấy rằng là Keshi đang muốn tìm các thành viên phía sau của Vitality, nhưng Vitality chạy về kịp. Có vẻ họ không muốn mạo hiểm bất kỳ một thành viên nào để có thể không thể thủ được con lót này. Con lót này thì sớm thôi xuất hiện ở đường dưới và họ sẽ cần đời được thành viên để cảm thấy con lót này thôi. Lượng sát thương hiện tại của Rare của chị Ren là khả năng là cao nhất của phía NAVI. Nhưng mà thật sự thì lượng sát thương đóng góp của chị Ren là rất nhiều nha. Và con lót này sẽ là một con lót cơ bản. Nếu mà một con lót này thì chỉ cần họ leo lao cái trụ thôi là sẽ mất cái trụ này vào thôi. Có thể bên phía NAVI nếu đánh khéo đánh láo thì có thể họ sẽ lại end game trận đấu này ngay được phút thứ 14, mà có lẽ họ không muốn làm thế. Họ muốn đẩy tiếp những cái cánh trụ còn lại để thắng một cách thuyết phục hơn. Rồi cái nhân tố quyết định của trận đấu này sẽ nằm ở con lót tiếp theo được xuất hiện còn trong 100 giây nữa. Thì Authority hiện tại đã mất đi quá nhiều lợi thế rồi và sẽ là khó khăn trong việc phòng thủ những sự thành công như vũ bão và các thành viên phía NAVI mà thôi. Big auto attacks, but if you get hit by that fully stacked blazing duet, how do you protect yourself? At this point, I don't even think she can go for the win in nature.
There's just so much damage to deal with. It's not just Rian, right? You go for the Wind of Nature, then what are you going to do against Mirai, Rain, and Keishi when they go in on you? At least you can flicker out of those, right? The worst part, I think, has to be Mirai. I think that's like, if you get caught, there's nothing you can do. You're praying that you flicker out of the way, but at least the Winds of Nature can protect you from not Ayanami and Rian, which we're very used to seeing jumping into that back line. Đây vào là Sukume cô và bên phía Keishi đang muốn khống chế và khống chế và chị Rival rồi. Rival đã không bật cục mà gần để chạy về thì sẽ là khá là khó và một cục cố tình bật cô này cần để kéo chị Mirai về. Nhưng theo bây giờ tôi quá nhiều với chị Korean này và nằm lại chị cô người chơi đi đường xạ thủ người đã xạ thủ với phía Navi rồi. Một góc pha giành quá đẹp chị cô có thể về Navi và đợt lính này sẽ tới trước có lót đâu. Thì có thể là bên phía Navi sẽ có mong muốn kết trận đấu này mà thôi. Đội enemy đang gặp nguy hiểm, bị dấu chân khá nhiều. Dù cho là một con Freya có xanh như nào nữa thì tổng quan thì con đây Freya này vẫn khá là giấy. Tính ra thế lực của bên phía của bên Vitality gặp một độ sát thương dồn và là quá lớn thì sẽ dẫn đến là một điểm sốc cho chính Northern Enemy và Northern Enemy không muốn bắt đi cái KDA đẹp này. Thực ra là sẽ cần đánh an toàn hơn một chút bởi vì nếu chỉ cần Freya nằm xuống phát thôi lượng vàng chia ra sẽ là không nhỏ đâu, có thể sẽ bị lật để bên chỉ các thành viên của bên phía Navi. As well, it's just boom, insta gone, insta delete. The only one that can do it faster, maybe a Lunox and carry combo, right? Those are good. 8,000 gold lead. Navi knocking on the base source of Vitality earlier. Now they're charging at it. They're bringing in their counter siege equipment. And we get to see the replay again. What went wrong here? A lot of it just comes down to the formation just breaking in half, right? They had to thấy được một pha là vào được một cú phá là rất đẹp của Rian này. Đấy đây có một con treo là rất dễ ra. That's where we started to see problems. Một phát cam khá là hỏi chấm đấy từ camera, tôi không biết nữa, tôi không biết cái ý cameraman là như thế là gì, nhưng tôi cũng ra đi, quan tâm lắm. Lót này sẽ sớm công vào đường dưới, bởi vì đường dưới nó không có trụ mà. Thì bên phía của team Navi có một cái khoảng cách cơ bản để có thể gây áp lực đến cái trụ trên, để lấy cái trụ trên này là được đặt cái thế của Navi là nhà ra sân bay. Mà đợt lính của bên phía Navi gọi đi là khá nhanh nha, ra vào cho được hai thành viên của bên phía người chơi Keishi, nhưng mà Keishi đã có thể phải đầm lại rồi, khá là khó khăn. Veko cũng đồng thời phải đầm lại cho pha giây vừa rồi mà thôi. Navi bật cho mình cái trạng thái thánh lên và bắt đầu quạt nó rất mạnh. Đó là thành viên của bên phía Vitality, quạt là đau nha, quạt vào Rival đã nằm rồi và Thuần bây giờ sẽ Thuần đánh trước khi trận đấu này kéo dài quá lâu và trận đấu kết thúc vào 17 phút giữa team Vitality Navi 1-0 cho Navi. Secured in this best of 7. Okay, lesson learned. Navi, they've got something up their sleeves with their two side layers, and not to mention the access to the Freya. That's something that Vitality have got to remember for this upcoming matchup. Because dear Lord, một khoảng cách khá vui hài hước đến từ một fan hâm mộ, tôi nghĩ là tôi đoán là fan hâm mộ của Vitality, fan nữ của Vitality chắc vậy. Tôi sẽ cùng xem lại một chút những cái gọi là khoảng cách vừa rồi bên phía phó vừa rồi trận đấu. Was built to move, not trapped at a desk in one singular posture for 12 hours a day. It's time your chair evolved. This is Secret Lab Titan Evo. Ergonomically engineered for you, gamers, hybrid workers, artists, backing your every move. Grand Finals is already off to an exciting start as NAVI get the job đấu mở đầu của một kết khá là mãn nhãn từ cái NAVI, một đấu khá tốt, phong độ của các chị đang hoàn toàn là thứ thái trước đương kim vô địch Vitality.
in the next. But can they? Một It's sự grand áp finals đảo time. từ Anything các thành can viên happen. NAVI. Hey, welcome back Có to vẻ our các anh test. em, có một vài anh em đã bắt đầu mừng thầm trong lòng rồi. Vì kịch bản là bắt đầu là theo đúng theo đúng ý của bản thân mình rồi. 1-0, it's over with, and Navi's Nếu như cái phong độ của bên phía các chị bên bên NAVI vẫn duy trì như thế, hoặc là kể cả là một sự lật lại, thì chúng ta thấy rằng là 9% các anh em đang đoán ở phía dưới bài viết giveaway vẫn sẽ có cơ hội lấy quà. Winning the lane, alright, that's cool. But then winning the turtle fight, alright, that's cool too. But then you win everything 8-0-1. You didn't die the entire game. What's going on? Which is why in the drafts, when I saw the Freya last pick in for Navi, I was like, this is a game changer. Yeah. This is going to change the course of the game, because if the Freya gets rolling early, you better bet that snowball is going to hurt. Freya đi đào đường là khá sớm, không đợi game vừa rồi tạo ra một cái lợi thế khá tốt khiến cho các thành viên bên phía của Vitality không thể khắc chế được. Tôi sẽ có điểm qua lại cái highlight vừa rồi giữa bên hai vận động. Có điểm qua cái con Freya của Not Enemy. Một cái triple kill đầu game khá tốt nha, có khiến cho bên phía người chơi Fumeko của team Vitality không dám đánh láo, hoặc là rất đau vì các thành của người chơi Freya. Chị Not Enemy đã có một giai đoạn đi đường khá là khéo và đạp đường lên vị trí dừng rùa là tốt để cho mình cần chip một kill đầu game, gây áp lực quá lớn lên người chơi đi đường kinh nghiệm bên phía Vitality. I mean, like father-son combination, man. You just can't fight it. You can't. Just they got that bond, you know. It's a long story. We'll tell you one day. Okay, one day after this broadcast, hopefully. Yes. And, hey, check it out. We got some more moments though taking place in that map number 1, and we'll take a look at our first action of the game. And there's going to be a massive fight around one of these turrets. We're now 8 minutes in. At this point, after the initial reaction earlier on, this is what we were talking about, right? The insta snowball coming in from Not Ayanami, and not to mention, because of that, she created so much space for the rest of her team, and unfortunately so, Team Vitality have been taking these team fights in the real world manipulation, and you can see, you can feel Rain just really pop off here. Not Ayanami even going under turret as well, and we mentioned as well that Fumi Echo was a pivotal person in how these team fights usually khiến go. cho bên phía của team Vitality không thể gỡ gạc được. The initial brunt of that damage from the real world manipulation from everyone else on the team. She doesn't have time to set up, and so the team fights just look so bad. If I can describe Not Ayanami on that Freya with one word, well, 2 words, it's no mercy. Yeah. One word, it's relentless. Because here's the thing, it's wanting to be like, hey, I'm coming in, I'm gonna kill you. But then she's like, all right, I'm back. I'm kidding, I'm going in again. She doesn't stop. It's the mind games. It is, and let's take a look at Freya không thể cản phá theo lời các caster. and see how it ended up unfolding. I'm sure we're going to be towards the tail end. 17 minutes in, and the base, it's under attack. And again, this is what we're showing that Navi, they're relentless. This is one of the safest places for Của con Freya như các caster đã nói rằng là Lava bảo rằng là tôi sẽ giết bạn trước nhé. Sau đấy chắc là về đây. Mà không, Freya đấy quay lại và bảo rằng là tôi sẽ xử lý tất cả các người các bạn. Con Freya quá quỷ từ người chơi Not Enemy. Khiến cho trận đấu nó hoàn toàn một chiều dành cho việc của Navi Philippines. Tôi không biết là bên phía các thành viên, đặc biệt là chị Not Enemy nha, chị Not Enemy có con bà Freya đi đường kinh nghiệm là đẹp là tốt. Trong cái trận đấu vừa qua ở giải đấu NLBB, của meta khá dị nếu mà so với các giải nam đánh phần rất là bài bản, thì con bà Freya đi được kinh nghiệm nó sẽ là gọi là hơi off meta, nhưng chị đánh rất là thuận tay và khá là hiệu quả trong các pha team fight, lượng chống chịu là vừa đủ, khiến cho các thành viên của team Vitality trong trận đấu vừa rồi hoàn toàn bị khuấy đảo. Nothing that you can do against that glue, bro. You don't have the right kind of damage to take that glue down. So how do you take a glue down? You kill him before he jumps on you. But that's so difficult without something like a carry, without a Vexana. With the Lilia, you can kind of do it, but you kind of want to kill the jungler Keishi, but then I don't know, man. That was a rough game 1, I gotta say. Well, what do we think about this? That Eve combo with Alice jungle is just too good. Wow. It's the boxes. It's the boxes. They're playing within the boxes. We saw it in multiple highlights that we saw earlier as well, right? Real world manipulation comes in, or the Thorn of Ruin comes in first, but then just the layering of both of those skills are enough for the front lines of Team Vitality to really suffer, because like
We saw earlier on, they went Vival Akai. What is she supposed to do in that box? Emotional moments, obviously, from our players out there on the stage, and rightly so. I mean, there are so many emotions between these two rosters. Navi and Có lẽ là nếu như mà team Vitality thật sự muốn thắng NAVI thì họ sẽ cần để ý vào người chơi NAVI của bên phía NAVI đây. Tôi không biết là trong trận đấu tiếp theo, không biết là các chị sẽ có những cáo sách cáo án gì để có thể đối chọi lại với nhau. Đặc biệt là đối chọi lại chị nói ra NAVI quá quỷ trong trận đấu vừa rồi. I mean, first of all, hey, shouts to the headphones, man. Helps out with the noise. It does. But that's one thing that I really want to mention now, especially after that first game loss that unfortunately Vitality had to go through, is that after they won last year, MWI 2025, a lot of people out there have made both statements that said the only reason that they won that year was because they never even met NAVI in the grand finals. So this is their time to prove, and obviously the pressure is definitely there. You can even see, Nhưng mà họ là nói rằng là bên phía các caster nói rằng là các người chơi không phải là fan của Vitality, nói rằng là Vitality thật sự thắng trong giải đấu năm trước thì đơn giản là họ đã không gặp NAVI ở trận đấu chung kết. Nhưng mà thật sự thì để nói ở giải đấu thì NAVI đã không thể vào được chung kết bởi vì đã thua một trong những đội trước đó. Thực ra là việc hơn việc là Vitality đã vô địch thì cũng căn bản hơn trong giải đấu năm đấy, thì Vitality hoàn toàn là ổn hơn, đánh có phong độ tốt hơn về phía các chị NAVI. Chắc cần một sự đôn đốc tinh thần lại từ bên phía các thành viên bên phía Vitality mà thôi. No, it's nothing. I don't want to be professor in body language again. Like I can teach you after this. Okay. We take a look at Rain and her stats, and remember, she's got one of the highest KDAs in the entire. Chúng ta sẽ điểm qua lại người chơi. Nó rất là có thể là người chơi xuất sắc nhất của trận đấu vừa rồi trong đêm 1 với cái tỷ lệ tham gia giao tranh là 92% và KDA cũng rất cao, 13 điểm. And then Wishing Lantern. Imagine being a frontliner. It's a nightmare. It's I'll over. tell you what is not a nightmare but a blessing is our Level Up series, and it covers everything Esports World Cup. This series is truly special. You need to check it out. A lot of people are haunted by their past. I'm inspired by it. They're not just playing for themselves. Một màn promote Finger Fighter đến từ vị trí một tool. There. For every click, every clutch, every respawn. We were there for the years of grind, and we're here. Now, the proud founding partner of EWC, powering the biggest event in gaming, shoulder to shoulder with the world's best, making history. Greatness deserves a stage. Lenovo Legion, reach your impossible. Level Up series, you guys got to check it out. Fun fact, I was in episode 1 of the original Level Up series. Now season 2 coming out. Vừa rồi là màn giới thiệu series mới, Level Up series từ NFC đi phải. Sẽ kể về câu chuyện các player. Sẽ tập trung vào những gì mà liên quan đến EWC. Và chúng ta sẽ sớm đến với trận đấu thứ 2 của các chị trong cặp đấu cuối cùng, cặp đấu trận chung kết của ngày hôm nay. Qua trận thắng vừa rồi của bên phía Geltek Team thì họ đã có một hạng 3 khá là thuyết phục trước đại diện đến từ Campuchia rồi. Và trận đến điểm tâm của ngày hôm nay, trận đấu trọng tâm, trận chung kết giữa hai đội là Costream MEN và Team Vitality. Và từ lựa chọn map, chúng ta sẽ chọn map mở rộng sông. NAVI brought fire against fire because Vitality is supposed to be the aggressors, right? But then NAVI with the Alice
with the Freya, with the Eve, it's like they're the ones always having forward momentum, and I kind of feel like Vitality is also not being comfortable. It's like, wait, why are you the one rushing against us? Và The lựa chọn script is cấm đi supposed con to bé be Akai upside down, so và I hope this Atlas là bên time Navi rồi. Vitality gets a draft Quay trở lại Vitality lựa chọn cấm đi con bé Basia và không biết là sẽ lựa chọn tiếp cấm vào con bài nào để từ các chị bên Vitality đây. Sẽ khá nhiều áp lực đến từ các thành viên của bên Vitality. Mà đây là một đối cũng không hề khó, không hề dễ. Lựa chọn cấm vào chip thôi. Từ chỉ các chị bên phía của team Vitality. Vitality lựa chọn vai trò cao topic cho các thành viên của bên phía NAVI Philippines rồi. Nhận đầu đây. Việc thua trong trận đấu đầu tiên là mất đi lợi thế first pick của bên phía Vitality. Nó sẽ là khó khăn đâu. Honestly, hopefully, because Akai as well as the Baxia is out right now. Akai thật sự là một chất lượng đi rừng khá mạnh hiện tại với lượng tổng triệu là có sát thương tam rừng không hề nhỏ. Thực ra là việc cấm đi con bài Akai cũng khá hợp lý, nhưng mà việc cấm đi Akai thì cũng không hoàn toàn là việc khó khăn của rival, bởi vì rival thì chỉ chuyên về sát thủ. Trận đấu vừa rồi chỉ đến pick con tanh đi, chỉ đến pick sát thủ trong trận đấu vừa rồi. Đương nhiên thì việc chị không pick hoàn toàn là vai trò carry, thành ra là dẫn đến là việc chị đánh khá bị động trận đấu vừa rồi. Cấm đi nốt là còn là Vasel để tự chỉ các thành viên Vitality. Cấm thuần vào các vai trò có khả năng điều tiết ra tranh và tiết trong trận đấu vừa rồi họ các chị là cấm sẵn. Navi sẽ có 4 pick và gì đây? Esperanza rồi. Không pick Freya cho chị not enemy sẵn rồi. Freya khá ổn nha, vẫn là một chất tự băng cản khá tốt. Không ngoại trừ việc rằng là Freya đánh sẽ trở nên khá là hard đà trong giai đoạn đầu và giữa game, bởi vì sát thương khả năng hồi phục của nó là khó. Nhưng Freya chỉ nhầm nó là Esperanza chứ. Esperanza chỉ đơn chỉ sẽ kẹp tốc thế khi mà bắt đầu có sự xuất hiện của quá nhiều thành viên ở trên đường tốt và thôi. Và không biết là bên phía Vitality sẽ muốn cao tập pick hay sẽ đi trước những vai trò đang mạnh hiện tại đây. Tại dù Jusin vẫn được thả. Tôi đang nghĩ là bên Vitality nên cân nhắc vào Jusin và lựa chọn con bé Alice thôi. Chắc là Alice sẽ đi được kinh nghiệm và Cloud cho vai trò đi đường vàng. Montan, if you're hearing, get her an MWI skin, man. That would be cool. She deserves it. She definitely does. She's a bad person, but other than that, she's cool. Và lựa chọn Kimmy cho vai trò đi đường giữa. Từ bên dưới phải người cho NAVI và Harris cho đi đường vàng rồi. Ba đường chủ lực cánh đường đều là tất ứng đường phép, và việc sửa phép như này có phải là một lựa chọn thông minh hay không? Theo tôi thì cũng không hẳn. Họ có những khả năng kiểm soát mục tiêu, kiểm soát thế trận là tốt với những con bài này, nhưng lựa chọn được phép nó quá nhiều như thế thì sẽ dẫn đến dễ khắc chế. Và tôi không biết rằng là việc các chị lựa chọn thế có thật sự là ổn hay không. Building up an early read in armor and then start winning the fights. I gotta say, NAVI, this is pretty high risk, high reward. If they win the first 3 minutes, hey, that's it. Không biết là bên phía các chị NAVI có đang có thưởng tông người Big Bang sẽ được phép thế. Thì chỉ cần một lượng chống chip vừa đủ thì đã có thể khắc chế được các thành viên của bên phía NAVI rồi. Và lựa chọn Derek để khắc chế lại con bài TV từ NAVI. Hai lượt tích cũng không quá nhiều liên quan với nhau, chỉ đơn giản là counter lại con bài đi đường vàng và con bài đi đường kinh nghiệm. NAVI và Vitality mà thôi. Để mới lượt cầm thứ hai, Vitality sẽ cầm trước, không biết sẽ cầm được con bài gì để tìm Vitality vào đây. I'm really not entirely sure, but having a Harif, having a Kimmy, for now it feels like it's not a bad game for a red 5 Ling. I mean, we'll see how the draft turns out. If there's not a lot of crowd control, I'm looking at Ling, I'm looking at Hayabusa, I'm even looking at the Nolan here. So I feel like lựa chọn cấm đi vào bài Mon, bên phía của NAVI chưa lộ rừng. Bài Mon là một lựa chọn khá tốt nha.
Nhưng mà chúng ta thấy là bên phía của hai đội vẫn đang thiếu một phần bài support. Không, bên phía của Navi và Vitality đã có support rồi, đã có được kinh nghiệm rồi. Nhưng mà Makira dạo này thì mà không bị cấm đi, nhưng cũng không được bích quá nhiều. Thì bên phía Navi hiện tại vẫn chưa lộ support thì có thể là cân nhắc con bài Batida ra đội hình để kéo con Esmeralda đi và tạo một đối giáp ảo khá dài để Esmeralda. And the fact of the matter is, Keishi hasn't done so well on the assassins. So I feel like this is a interesting, loophole to it. I want to know if it works. Yeah, honestly, with the Kimi as well as a Harry, it would be nice if you have a tank. Cầm đi Fredrin thôi. Không phải như là đuối hết bài cấm. Nên cấm luôn bằng bài Fredrin. Đến từ thành viên Vitality. There's basically no physical outside of the Barat Stomp, so I don't know if they want to go that heavy onto the magic damage, because 2 defense items is kind of enough to shut your composition down. They're definitely putting them in the spot. Trong sau bàn cuối của phía thành viên và Navi thì sẽ khó khăn đây. Bên phía của Vitality hiện tại vẫn đang thiếu đi vai trò đi đường rừng và đi mid. Thì bên phía của Navi thật sự có thể cân nhắc và cấm 2 vị trí đó, và đương nhiên rồi cấm đi vào YV và cấm Văn Linh. Tướng tù của chị Viral và Vival còn Linh, và đã cấm đi Hirora, đã cấm đi Linh rồi thì Vival còn gì nữa. Vẫn còn một con bài duy nhất, đó là con bài Nolan. Nhưng Nolan thì không phải là một quyết định ổn áp cho lắm trong trận đấu lần này. Nhưng mà thực sự cũng ok, bởi vì là bên phía của Navi hiện tại là có 2 chất tướng khá là giấy. Nhưng việc pick Nolan quá sớm sẽ dẫn đến là việc sẽ bị counter pick lại bởi những chất tướng có độ chịu ủng đến từ các thành viên của Navi. Nên bên phía của Vitality sẽ có thể giấu nốt bài rừng trận đấu này. Nhưng mà quyết định lộ luôn rồi, lộ luôn là Nolan rồi. Con Nolan trong ngày hôm qua đánh rất quỷ đấy, chỉ có chỉ Vival nha, không hề dễ dàng để cho các thành viên của bên Navi đâu, nên là sẽ phải cân nhắc, sẽ phải cẩn chần chừ, sẽ phải cẩn thận trước một người chơi đi rừng bài này là Vival. I'm thinking it might be the Selena. It's very risky though. Going up against a Kimi, if they have a very good roamer like a high loss, I gotta say it's gonna be very difficult for that Selena. So I don't know what Vitality's Navi không biết là sẽ pick vào 2 tướng nào đây. Chưa có rừng nha, và cũng chưa có đảo đường luôn. Pick Hanzo đi rừng à? Tôi không nghĩ là sẽ có Hanzo trận đấu này đâu. Nhưng mà khá là liều từ Navi đấy. Bởi vì Hanzo rất dễ áp chế. Stream B has, so there's a total of 2 picks for the Hanzo rồi. Hanzo từ Navi rồi. Và bên phía của Vitality không biết là sẽ lựa chọn con bài nào để đi đường mid đây. Selena chăng? Anh nghĩ Selena sẽ khá tốt đấy. Đúng rồi, là Selena đến từ Vitality rồi. Do go for that Selena. So right now the problem is, once Vitality loses that mid prio Eterna, looking like a 2-0 for Navi. Không khó đoán từ vị trí của Vitality trận đấu này. Và chúng ta sẽ đến với trận đấu thứ 2, trận đấu giữa Navi và Vitality, trận chung kết giải MLBB 2026. They're off to a stellar start, and they look poised and ready to potentially go up 2-0. However, it's up to them to decide. It's Navi versus Vitality, the rematch of destiny here at the grand finals of MWI. Let's get map number 2 started with Mirko and Gideon. Everybody's been waiting for this match. Nobody would have expected the drafts to look like this, but if you're wanting to be the best, you gotta show that you can play at your best as we head on in to the land of Adon. Vâng, chúng ta cùng đến với những bước di chuyển đầu tiên ở trận đấu thứ 2 trong cuộc trận chung kết tổng giữa Navi Philippines và Vitality. Khởi đầu vòng rừng của hai bên sẽ ngược nhau nhé. Ở phía của Hanzo sẽ ăn cho mình con bùa đỏ trước, sau đó sẽ lên từ trên, còn
của Nolan thì sẽ từ màu đỏ sẽ xuống dưới. Và Cindy đã đặt bẫy ở trước màu xanh rồi để check map. Even though they're scaling, they want to try to make it a bit quicker, you know, trying to get those very Với một trận đấu như thế này, khả năng giai đoạn đầu game sẽ khá là chill thôi, vì sẽ không có tình huống giao tranh nào sẽ xảy ra ở giai đoạn game này. Với chất tướng của cả hai bên thì phải đến tầm level 4 bắt đầu mới có sự xuất hiện của mới có được nhiều pha giao tranh hơn. Chứ hiện tại thì tầm level 1, level 2 này các vị tướng chủ lực đều không có các kỹ năng tối thượng để có thể triển khai một pha giao tranh tốt được cả. Anh nghĩ trận đấu vừa rồi treo lắm thì có thể Rian này cũng như vậy. Giá thanh từ vị trí Vivo, thanh tẩy từ vị trí Rianne và cô nàng vẫn thoát được trong găng tốc. Một pha thanh tẩy khá là khéo đến từ Rianne để tránh được sự truy đuổi của người chơi Vivo phía của Vitality. Chị Vivo lại quyết định là không thăm dò đối thủ nữa và lựa chọn đi con bài carry, lựa chọn đi con rừng carry rồi. Và rùa đã ra mắt và phía của chị Cassie đã khởi động trước con rùa này. Trong khi đó Nolan thì đang bị Mirai cản lại không cho di chuyển đến hang rùa. Vâng, và khả năng cao thì con rùa này sẽ phục cho phía của Tini và Lakeshi lao vào. Vivo đang nguy hiểm và con rùa đến vị trí của vị các Vitality rồi và sẽ khá là khéo first swap cho vị trí của người trên North Enemy. Còn Iron đã quá quỷ tìm vào vị trí của chị Vivo và bị khống chế đến từ vị của Meko chạy về không đây. Ở ngăn rồi bật mình ulti có ba thành viên và cuốn chạy về Meko và chạy về là được. Đấy từ người chơi đi đường kinh nghiệm của Vitality. Vâng, ở đây thì treo đã bị ganh. Một pha hấp tung tốt đến từ vị trí của Kenshi để phá đi cái động lực cố phá của Clot. Cũng rút về thôi khi mà không đủ lượng sát thương để có thể giết được treo. Vâng, ở đây Vivo đã cướp một tím rồi. Sẽ là không khéo, sẽ là không khéo lại được để Casey hiện tại vẫn chưa phát hiện được rằng bên phía của người chơi Vivo đang cướp vào quái rừng của bên của người chơi Casey. Và hiện tại đã thấy rồi động thái là muốn đi lên nhưng mà không, có lẽ là đang muốn là đi tới để đi ganh trong pha đấu này, hoặc là sẽ muốn đi tìm vào con một tím của bên phía của Vitality để gỡ lại. Một tên chúng khá là nguy hiểm đối với Rain nha. Rain tính ra một pha chơi khá là hay khi mà tốc biến ngược lại hướng của Simi lao vào. Rồi đấy là việc không bị nguy hiểm và ganh vừa rồi trong pha áp sát vừa rồi đấy từ Cindy. Meko đang có động thái muốn copy lính và bên phía NAVI đang dần dần bị vỡ hòa lượng tiền rồi. Rian này lấy một cô vàng này khá là khéo nhé. Bật cho mình cái động cái tàn lực công phá từ vị trí của nó gần enemy. Hàng đùa để giao tranh và nó enemy như vậy cũng đã bắt đầu xuống dần rồi. Vâng, và em Vitality quyết định là khởi động rùa trước. Mirai kim cang bất hoại nhưng mà không trúng ai cả và rùa đã được thu về cho Cindy. Pháp trận hay không dựng ra một góc khá là xấu. Ở đây thì Cassie bắt vào Vivo nhưng mà không bắt được rồi. Và Vivian đã bị giết lại. Vivian cũng đồng thời bị nằm lại trong pha đấu gần rồi. Và nó enemy đang muốn tìm vào một tìm gỡ lại phải cái pha làm số của Mirai, nhưng mà chúng ta thấy được rằng là bị choáng là đẹp đến từ Vivian và bị trói chân là khá đẹp đến từ Bumienko. Casey đang đuổi theo nhưng mà đang đuổi theo được không? Có rồi, không ăn được đâu. Ở đây Vivo phải đi về cùng người chơi Casey thôi. Tini à? Tini đấy con Selena này khá quỷ nha. Là người chơi duy nhất là đánh Selena trong giải đấu lần này thì thực sự khá nể Cindy bằng những pha giao tranh vừa pha đấu vừa rồi. Lướt là khéo. Cassie đang đuổi theo nhưng mà cô bé sẽ không được đâu. Đi về rồi và Fumiko đã quyết định tấn công vào Cassie. Fumiko lại còn làm gì không? Câu trả lời là không. Vâng, vẫn quyết định tấn công vào Cassie. Cassie sự mình trừng phạt để thoát thân.
không có gì nguy hiểm. Meiko trong pha đấu rất rồi là cô ta đang muốn kiểu gọi là bảo rằng là Peshi mày giỏi mày đấm tao đi xem mày có bao nhiêu đam đấy, nhưng mà có vẻ như là không làm được gì, nó sẽ đi về đến dừng Peshi thôi. Hai vị trí được FP đều đã bốc xị lên nhau, nhưng mà chúng ta sẽ chờ xem con rùa sẽ còn 20 giây nữa là sẽ ra rồi, xem cả hai bên sẽ set up giao tranh như thế nào đây. Khi mà vị trí đường dưới đây đã có sự xuất hiện của Vivo cũng như là vị trí Mirai và Vivo tấn công vào Rianne đã dùng chiêu 2 để né đi trực của Vivo. Thật là khó khăn từ vị trí của NAVI hiện tại để tổng fan thì lại đang không có quá nhiều sự chủ động trong trận đấu này. Với việc sử dụng con bài Hanzo thì sẽ rất là khó để tiếp cận vào con rùa, khi mà buộc phải sử dụng cái ninja thượng đẳng để có thể lao xuất hồn vào và tranh cướp một rùa, nhưng mà cũng sẽ rất dễ bị bắt và khống chế để không cho Hanzo tiếp cận vào con rùa. Đương nhiên rồi, Vitality có thể thắng được một cách rất dễ dàng. So với trận đấu đầu tiên thì bên phía Vitality đang có một cái lối đánh nó chủ động hơn rất nhiều so với bên phía thành viên của NAVI, và thấy rằng là các thành viên của bên phía NAVI đang không có quá nhiều lợi thế hơn so với giai đoạn trận đấu vừa rồi. Vitality đang có một nhịp đấu khá là nhanh để cho bên phía của NAVI hoàn toàn ngược so với những gì họ kỳ vọng ở trận đấu vừa rồi. Và sẽ là một khoảng lặng nhẹ nhàng khi đến với con lót đầu tiên trong trận đấu lần này. Peshi cầm con Hanzo hoàn toàn bị động trước những pha ganh cần thiết và lao vào muốn tổn thương vào vị trí của Rain, nhưng mà đáng lên ra trong vừa rồi Tini chỉ cần cạp phát thôi là sẽ là nguy hiểm cho lượng máu của Rain ngay. Nó sẽ là quyết định đi về vì nó enemy đang vẫn là đứng ở đấy, sẽ khá là nguy hiểm cho người chơi đường giữa của Vitality nếu như muốn liều đây. Vival đang có động thái đi lên và cũng bắt vào nó vào enemy, nhưng mà lượng sát thương không hề nhiều, nó chỉ ngang với cái cắn nhẹ bên phía chị Vivo với lên chị người chị nó enemy mà thôi. Đây thì treo đã bắt đầu bị ganh ở Mirai rồi. Mirai chỉ khang mất hoại nhưng mà có hay không? Không, quyết định lùi về. Có vẻ như trận này khá là chậm so với trận đấu đầu tiên đúng không anh? Không, trận đấu đầu tiên thấy chậm hơn. Nên tôi thấy chậm hơn. Vitality trận này đánh chủ động hơn, đặc biệt hơn là Vival và Sini đánh hoàn toàn chủ động và sẵn sàng bắt băng càn vào những cái pha cần thiết để gây áp lực về phía các thành viên của NAVI. Nhưng mà cũng chỉ sẽ là một pha đi cố gắng bắt lẻ thôi, nhưng mà cảm giác chưa có pha nào gọi là thành công cả. Anh cũng thấy thế. Tất cả những cái biến số của trận đấu này sẽ lại thiên về cái cái tranh cướp con quái lớn từ biển thiếu 2 độ. Và lót đã ra rồi, lao vào lấy chút là kéo được chỉ cùng vài rồi, nhưng mà chạy về được rồi. Not enemy đế công đây là kéo lướt về quá tường và khiến Not enemy hoàn toàn bị chớ để có thể đuổi được người đi rừng, và cái trục này đồng thời cũng lấy phải treo vào thôi. Một tỷ cũng chơi khá là tốt để từ vị của Cindy khi mà cùng với Colot có thể phá được bị chụp dưới. Và Lord đã ra rồi và Vitality quyết định phải đấu Lord trước, nhưng mà cũng chỉ là pha câu kéo Lord ra ngoài mà thôi. Lord Academy vẫn liên tục vào để lấy tầm nhìn cho Navi Philippines. Thực ra chị nói rằng Nami chỉ có một cái sự áp lực nhẹ nhẹ lên các thành viên của Vitality đấy, bởi vì chị đứng đó và chị khiến cho các đội của phía Vitality không dám lao vào và có thể đánh các con rùa này. Ra khó khăn mà đây, Meiko quyết định tiếp tục proxy lấy và Meiko sẽ an toàn và sẽ di chuyển ra vị trí Lost sớm luôn. Có vẻ như là Navi sẽ quyết định bỏ chu đường trên để có thể tập trung được vào con lót hơn, khi mà Mirai đang núp ở một trong cái bụi giữa. Cũng biết hoàn toàn ông CB check map được rồi. Vâng, và quyết định Vitality quyết định khởi động lót, nhưng mà cũng không lại bỏ rồi.
rất là có cơ đến từ vị trí của cả hai team. Còn nó này cũng dễ ăn đâu, vì phía hai đội dù cho có là như nào chăng nữa thì vẫn đang ngang nhau. Chỉ có một cái là Vitality họ đang farm tốt hơn và họ đang chênh lệch khoảng độ 3.000 tổng tiền. Bật cho mình cái xuất hiện hay không, và đang có một động thái muốn cho thương lên Fumeko. Rienne không gây được quá nhiều lên phát thương lên Fumeko cả, và có thể Fumeko sẽ hồi lại được khá nhiều lượng máu sau khi quay trở lại proxy mà thôi. Ôi trời, rất là khó chịu khi mà cứ kè đứng trên cái box series và sau đó là sẽ có thể di chuyển xuống dưới và buộc một thành viên của phía NAVI Philippines phải xuống. Có vẻ là nguy hiểm đến từ vị trí của Liane rồi, và rất là đẹp đến từ Rival. Tini gặp nguy hiểm trong vai áp sát của Chen Casey, nhưng mà Casey cũng không thể hoàn toàn chấp kế cho bạn đặt cái vận động mà không phá được cái chuối theo. Có động thái khi các bất bại bị dính vào và có bị khống chế đến từ vị trí của Mirai, và sẽ là khó khăn thôi. Các thành viên của Navi đã bị chớ trong trận vừa rồi, mất đi 3 thành viên, và bên phía của Vitality chỉ mất đi người chân điểm giữa mà thôi. Còn lót này tiếp tục về phía của Vitality. Một pha giao tranh bỗng dưng Vitality chớp nhoáng khởi động giao tranh và bắt lẻ được vào vị trí của Rianne. Và sau đó thì liên tục là Hanzo và Derek cũng lên bảng điểm số luôn. Và Gatokaka thì nói là Gatokaka lên bảng điểm số và giao tranh thì nói là quá hay. Vitality qua đó họ đã có cho mình con lót một cách cực kỳ dễ dàng. Họ bắn chênh lệch được khoảng 5.000 tiền, và sẽ có thể là con lót đây để cái trụ bên trong và khiến cho cái lớp sóng trụ bị mất. Bây giờ nó không được hai. Lớp trụ hiện tại đã mất rồi, và có khả năng là sẽ có một đường lính siêu cấp dành cho vị trí Vitality. Ngoài ra mình bắn rất đau, cái lót chỉ bắn vài cái thôi. Ngoài ra mình đã mất cho mình 1/5 cái máu rồi. Mirai thì bắn rất khá nhiều nha. Viên bị kéo vào không mở ra rất đẹp, nhưng mà gần như chỉ bạn thật sự thấy rằng là tìm vào vị trí của Vival cắn là đẹp đấy, chứ cái Shi sắp nào được vào vị trí của Vival mà thôi. Vivian bị chém nó khá đau, nhưng mà chỉ vẫn sống sót được sau một lượng máu vẫn còn khá ít của bản thân mình. Nhưng bên phía của lót này đã đúng như một tích của Vitality, họ đã lấy được cả những trụ đầu tiên. Theo đã chạy rất hay, trong khi Hanzo đang xuất hồn để đánh vào vị trí của Vivian thì Treo đã tranh thủ lấy cho mình cái trụ đỉnh giữa siêu cấp. Và có thể là cái con lót tiếp theo sẽ là quyết định trận đấu lần này nếu như nó thuộc về trong tay của team Vitality. Thì sẽ chậm lại thôi, khi mà khoảng cách đã lên đến 6.300 tiền ở phút thứ 13 rồi. Đây là một khoảng cách rất là an toàn cho Vitality, như họ đánh cẩn thận lại. Họ sẽ cứ đánh từ từ như thế này và chiến thắng thì chắc chắn sẽ thuộc về họ thôi. Hiện tại để Ray đang chưa nằm mặt nào, và thực sự thì chưa tích được bất kỳ một sách thiên phạt nào cả. Các chị đều có một cái lối đánh gọi là lên thiên phạt từ rất sớm, nhưng mà không tích được bất kỳ một số nào, khiến cho việc bị thua thiệt là khá nhiều. Vivian bị kéo lại, các thành viên của bên phía của Navi thủng thiết liên tục và cạp là đau đến vị của người chơi Keshi. Vivian đã phải nằm lại trong phần tranh rồi, và treo bắn là khá thấm nha, bắn khá đau vào vị của Mirai không quay lại để có thể trả thương, thế là sẽ đi về và đi đảo đường của bên phía Navi mà thôi. Đối với Treo nhưng tầm này đã chắc chắn gần full đồ rồi, họ có thể full đồ luôn rồi, bởi vì đã đến phút thứ 14 rồi. Vậy KDA 202 này kia thì khả năng cao là Treo đã full đồ, rất đau. Vivian đã có tình huống bắt léo Casey nhưng mà không. Vival nguy hiểm nha, không có thể được nha. Vivian còn lại một lót rất nhanh khiến cho Evil phải bỏ ý định bắt vào vị trí của Casey thôi. Vâng, có lót thứ 2 đã xuất hiện rồi. Liệu Navi Philippines có tình huống nào đáp trả lại không? Vâng, lót cầu máu rất nhanh, chỉ còn 10.000 máu thôi. Lao vào rồi, một tình huống giao tranh hỗn loạn vào rùa, và lót đã thuộc về Vivo. Và lao vào bật ưu tiên tìm trói được một thành viên về phía của Mieko, bắn là giáp với tên của người chơi treo và lao lên. Có vẻ như là cái vừa đến từ vị trí của người chơi đi đường trên của nó ra Nami, vị trí của Navi, và choáng là đẹp nha, lao vào sẵn sàng có thể lấy mặt mạng của lên, nhưng mà sẽ khá là nguy hiểm thôi, và sẽ chờ con lót này sẽ đến kết thúc trận đấu này đến các thành viên của Vitality.
Còn đã ra thể hiện khá là đẹp khi mà Mirai vẫn chưa kịp ra. Thì có lẽ khi mà lót đến trụ thì Mirai sẽ hồi sinh lại thôi. Thì ép rất Mà cao. anh nghĩ là bên phía Vitality sẽ không để cho nó xảy ra đâu khi mà giá tranh nó nổ ra rồi. Not Ayami đang bị dồn rất là khá nhiều các thành viên của Vitality mà thôi, và sẽ là có phần dồn thương quá nhiều và mất đi khả năng chiến đấu trong trận đấu lần này. Và tôi thấy được Ayami bị dồn thương khá đau nha. Vương Quỷ đã chối được 2 thành viên rồi. Vivo đã giết được Lord Ayami và đây. Và đây sao treo đã bị sắp down rồi. Mega kill cho Kenshi. Rain đã có mặt Vivo có thể bị một nguy hiểm trong pha đấu này khi gặp Brianne. Họ vẫn giữ được thế trận lần này trước sự gọi chung như báo của Vitality, mất đi 4 thành viên với phía Vitality rồi. Vâng, đổi lại thì họ đã có được cho mình 2 trụ siêu cấp còn lại rồi. Bây giờ hiện tại thì bên phía của NAVI thì lại bị dính cái thế nhà cửa sân bay rồi. Rất là khó, chỉ có lót tiếp theo thôi là có thể. Đây thì Miyako đã xử lý lỗi rồi, buộc phải sử dụng cho mình cái tốc biến để tốc thoát. Tình huống mà đáng lẽ ra Fumiko có thể bỏ chỗ đấy đi, và bây giờ thì vừa mất công nhận mùa đông lẫn mất cái tốc biến. Tắt cao sẽ khó để cho Fumiko nếu như mà muốn lao vào một lần nữa để gây ra sự đột biến trong những pha giao tranh của Vitality. Còn Lord thì chỉ còn gần 1 phút nữa sẽ xuất hiện rồi, thì liệu NAVI Philippines sẽ có động thái nào để có thể cướp lại con Lord và giành lại thế trận này đây? Anh thấy là sẽ là khó cho NAVI, bởi vì anh khá chắc là với cái tình thế trong nhà không có trụ nào nữa rồi thì họ sẽ không ra đánh láo đâu, không ra đánh láo và sẽ khá là một con lock free về phía Vitality. Bởi vì hiện tại Vitality bên phía của NAVI đang không có bất kỳ một ai phát hiện được sai của các thành viên bên phía của team Vitality cả, và sẽ là khó khăn thôi. Tầm này chỉ cần treo giữ vị trí tốt và bắn vào các vị trí trọng yếu của team NAVI Philippines thì chắc chắn nó sẽ là một chiến thắng dành cho team Vitality rồi. It's really risky to open up the map, unfortunately, for Navi. They kind of have to wait for Vitality to make that first move, but if they don't Mirai này hiện tại là khá đau rồi, và Mirai đã thích sai mà khá là nguy hiểm cho Mirai và cho mình cái ẩn thân, nhưng mà đồng thời cũng bị mất đi cái ẩn thân đấy sau khi bị đốt bởi Tini choáng là tốt và Mirai nha, và có thể lao vào rất tốt ngay để bắt ra bất tử đấy. Mất rất nhiều máu rồi. Fumiko cũng như vậy, cô nàng đã mất cho mình 60% lượng máu. Treo đang bắn với Rianne, liệu có chuyện gì xảy ra, đừng chết không? Vâng, Rianne đã bị lên bảng rồi. Treo xử lý rất đồng thời cũng đã bị truy đuổi về những rival, và một ulti là đẹp đến từ vị trí của nhất các không gian, là đẹp đến từ vị trí của rival, và chúng ta thấy được rằng là bật trong một ulti của Fumiko hút máu là khá tốt nha, và rival muốn tin vào rất tốt vị trí của Rain, rất tốt nha, rất tốt là vấn đề từ rival, và lao vào khống chế là đẹp nha. Có thể là endgame luôn đến từ vị trí, và có thể là endgame rồi. Endgame chắc chắn là endgame rồi. Chắc chắn là endgame rồi. Các thành viên của bên phía Vitality vẫn lấy số là 1 đều để cho team Vitality đi rừng, và 1 đều từ phía team Vitality. Tự thì CD dùng sen là quá là hay khi mà mũi tên mình thẳng liên tục trúng vào vị trí của Rain, để cho Rain gần như không được chơi trong mọi pha giao tranh luôn. Rain bị áp lực quá nhiều đến từ người chơi đi đường giữa của bên Vitality, dẫn đến là rất khó để có thể tạo ra những cái đột phá trong giao tranh. Em thắc mắc tại sao khi mà Rain lại không cầm thanh tẩy mà lại sử dụng cho mình tốc biến. Có lẽ là chị ấy nghĩ rằng mình có thể né được run của Senna, nhưng mà rất tiếc là Cine bắn quá trí khiến cho Rain bị dính run liên tục luôn. Anh nghĩ thế, bởi vì đáng lẽ ra trong pha đấu đối đầu với lại một con tướng như là con Serena và chắc chắn là sẽ bị là ăn run, thì đáng lẽ ra chị Rain nên cần khéo léo hơn bằng việc là cầm cho mình thanh tẩy để thoát khỏi cái thế trận nguy hiểm. Việc cầm đi tốc biến cho một con Kimi là khá thừa nha, bởi vì Kimi thì cần là rất cần tuyến sau, và việc cầm tốc biến đi để thoát khỏi những cái tình huống hiểm nghèo thì không hoàn toàn cần thiết với các thành viên bên phía của Vitality của bên đến từ chị Rain của bên phía NAVI.
Chúng ta sẽ nghỉ ngơi ít phút trước khi đến với điểm lại highlight trận đấu vừa rồi. Và anh em đừng đi đâu cả, thì chúng ta sẽ đến với trận đấu tiếp theo ngay luôn. After a relatively long game, Vitality ties up the series 1-1. We've got a series in front of us, and it could in fact go the distance. It's a best of 7. Do we get 7 maps? Let's find out together. Hey, welcome in. I'm Taylor Reflections, double joined by Eterna as well as LaFell. Good to see you guys once again. Hey, what was one of the win conditions we talked about? What put Vitality in home court for you, LaFell? It was Vivel on Assassin. What does Vivel do? Goes from tank to assassin. Hey, they get a win. Finally on the Nolan. You want to say something? No, all good. I want to hear you talk. You can talk right now. I love your voice. Go ahead. Thank you. Anyway, Oh, she's blushing. we finally get the Nolan. And remember, it is one of her comfort heroes. I wouldn't even say comfort at this point. I think it was one of her power heroes, being able to get that Savage on, and it really changed the tempo of the game. But of course, one of the main focuses was how they were able to facilitate the Nolan. And why LaFell was so adamant with the Harry Potter opening when he saw the first 3 picks from NAVI. Navi! Hey, can they come back? That's the question. The casters have been pouring their heart into each and every moment. And there was one moment that took us all by surprise, including Navi. It was Vivel hiding in the bushes, and the casters give their reaction. And she's selling it. Might just fall Beautiful. into it. We're gonna be used up, and now it's gonna be the fracture as well. Zamorphorce comes in, but Bimble pops her there. City gonna fall as well. Keishi gonna be very low. For Echo with a flicker in onto Keishi. Now let's jump the blazing duet. Then rather the Dryad taunts Mirai, and now she's gonna get double taunted, not able to get the AOG in time. They're dancing around now. Ayanami must peel and rain. Is telling them to stay back, demons. Go to the Lord where you belong, and Vitality is more than happy to oblige. Impeccable macro from Vitality. Vivel must have been hiding in that bush, LaFell, for the longest time. I think it was at least probably 30, 45 seconds, but once the trap was sprung, she made the most of it. I mean, like, here's the thing. You gotta wait for your opportunity, and Vivel was able to do that. Part of the reason is because they were able to control the map so much that every bush is going to be very, very dangerous. By that time, she already had about 4 items, meaning that she can burst just about anyone, maybe except Mirai. So that also made it so that there's opportunity anywhere. She just had to wait. And then even if the initiation was kind of botched, the damage too much, she has so much dashes, there's nothing that Navi could do to stop Vival. But around the 14-minute mark, there was a chance for Navi to get back into the fight. We take a look at that moment, and Eterna, this was the moment I really thought, honestly, for a second, Navi was going to be able to flip the script and maybe come back. There was a possibility, maybe, had they not allowed this to go so far into the later stages of the game, because you can see here they're trying their best to go for the defense, but it really was difficult. There was a really great opening, by the way, here by Fumi Echo, and I think, was this the moment where Vival kind of overstepped? Yeah, this is also one of those moments where, yes, they have a lot of magic resist, but Keishi is the one that's dealing physical damage. Yes. Made it so that her damage was not lowered at all. So part of the good and bad is that when you're over-investing in magic defense, your physical defense is going to be low, and Keishi took advantage of that. So what could have happened for Navi in that situation? Let's say a perfect world, they protect their base. How could they have made that moment into a game-winning moment? Well, technically, it really depended on the item, right? Because we saw that there was no damage until we started seeing more Divine Glaives. And I think that was like one of the pivotal moments of how the damage really went through. Divine Glaive for Kimmy, I think, was a game changer in that respect. So I think as long as they were able to hold down their fort, wait for those Divine Glaives to come through, there was a possibility, because we start to see cracks in Team Vitality, especially when they went in for that particular engage. That was a big overstep by them. But the crack Navi was waiting for was Vival, because I feel like they were waiting for Vival to come in, and then Mirai on the Gato Kacha taunt her so that they can catch her. But Vival has been so good on this Nolan, it made it impossible for Navi to catch her, right? Basically, they did not have any answers for Vival on that Nolan, and that's part of the reason why we were so surprised. Game number 1, why did she go for that tank? You see how good she is with that assassin. Don't change the formula, it works, keep doing that.
I'm upset, Taylor. I'm sorry, man. mad and I want to I know that why game one, Vitality did something wrong, and then now game number 2, Navi, what? Ooh, now he perks. Interesting. You know, you got so many emotions, LaFell. I'm still learning who you are, but it's fun because it's like a Pandora's box. Hey, I have 2 therapists. Rose is out there, and she's been covering everything, including the Wild fans out there who have been going nuts for this grand finals. Shira and Funi. Girls, it is getting crazy. It's a 1-1, and the Vitality fans are going crazy. How are we feeling? I'm feeling great. Great, guys! Really? Great. You guys just lost game 2. Shira, what's happening? We will have a comeback. Come back. Okay, how do we feel about the atmosphere in the grand finals? The supporters here are crazy, guys. Finally. Yes, home ground for Team Vitality. Now, as we enter game 3, what do you girls think will happen in the Land of Dawn? Of course, NAVI PH will win! Finally, will only give 1 point to the enemies, and the rest of the game they will show who the queens really are. Whoa. Funi, are you saying it's gonna be a 4-1 grand finals? Yeah. How did you say so? Because it has always been finalist place to be the winner. But there is always a comeback. No, they will only give you 1 point. We still don't know. There's still a lot of time that they will prove that Pinas lang ang malakas. Wow. Shira, we can feel your passion for the Filipinas on stage. And you know what? It's not just on stage that the fire is fueling, but also between these 2 girls. So girls, is there any words of encouragement that you'd like to give the girls on stage? Maybe we can start with Funi. Me. Good luck, guys. Just take it easy because you know Vitality is the strongest team on the MWI. You just need to play like usual and you will win anyway. Ooh, confident. Shira, anything you want to say to the Navi girls? Well, she is really confident that they will win this game, but we all know that way back 2024 we got the title, and this is gonna be the comeback. So watch and learn and listen and let's do this, guys! Pinas lang ang malakas! Oh my goodness, Shira, the energy is through the roof. Thank you very much, girlies. May the best region win. That's it from us. Throwing it back to you guys. I'm loving the energy. I really am. We need more of those interviews, especially with those 2, because you got both orgs representing Navi, Vitality. Rose, you got to get back with them, okay? We need an update a little bit later on. Hey, we also need a club championship update. Trav, what do we got? We're into the grand finals of MWI, and it's looking likely that Navi are going to go back-to-back at the Allianz Vault, but I've slipped away. I've made my way over to the Lenovo Legion Gauntlet, and Chris is here to update us on everything Dota. Yeah, club championship-wise, there's really not a great deal to touch on from what happened yesterday with Falcons, obviously, in that surprise loss going out in the quarterfinals. That was a real shock to a lot of people's systems, especially considering they could have picked up some valuable points to catch up to some of those squads. There was no other real contender for the club championship sitting in and around Dota. You've got BB team right now who are on stage. They could go, if they can go on to win, they can compete in it, but they're only within like 2 or 3 games, so they're not necessarily going to be over towards the top side. BB though are currently, slamming Vici Gaming, who did beat Falcons and upset them yesterday. So kind of showing Falcons may well have struggled even if they got through today, but those extra club championship points would have probably went a really long way. Yeah, well, it sounds like we're going to have a few shake-ups here and there when it comes to the club championship leaderboard at the end of this week, but we'll see how things progress. Back to you guys.
Thank you, Travis Ton, for the update. Ton sounds pretty good. Hey, he's been my good friend for about a decade, and I gotta say, man, he's a great talent. Thank you for the club championship update. We'll be keeping you up to date as much as we possibly can, including here with NAVI and Vitality. Series score 1-1. NAVI won game number 1, but Vitality answered back, and now the series becomes that much more serious. Now, as far as the series go, Vitality, they have been known, at least in our tournament over the past couple of days, to drop map number 1, but be flawless after. LaFell, is this one of those moments? Here's the thing, I gotta say, Taylor, they gotta stop building PCs with just graphic cards, man. They need everything else. The thing that I didn't like in game number 2 coming in from NAVI is that they're just drafting the same thing over and over again, meaning like magic damage and then magic damage and then magic damage and then just one Ta sẽ physical bắt đầu damage. đến trận đấu thứ 3 này và lần này sẽ là map mở rộng sông như cũng giống như ván trước thôi. Để map rộng sông là hai bên sẽ phải lựa chọn cho mình những vị tướng lăng giao tranh tốt để có thể di chuyển đến các vị trí như hang rùa, hang lót một cách rất là nhanh chóng. They can. They can afford it. Remember, it's a best of 7, it's not a best of 5, it's not a best of 3, it's not a best of 1. So they tried a certain strategy, it didn't work out for them in the very end. And the fact that they're once again on Tầm đến với phần ban pick của hai đội. Bên phía NAVI Philippines họ đã ban cho mình tướng Akai và tướng Atlas. Đây là hai vị tướng lăng giao tranh cực kỳ mạnh và tăng đè đường rất tốt. Ở phía còn lại thì Team Vitality đã quyết định ban vào cho mình vị tướng Asia Chip. Đây cũng là hai vị tay thỏa thuận có cưa trong giao tranh và khởi động giao tranh cực kỳ hiệu quả, và NAVI Philippines họ quyết định ban cho mình Hirara. Vâng, cô nàng vi vụ đã thật sự chơi con Hirara quá là cháy khi mà dành cho mình cái salvage đầu tiên của giải đấu này. Còn vị tướng Hirara, một màn chào sân không thể tuyệt vời hơn. Liệu lựa chọn bàn thứ 3 của Team Vitality sẽ nhắm vào được nào, vị trí nào? NAVI Philippines đây sẽ là đường dừng mid, một trong hai lựa chọn khá là ổn. Vì vị trí Casey chơi rất là hay, mặc dù sử dụng vị tướng Hanzo đã khá là meta rồi, nhưng mà kỹ năng xử lý ta rất là tuyệt vời. Vâng, và quyết định là ban một tướng Marcel, cũng là một vị tướng có khả năng mở giao tranh cực kỳ tốt và khả năng bảo vệ đồng đội. Lựa chọn đầu tiên đến từ vị trí là Philippines và lựa chọn vào Claude ngay lập tức. Lựa chọn tương đối an toàn khi mà Claude có thể mất tanh và trong giai đoạn lên game bắn rất đau. Liệu phía của Team Vitality có quyết định pick vào vị tướng carry hay không? Tạm chờ xem. For Vitality, after seeing the claw, there's still quite a lot of marksmen still open, notably the carry, and knowing that Navi might eventually pick up a tank in the jungle. Let's see here, Akai as well as Boxia is not there anymore. I'm not so sure what they're gonna go for. In fact, maybe the Guinevere might also be a pickup that they could consider if they want to go pick off anyone from Team Vitality. Right now the Freya is Trước quyết định pick vào tướng Lava, đương nhiên rồi là carry của đối trọng Claude ở Leva và cùng với vị tướng YV cho Cindy. Chưa có gì mà có chiến thuật ở đây cả, nhưng mà tướng YV cũng khả năng landing đầu game khá là tốt và giao tranh đầu game khá là ổn. Vâng, chúng ta xem hai lựa chọn tiếp theo của NAVI Philippines sẽ là hai vị tướng nào đây. Khả năng cao sẽ là vị trí đảo đường hơn vị trí đi rừng. I've really never seen this in an esports production. Yeah, it's brand new. I wish we could see their notes. Well, I guess they're not the type of people to bring notes, but if there were notes, that would be kind of interesting. I'd love to see what they have on their notes. But back to this, carry Valentina very early here. Và quyết định pick vào chỉ Valentina cùng với đó là Beric. Valentina thì đương nhiên rồi sẽ lấy đi chiêu cuối của bàn cờ vũ trụ YV. Strong side Claude. Obviously, it's really difficult because you are up against the carry, but bên phía là vị Philippines có một đội hình lineup đang khá là đẹp khi mà bọn bạn đang khống chế tập thể rất tốt đến từ Valentina cũng như là Beric.
You have utility bursts as well as some crowd control coming in from the Valentine. Liệu bên phía Vitality huấn luyện viên Casey sẽ quyết định lựa chọn một vị tướng nào có thể đối phó được dàn layup với đường vàng, đường giữa và đường kia. Vâng, và lựa chọn vào Papito, một vị tướng bị lên bàn cấm rất là nhiều, và chúng ta thấy là mới chỉ được pick có 8 lần thôi, bởi vì Papito có thể lên bàn cấm rất là nhiều. Vì đây là một vị tướng khả năng giao tranh đầu game kỳ mạnh với những cú đấm của mình. Yeah, so for now, looks like the Paquito has been locked by Vitality. So mid, gold, as well as EXP has been showed by Vitality. So not a lot of flex anymore for their lineup. Pretty honest, but I think it's still very, very strong. For NAVI, their options are still open, which is good and bad because the bad. Bằng đến với giai đoạn ban thì pick từ thứ 2. Liệu vị tướng thứ tư sẽ lên bàn cấm của team Vitality sẽ gì? Phần đó là Freya, tướng khả năng nào vào giao tranh với cái ô duệ võ thần giúp cô nàng tăng tầm đánh và ngăn cản quét trong giao tranh cực kỳ tốt. Ở bên kia thì sẽ pha cho mình tướng Interfere để ngăn những tình huống dùng dịch chuyển không gian nhảy vào. Well, if they want to default to something like an Alice, they still can, but that does mean there's a high likelihood that Keishi will be using some damage dealer inside of the jungle. The good thing is, looking at both draft here, I feel like a Ling is definitely possible for either side of the drafts here, so, you know, it could be something that they want to consider. Okay. Ling, an option on the table for both teams. Guinevere eliminated, so you mentioned the Guinevere earlier on. The Guinevere does get sniped out here for NAVI. BTR though, I really do think, there you go, Esmeralda being banned out. NAVI. At cuối để từ Vitality chính là tướng Esmeralda. Tướng có khả năng boxy lính khá tốt và sau đó sẽ vào dùng và dùng để gây nhiễu cho team Vitality nếu như cho bên phía của NAVI Philippines pick được vị tướng này. Vâng, nếu lựa chọn cuối của team NAVI Philippines sẽ lựa chọn vị tướng nào đây? Bên phía team Vitality còn thiếu vị trí đi rừng và vị trí đi đảo đường. Không biết họ sẽ cấm một vị tướng nào. Có thể cấm vào vị, có thể cấm vào Linh. Khi mà Linh trong tay con treo của đánh cũng rất là hay. Vâng, và quyết định sẽ cấm vào Glue. Liệu sẽ có một vị tướng sát thủ dành cho Vivo hay không? Đây sẽ là một vị tướng tăng đi rừng khác. I think Gwyn, other than of course being a ban against Vival, which technically we haven't seen Vival on the Gwyn. Oh wait, we have once, but only once on the Gwyn. I think it's more so as well respecting that potential. If they already have a strong Yve in the mid lane, if they have another roamer that is also very strong, what is the winning condition for NAVI? I kind of feel like that Gwyn ban also signifies that they really don't want to use Purify. They would prefer to go for a Flicker here. So now for Vitality, knowing that they probably don't want to run Purify, if they get a roamer that can engage fast, that's going to be great. They pick up the Bellman here. I don't know how to feel about this. Đi rừng và là Bellman, vị tướng có khả năng giao tranh đầu game cực kỳ tốt với khả năng giảm giáp chiêu hai của mình. We don't know what the EXP laner of NAVI is. So the fact that they went Bellman already, and we don't know what the EXP laner is from NAVI. Một line-up tương đối là đẹp đến từ team Vitality khi mà họ có khả năng giao tranh đầu game cực kỳ tốt với ba vị tướng, đó chính là Papito, Batman cùng với đó là YV. Lựa chọn Diamond đến từ Vitality rồi. Không biết sát thủ nữa và có vẻ như là muốn nhường cái hào quang lại cho người chơi đi được kinh nghiệm. Đó là Fumiko nhận đấu đây. Và đúng thôi, vì Vitality hiện tại đang khá thiếu cho cơ động rồi. Và Châu trong vai trò đi Ram đến từ Vitality rồi. Một đội hình khá là bục phá để từ bên phía Vitality thôi. Một đội hình có thể nói là vừa có thể bắt lẻ mà vừa có thể giao tranh tổng cực kỳ ổn từ team Vitality. Còn bên phía của NAVI Philippines thì sẽ phụ thuộc khá là nhiều vào những pha giao tranh. Thì đây đều là những vị tướng gây sát thương trên diện rộng trừ mỗi vị trí của London mà thôi.
Và chúng ta sẽ cùng chuẩn bị đến với game đấu thứ 3 cuộc so tài giữa NAVI Philippines cùng với cả Team Vitality trong khuôn khổ chung kết tổng của MWI năm 2026. To cover game number 3, and we're already excited to see how this is going to start playing out, because when you look at compositions of this Và bắt đầu với trận đấu vào những phút đi đầu tiên của bên phía hai đội. Mid trios so important this time round, but with a Bauman, there's just so much more you can do. How long? Và ta thấy rằng là bên phía hai đội đang có những đầu tiên, những cái bước đi đầu tiên và một bóng dừng cơ bản thôi. Và Châu của bên phía Vitality đã có động thái muốn thăm dò các thành viên của và người chơi đi rừng bên phía NAVI và phát hiện bóng rừng của người chơi Keshi rồi. Sini bị chấn thương đến từ vị trí của Ray. Hát đầu nha, mất nửa cái máu rồi. Mieko có anh nghĩ là Mieko không nên đánh giáp là cả với nó là Yanami đâu, bởi vì là bên phía nó Yanami có lượng hút máu khá là cao. Và ngược trở lại thì Rihanna đã bị chấn thương khá nhiều từ Valkyrie của Treo nha. Và tôi thấy rằng ôi, chọn lính là nhanh đến từ người chơi đường giữa của bên phía NAVI. Keshi đang Rihanna nguy hiểm đấy. Rihanna có rất thấp máu. Mirai đã có phải muốn dụ con bùa tím ra ở bên phía của người chơi Rival rồi. Rival bây giờ mới bắt đầu đến mua tím và sẽ khá là muộn. Bóng rừng của bên phía vay của người chơi bên phía vay thì sẽ bị chậm hơn một chút so với chị Keshi đây. Và first bên phía của Mirai khá là dễ dàng. Mieko đi khá là không khéo và dẫn đến là việc bị bắt lại hai thành viên bên phía của NAVI. Rihanna đang sẽ gặp nguy hiểm nếu như vẫn còn muốn đứng ở đây và bị tổn thương là khá nhiều nha. Rihanna đang muốn đi lên để làm gì đấy, hit chắc là hit kinh nghiệm lính nhưng mà chắc chắn là khó bởi vì là lượng máu nó khá ít rồi. Dù đã được khởi động ngay tức khi mà được ra mắt NAVI Philippines. Hắc Long trên thể bắt đầu lao vào rồi. Vị trí của Vivo đang gặp nguy hiểm. Vị trí Vivo lên bảng số. Vivo cướp được rùa và sau đó cô này cũng lên bảng số luôn. Và từ đây thì đến khá khéo nha, lấy con rùa là tốt nha. Ray bật cho một bàn cờ ra và có vẻ như là vẫn gục đến từ vị trí người chơi xin đi. Từ bên phía Vitality. Bất thương là đủ. Từ vị trí của Treo. Một pha xử lý gọi là rất là tốt từ vị trí của Treo khi mà đã solo kill được Rihanna. Rihanna đánh khá là liều khi mà biết rằng Claude solo lane chắc chắn là thua carry rồi, nhưng mà vẫn cố chấp để lắc để có thể ăn được những con lính, và bây giờ thì vừa mất lính còn vừa mất mạng nữa này, rất là khó cho Rihanna rồi. Rất là khó khăn cho giai đoạn đi rừng của bên phía người chơi đi rừng của bên của phía người chơi Keshi của NAVI mà thôi. Đó là bóng rừng của họ tiền chơi không quá lớn đâu. Cái này cũng không hẳn là còn gọi là cái chênh lệch, nhưng mà nó sẽ là những cái khởi điểm đầu game và giờ đây cũng nó muốn rất là kéo được các thành viên phải Vitality. Và chắc chắn là lượng lớn phần chênh lệch này sẽ ở vị trí đầu vàng. Treo có lớp giáp trụ người đó là có mạng Rihanna. Còn là Umeko không muốn liều bởi vì phát hiện rằng là người chơi đi rừng của bên phía đấm là đau, nó đang bị mất khá nhiều máu, hút máu trở lại và sẽ ganh. Treo trong tình thế bị ganh và bị mất cái mạng của mình, và có vẻ cái trụ bên trên sẽ khó giữ rồi thôi. Không được Umeko nhưng cũng bị đạp lại từ những người chơi Châu và sẽ mất mạng lên vì còn nó là enemy mà thôi. CD đã phải cho mình cái tốc biến này để thoát khỏi pha ganh đến từ vị trí của Hero cũng như Ray. Vâng, con rùa với dây lửa sẽ xuất hiện mà thôi thì khả năng cao là Team Vitality vẫn sẽ là người ăn được con rùa này, bởi vì Kenshi đã bỏ rồi và trong đó trừng phạt cũng vẫn chưa hồi. Bên phía NAVI bích thuần counter cho nên không có sự liên kết của đội hình trong trận đấu lần này. Thì trong khi đấy thì bên phía Vitality đang có cái khả năng điều hành trận đấu khá là kéo nha, ăn rùa này là nhanh và lấy được con rùa này để từ những người chơi Vival của Vitality. Vivian thì liên tục vào phá đám Kenshi không cho cô nàng có thể ăn bùa cách thoải mái rồi. Kenshi tiếp tục bị phá này. Vivian đánh rất và vẫn lấy được con lần.
Và có vẻ như là được cánh rừng trên này 4 thành viên. Vitality chỉ đơn giản là đe dọa thôi. Đấm là đau, 2 đấm. Đấm vẫn rất đau, khả năng hồi phục của Not Enemy không thể nào so được với lực đam của Fumiko. Và liệu chỉ cần thêm một lần đấm nữa thôi, thêm một lần combo nữa thôi, Not Enemy chắc chắn sẽ lên bảng điểm số. Đấm 2 phát là bay hơn nửa cái máu của Not Enemy rồi. Bây giờ đã lên được cái lưới hái tự săn và sẽ là câu chuyện sẽ là một câu chuyện khá phát bên phía của mình. Mà tôi có thấy rằng là có vẻ các thành viên của bên phía Vitality sẽ muốn hướng đến ở cái kiểm soát cái rừng trên này, nhưng mà Mirai đang đứng chờ đây. Vital đang cảm giác và cái thứ là quá nhiều để Mirai thích đáng về một thương đánh rất đau vào cái mạng dưới treo rồi. Ui, Fumiko đấm Riane kìa. Ui, đấm nào cảm thấy choáng ngợp luôn. Bật cho mình cái hắc long luôn. Bật cho mình trận hắc long bằng long nhân, nhưng mà không làm gì được với con nó Janami. Chỉ đơn giản là đến và nhìn vào cái dư tàng của giao tranh về phía đội mình thôi. Và cánh rừng này hoàn toàn, cánh rừng trên của phía của team NAVI hoàn toàn bị kiểm soát bởi Vitality. Meiko thì là một thế lực khá tốt, thế lực khá khó chịu. Chỉ là bây giờ kể cả Keshi hay Not Enemy đi ra thì Meiko đều thể đấm được. Đấm là rất đau và Keshi nha, mất được cái máu. Nửa cái máu. Và con rùa thứ 3 sẽ được ra sớm thôi, và Vitality vẫn sẽ là đội có cho mình con rùa cuối cùng của trận đấu này. Ở trên đang có cho mình 3 thành viên để ganh vào vị trí của treo, mà không, treo đã tạo cho mình phần rừng Vitality và ăn cho mình các con quái đá rồi. Anh có thể để ý nhá, là bên phía người Keshi cầm con bài Nolan đấy không chủ động như là Rival nhá. Rival đánh con Nolan rất liều, nhưng liều là có cơ sở. Còn trận đấu này cầm con bài Nolan vị trí người chính từng Keshi. Và chúng tôi được quá nhiều Fumiko đấm là đau. Trời ơi, 2 mạng. Và đến được vị trí của Fumiko rồi. Lao vào Vaven là muốn đạp vào Mirai nhưng mà bị trói chân từ mặt cờ xuất hiện. Chúng ta thấy Vaven treo bắn được Mirai rồi, treo double kill, treo bị sát down của Casey rồi. Đạp là có thể lấy số mạng của Vivian và Casey đang quét sạch rồi. Quá áp đảo đây vì các thành viên của Vitality. Một điều xảy ra khá hiển nhiên của một người chơi trâu đánh rất láo. Vivian đánh rất láo nha, đứng lại biến về các thứ gọi là kiểu trên người các thành viên ở phía NAVI. Và Vivian cũng liên tục phá đám cho Kenshi để cho cô nàng ăn rừng một cách cực kỳ không thoải mái, và đó cũng chỉ là lý do khiến cho Kenshi không thể nào dám đánh liều được. Bởi vì chỉ cần liều một cái thôi là mãnh long hóa ra sẽ sút thẳng vào mặt của Kenshi, và sau đó là một loạt các thành viên của team Vitality bắt đầu một trận tương lên phía của người chơi Riane. Riane lại có được một cú phá mà sẽ là nguy hiểm cái đấy tẩy, nhưng không cả rất sâu được Fumiko. Vâng, sau đó thì chắc chắn hai người phía Vitality sẽ khó để gặp Huy trong trận đấu này, bật trong bàn cờ để tính Huy cho Vital và là kéo để chịu Cindy thôi. Đảm bảo kê đồng đội rất tốt nên từ chịu Cindy và giúp cho Vital có thể sống sót với 1 chấm máu. Ở đường trên thì treo sẽ đơn giản là sẽ lấy cho mình cái chỗ 2 trên mà thôi. Bởi vì anh thấy thì tổng quan thì Cindy dù là không đóng góp trong nhiều về KDA nhưng lại là một trong những vị trí chủ chốt gây tạo ra những cái pha bọc đồng đội và áp lực là rất tốt, đặc biệt là với một người chơi đường giữa như là Cindy. Anh thấy đáng lẽ ra nếu với trận đấu này mà xét em Final MVP theo đánh giá thì Cindy nên là đánh giá cao hơn và là một người chơi có thể là Final MVP của trận đấu đối đầu này. Em thấy như vậy. Ở trận trước mặc dù cây để Cindy không đẹp nhưng pha mũi tên ngực thẳng liên tục trúng vào các vị trí quan trọng như là Ren đã khiến cho cô nàng Ren không thể nào được chơi ở vị tướng Kimi này. Sau đó cũng những pha mũi tên ngực thẳng của đội chính xác cực kỳ cao. Thật là mũi tên ngực thẳng là đúng rồi và có vì viện vào nha. Cindy là có nhưng mà sẽ không bảo kê được với Keshi lao vào tương khá nhiều. Fumiko gặp 4 thành viên và có thể bị cái kế
và hai thành viên của bên phía Battle Team bị tạm bèo gọc rồi và đội hình hiện tại đã bị tan vỡ. Bên phía NAVI không muốn liều, và có thể sẽ chỉ đơn giản là lấy đi 2 mạng của bên phía các thành viên bên phía Battle Team và sẽ đi về mà thôi. Vâng, lên để cướp chiều cuối đến từ vị trí của Rain. Ở đây NAVI còn rất thấp máu. Vivian chỉ cần một bổ thôi, gần lên chết luôn. Mega kill cho vị trí Vivo. Một pha đánh chuyển rất tẩu từ Lord Ayanami nhá. Ở đây Lord đã được ăn bởi vị trí của Rianne. Nhưng mà sẽ khó là về được bởi vì treo đã bật quá kép rồi, bắn là rất nhiều là Mirai. Và Vivian đang ở đây, có thể là sẽ tung chăng? Không có tung ai cả, vì dù có ulti có tốc biến nhưng mà tầm đấy đã quá xa rồi. Chắc chắn rồi, sẽ có cho mình chụp phải ở bên phía NAVI có lót đi chăng nữa thì áp lực vẫn là nhiều để các thành viên Battle Team. Lượng trên lệnh vàng hiện tại đang là 4-2 rồi. Và sẽ là khó khăn để cho phía các thành viên của NAVI để gây áp lực lên phía các thành viên Battle Team mà thôi. Chào bật luôn phạt ép cho nó bó cẩn cho Mirai không lao vào nữa. Vẫn một cái khóa kép và kiểu gọi là để hạn chế việc Mirai đi lao vào và đồng thời đi về đi farm luôn, rất là bó cần để từ vị trí của người chơi treo. Mirai đánh vẫn rất là cao để có thể phát hiện ra vị trí của Simi đây. Vâng, và đứng trên thì khả năng cao cái chỗ 2 sẽ không còn nữa đâu khi mà Lord trên đấy cùng với 2 tên địch. Và tổ thì đánh rất cẩn thận nha, phát hiện 4 thành viên và hiện tại đội hình đã không hề đủ, cho nên là việc họ đang không muốn ra tranh pha này. Vivian không thể đâu tranh thủ để lẻ mình công ty đấy là 5 thành viên, chúng ta về bên phía NAVI đang về rồi và mình cũng phải đi về sớm. Và Vivian sẵn sàng đuổi các thành viên của NAVI luôn mà, không ngại luôn mà, không ngại va luôn. Vivian thật sự là một con trâu đánh rất liều, sẵn sàng truy đuổi các thành viên của bên phía NAVI một điều mà khó có thể xảy ra. Đây, Vivian lao vào check sai và enemy trong bụi. Và kép bật lên rồi Mirai mất rất nhiều máu. Treo chỉ bắn trong vòng đúng hơn 1 giây thôi, Treo nó mất trung bình tới 60% lượng máu rồi, rất đau. Vâng, Treo có chuẩn bị cung tấn phong để có thể tránh đi lượng sát thương từ Kenshi, Enemy cũng như là Rianne. Đấy, Treo đã có cho mình 5 món đồ rồi chăng? They have a lot of faith in each other, right? They will make a mistake, and I think from Navi's side, the question is how good they can ensure themselves a victory. Ở đường dưới Fumiko vẫn đang từ bên này. Mirai phát hiện ra rồi. Chắc chắn là không muốn lao vào Mirai đâu, bởi Mirai sẽ khá là đủ show để không bị việc cộng hạt đâm. Và có lẽ là Fumiko sẽ muốn vào các giấy như là PSG hoặc là Rianne. Đây. Và sẵn luôn hiện tại Fumiko sẽ ở đây để cũng chắc chắn là sẽ không khởi động lót ngay đâu, Fumiko sẽ để lẻ bên dưới để buộc một thành viên của bên phía NAVI Philippines phải xuống dưới đấy, và sau đó thì Fumiko sẽ tranh thủ lên ở trên để tham gia vào tình huống lót cùng với Geltek mà thôi. Vâng, đấy, NAVI Philippines bắt đầu lao ra và Fumiko ở đường dưới vẫn đầy lẻ. Rain thì đang chuẩn bị về rồi, vẫn không biết có trụ hay không. Chắc khả năng cao là không có trụ có con nửa máu. Nó chỉ còn nhưng mà chắc chắn anh nghĩ là sẽ không ngại lao vào lên của Meco. Trong chân thể mở ra rồi đang bắt vào chỉ Vivo nhưng mà không được, bởi vì khi mà Vivian đã đá Kenshi ra ngoài thì đương nhiên nó sẽ thuộc về kèo của Vitality và double kill cho Shell, đánh bắn rất hay và đau. Ở đây Kenshi hoàn toàn không. Treo thấy Kenshi phát hiện rồi. Kenshi không hạ gục được Treo thôi, bị dính khóa kép là khá đau. Rain đồng thời cũng hạ gục được vị trí của Fumiko rồi. Hình như Treo cũng chưa mất cho mình cái cung tấn phong đâu. Kể cả cho dù Chelsea có combo đủ hay chăng nữa thì Treo chỉ bật cái cung tấn phong lên thì chắc chắn sẽ sống sót thôi. Và bắt đầu là
đợi lẩy trụ là rất kéo, chưa cần lót luôn. Lấy luôn trụ mega. Và bên phía của các thành viên Navi đang mất đi cái vị trí chủ chốt và sẽ là khá là khó khăn các thành viên của Navi nếu muốn thủ con lót này mà thôi. Nhưng mà cái si hiện tại vẫn chưa xuất hiện ra và chỉ cần một thấy giao tranh kéo léo thì chúng ta thành viên và có thể end game này sớm. Các thành viên của bên phía Navi đã xuất hiện ra rồi. Để phía Vitality quyết định rút lui để tránh trường hợp giao tranh lỗi, sau đó thì sẽ mất cho mình từ 3 đến 4 thành viên. Họ quyết định là không liều, họ sẽ chỉ có khả năng chờ con lót tiếp theo hoặc là chờ một pha di chuyển lỗi của một thành viên nào đó bên NAVI Philippines mà có thể sẵn sàng trừng phạt họ ngay lập tức. Đang chờ xem. Vâng, trèo cây đề 7-2-1 rồi, rất xanh, rất mạnh. Vâng, đấy, trèo đã bắt đầu phun đồ. Vâng, và sẵn sàng thể bắn nát toàn bộ tem NAVI Philippines ngay lập tức. Thậm chí là bây giờ chỉ cần một thành viên là đứng trong tầm nắm của treo thôi và có thể bị dối thương là rất nhiều. Vivian đánh một cái lối chơi mà gọi là lấy sức này hoàn toàn với đồng đội nhưng mà đánh rất liều nha, không ngại va chạm bất kỳ ai cả. Liên tục là 4 thành viên thì đang ở 4 thành viên thì đang đứng ở cái rừng dưới, còn một mình Vivian đứng ở cái rừng trên, cảm tưởng như không sợ bất kỳ một sự bắt lẻ của bất kỳ thành viên nào bên phía của bản thân Navi rồi. Hiện ra Vivian vẫn ở lại đấy, vẫn đứng ở lại không ngại gì luôn mà Mirai cũng không thể liều để lấy cái mạng của Vivian được, bởi vì đánh con trâu khóa kéo đi. Các thành viên của bên phía Vitality vẫn có cái đường dưới, được phải Vivian còn lại trước khi đến với con lót tiếp theo 36 giây nữa. Vivian rất khó chịu rồi nhưng mà không dám lao vào đối diện. Rất khó chịu Vivian rồi nhưng mà không dám lao vào bởi vì sợ rằng là các thành viên của bên phía Vitality đang đứng đằng sau. Vivian đang chơi cái này my game, chơi cái kiểu là mày giỏi mày đánh giao đi, đồng đội ta đằng sau đấy trong khi không có ai đằng sau cả. Xong rồi chỉ cần một pha lao lên ẩu thôi xong ngay lập tức sẽ Mạnh Long Hòa Giang về và carry được lấy sẵn và chỉ cần hướng mà bắn thôi là ngay lập tức sẽ có một thành viên lên bảng điểm số. Thực sự nhưng mà thấy Fumieco đằng dưới thôi thì có lẽ là Vivian sẽ nguy hiểm thôi, anh nghĩ thế. Vì là đấy, thấy chưa, khi mà thấy một vài thành viên nào đứng dưới thì sẽ là một động thái muốn làm vào Vivian ngay và họ cũng sẽ không phải có mạo hiểm để lấy cái lót này. Fumieco đã lên rồi nhưng mà Rain thì vẫn chưa, Rain vẫn ở nhà. Còn Fumieco đấy, đấm là đâu nha. Đấm xong rồi Vivo chỉ cần gõ chiêu cuối phát thôi, Rihanna lên bảng điểm số luôn. Lót đương nhiên sẽ thuộc về MLBB rồi nhưng mà vẫn chưa hiện là chúng ta lên bảng điểm số. Nó là một pha lên bảng điểm số quá nhanh. Thật sự là khó để cho bên phía NAVI Philippines rồi, khả năng cao đấy. Nhảy tốc biến được rất tù 3 thành viên và sau đó tranh bàn cấm sự mở ra. Mirai bị bắn rất đau, gần lên bảng số, rất là may cho vị trí đảo đường của bên phía NAVI Philippines. Vâng, và Lord đang lao vào rồi. Liệu NAVI Philippines có thể thủ được hay không đây? Khi mà bàn cờ vũ trụ được mở ra đến từ vị trí của Rain, Lord đã đến lao vào phần chết luôn rồi. Và sẽ là khó khăn trong phía các thành viên của Vitality. Và Vitality đang có máu các thành viên thôi. Tini vẫn còn đầy máu và có lẽ là đánh này trụ công đánh trụ và chỉ đơn giản là khiến cho Navi chỉ trong người ta có thấy nhà gần sân bay mà thôi. Lượng máu các vị trí tank như Vivian đã không cho phép Vitality có thể gây áp lực lên thêm một lần nữa. Vâng, và bây giờ thì không được 18 rồi. Và thật sự thì chúng ta sẽ phải trông chờ vào việc rằng là con lót này sẽ như nào đây. Anh nghĩ là sẽ là con lót quyết định trận đấu. Bởi vì bên phía Navi sẽ không dám lao lên liều và diễn tiếp theo đâu. Thì nhà Navi đã thành cái sân bay thì họ chắc chắn họ sẽ không thể thắng dâng lên cao được. Mặc dù vị trí của Rihanna đã full đồ rồi nhưng mà không thể nào dám đánh dâng cao được. Bởi vì Treo chỉ cần bật quả kép thôi, rồi một lượt sát thương thôi là Rihanna bay máu ngay và luôn. Chỉ thì ta có hai cái hất tung đến từ chiêu thứ 3 cường hóa của Fumieco lẫn Vivian thì khả năng cao chiêu của Rihanna sẽ mất ngay lập tức nếu như thanh tẩy không kịp. Không biết nào đấy thì mà lót một phút nữa mới ra cơ.
Vivian thì vẫn luôn ở vị trí của team bên phía Navi Philippines để đây bị phát hiện rồi thế phải đi về từ Vivian mà thôi, không liều được đâu. rất là khó khi mà ngay cả Cross bắn nhanh như thế nhưng mà lính bắn vậy vẫn mất vài giây bắt đầu mới chết một con xe. Lính tầm này là khá đạo khá trâu rồi. Dẫn đến là việc là Rihanna đã cố gắng bắn nhưng mà không thể gây được quá như thương. To clear the wave after it's been slow pushed, then they try to go over on Lord. This is a good idea. Could they sell this? How could they sell this? Did it make you just walk into Tribe Rush or something? I think they sell it by just. Lord còn người dây lửa ra thôi nhưng mà 3 thành viên của Navi Philippines đang ở trong bụi và quyết định là bỏ thôi. Thì mà Fumiko cũng đã khả năng cao là đã biết rồi. Fumiko đánh lúc nào cũng sẽ là đánh ở phía đường với đường xuất hiện của Lord để có thể khiến cho một thành viên của Navi Philippines phải ở nhà để ngăn chặn đường lính này. Vâng, và chúng ta có Rain ở nhà rồi. Và vẫn là một thể ra thành 4-5 và 4-4. Và ngược lại thì Fumiko thì sẵn sàng là sẽ chờ vào một cái lợi thế gì đấy đến từ vị trí của các thành viên Navi để có thể lao vào để trụ lên. Các bạn vì bị Sini cấu cho mất cho mình nửa cái máu luôn. Cấu rất đau. Rất là khoảng cách cho Vital có thể là Lord và lao vào đến từ Mirai. Việc trừng phạt Lord là tốt đến từ vị trí của Vital nhưng mà lấy cái mạng của một cái phía Shi. Stevie cũng phải nằm lại vào team vừa rồi và mất đi một thành viên đều từ hai đội. Còn Lord này sẽ xa sớm mà thôi và sẽ là có Lord quyết định trận đấu này để vị trí đưa vào team mà thôi. Còn Lord ra thể hiện sau đợt lính này nữa khi mà đợt lính nó ra là lúc Lord được ăn xong thế nên là phải chờ khoảng tầm 20-30 giây nữa thì Lord mới sẽ xuất hiện. Đây là khá là xui cho team Vitality. Nếu như họ chỉ cần Lord sẽ hơn thôi là đã có thể ép được rồi. Lord đã xuất hiện rồi thì bây giờ không biết là Philippines sẽ thủ nhà kiểu gì đây khi mà Kenshi còn 15 giây nữa mới ra. Vivian đã khá liều, anh thấy kim khá liều nha. Vivian có lẽ sẽ bắt ở vị trí của Rain hoặc là Rihanna. Khả năng cao sẽ là Fumiko nguy hiểm, người Fumiko chấm máu rồi, Fumiko vẫn sống sót được. Và Vivian có kép lên từ treo cho bắn lại mấy cả bắn vào vị trí của đội NAVI là khá đau nha. Một pha tôi đi từng đấy máu rất khác từ vị trí của người chơi đi của NAVI. Và để làm con Lord này lại không có một tác dụng gì rồi khi mà Vivian giao tranh quá sớm và Fumiko đã rất nhanh. Giờ có một điều anh phát hiện rằng là bên phía của Vitality, đội hình của Vitality có là hơi khá kém. Anh tổng thì chỉ đến là những pha đấu bàn cờ thời không đến từ vị trí của Nhi có lẽ là sẽ đánh nha cho anh Đồ và nói rằng là mình đã phải nằm xuống việc khoảng ép được phần của được treo không. Thế là bật sẽ chưa khoảng ép được treo. Rất là khó. Tình người à? Giờ Vitality không có một nhà. Anh nghĩ không phải là không có một nhà đâu mà là có tình người đấy. Em thì không nghĩ như vậy bởi vì thì Rihanna bắn cũng rất là đau rồi. Khi mà Rihanna chỉ cần bắn 3-4 lần thôi là Fumiko đã mất cho mình tới tận 80% lượng máu rồi. Cảm giác là Fumiko cũng chỉ đơn giản là một chất sửa đấu sĩ lên cooldown thôi nên việc mất nhiều máu như thế đúng mà thôi. Nhưng mà anh nghĩ là treo vẫn ok hơn. Mà tầm thời gian này thì lượng sát thương của treo không thể làm gì được quá nhiều rồi. Và nó sẽ ra sớm thôi. Liệu là vì Philippines có động thái nào để ra tranh cướp con lót đấy hay không, hay là quyết định sẽ nhường con lót này một lần nữa dành cho team Vitality. Và Fumiko bị hạ ngay lập tức và sẽ là động thái đi lên từ Vivian. Rồi tôi thấy rằng các thành viên của Vitality ăn được có lót đây rồi. Và tặng mình có hack long đến vị trí của NAVI lao vào. Một chéo vẫn ở đây bắn là rất ác ở vị trí của NAVI. Và Vivian chạy về được là kịp, vẫn còn đầy đủ 4 thành viên từ bên phía của Vitality và sẵn sàng chờ có lót đầy và bắt đầu bật thế ra tranh đến từ đến vào tài chính của đối thủ. Và nào là con lót này vẫn sẽ bỏ lần nữa thôi bởi vì Fumiko chưa ra. Rất khó. Anh nghĩ tầm này không cần Fumiko đâu. Anh nghĩ tầm này không cần Fumiko. Cái Fumiko tầm này cũng không cần thiết quá nhiều nữa, chỉ cần Bible thôi.
Revival và Sydney thôi. Nếu như Sydney có thể bật bàn cờ vũ trụ một góc đẹp thì khả năng cao sẽ là chiến thắng dành cho team Vitality. Vâng, và Rain đã bật bàn cờ vũ trụ trước rồi thì khả năng cao, vâng, Sydney bật bàn cờ vũ trụ ở một góc tương đối đẹp rồi. Vâng, treo bị bắn rất đau kìa. Rain sát down treo rồi, killing spree cho Rain. Và Sydney cũng hạ ngục Rihanna, hai vị tướng xạ thủ của cả hai team đều đã bay màu rồi. Sydney thì đang bị của Kenshi đây. Sydney rất khó chịu với cái thiên tích xâm lấn. Rất đau. Và tôi thấy rằng là lại là một con mod block free đấy cho NAVI rồi. Không biết bên phía Vitality thật sự đang điều động giao tranh như thế nào mà khiến cho các thành viên bên phía Vitality hoặc bên phía NAVI có thể gỡ thế trận. Và Mirai đang muốn tìm ra các thành viên của bên phía Vitality. Tôi sẽ áp lực quá nhiều từ Mirai. Trận đấu đã được kéo dài đến phút thứ 25 rồi nhưng mà team Vitality vẫn chưa thể dứt điểm được trận đấu này. Rất là khó. Khi mà các vị tướng của team NAVI Philippines có khả năng thủ nhà khá là tốt. Nhưng mà anh nghĩ là bên NAVI Philippines chỉ đơn giản là dừng bước thủ nhà thôi, thế là khá khó. Nhưng Vitality cũng không có nhiều đà để có thể dám tranh. Cái đội hình này dễ thuần về mất lane và chỉ đơn giản là phải chờ vào một sự sai lầm nào đấy đến từ các thành viên của NAVI thì mới có thể lấy lại được thế cờ. Em nghĩ bây giờ Vitality buộc phải giết được Mirai, tại vì Mirai là một vị tướng tanh ở giao tranh rất là mạnh để khiến cho team Vitality không thể nào tiếp cận được vào với nhà chính. Thì nếu như nhưng mà một phần nữa là anh cũng nghĩ là Rihanna cần phải được bị bắt lane. Rihanna mặc dù khi đây không cao nhưng mà được sát thương từ đầu cũng khá là không hề nhỏ nha. Bởi vì Rihanna cũng đã full đồ rồi mà, kể cả KD xối đâu nhưng mà full đồ rồi bắn vẫn rất là đau. Ở đây Mirai bị phải Vivian rồi. Vivian tiêu khích, Vivian rất đau. Còn Vivian lên bảng điểm số luôn, một pha xử lý khá là lỗi đến từ vị trí của Vivian. Vâng, và liệu con lót này Philippines có thể tận dụng được không? Tận dụng một lợi thế khi mà Vivian đã phải lên bảng điểm số, khả năng cao sẽ phải 60 mấy giây nữa, hơn một phút nữa Vivian mới có thể ra. Liệu là Philippines có thể tranh cướp con lót này không khi mà Vitality chỉ còn 4 thành viên mà thôi. Omeko vẫn đang ở đường dưới để có thể có cho mình pha đẩy lẻ backdoor. Bàn công cho Rain rồi. Nhưng mà một mũi mình đã chọn về bỏ rồi, Vivo vẫn cướp được. Omeko không rời cũng muốn đẩy lẻ chiều 3 trừng phạt thôi. Từ Anami. Kể cả NAVI, kể cả với 4 thành viên thì team Vitality vẫn có thể tranh cướp lót được một cách dễ dàng do Vivo chỉ cần bật chiêu 3 sau đó trừng phạt thì chắc chắn con nó sẽ thuộc về phía của Vitality cho dù NAVI Philippines có làm gì đi chăng nữa. Cái rất là khéo nhỉ. Không thể check Kenshi được do Vivo sở hữu cho mình vị tướng ban mình. Anh không check Kenshi được, chắc là Vivo quá khéo là thôi. Đập xong trừng phạt quá dễ dàng. Đẹp cực luôn. Do một phần nó Academy cũng phải về nhà nữa để không ép được cho mình. Ui, chết luôn Mirai trong khi chỉ còn 20% lượng máu. Rất đau rồi, vâng, khả năng cao là chiến thắng có thể sẽ thuộc về team Vitality mà thôi khi mà vị tướng cứng nhất của bên phía NAVI Philippines đã lên bảng số rồi. Tụ còn nửa cái máu, bắn nhà đi, bắn nhà và 2-1 dành cho team Vitality. Trận đấu dài hơi vô cùng, một đội hình quá nguy hiểm, quá mạo hiểm từ Vitality. Nó mạo hiểm nhưng mà đấy, chỉ cần một phát chết đến từ Mirai thôi là team Vitality chắc chắn có thể công nhà được do Mirai quá cứng và lượng khống chế diện rộng rất là tốt. Nên thế nên là chỉ cần chị lên bảng điểm số thôi là team Vitality có thể công nhà ngay lập tức. Một trận đấu rất vất vả cho team Vitality. Mà dù sao thì họ vẫn thắng mà, không sao cả. Em hy vọng hai trận sau thì team Vitality sẽ đánh ok hơn trận này thì trận này rất đau tim. Trời ơi, Rival lao vào gõ đúng một phát thôi, Mirai mất màu luôn.
Trong người của Mirai có tận 20% lượng máu của quả phát chết luôn. Rất đau. Bàn Thì cầu căn thủ bản đã hơn là kiểu đến một lượng máu nhất định ulti còn vài mòn nó sẽ tính vào thẳng luôn. Nếu mà mày chỉ còn tầm 10 máu thì mày chết luôn, không né được. một trận đấu 28 phút. Ta dài Và vời. Anh em có thể nghỉ ngơi trong một ít phút trước khi đến với trận đấu tiếp theo. If you weren't entertained before then, you should be at least entertained now. An unbelievable round, the longest round we have had yet for the MWI in 2026, going nearly 30 minutes back and forth. NAVI refusing to budge until the very last seconds of the round number 3. I am blown away. MLBB has been incredible, and I have loved watching it over the past 5 days, but that has to be the best map we have seen yet. It turned out so close. Oh, do you have no idea what we're talking about? Absolutely none. What? Absolutely we none. were talking about how Vitality wanted to go fast, and now they're the one scaling, and then like we said that, you know, Navi wanted to scale, not go fast, but then they had very fast game one. What's going on? Absolutely no idea. I thought the game was going in a certain direction, and then it went another way as well. There's just so many things to talk about, honestly, in that almost, what was it, 27-minute game? 27, 28. Let's look at the stats. I believe we're going to compare a couple of different players here after this map number 1. And yes, we will have our star-studded players. It was 28 minutes and 10 seconds. Unbelievable. But what are we looking at when it comes to our star players? Well, first of all, we got to talk about Costream MEN. She's the carry as well as the best wingman, always being there when we're talking about fights. Over 6,000 damage per minute. That's amazing considering it's 28 minutes of the game. Cini on that Eve, unstoppable. But I do have to, give my flowers over to Rian here. Being able to get the rich guy. We were looking at her laning phase earlier on, and she wasn't having that great of a time up against Shell. But the fact that she was able to, get to the power spike, be able to stay relevant within the game despite her being so far behind, I think that's very impressive. We see now the players going back. Oh, we even have some dancing action. Yes, dancing inside of their vaults as they get ready to set up for map number 4. But just seriously, I'm absolutely blown away. Obviously, on the bottom there, you have Vitality. They're feeling comfortable. They're feeling good. Granted, it was tense. I felt like there were moments Vitality absolutely could have closed it out if they played perfectly. But Navi also in their base defenses were out of this world. And I believe we're going to take a look at a couple of them anyways, especially the first base defense. And really was a shock to see Navi defend as well as they did. I mean, it had to have been 3 or 4 if I'm not mistaken. Yeah, and honestly, we talked about this backstage as well, where this is such a long game. This is going to be the turning point for this best of 7, because let's put this into perspective. This is 28 minutes, and this is only the 3rd game in this best of 7. Before we start, Taylor, even you talk about stamina. Their stamina has been depleted quite a lot in just this one game. Dude, it's incredible. This is like literally 2 games, 3 games rolled into one from quarterfinals. Obviously going back to group play, rounds were 11 minutes. So it's just absolute insanity. We take a look at our second base defense. Navi holding on tight. An unbelievable set of circumstances they had to go through. We're talking the Lord coming in, Vitality with a full frontal assault, but Eterna, they held on tight. They did. They held on real tight, and this was one of these exceptional moments, I believe, that was made by Rain. The fact that she was able to get 2 people down here, really just making the team fight unorthodox, I would say. Not the way that obviously Team Vitality were planning, and they went like this over and over and over again. The splash damage and the taunt as well that goes through from the Valentina was very surprising for me, and in the later stage of the game, it turns out it came out really clutch. And I want to say that was just 2 of them, right? But we had 3 or 4 of those moments throughout the 28 minutes. And one of the critical moments of the game was the final Lord fight. And Vitality ended up stealing it for themselves. And the commentators were going absolutely insane.
Crazy 50-50. Vibble will lead the counter on the retro. He gets it! Wait, they need to cancel the recall. Fumi's already immediately going back, and luckily now Ayanami already expecting and anticipating the motion. That's the problem against the Bauman. You still need to zone, even if you have the man advantage. No one checked the bushes. They went straight for the Lord, and they paid for it. Seeing Gideon just sitting there and then going absolutely ballistic. I love when we get the chance to see the commentators who are providing the voice to this grand finals. Hey, this tournament has been insane and the competitors are playing for a lot of money. However, you out there at home, guess what? My champions pick is now live. 2 champions, 1 game. From July 27th, submit your predictions for the MSC and MWI champions for a chance to win 50,000 in-game diamonds and MSC 2021 through 2025 tournament skins. Don't forget to leave your picks under at MLBB Esports post for even more chances to win. Lock in your champions now and cheer for your favorite teams. Hey, you can win at home even if you're not up there on the main stage. It's now, 2-1 in favor of Vitality. For the first time, they take the lead. We go to the stage to look at the emotions from that last round, and I'm sure there's going to be plenty moments, 28 minutes of it, right, of heartbreak and elation. And for the side of NAVI to go that long. Now, do they take away hope from this map? Yes, they lose. But LaFell, they were losing for a large majority of that map, but they held on tight. I think there's a lot of positives to take away. Yeah, here's the thing. I feel like looking at how the pick and bans have been going through, I feel like they need to risk it by not banning the Akai. Because so far, we've seen Vitality banning out the Baxia and then Navi banning out the Akai. Those are basically the only real relevant tank junglers now. So I kind of feel like they're setting themselves up for failure, that they don't have a lot of different opportunities, because Keishi in that game using the Nolan, you saw how Rian had the most gold. And that kind of just shows me as well that unfortunately Keishi was not able to farm that much. So I feel for game number 3, you don't want to give match point, try to get a tank. I agree. I think the tanks have been working so much better for Navi, and surprisingly so. If they do still want to go for Assassin Jungle, if they still want to play with that flare, at least help the Nolan out. Because if you give a pick over to this person that you're looking at right now, again, that's right, the mother of tanks, something like the Cho, despite her kind of, falling behind in that 2v2 in the mid lane in the early game, she did still have the opportunity to dive into the enemy jungle, pressure the Nolan so much in the early game that Keishi really didn't have a chance to look for her star openings, to farm the way that she would want to farm and eventually get, the power spike that she wanted. So yeah, do they just resort back to jungle? I don't know. That's a good question. I mean, Vivel, there's been a lot of questions about whether or not Vivel should run Assassin. Should she go tank? Well, she went the opposite direction this time. It ended up working out. Now check this out. The dynasty of Team Vitality. Next target, MWI at EWC 26. LaFell, all those trophies lined up, but there's one spot missing, and it's MWI 2026, and now they officially have the lead. I gotta say, Vitality made our designer's job a bit difficult because they could only fit 20 there. They could only fit 20. They wanted to put 30, 40. But it's like, okay, we gotta put this out. We're just gonna put, that's like 3 to 4 years worth of trophies. Right. And yeah, honestly, at this point, they don't need any more. But hey, that'll be nice. We're back to the stage where we just left off, a 28-minute game. So much back and forth. Great base defenses from Navi, but the relentlessness of Vitality ended up paying off in the end. They now lead 2-1. Now, LaFell, I'm going to go to you real quick, and the reason why, because you were making some spicy predictions before the series started. Now, you said if it was 0-2 in favor of the side of Navi, series was done with. Now it's 2-1. What do you have to say? Honestly, with this kind of momentum, Vitality could take it, because Navi, for some reason, game number 2 and game number 3, they look a little bit lost. It looked like they're not entirely sure on what they're supposed to do, and maybe that's why, again, we don't really like them using the Assassins. It's not an individual thing, it's a team thing. Speaking of team, shout outs to Gideon as well as Mirko, doing a great job so far in the 3rd place and now grand finals. Looks like it's gonna be a long one.
Hopefully. Rồi chúng ta sẽ cùng bắt đầu với game đấu thứ tư của so tài giữa NAVI Philippines cùng với đó là Tem Vitality tại vòng chung kết tổng của MWI năm 2006 và map được sử dụng thi đấu lần này là map mây bay. Một cái map mà giúp cho các vị tướng của Lăng Hồi Sinh để có thể quay lại pha giao tranh cách nhanh chóng mà thôi. Hai lực lượng đầu tiên của Vitality là cấm một vị tướng Chip và Basia vẫn giống như là game đấu thứ ba mà thôi. Còn ở bên phía của NAVI Philippines họ đã cấm cho mình Hirara, Marcel. Thấy là hai vị tướng rất mạnh trong meta đợt này. Có khả năng là lướt cùng với đó là bảo vệ đội. Điều lực cấm tiếp theo của bên phía Tem Vitality sẽ cấm một vị tướng nào? Yeah, honestly, that first two picks is super viable to the point where Trận đấu Atlas một vị tướng tank cờ nữa. might be one of the best is actually just to take that Eve away because in the previous game, Vitality was able to get the carry as well as the Eve so quickly, making it so that they're và quyết định là cấm vào vị tướng carry gets banned out. So Vitality might even consider picking the Claude để không cho NAVI Philippines có thể pick vào vị tướng này. without that carry. Lăng cao ở phía Tem Vitality sẽ quyết định chơi bài 3 con tanh. Có thể dồn ép NAVI Philippines chơi chiến thuật lấy thịt đẹp người đấy. Khiến cho NAVI để có thể lăn quả đầu tiên và giành chiến thắng trong game bản lề đợt này. Liệu Tem Vitality có thể lấy được game bản lề này hay không, hay là Tem của NAVI Philippines sẽ cân bằng số 2 đêm. Vâng, chúng ta cùng đến với lựa chọn đầu tiên bên phía Tem Vitality. Liệu huấn luyện viên Casey sẽ đưa ra bài đánh nào đây? And that's probably one of the reasons why Red Side has been doing so well, because a lot of power picks are open, and like I said, they're going to pick up the Claude here, and without the carry, what's next on the table? Maybe the Esmeralda would be okay. I think Paquito's a little bit too risky here come first phase, unless they save that for second phase. Vâng, và quyết định lựa chọn vào Claude. Với việc carry đã bị ban đi rồi thì đối trọng Claude sẽ gần như bằng không ở trận đấu này. Khi mà khả năng bắn vào tay của Claude rất tuyệt vời. Chúng ta có thể thấy ở game đấu trước khi mà Rianne đã có cho mình full rồi, Claude bắn rất là đau, khiến cho các vị trí của Tem Vitality không thể nào có thể lên đánh được trụ. Và hai lựa chọn tiếp theo của bên phía NAVI Philippines lựa chọn vào Alice và Lilia. Hai vị tướng có năng giao dịch tập cực kỳ mạnh với khả năng thả bi cực đau đến từ con bài Lilia này, cùng với đó là tăng khống chế diện rộng đến từ vị trí của Alice với cái vương quyền hủy diệt. Like side lane match priority. Yeah, so far now we've seen in game number 1 in terms of the side lanes. Hai lựa chọn tiếp theo phía NAVI sẽ lựa chọn ở đây chắc chắn sẽ là hai vị tướng tank cờ thôi mà thôi, hoặc một vị trí tank cờ và một vị trí mid. Với đội đánh NAVI chắc chắn sẽ là ba con tank cực kỳ trâu bò. Vâng, đó là Atlas cùng với đó là Esmeralda. Hai vị tướng tank cờ với cực kỳ trâu bò với năng khống chế. Với cái liên kết tử mạnh của Atlas có thể lôi kéo 3 đến 4 thành viên vào, sau đó sẽ làm cái tăng với công phá của Esmeralda, chói chân cùng với combo đồng với công phá của Claude sẽ làm world một combo dành cho bên phía Tem Vitality lúc này. Liệu NAVI Philippines sẽ có bài đánh nào chống đỡ bài đánh này đây? Thì lựa chọn vào Moscow. Moscow đánh khá là yếu khi mà so với Tem Vitality nhé. Mặc dù nó có thể hòa kèo được với Claude đấy, nhưng mà khả năng giao tranh của Moscow sẽ rất là khó. Khi mà lượng nam đấu game Moscow gần như là không có. Ta cũng sẽ đến với lượt ban pick thứ 2. Bên phía của Tem Vitality còn thiếu vị trí đi rừng và vị trí đường giữa. Còn bên phía của NAVI Philippines sẽ thiếu vị trí đảo đường cũng như vị trí đi rừng. Thì liệu NAVI Philippines sẽ ban vào đường nào đây? Vâng, quyết định là ban vào vị trí đường giữa và con bài Kimi. Và Kimi cũng có khả năng với cái đạn kéo xung lực cũng có thể trói chân lại được từ, cũng có thể trói chân ở phạm vi diện rộng khá là tốt.
third in for Team Vitality, I expected that they would go for something of burst. See, I don't know what Cindy would like to play. Does she want to go for something real heavy into burst? Like the Kagura? Và lật bài vào Beleric. But the Kagura was Thấy trận trước Mirai đánh con bài Beleric quá là khó chịu đi. Đi liên tục cản lại lính để giúp cho team Navi Philippines có thể dọn lính một cách nhanh chóng nhất có thể, khiến cho team Vitality không thể nào thực hiện được một pha công nhà quay, và chỉ khi Mirai chết thì bắt đầu team Vitality mới có thể kết thúc được trận đấu này. Vâng, tất nhiên rồi, lựa chọn ban của Beleric, một lựa chọn thì chính xác và thôi. Lựa chọn tiếp theo sẽ ban vị trí của Valentina, một đợt ban khá là lạ khi mà Valentina thật sự không có chiêu cuối nào ngon cả, kể cả cái vương quyền hủy diệt của con Alice có thể ngon đến đâu, nhưng mà chỉ có kết thúc biến thôi là không thể nào với tới được. Don't check. Thế là đôi giấy ma thuật hay sao? Một lượt ban khá là kỳ lạ. Ở bên phía của con King Summon dĩ có thể ban vào hướng khác, nhiều vị trí đi rừng. Vâng, và liệu ai lần pick cuối đến từ Team Vitality sẽ là vị tướng nào đây? Và được dưỡng sẽ là ban vào Gatot Kaka. Vâng, ban triệt để tanh để cho Cloud có thể thoải mái bắn luôn. Bài khá là quái đến từ Team Vitality khi mà sẽ chơi bài nhất xạ tứ nô rồi. Và lựa chọn vào vị trí đảo đường của Team Navi Philippines sẽ là Glue, với cái khả năng nhanh tách ra và sau đó sẽ bám lên một mục tiêu nào đó thì sẽ giúp cho em Navi Philippines có thể set ra một bài đánh lẻ được. Let's see here. For Vitality, I'm looking at the jungle here. The Nolan is still open if they want to try for that again. And honestly, Ling is not bad because there's a lot of squishies here that she should be able to kill off very fast. Especially when you have the Esmeralda and the Claude. It does make it so that you don't have to worry about your side. Và hai lựa chọn tiếp theo đó chính là Ling và Selena một lần nữa. Ở game đấu thứ hai thì Chini đã cầm con bài xe lại bắn những mũi tên cực kỳ chính xác vào vị trí của Rain. Khi đợt này không biết thế nào đây, liệu Rain có mang thanh tẩy, có chịu mang thanh tẩy hay không. Nếu như mà không mang thanh tẩy nữa thì chắc chắn sẽ là một án tử dành cho Navi Philippines. Vivo với con bài Linh này sẽ lại có thể là một cơn ác mộng nữa dành cho Navi Philippines khi mà với thằng Chu Tiên kiếm trận cùng với đó là múa 3-4 kiếm đến từ VT của Vivo thế này thì liệu Navi Philippines có thể chống đỡ như nào khi mà họ không có một cái khả năng khống chế nào đó cụ thể cả để bắt vào vị trí của Linh, ngoại trừ cái giáo của con Bosco của khả năng đẩy lùi mà thôi. Và lựa chọn cuối đến từ Navi Philippines lựa chọn một vị trí vị tướng Bumman. Vị tướng có khả năng cao và khả năng giảm sát và nó gây sát thương chuẩn khá là lớn khi mà mục tiêu bây giờ phải trở lại thực máu. Vâng, và cuối cùng thì cả hai bên đều đã hoàn thành line up cho bản thân mình. Và chúng ta cùng xem trận đấu thứ tư giữa Team Vitality và Team Navi Philippines sẽ chuẩn bị diễn ra. Liệu Team Vitality có cho mình được một chiến thắng bản lề hay không, hay là sẽ để cho Naked Vision có thể gỡ lại hai đều trong trận đấu này đây? Vâng, chúng ta sẽ cùng bắt đầu ngay sau đây mà thôi. Thank you, Reflections. Dear Lord, we've been waiting for this. Already, our defending champions are one step away from... Nhưng mà di chuyển đầu tiên của game đầu tư này vẫn đơn giản thôi. Vị trí đảo đường và vị trí đường sữa sẽ tập trung ở khu vực đường sữa này. Một vòng rừng là ngược nhau đến từ cả hai team khi đều ăn cho mình con thằn lằn. Anh một tím hôm nay không có tình trạng thì một Fumiko thì không boxing nữa. Development to make it 1v1 against 1v1. Now, Fumiko, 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 1v1 against 1v1. Now, Fumiko,
Thường thường thì con bài Esmeralda sẽ hay bốc xì lính cơ, nhưng mà đợt này để không bốc xì lính. Ở mùa giải này thì rất ít khi thấy Esmeralda có khả năng bốc xì lính. Vẫn là những bước vòng dùng cơ bản hai tem với những pha cọ sát giao tranh nhẹ nhẹ từ Fumiko và Not Ayanami cũng không có gì xảy ra cả, khi mà hai bên này đều có khả năng một rất là tốt. Vâng, đã có tình huống bao đến từ một thành viên nào đó khả năng cao, đó là bên phía của NAVI Philippines rồi. Không biết là tình huống lỗi mạng hay là gì, hay là giật phát hay nọc máy giảm đất. Rất mong là trận đấu sẽ được tiếp tục sớm hơn. Dropped the game, they were able to take the entire series 2-1. Then we continued on to just yesterday in the semifinals where they dropped the game again against Geltek Cyber Team. But overall, we're able to take the series and every game got more dominant than the previous ones. Well, I mean, yes, that is true. But what happens? What if we're looking at this Nói về chất lượng tem hai bên đi thì với tem của NAVI Philippines nó là một tem khá là dày dặn, khi mà thật sự là khả năng giao tranh của nó rất là khó. Tôi đã không biết thế nào về khả năng giao tranh của NAVI Philippines khi mà đối đầu với Team Vitality đây. Ngay cả khi con Linh đầu game đang không có đi, nhưng mà với 3-4 chất tướng còn lại của Team Vitality vẫn rất dễ để có thể tiến hành pha giao tranh, mà khi đó Linh sẽ có đủ đam để có thể vét bám được các thành viên còn lại đến từ Team NAVI Philippines. Chỉ cần một pha Senna dụ chúng thôi chắc chắn là sẽ là một điều sát thương cực kỳ lớn lên đường mục tiêu, kể cả cho đó là từng tăng chẳng nữa. Trong một sự kiện khá là lâu rồi đấy, mà vẫn chưa có động thái tiếp tục trận đấu đến từ vùng chiến Team NAVI Philippines. I'm looking at Navi and I'm thinking, like, what is the mental game coming into this, right? Because it's not a matter of, do we get out macroed here? It's like, no, bad starts at the game, and unfortunately, certain holes in our draft, and somehow they keep on. Các con ái bên phía Team Vitality khá là thoải mái luôn. Họ là đương kim vô địch cho nó đi vào. Ở bên phía bên kia thì là đương kim vô, bên phía thì là nhà vô địch MWI 2024. It's entirely different. You have these members who are less experienced, who are finally now understanding how it feels to go up against seasoned veterans in Vitality. Trận đấu chưa được tiếp tục. Và một câu nào đó khá là nghiêm trọng đến từ NAVI Philippines. From what I see from game to game, we're seeing more efficiency with their abilities. Yes, they need certain guarantees, and it's good that they have target priority. It's like, okay, we gotta make sure that at least Vivian is gonna go down when we commit. And they use 4 ultimates. Alright, following game, 3 ultimates. Hopefully we get somewhere close to 1 or 2, ideally to make sure that it gets a little bit more evened out. Vitality are already at high heat. So at this stage, now hiện tại thì bên phía NAVI Philippines đang gặp trục trặc vấn đề về thiết bị. Thế là đã tạm dừng trận đấu được khoảng 3 phút rồi, vẫn chưa có động thái tiếp tục trận đấu. Honestly, we're just looking at the drafts. Game 2, I really thought it was going to be Navi's win. I'm not gonna lie, I thought the exact same thing. Khá là lâu la. Anh nghĩ là chắc là lỗi đến từ vị hắc đúng không? Bởi vì trận vừa cũng lỗi hắc mà. Hy vọng là lỗi này sẽ được khắc phục sớm. Chúng ta được tiếp tục trận đấu này. Khi mà đây là một trận đấu bạn lề đối với Team Vitality, và đây là một trận đấu để có thể cân bằng tỷ số 2 đều cho bên phía của NAVI Philippines. Nếu như mà trận đấu nó được tạm hoãn thế này thì cái độ nhiệt của trận đấu, cái độ nhiệt ở bên phía các cô gái của Team Vitality sẽ bị giảm đi đáng kể. Đội hình của bên phía Natus, Navi nghe hơi lạ nha, hơi kiểu sát thương không cao. Em cũng đang không biết sẽ pha giao tranh như thế nào nữa, bởi vì nó khá là rời rạc chị ạ. Đội hình nó rời rạc, sát thương không nhiều, và phải 8 nết nữa. Nếu như giao tranh thì khả năng cao là
Các vị tướng ở bên phía của NAVI Philippines sẽ không theo kịp được con Alice đâu. Con Alice nó sẽ kiểu sẽ rất là cối xa để Anh nghĩ là nếu mà Lea sẽ không theo Analyst thì chỉ có một con mốt tốt là bay ra theo được thôi. nhưng mà Moscow đấu game năm không có thế mới khó. Thế là một cái khó về đoạn đầu game của bên phía đội hình của NAVI. Còn bên phía của Vitality thì đội hình rất cơ động nha. Son tự động có sức cao khá để chống chịu vừa đủ. Khả năng chắc lắm để từ điểm Senna nữa. I don't even know what exactly the chant is. I'm trying to figure it out. It's a Có French. thể là It's in French. Oh, no wonder. Oh, no, I wonder. Vâng, chúng ta xem thông số Evo AD 5.38. Số lot ăn được là 25 lot và số rùa là 27. Gold per min là 665,5. Đây là thông số phải nói khá là tốt với một chị đi đường sử khi mà năng ăn lot và ăn rùa rất là nhiều. 25 và 27. Nếu em không biết thì Vivo được đánh giá là nữ hoàng của sát thủ của bên phía là Vitality, và trận đấu bắt đầu rồi. Và có vẻ lỗi đã sửa xong rồi và chúng ta tiếp tục trận đấu này. Ở vị trí của Treo thì đương nhiên nó sẽ đè được Rihanna rất là tốt khi mà Rihanna mất cho mình 25% lượng máu, trong đó Treo rất nhiều máu. Ở đường trên nó có giao tranh nhẹ khi mà Vivian với Fumiko pha cọ sát với nội Yanami với Kenshi. Rùa thần thì đã gần xuất hiện rồi, Linh thì lại ở bên dưới farm con thật lằn. Bên phía NAVI Philippines thì không biết là có ăn, không biết là Vivo sẽ kịp lên rồi hay không. Nếu như em không biết thì cái lối chơi linh của Vivo sẽ còn kiểm soát tài nguyên. Nhưng vẫn là Vivo nha, rất khéo. Mạng đầu tiên từ bên phía của Vitality và Vivian đã phải làm lại cho Vitality vừa rồi. Rất đẹp nha, Vivo đây là kịp và sẵn sàng dọn cái hoàn dư thanh cái độ tâm giới là bạn của bên phía của Mirai. Rất là khéo. Pha xử lý Fumiko đánh rất là hay khi mà đã chạy cơ cho mình được con rùa, và trong khi đó Kenshi không trừng phạt được. Có vẻ như Kenshi quá tự tin vào cái chiêu cuối của bản thân rồi. Rồi đây chúng ta xem lại pha replay này. Đây, rồi lý do Kenshi không trừng phạt được là do bị Sini bắn run. Vâng, tình huống xử lý rất là hay từ vị trí đường giữa có bên phía Team Vitality. Và như vậy tranh lệch đầu game đã là 700 tiền. Nhờ việc ăn được con rùa và có 2 mạng ngay giai đoạn đầu game. Tranh lệch đầu game là rõ là từ Vitality rồi. Và Vivo sau khi ăn được con thằn lằn, chưa ăn được con thằn lằn hay sao ấy, vẫn kịp đi lên cánh rùa để dọn tàn dư giao tranh. Và rất là khéo đến từ cô nàng nữ hoàng sát thủ này. Chị thấy không kịp ăn là chị bỏ luôn, xong chị lao thẳng lên rùa mà đánh rất nhanh. Chị thấy nó rất là khéo của Vivo nha. Chúng ta thấy rằng Sini kiểm soát cái mục tiêu rất lớn. Một mình Sini kiểm soát được 3 thành viên của bên phía NAVI, khiến cho bên phía NAVI bị khó trong khả năng di chuyển. Bởi vì không biết rằng là con mắt của con Selena được gặp ở đâu để có thể né được đến từ những con Sini. Và đây lao vào Vivian rồi cái thành viên với phía NAVI, và Mayray có động thái muốn truy sát vào vị trí của Vivian để có tạo khoảng trống để ăn con rùa này từ vị trí của NAVI, nhưng mà các thành viên của bên phía Vitality đã tới rồi. Ta thấy được rằng là đuổi Kenshi lấy cái thử mạnh công, kéo được một thành viên và con rùa thuộc về phía của Vitality rồi, và sẽ là khó khăn để cho các thành viên của NAVI để duy trì được cái gia đình thôi. Nói là mình đã có mặt ở đây và truy đuổi vào vị trí của Vivo, nhưng mà sẽ không bắt được Vivo đâu. Vivo lướt lên tường và chạy tổng thoát thành công trong pha gia đình vừa rồi. Vâng, một tình huống gọi là 1 đối 1 giữa vị tướng Vi với cô nàng Vivian và Kenshi. Một pha khá là lỗ đến từ NAVI Philippines khi mà họ mất đi người chơi đi rừng, trong khi đó Vitality chỉ mất đi người chơi đảo đường mà thôi. Vâng, và đã gia tăng một cách lên 1.200 tiền rồi. Sẽ là khó khăn cho NAVI
Họ đã có các động thái gỡ mạng nhưng mà mất đi hai con rùa sẽ là khoảng cách tiền khá lớn, và Vivo thì liên tục bị phát lượng tài nguyên phụ của bên phía người chiến Keshi. Và Keshi có vẻ như đã phát hiện rằng là việc con quái đá của mình bị ăn rồi, nhưng Fumieko ở đây cản cho Keshi không mua đỏ. Keshi về ulti ăn mua đỏ mà thôi, mất ulti rồi. Keshi mất ulti pha vừa rồi. Và Vivo sẽ có muốn động thái điều qua điều lại các thành viên của phía NAVI. Kenshi game này rất là khó chơi khi mà liên tục bị Fumieko cũng như là Vivo vào quấy nhiễu cũng như là phá rừng và cướp rừng luôn. Rất là khổ. Thầy treo cố gắng ăn được cua và ăn được cua vàng và xử lý rất tốt đến được treo. Meiko quyết định proxy lính và đồng thời cũng là Not Ayami thôi. Hai bên đang có lượng chênh lệch tiền là không quá nhiều, nhưng mà thật sự thì bên phía của Not Ayami thì đang khéo hơn. Bên phía Meiko thì có lượng chênh lệch tiền là cao hơn, 400 đến từ vị của Not Ayami, ngược lại bên phía của Not Ayami. Và ta thấy được rằng Rain đang hoàn toàn bị động trước những con của thôi. Khá khó nha. khi mà đây phát hiện được với chữ Ononyami rồi thả bẫy run là khéo ấy, và con rùa thứ ba đã xuất hiện ra và được khởi động sớm ở phía con NAVI. Không biết là bên phía của Vitality sẽ có muốn động thái để lao vào con rùa này để cướp hay không, nhưng mà thấy rằng 4 thành viên của NAVI đang ở đây. Trong khi đấy thì Vival đang ở đây ăn con thần lằn và đang có động thái muốn đi xuống. Đi xuống đường dưới để ganh vào Rain rồi. Khả năng cao sẽ ganh, chắc chắn là sẽ ganh thôi. Sẽ là Jun và Rain đấy, thấy cái Jun là và Rain này, nhưng mà Jun là Jun trượt rồi. Đoán nắng đi nhưng mà không kịp. Em nhìn thấy không? Chênh lệch. Các nhìn thấy không? Chênh lệch level hiện tại giữa Vival và Keshi là 3 level rồi. Và ta thấy là con Linh trong đây, nên cái được đặt ra và con rùa được thuộc về con rùa đầu tiên được về phía NAVI rồi, và hai thành viên của bên phía Vitality đã nằm lại trong pha đánh rùa rồi do sự thiếu có mặt của hai thành viên chủ chốt bên phía của team NAVI. Tennis ở mình tốc biến qua tường và bây giờ không biết con nào lại chạy lấy không đây. Đặt ra cầm bẫy một thằng mũi tên trúng vào vị trí của Rainier. Rainier lại lên bắt vào Rainier, múa hai kiếm là đẹp từ vị trí của Vival, nhưng mà ngược lại Cindy không chạy được bởi trước sự leo lên đầu của Mirai và đã nằm lại trước sự tấn công của Rain rồi. Rain đánh trận đấu này rất là ổn. Rain thật sự là có một pha có khả năng lùi về rồi, nhưng mà khi mà đã sử dụng mũi giáo hủy diệt và vẫn còn dám lao lên được, và sau đó là liền bị Vivo cũng như là Cindy lao vào gọi là khép góc cho Rain chết, và sau đó mất luôn chi khá là khó dành cho phía các thành viên Vitality. Do là đội hình Vitality thì khá là mạnh về đoạn đầu game, nhưng mà về giai đoạn giữa game thì lại trở nên bị yếu thế hơn so với phía NAVI, cho nên là bên họ sẽ cần trông chờ vào những cái pha ở giai đoạn cuối game khi mà khả năng liên kết của cả đội đang trở nên tối đa nhất thêm. Khả năng cao là MLBB cũng sẽ giành được trận đấu bạn lẻ này thôi, khi mà với cái khả năng đè lên như thế này thì cũng sẽ trôi đi đến lên game sẽ sớm thôi, cùng lắm nó sẽ đến phút 13 phút 14 là Cloud sẽ có đủ đồ để bắn, và lúc đấy thì sẽ là một cơn ác mộng dành cho bên phía của NAVI Philippines. Chưa kể là vị trí của Vivo với con Linh đang là 202 rất là xanh rồi. Và Cloud còn 5 giây nữa thôi. Cloud không biết sẽ được khởi động với phía Vitality hay là NAVI Philippines đây. Vitality rồi đang ở dưới lên. Bắn như bắn nó sẽ đến từ treo. Và phía của NAVI đánh hơn đến việc là cái tổng định đã được một Cloud. Khả năng cao sẽ có trụ 2 đường dưới dành cho phía của Vitality thôi. Rất nhanh rồi, Moscow ra không dám lao ra luôn. Moscow không dám lao ra. Và nếu như chỉ cần rung chúng thôi thì Rainier sẽ mất cho mình cái thanh tẩy. Nhưng mà có lẽ rung trượt rồi. Cả bay một thẳng luôn liên tục đạt ở vị trí của tím bên phía NAVI Philippines, gây ra một sự khó chịu nhất định.
Sự là trận đấu này thì cả vị trí đường vàngและvị trí đi rừng đều farm rất thoải mái. Được trên lệch hiện tại đang là 2.000 tiền. Trên lệch hiện tại đang là 2.000 tiền rồi. Và con lót này về khả năng kiểm soát, Vitality đang kiểm soát nhiều hơn. Treo liên tục lấy spike để duy trì lượng sát thương của bản thân mình vào lên con lót, và đồng thời cũng farm ở đằng mid để có thể duy trì được cả lượng vàng bản thân mình nên có, và khá là kéo từ treo nha. Thật sự bên phía của Vitality có thể ăn con lót đúng không? Bởi vì NAVI đang không có quá nhiều thành viên có thể ăn đùa con lót ở đây. Costco thì được cắt cửa ở dưới khi mà chỉ cần mũi dao hủy diệt chúng thôi là sẽ thể lao lên giao tranh ngay lập tức. Thế nên là cô nào sẽ cửa được dưới farm luôn. Vâng. Lọt chỉ còn cho mình 11.000 máu thôi. Vương quyền hủy diệt cũng kết hợp chiêu một đã lao ra rồi. Chú tìm kiếm trận. Vâng, và trừng phạt chính xác đến từ Vivo, killing spree cho Vivo luôn. Mũi dao hủy diệt chúng nhưng mà vẫn lao ra đến từ Rain. Liệu đây có phải một sai lầm không? Không rồi. Bảo là có thể chắc còn bên phía Vitality ăn con lót này rồi. Và con lót sẽ xuất hiện dưới khi dưới đang chỉ có một trụ mà thôi. Ăn lót cũng là khá là dễ dàng thôi khi mà vị trí của Kenshi không thể nào tiếp cận được con lót bởi cả sự cản trở đến từ vị trí của Vivian lẫn Fumieko, khiến cho cô nàng Kenshi không thể nào ra ngoài tiếp cận lót được. Rất khó. Nhà NAVI đã ra né zoom rồi. Sẽ là một thế rất khó chịu cho phía NAVI đây. Và lao ra cả con lót ở vị trí của Not Enemy rồi. Và lao vào bên phía của người chơi Vivian đang có muốn nhất cái là kiểm soát những nước đi bên phía NAVI, thành viên NAVI. Và ta thấy được rằng là người chơi Vivo đang hủy diệt nốt đúng là cả một tình huống mà sử dụng vương quyền ở dưới kết hợp với chiêu một không có một tác dụng gì cả, khi mà lao vào một góc khá là xấu, run chúng đến từ vị trí của Cindy khiến cho Ray không tiếp cận Vivo. Chu thì cái trận bật ra và chạy về được cái vị trí của Vivo rồi. Và có lẽ là bên phía các thành viên của NAVI sẽ ăn cái ăn dọn đường lính rất sớm. Con bot vừa rồi thì vừa bị sóng cả phá. Thế ra là chúng ta thấy sẽ nghĩ rằng là cái quyết định trận đấu này sẽ đến từ con bot tiếp theo và sẽ tiếp tục là có một con bot xuất đường dưới để từ vị trí các thành viên của Vitality. Và Vitality vẫn có thế của một cái support khá tốt nha, nên là bên phía của NAVI nên dễ trừ. Đấy, chúng ta có thể xem qua thống kê xếp hạng sát thương thì cho thấy Fumieko đang là người gây sát thương lớn nhất, mặc dù là vị trí DXP và D-Tank nhưng mà Fumieko vẫn gây ra một sát thương tương đối lớn. Ở đây thì Vivian mất cho mình khiên bất tử rồi và cũng lên bản cố luôn. Một tình huống đi không biết thế nào, có thể đi ẩu hay sao mà lại bị để bắt lại như vậy. Đến từ cô nàng Vivian. Nó thì 20 giây nữa sẽ ra mà thôi. Khả năng cao thì Vivian sẽ kịp đến thôi, bởi vì đây là map mây bay mà. Đến từ phía của Linh của Vivo thì Vivo đang kiểm soát khá tốt về lực đường, về khả năng đường và đẩy lính lên khá cao. Tạo ra nhưng mà nguy hiểm nha, chưa định một liều nhá. Lót ra rồi mà Vivo đã mất tiên kiếm trận. Chắc là sẽ phải chờ một lúc nữa cho tiên kiếm trận rồi thì sẽ Vitality sẽ mới tiến hành xử lý con lót. Nhưng mà không, NAVI Philippines đã khởi động cho mình con lót này trước rồi. Uầy, Kenshi rất đau, Kenshi mất nửa cái máu rồi. Đâm công phá do vào cái chiêu cuối của mình. Fumieko đã không thể kiểm soát được cái ai bên phía của NAVI rồi. Hiện tại thì chung cái trận của Linh là chưa hồi có việc bị cướp con lót này thôi. Trừng phạt có rồi kìa, Mirai còn rất thấp máu, Mirai chết rồi. Vâng, mega kill cho Vivo, killing spree cho Kenshi mà. Đây chu tiên kiếm trận để chạy mà thôi, không có gì cả. Vương quyền hủy diệt chúng 2 người, double kill cho Kenshi, triple kill cho Kenshi rồi. Vâng, một tình huống giao tranh khá là tốt khi mà vừa khởi động lót vừa khởi động giao tranh trước.
định ném mũi tên hủy diệt của bên phía của Moscot, nhưng mà Moscot thì vừa bị hất tung một cắn lót, dẫn đến là bị chập một kịp mũi tên hủy diệt, dẫn đến là người chơi Vevo chạy về chưa mất một cái lần này. Một tình huống có thể nói rất tốt đến từ chị Kenshi khi mà cô nàng đã có cho mình một cái triple kill cùng với cả con lót này. Và bây giờ thì bên phía Vitality mới là tem bị ép. Liệu họ sẽ thủ con lót này như thế nào đây? Khi mà đã đến phút 15 rồi và lớp giáp trụ đương nhiên cũng sẽ là mất thôi. Vivo thì đang định móc đằng sau kìa. Vivo quyết định là chặn lính ở phía đường giữa. Chặn lính là thông minh nha. Anh nghĩ là chị Vivo sẽ muốn đi lên đường trên chặn nốt được lính kia để hạn chế khả năng nguy hiểm đến từ các thành viên NAVI. Nó sẽ là đi về và hai thành viên của bên phía Vitality đã nằm xuống rồi, sẽ cần phải trở lại đến từ vị trí của chị Vivo để tránh việc bị gây khó lên cái lót này thôi. Và Vivo hiện tại bật cho mình chủ tịch cái trận 1-0 và hai kiếm rồi, hai kiếm rất căng. Hai kiếm mất đi một cái trụ mega đầu tiên để từ Vitality. Thế trận dần trở nên khó với các chị Vitality rồi. Bỗng nhiên thế trận xoay chiều chỉ bởi một pha unlock đến từ vị trí của NAVI Philippines. Thế trận bỗng xoay chiều một cách cực kỳ nhanh chóng luôn thôi. Khi mà bây giờ thì tem Vitality mới là tem bị ép lại. Họ đã đánh mất hoàn toàn lợi thế từ đầu giữa game. Mình nhào đây khi mà hai ghi sẵn của đợt full đồ rồi. Bây chúng ta chỉ cần chờ pha setup giao tranh đẹp mà thôi để cho treo có thể được bắn. From Vivo now takes her out of the equation, at least with dealing with the waves in the sides. Now it's Rian free on the sides, piercing through that turret onto City. Và sẽ một công vào để các chị bên phía NAVI Philippines. Lấy cái tử mệnh kéo ba thành viên đẹp nha. Nhưng mà không làm gì cả về sát thương của bên phía các thành viên Vitality thì đang không hề nhiều. Vivo đến rồi kìa. Vivo chủ tịch trận lên, bắt được Rian không? Nhưng mà Rian bật cho mình bắt được rồi, bởi vì Rian đã bật lên cùng phong rồi. Rất tiếc dành cho Vivo khi mà Rian đã có cho mình cái cung thần phong để né được hết sát thương của Vivo. Rất là đáng tiếc mà. Thì cái trận là tốt nhưng mà vấn đề là bên phía của người chơi Rian có cho mình cái cung thần phong nên né được sát thương cần thiết đến từ vị trí của người chơi Vivo. Và con lót này xuất hiện ra trong khi Vivo đang chưa hề xuất hiện đây thì sẽ được ăn sớm ăn nhanh như 18 của NAVI. Đây là một con lót đã được cường hóa tối đa rồi, nó sẽ rất là cứng. Thì liệu tem Vitality sẽ thủ như thế nào đây khi mà Vivian vẫn có ý định cướp lót, đánh rất liều. La vào không? La vào, lấy lại được con lót nhưng chỉ còn là cái gì rồi. Và Vivian sẽ không chạy được cái này thôi. Nhìn sẽ không thể Vivian chạy. Và cho mình cái thứ hai thì vẫn chạy được. Khỏi sự truy đuổi đấy. Vẫn chạy được nhá, rất khéo của Vivian. Rất là may mắn khi mà Moscow đã không đủ tầm bắn để với tới Vivian nữa. Và bây giờ thì tem Vitality sẽ tập trung để thủ lót là thôi. Liệu rằng tem NAVI Philippines có thể kết liễu trận đấu này hay không khi đây là con lót ở phút thứ 18. Con lót rất là cứng và gây ra lượng đam sát thương khá là lớn lên trụ xung quanh. Bỗng chốc trở nên khó hơn dành cho tem Vitality. Vâng, một người diệt trúng một thành viên là Fumiko lên bảng. Mega kill cho Rain. Vâng, Cindy đã hạ gục Yanami với một con lẽ là vô vọng mà thôi. Treo tật không treo bật cung tấn phong lên, treo không bắn không giết được ai cả. Liệu có thể thủ được con lót này hay không? Vâng, anh nghĩ kết thúc rồi. Hai đều dành cho phía của NAVI Philippines. Khá nhiều anh em tham gia giveaway của Pet đã hụt đấy. Như em đã dự đoán là 4-1 dành cho bên phía tem Vitality nhưng mà NAVI Philippines đã gỡ được 4-2 rồi.
It's the only way to bring Là hai đều rồi. all their mechanics. Thế đã xịt rồi. Elimination for that one, but a lower Chỉ một pha giao tranh lỗi thôi và lót được dành cho NAVI Philippines mà trận đấu đã thay đổi kiểu hoàn toàn. into uncomfortable zones and I think Có thể nói là rất là hay EWC khi mà cô nạp cho mình cái triple kill cùng với con lót đã khiến cho kèo NAVI Philippines chụp lật kèo ngay lập tức. Và sau đó họ sẽ từ từ lăn quả đầu tiên ở giai đoạn late game này, kết thúc trận đấu ở phút thứ 19. Chiến thắng khá thuyết phục về cho phía NAVI. NAVI anh thấy rằng là nếu như họ ra thắng thì họ sẽ thắng luôn, họ không nhây như là bên phía Petrovici đâu. Và anh em sẽ có thể nghỉ ngơi trong một ít phút trước khi đến với trận đấu tiếp theo. Oh, there it is. I said it, Navi. They needed to answer back, shut down the momentum of Vitality. And well, they just did it. It's now tied up 2-2. Mistakes on mistakes, but you know what? For Navi, they'll take it. Live look at the vaults here for the competitors. We do see a couple of members from Navi, but for the Vitality roster, they're now there, and they've got a lot to talk about. I gotta tell you, Taylor, this grand finals is definitely something special because this is a different level of MLBB that I'm not used to. I'm not so sure how reliable our analysis is gonna be, but trust me, me and Eterna, we will try our very best to make sense of what happens. Because here's the thing, some of their plays just defy logic. They just figure out ways to make sure it's not supposed to be possible, but they made it happen. Well, I know for Mirko and Gideon, they've been losing their minds, and rightly so. We have an incredible series. Let's see how they were reacting to some critical moments. double up, I don't know. But at this point, here we go. We haven't seen a first blood, and we're expecting at least something here on the first turtle take. Yeah, maybe it's on there as well. They're trying to delay this for as long as they can because they know I don't think. Oh, what? Echo with the steal, the red tree. Oh, a disaster at the start of the game. They're able to pick up some kills at the end of the day right now, but the turtle didn't go to Navi. Echo gets another on top of the turtle, and now it's Ray. First blood fight, the commentators going nuts and breaking it down as they should. That's where it started. First blood, Navi already looking good. That was great, but they didn't get the turtle, right? That was kind of shocking because they are playing with Keishi on the Balman. So I would have expected that, you know, turtle 1, turtle 2, turtle 3 even would have been more in favor of Keishi with the lethal counter. Now, the unique thing about Turtle 1 was the fact that Cine was there, and luckily we had that replay, and even the casters were like really shocked because it was actually the trap, the abyssal arrow that hit onto Keishi that disallowed that first turtle take, and at the very end of it, it was actually Fumi who got that first turtle. So initially it looked really good for Vitality. It looked like Navi were making more mistakes, but as the game went on, it felt like it was swapped. It felt like Navi understood the mistakes that they were making, they adapted, and then it was Team Vitality that were faltering. So that was very interesting to see. You mentioned later on big adjustments. Turner, let's go a little bit deeper with our next action clip of game number 4. We're now at the 14-minute mark. This is going to be the fight for the Lord Lefel. And honestly, for this one, there's a lot of things that Vitality did that were like, what is going on here? I don't know why Vivian is using the Atlas in this kind of fashion where she just overextends with no backup from Cine or Shell or anyone that exposes herself to free damage from Navi. Taylor, to explain it very simply, please do for me. Vitality went in 1v5 5 times. It makes no sense. Well, hold up. Let's take a step back to the beginning of our show, beginning of this series. You mentioned the aggressiveness from this region. You mentioned the aggressiveness from Vitality. And one of the keys to win was to take advantage of that. And I feel like Navi is doing exactly that. Hey, that's right. But the thing was,
Like from the games that they were winning, Don't crash out. I'm trying my best All right. not to crash out. All right. I'm trying my best not to All crash right. out. But it's usually calculated aggression. It's usually still aggression with a certain motive in mind. Either they want to, trade for objective or trade for just something else on the map, structure, anything. But here was so weird. Like Vivian got caught out so many times. I even heard Gideon mentioning Vivian just doing Vivian things, and that's not a good thing. Very interesting stuff happening here on the main stage. I don't know. I really can't call it either which way. Telling you the truth, I thought it was going to be 3-1 in favor of Vitality, but all of a sudden, here they come. NAVI back into the conversation, and the series score is 2-2. Let's take a look at some of our stats from that map number 4. Yes, please. Yes, please. Right, let's start breaking it down and seeing how this story ended up unfolding. There was quite a few that ended up taking place, right? Moments in general. Obviously, we talked about the Turtles as well, but in the end, it was Navi who got the victory. LaFell, again, you got to stop her from crashing out. No. Honestly, she has been doing amazing. She's been doing great. Speaking of doing great, let's look at Rianne. Oh my goodness, her on that Moskov. 94,000 damage. Look at how many times she stunned Team Vitality to the wall. That was nothing that they could have done. And unfortunately, Viva only 44,000 damage dealt. We didn't see the items, but she did not have a Malefic Roar. I don't know why she opted with no penetration in her build. I think she underestimated. I think so too. She started to underestimate Navi, and it really hurt her at the very end. And going back to the Rian point, oh my goodness, she learned resource usage and when to use it. Right? There were times in the early game where she was very pressured, but she finally realized that she has Purify, and then she saved most of her kit to make sure that the counter engage can still happen from them. Now, on this very stage in week number 6, we're going to have a special title, and it's called Chess. I'm sure you've heard of it. Rose had an opportunity to sit down with a very special guest, French chess Grand Master Maxime Bachir-Lagrave. Rose, come on, what did we have to say? Hey guys, we have a special guest here at MWI. This is MVL. He is a chess grandmaster for Team Vitality. How are you? I'm good. I'm having a blast here. You're having a blast. How do you feel watching MWI so far? Yes, I watched the semifinals yesterday, and I'm watching today, and also, with the team as well. So it's really nice to see the BTS of what's happening, and it's a big fight, so I hope we prevail. Yes, now, MVL, I gotta ask you, do you play any other games aside from chess? A few, like I played a bit of FIFA mostly. I tried Rocket League, but not too difficult. It's not for everyone, I understand. So, you know what, I gotta ask you, what do you think about, MWI and all women's league? How do you feel about it? I think it's great. In chess we have a lot of tournaments also only reserved for women. So, but hopefully it happens at the EWC in the next few years, but it's not up to me. Okay, that's interesting. I never knew that there was a lot of female-only tournament for chess. Yeah. You know what? I love the women empowerment. So, I want to ask you, is there anything you want to say to the girls from Team Vitality who are playing in this grand final stage? Oh, I mean, I believe in them for sure. I see they win almost every match. They're big favorites, and I can see they play well, and it's a big fight. And I think we will prevail. Oh, wow. Thank you very much, MVL, for dropping by our stadium. Thank you. Good luck on your match when it comes. I wish you the very best of luck. That's it from us, guys. Throwing it back to you guys. The
beautiful thing about the Esports World Cup, you never know who you're going to run into. That was Maxime Bashir-Legrave, Vitality player and French chess grandmaster, who will be taking that stage in week number 6. Thank you so much, Rose. NAVI, we just had a look at them in their vault, getting ready, getting prepared. Seems like they're still in good spirits, as they should be. I mean, they just tied up the series 2-2. Actually, the most impressive thing I think about NAVI, it almost feels like that's just a recording, because the way that they do it every single time is even at the same spot. Like, talk about consistency. Because they're locked in. They're so locked in. They get everything perfect every single time. All right, let me ask this. Chad, I'm talking directly to you now. It's 2-2. Now, I saw earlier in our comments popping up on our screen that you were thinking it was going to be a blowout one way or the other. Now it's 2-2. I'm going to dare you. Post your prediction in chat. Who's taking this? Is it going to be Vitality or NAVI? Because at this point, Eterna, I have no idea. Neither do I. Same here, man. 50-50 all the way. We're here for the ride. You know, we're just going to enjoy ourselves as fans. That's right. Because here's the thing, I really feel like we got to expect the unexpected. We cannot count the chickens before they hatch. Exactly. And what I do want to say here right now is I think this has got to be the closest grand finals that we've had in a while, especially for MWI. So 100%. Yeah. Everyone else is getting to the same level, Yeah, and I love it. Because last year was a 3-0. The year before that was also a 3-0. Yeah. So yeah, we haven't had a 2-2 or even a map 1 from one of the other rosters. It's always been a complete blowout. So this is the most competitive year, which again goes back to the communities getting involved, the scene getting better. The ladies are improving each and every year, and I'm here for it. As we go into the pick and bans, this is a serious map. And the reason why we're tied up 2-2. This is a best Chúng ta sẽ cùng đến với trận đấu thứ 5 ở trận chung kết tổng giữa NAVI Philippines cùng với đó là Team Vitality. Ba lượt pick đầu tiên của Team NAVI Philippines được cấm vào Akai, Atlas cùng với đó là Hira. Đối với phía Team Vitality sẽ ban cho mình kiểu Marcel, Marcia cùng với đó Chit. Vẫn là những lượt bàn rất cơ bản. Có cái xe thôi là bị tưởng người bạn đấu yên trận trước. Và lượt first pick đầu tiên của NAVI Philippines chọn vào vị tướng White Phi, vị tướng có khả năng giao tranh tổng khá là mạnh với cái bàn cờ vũ trụ của mình. Cùng với đó là khả năng thốn xỉa của thiên tinh xâm lấn rất là đau ở trong giai đoạn giữa và late game cũng như là đầu game luôn. Hai lượt pick tiếp theo đến từ vị trí của Team Vitality sẽ lựa chọn vào Esmeralda với đó là Carrier, một vị tướng tank cờ và một vị tướng khắc chế lại tank cờ. Hai lựa chọn tương đối là mạnh từ vị trí của Team Vitality nhé. Really good setup there by Navi. Balman though, very quick pick in. And Cici. So Esmeralda, I think earlier on was... Hai lựa chọn tiếp theo từ Team NAVI Philippines lựa chọn vào CC cùng với đó là Balman. Lựa chọn vào CC là dùng để khắc chế vị tướng Esmeralda trong tay của Fumi Echo. Vị tướng Balman thì ở game trước đã vận dụng rất tốt rồi thì game sau đương nhiên sẽ sử dụng tiếp rồi, ngại gì mà không dùng. Tem bạn không pick thì tem mình dùng thôi. Và liệu lựa chọn thứ 3 bên phía Team Vitality sẽ chọn vào vị tướng nào đây? Với việc Akai đã bị ban rồi thì có khả năng sẽ pick Asia đi rừng cũng được. Vâng, và vẫn quyết định là chọn Linh. Em không biết là Linh có thể ổn trong trận đấu này không, khi mà Batman cùng với CC cũng có khả năng chống chịu nhất định, và YV thì có cái bàn cờ quân trụ có thể tạo ra một lượng giáp tương đối là dày và cũng được đứng im luôn, nên thì cũng không thể nào gây khống chế được lên cái YV này. Biết rồi đi Linh để được gì hay lại là bài lệch lẻ đúng không? Và chúng ta sẽ cùng đến với lượt ban pick thứ 2 và ban thẳng vào vị tướng Harith. Đây Harith thì ở trong mấy mùa giải trước luôn là một con bài dùng để khắc chế carrier, nhưng mà
dạo gần đây, với meta gần đây thì không thấy Harris khắc chế được Keria nữa. Do Keria gây được lượng sát thương khá là lớn khi mà có trong mình cái level 4 rồi. Ở bên phía Navi Philippines ban vị tướng Châu, và ở trận đấu thứ 3 khi mà Vi Miền sử dụng vị tướng Châu ấy đã đánh rất là tốt, liên tục và là quấy nhiễu vào vị trí đi rừng Kenshi, khiến cho cô nàng này không an nổi. Bên Châu và chức mạnh cũng tốt. Team với cái tiến tấn với đó là hơn động mình. Liệu đội ban cuối cùng của Vitality sẽ bao một tiếng Lào hay lại ban ở vị trí động phá. Và quyết định ban với vị tướng ca tốt cả tướng anh cờ rất là cứng với khả năng khiêu khích mình. Because I could see Navi going Belleric here. Imagine the dive, right? Ling needs to dive, Carrie needs to be in vicinity, Esme dives as well. If they go for something like the Valentina, which obviously can hold her own, I'm just worried that they're way too short range and their composition can be countered. So going back to yesterday, I remember there was a pick and ban process between two different teams, and you mentioned this is either going to be a 9-minute round or a 30-minute round. Is this one of those cases? 100%. I feel like as long as Vitality doesn't pick up something Bây like giờ chúng ta sẽ quay lại phần phản bích của cái hai đội thì Vitality vẫn giữ đội hình như thế sao đấy, bởi vì là họ cầm carry, họ cầm linh, giữ họ Esmeralda. Bên trước là Vitality sử dụng cho mình con mạch lot chứ mà Keria thì thay đổi một chút thôi. Thực ra là đổi Carry thì cũng không biết mấy. Nhưng mà Carry thì khả năng sâu sát thương ở trong giai đoạn game của nó tốt hơn so với Clot. Đặc biệt hơn là chắc là anh nghĩ là counter vào con mẹ Mon đấy. Counter sẽ khá chắc vào Mon. Đặc biệt hơn là biết cả Minotaur rồi nha. Nhưng mà Minotaur thì hơi tách so với các thành đồng đội, sẽ thiên về khả năng tranh cấp một chút lớn, bởi cái tham gia là quan trọng. Em không rõ là liệu Vivo có thể cạnh tranh được các mục tiêu lớn so với Kenshi không, khi mà ban mình chỉ cần gõ chiêu 3 với đó là trừng phạt thôi thì rất dễ dàng làm được. Thì hy vọng Vivian sử dụng con bạn Minotaur để có thể hất tung được Kenshi đúng lúc để cho Vivo có thể trừng phạt được vào con rùa cũng như là Lord ở trong trận đấu này. Nhưng mà chưa biết Simi sẽ biết gì. Cái quan tâm trận này là Simi sẽ biết cái gì. Em hy vọng là sẽ không có Senna nào nữa, khi mà trận vừa rồi Simi bắn Senna không thực sự tốt. Cùng đó mà anh thấy trận không có điểm yếu Senna trong giai đoạn lên game. Cướp được lót đầu tiên nha, nhưng mà về sau thì né được rồi. Và Big Kalea rồi thì còn Navi rồi. Vâng, chỉ cần Vivo sử dụng trên tiền trận mà xuống thôi thì sẽ là một cái chiêu cuối thẳng vào mặt của Vivo. Bài pick khá là chí đấy. Thì vòng đợt này trận này có thể pick được Valentina. Nếu như Sini mà chơi Valentina có thể cướp một điểm Kalea, sẽ ưu tiên cướp vào Kalea hơn ở quanh Vi. Valentina sẽ hơi phong một mở quả. Sini cầm một đôi bằng nó phá cách cầm con gì đấy của bên phía của Vivian. Đây, Lilia nó vẫn phong bờ quá. Anh trông chờ nhiều hơn. Anh đã trông chờ nhiều hơn. Em cũng hy vọng sẽ tích Valentina hơn là Lilia, nhưng con Lilia này mạnh thì mạnh thật, nhưng mà nó sao nó đánh an toàn quá. Kiểu nghĩa là nếu mà anh đánh giá cao anh sẽ đánh giá cao những con khả năng nguy hiểm hơn, còn anh thấy con Lilia nó an toàn quá mức. Lilia phải đi trúng mục tiêu, đi trúng tướng địch thì nó mới gọi là giảm hồi chiêu của cái chiêu 2 cơ. Còn nhưng mà kiểu chỉ để dọn quái thôi thì vẫn rất là lâu để hồi. Chúng ta sẽ đến match point trận này. Trận đấu bản lề hai tem đấy, và sẽ là đội nào thắng sẽ có cho mình cái match point.
Để chết tiền oai luôn. Em mong các chị không đánh hết tiền nét. Em không mong các chị đánh hết tiền nét cho em. 10 giờ rồi và thực sự là bây giờ là vấn đề là vào thứ tư đấu. Nó là vào cơ bản thôi, khi mà hai bên đều ăn cho mình con thằn làm trước, sau đó mới vào vị trí của team. Trèo về carrier nó không hai bài hai vị trí sản xuất có tầm bắn gọi là ngắn nhất trong dàn sản xuất rồi. Bây giờ tôi buồn ngủ thời già tới. Ở phía đường dưới Fumiko hoàn toàn là bị Not Enemy đè khi mà bị được CC với cái chiêu 1 Jojo của mình có thể gây sát thương theo phần trăm máu khá là đau. But on that bottom side, both fighter emblems, they do not want to give up this space often. And even Rian, this is still a tough matchup despite having making sure that she has... Hai bên khởi đầu cho mình khá là chậm khi mà cũng không có một pha giao tranh nào cụ thể cả ngay ở giai đoạn đầu game. Ở phía bên trên thì Renier đã bị treo đè rồi bởi vì thừa carrier. Cái đội tại của mình vẫn rất là đau so với vị trí của Moscow, chỉ có khả năng bắn xuyên vào lính thôi. Moscow đầu game sẽ bị carry đè khá là mạnh đấy nhá. Và con cua vàng này sẽ được ăn với ai đây? Em cũng không nhìn rõ nữa nhưng mà khả năng cao là ăn ở vị trí đảo đường. Nhưng mà vị trí đảo đường với đã có cho mình cái level 3 rồi. Và con rùa xuất hiện rồi và bên phía NAVI với con bài mom đang có muốn ăn vào con rùa này thôi. Và có sự xuất hiện của CD ở đây rồi. Sẽ là lao vào và giống như là khá nhiều áp lực lên để khống chế. Là tốt nha. Thì cái trận lá kẹp Vival lấy được cái con rùa này rồi. Mary không thể áp chế được vị trí của Vival trong pha giao tranh vừa rồi. Và con rùa đầu tiên thì cái Vitality và các bạn đầu tiên thì CD rồi. Vâng, Vitality đã làm rất tốt trong việc khóa chặt vào Kenshi. Và sau đó là lấy luôn mạng Kenshi để có cho mình được con rùa đầu tiên của trận đấu này. Một xử lý khá là tốt của Vivian cùng với đó là Sini. Có để cắt về Sini không? Mà hình như chưa đủ level cho công ty. Rất đau. Một pha gọi là trải đam rất đau nhưng từ chịu Sini đấy. Vẫn cố gắng để lại dọn lớp tơ lính rồi sẽ đi về Sini. That tanky. I mean, you are pretty tanky, but when everybody goes on you like that with no retaliation, it gets... Vâng, Vivo thì đang có ý định cướp rừng rồi. Kenshi định làm gì đây? Trừng phạt rồi. Cảm ơn cho mình trừng phạt để từ cái chữ Kenshi. Khanh, Not Enemy đang gặp nguy hiểm. Chu tiên kiếm trận rồi 3 kiếm. Và Not Enemy đã lên bảng điểm số. Và gánh rất tốt đến từ Vitality. Có vẻ như là người chơi đi rừng của bên phía Vitality đang có động thái muốn tìm vào những vị trí để đi lên bên phía đội hình phía NAVI để thực hiện snowball gây áp lực về phía đường cánh và sẽ confirm người hơn đấu này chăng? Với việc kiểu Vivo đã vào phá rừng Kenshi rồi, Kenshi sẽ mất thêm nhiều thời gian hơn để có thể xử lý cho mình những con quái đấy và Vivo sẽ có thời gian để đi ganh vào vị trí của nó Ayanami như pha vừa rồi. Muốn xử lý khá là tốt của Vivo. Vâng, và chúng ta sẽ cùng đến với con số thứ 2 trận đấu này. Đã bắt đầu có sự di chuyển lên rồi. Và các thành viên của bên phía Vitality đang có động thái muốn đi lên mà phát hiện được sự kiểm soát nhẹ nhẹ đến từ trí của các thành viên của bên phía NAVI rồi. Ăn xong một tím này thì Keshi sẽ đi ra con rùa sớm thôi. Mary đứng ở đây là kiểm rất sai và thấy được hai thành viên của bên đảo đường của bên phía hai đội đang vờn nhau ở bên đây. Miko đang tới và muốn lao vào nhưng mà phát hiện hai thành viên có vẻ là nguy hiểm rồi. Có vẻ là cầu cô không hiệu quả cho lắm. Và Miko lao vào không trúng được ai cả, đặt ra bàn thờ bật cửa vũ trụ và không có bất kỳ ai trong tầm. Sini chạy về đường. Rain còn thấp, Rain rất thấp máu. Linh Trung Tiên kiếm trận vào Linh múa rồi. Linh lên bảng điểm số ngay lập tức khi mà kiếm rơi vào vị trí rất xấu khi mà một cái kiếm đã cắm thẳng vào tường. Khiến cho Vivo không thể nhận được kiếm nữa.
Ở đây Fumiko liên tục đèo vào vị trí Mirai, Bon nổi giận đến từ vị trí Vivian và có mạng của Mirai rồi. Ui, Riane gặp nguy hiểm, Riane vẫn thoát được. Ở đây Fumiko Viên lại bị kẹt, nhưng không, Shinmi và Treo đã ra để cover cho Fumiko và Vivian lại có mạng đến từ vị trí Kenshi rồi. Fumiko vẫn sống, cô nàng sống rất dài mà vẫn còn nguyên cho mình cái thanh tẩy cơ. Và con rùa thứ hai thì đương nhiên rồi sẽ thuộc về vị trí của Vivo mà thôi. Kiểu giao tranh nó rất dài hơi. Đây, Vivian sử dụng con Minotaur rất là hay khi mà liên tục gọi là liên tục ganh vào vị trí đồng vàng, sau đó là sử dụng những pha hất tung cùng với cả sử dụng bọn giận rất tốt. Hey, you don't get to see that very often. Only here in MWI do these moments actually occur. And it's crazy how much trust Echo put on them. Vâng, và lượng chênh lệch ở phút thứ 6 đã là 3.500 tiền rồi. Đây là một cách tương đối lớn ở trong giai đoạn giữa game này. Nó có thể sẽ khiến cho Fidelity sẽ set up, sẽ gọi là ép giao tranh lên các vị tướng của NAVI Philippines, khiến cho hoạt động tiếp tục càng ngày càng được lăn sâu thêm. Sẽ là khó khăn ở phía các thành viên của NAVI khi mà Vitality đang kiểm soát được khá nhiều những cái mấu chốt của trận đấu, và có vẻ là bên phía Vitality sẽ hướng tới đẩy cái đợt trụ để lấy được hai có thể kiểm soát một tiền lớn dễ hơn. Vâng, còn dân kia với tốc biến rồi. Bây giờ bị Vivian rồi và có lẽ lao vào nhưng sao lại Vivian? Bây giờ Vivian sẽ xạ thủ bên phía của NAVI và ăn được. Ôi, Fumiko lao vào. Survival và kéo về. Fumiko thanh tẩy rồi, Fumiko bắt được Fumiko rồi. Fumiko đánh giữ thanh tẩy rất chắc. Chỉ khi nào mà Mirai sử dụng chiêu cuối thì Fumiko mới sử dụng thanh tẩy mà thôi. Thì đồ chơi rất cẩn thận, rất tinh quái. Kalia không phải là một con đảo đường khá mạnh ở setting trong meta này, và dẫn đến là việc là hiện tại thì họ bên phía của NAVI họ không chủ động được trong những pha tranh cướp mục tiêu, không chủ động được trong những pha giao tranh, đặc biệt hơn là cái cảm giác tung tầm thấp hơn bé hơn so với Vivian. Và Vivian trong những pha vừa rồi băng hạt là rất tốt, tạo được tiền đề rất tốt cho những thành viên ở sau có khả năng rất là thương vào các thành viên tuyến sau bên phía của NAVI. Con số thứ 3 khởi động rất đơn nhẹ nhàng thôi. Ui, treo kìa. Ngay lập tức Mirai lên bảng cố luôn, không kịp sử dụng cho mình cái tốc biến. Treo rất xanh, rất đau. Bon nó giận rồi, Riane buộc phải sử dụng cho mình cái tốc biến. Ở cái trụ này sẽ rất tốt. Vitality hoàn toàn chủ động trong bàn đấu này. Rất sâu. Vâng, khoảng cách chênh lệch thì là 7.100 tiền rồi. Chỉ mới phút thứ 8 thôi. Chỉ khoảng 2 phút trước khoảng cách nó chỉ có 3.500 tiền, và chỉ sau một pha giao tranh đơn giản thôi thì khoảng cách chênh lệch nó lên nhảy con số 7.000. Anh thấy là Mirai hiện tại là đang ăn hại những cái skin của chị đấy, skin của con tướng đấy. Sakura rất là không có một tác dụng gì cả. Rất là không có tác dụng gì cả, hoàn toàn bị động. Thuần đứng giữa trong đội hình và chỉ chờ vào những cái pha điều động sẵn của đội đồng đội. Rồi nhưng mà lại rút ra thôi. Khi mà bàn cờ vũ trụ được đặt ra, không có gì nguy hiểm cả, và trụ 2 chắc chắn sẽ được dành cho bên phía của Vitality thôi. Trụ vẫn còn sống. Chưa mất trụ được. Có lẽ là bên Vitality đang muốn hạn chế một chút, bởi vì là không muốn nguy hiểm để lấy trụ. Đây, Fumiko liên tục vào loa nhà enemy thôi. Hiện tại bây giờ thì con CC đã không thể nào làm gì được vì tướng Esmeralda nữa rồi, thì mới bây giờ Fumiko về đến 3-4 NAVI nha. CC hoàn toàn phế, Alia cũng thế. Moscow thì chuyển đến với sức mạnh Baimon, còn thì Alia phế hoàn toàn rồi. và YV thì cũng không làm gì cả, đội hình hoàn toàn phế. Hiện tại thì bên phía của NAVI là không có sát thương luôn. Bon nổi giận kích hoạt hấp tung được 2 thành viên. Vâng, và Chu Tiên kiếm trận của Linh rồi, múa 3-4 kiếm rồi. Vâng, sau đó là cụ đã đẩy toàn bộ thành viên của Vitality ra rất an toàn. Giao tranh cực kỳ tốt đến từ vị trí của Vitality khi mà họ tận dụng cái lớp giam trụ để giúp họ có thể thoát giao tranh một cách cực kỳ an toàn.
Vâng, tay với cô phá lao vào, Rain mất cho mình nửa cái máu ngay lập tức. Fumiako đánh rất là hăng, và cô nói quyết định là không đánh nữa và lao ra ngoài thôi. We have to talk about that, right? It's Yves and a Moscow. But that's a 10,000 gold lead in 10 minutes. That's the GG angle we always talk about. They are getting. Thế trận đấu này sẽ kết thúc sớm thôi và chiến thắng 3-2 dành cho team Vitality. Và cách chênh lệch đã lên tới 10.000 tiền ở phút thứ 10 rồi. Với chênh lệch thực sự là cực kỳ khổng lồ và NAVI sẽ không thể nào gỡ gạc lại cách này trừ khi có một pha giao tranh lỗi đến từ team Vitality mà thôi. Còn nếu không thì đơn giản là một chiến thắng. Chỉ cần có lót này thôi là đã có một chiến thắng dành cho team Vitality rồi. Và sau đó sẽ là một trận champion point dành cho Vitality. I mean, might as well at this point, right? They just don't have the items for it, and I don't think anybody has dedicated armor items as well. Dude, it's 11,000. Vitality don't want to just beat Navi in this game. They want to beat the clock. Vâng, lót đã vào rồi và trụ đường giữa đã mất. Bò nổi giận được kích hoạt hất tung được hai nhân viên. Kenshi còn rất thấp máu. Chiêu cuối dành cho Fumiako sát đao rồi và trận đấu có thể kết thúc được ngay không đây? Trận đấu đã kết thúc và tỷ số 3-2 dành cho team Vitality. Vâng, họ tập trung đánh nhà thôi chứ không đánh người nữa rồi. Team Vitality quyết định là muốn chiến thắng ngay, không muốn dây dưa thời gian thêm để lại giống như trận đấu thứ 3 phải kéo dài tới tận phút thứ 28 mới có thể kết thúc. Họ quyết định là kết thúc luôn ngay trận đấu ở phút thứ 12, 13 gì đấy. Trận đấu phải gọi là xuất sắc, quá dễ dàng dành cho team Vitality. Họ hoàn toàn áp đảo các cô nàng đại diện đến từ Philippines. Ép từ đầu tới cuối, không cho các vị, không cho Rain, Kenshi cũng như là Rene chơi tí nào cả. Vâng, chúng ta xem lại tình huống lót lao vào phá thủ không có sự phản kháng nào cả vì họ không có đam. Rain bật bàn gấu thủ góc khá đẹp đây nhưng mà không làm gì được. Vivian hất tung được hai thành viên rồi sau đó Fumiako bị kéo vào cùng với sát down như Rain. Không làm được gì nữa rồi, lót còn giữ nguyên. Và một chiến thắng cực kỳ đơn giản cho team Vitality. Một champion boy đã xuất hiện rồi và NAVI Philippines phải có một bài đánh nào đó để có thể ngăn chặn Vitality lại nếu không muốn dâng chức vô địch dành cho đại diện phía Indonesia. Vâng, và chúng ta sẽ nghỉ ngơi ít phút trước khi đến với game đấu thứ 6 chung kết giữa team NAVI Philippines cùng với đó là Vitality. Absolutely unreal. Vitality now on championship point. One map away from taking this series, going back to back in MWIs, and once again making history. We take a look at the dugout of NAVI for the first time sitting in their vault, and they do not look happy. I mean, like, here's the thing, man. Vivian really redeemed herself. Like, in the previous game with the Atlas, there's many times she dove, but then nothing happened. This time, Vitality played like a team. Whenever Vivian using the Minotaur goes in, everyone follows. It's like, you know what? Even if we die, we just fight properly, and they did. And with that being said, I think it was very wishful thinking of Team Navi to not bring Purify. Because I think most of them went for Flicker, and then of course the jungler brings Retribution, but because of the lack of Purifies, there was no way to get out of those engages coming in from Vivian. And speaking of engagements, I thought for sure, based off the hero selection, it was going to be the aggressors of NAVI fighting early game and winning early game. However, I'm looking at turtle after turtle after turtle get taken from the side of Vitality. Before I knew it, there's a 10k gold lead. This was our fastest map so far in our grand finals. Oh yeah, for sure. Part of the reason why the aggression was not there is it's supposed to be Mirai, the roamer, to start things off, but there was never an opportunity where she could go in. And honestly, even I'm not so sure what happened because there were moments where she just randomly died as she's patrolling the map. And then we're like, wait, hold on, what's going on? You're supposed to be one starting the fight. Why are you dying randomly?
Randomly indeed, and you can't have that, especially this late. When you win the hero pick, it's should be your round. Unfortunately, it wasn't. I'm hoping for a Game 7, but you cannot deny that Vitality just got that much better, and the momentum is definitely in their favor. Eternal, let's take a look at our last action here from that game, which ended blazingly fast. We're now towards the end. The base is being pushed, and the vice grip is being closed. It was all in favor. Wait a second. Yeah, I know. We're just like What- reminiscing about what happened before. yeah. Surgical I love Galaxy, by the way. Yeah, That's okay. Hey, I love Galaxy. I love Galaxy. Back to grand finals we come. All right, it's going to be Navi and Vitality, of course. Again, the reality is, though, that it ended incredibly quickly, and I think we do, in fact, have it ready to go. That final action, of course, from that final map that we just witnessed. I need to take a deep breath, man. I really do. I believe in curses now. Well, hold on a second. Let's take a look at the emotions from the players, okay? Before we start talking curses. Curses, Casta guys. curses are real. And I actually was backstage just a second ago. I ran into one of the heads of Vitality. I said, hey, congratulations, man. He says, for what? I said, I'm sorry. Let me take a step back. Let me not speak too soon. We see the emotions. I swear, every single time that we tune in and see the perspective of Vitality, they just see cool, calm, and collect. That's just the experience they have. You want to comment on that? No, I want to talk about curses. All right, well then I'll comment on it. The thing that we have to look out for is actually when Vivo is having fun. Okay. That's when you know everyone is doing their job well. Because Vivo wants to go in for those kills. She's hoping for her teammates to set it up, and they set it up beautifully in that game. Well, let's take a look at that final action from that last map. And man, that was map number 5. And it is, in fact, going to be, once again, Vitality pushing into the base. This will be the final fight. The Lord is also mid lane, starting to come through. Na'Vi, in one of the previous maps, was able to base defend at least 2 or 3 times. But Eterna, not this time. The knockups from Vivian on the Minotaur was really game-changing. You know, we've been highlighting so much about the rivalry between Ashley and Vivian, and if there's anything in this particular game, we do see that she learned something from Ashley, picking up one of her signature heroes, the Minotaur. Well, Vivo has been on fire, of course. We take a look at her statistics, and she's looking great. She really is. I mean, we're talking a total kill of 18 kills in the 5 maps that we have seen so far. But honestly, sometimes the kills are one thing, but the assists, 20 assists, she's putting in work for her team. The one thing that I really want to highlight about Viva is even in a losing condition, especially when she's on an assassin like the Ling, so back-to-back Ling games we saw, she's always on 2-3 levels chung kết này khi mà 18 kill đến từ chỉ của Vivo even in a losing condition. một lượng So she's so effective. She's so phải great when it gọi comes là to tương đối lớn that sau she can be the sole winning 5 condition trận. of how things can turn around in favor for her own team. Honestly, that's amazing because here's the thing: một you're going số up against gọi a là tank in the jungle. đi Tank ở is tốt going to take so some với time to clear. vị trí đi rừng I like cơ it, bản just pathing vertically. I'm just rồi liên tục là cầm những vị trí vị tướng sát của như Linh là 2 trận liên tiếp đã sử dụng dùng. Here at the Esports World Cup. In the past, we were always in Asia. This year, we came to Paris. What stories are still left untold? Kami sudah membuktikannya, tapi ini baru permulaan. Tiada siapa akan ingat siapa nombor 2. We need the win. Bukan sekadar keinginan, tapi tekad. Hindi ang pag-abot sa top ang pinakamahirap. Ang corona ang mahirap ipagtanggol. What happened last year became fuel for us this year. This time, we bring us to Paris and finish it. A new lineup, new chemistry, new fire. Once champions, not settling for podium finishes. World champions, defending MSC champions. As the final boss of MLBB, can anyone stop them? Names have been made, stars have risen, but now they need to show the world what it takes to rise above. This time, the world is bigger than ever. Like every year, new challengers step on to the world stage. Some carry the ambitions of 2 continents. Some fight for the pride of
home turf. Some have never stopped chasing the throne. So who will finally rise to clinch the title? This is where unresolved stories find their ending. A new shot at glory. One more chance at redemption. We are back. Kali ini sekali lagi. Benar atau tidak? Pareho lang ang chance namin. No one is untouchable. Let's fight. Bukan ako kalau bisa. Two champions, one game. Paris breaks through limitless possibilities. It's nothing but MLBB for weeks on end here at the Esports World Cup in Paris. We take another look at the Allianz Vault where the players are currently at, sitting in their dugouts, getting ready to take that stage, and they officially have for what could be the final time, depending on what Vitality has up their sleeves. After that win, I feel like this is where Vitality becomes at their strongest. They've already won Grand Finals. They've already been champions. And now that they're one map away, you can't argue that they know how to close out series. Yeah, especially when they have a huge lead, because in that previous game, it's at the second turtle. That is relatively fast for you to have a lot of wins whenever you go for a fight. I thought it was going to go bad when Vival died early, but then they just keep on continuing to fight. That Minotaur really paid dividends because able to get that Flash of the Oasis quite early and made it so that they can basically fight forever. Eterna, Navi's going to have to dig deep. This is where they truly become a champion by forcing a game 7. But look at that smile. Like I said, Vitality is feeling confident. They're feeling comfortable. Can Navi pull off another win to stay alive? Và chúng ta sẽ cùng đến với trận đấu thứ 6. Và tiếp tục sẽ là Flying Cloud, map mây bay. Đây sẽ là một trận đấu Champion Point dành cho bên phía của Team Vitality. Liệu rằng NAVI Philippines có thể gỡ gạc lại được trận đấu này không băng kéo? Cả hai team đi đến với trận đấu thứ 7, đánh hết tên nét đến từ các chị luôn. Hy vọng là sẽ có một bất ngờ đó xảy ra. Và hai lần cầm đầu tiên của bên phía Vitality vẫn lại là Chip cùng với đó là Basia, và bên NAVI Philippines cũng vẫn thế, vẫn là Yara cùng với Marcel. Các bước cầu cũng rất cơ bản, không có gì phải đáng nói cả. Liệu cái thứ 3 thay đổi hay không? Hay vẫn sẽ là tiếp tục con bài Atlas? Personally for me, I think Mirai just does not have enough practice on that Kalia because she was honestly invisible throughout the entire game. So I feel like it's vâng, và lần này sẽ ban vào ở quanh Vi. Mặc dù trận trước thì Rain cầm con bài quanh Vi cũng không thật sự là gây ra ảnh hưởng đáng kể, nhưng mà Vitality vẫn quyết định là ban và bình thường này nhằm hạn chế trong trường hợp mà bị đè quá sớm đi. Con YV này thật sự là một thế lực khó lường đấy. Vâng, và lựa chọn ban vào vị tướng Esmeralda từ NAVI Philippines. Vâng, chúng ta thấy là vị tướng Esmeralda trong tay của Fumiko trận trước đánh quá cháy, lao vào đem đi giữa trốn không người luôn. Chị chơi như thế thì bạt ban. Vâng, và lựa chọn đầu tiên của bên phía Vitality quyết định lựa chọn một tướng Carry Air. Như vậy là họ muốn dứt điểm trận đấu này luôn, không muốn kéo dài đến game 7 nữa. Họ các chị chỉ cần nuôi cho treo bởi vì tướng Carry này rất tốt mà thôi, và sau đó treo sẽ bắn hết bắn nát tem của NAVI Philippines luôn. Liệu NAVI Philippines sẽ đưa ra bài như thế nào đây? Chắc chắn là sẽ phải pick vị tướng Beleric thôi, khả dĩ nhất rồi. Nếu như mà pick vào kết của Atlas thì mặc dù cái liên kết tướng mạnh cũng khá là ngon đấy, nhưng mà Carry chỉ cần thanh tại chỗ là sẽ thoát ra được. Vâng, và quyết định là lựa chọn bọn Atlas cùng với đó là Ranger. Ranger ở meta này đã không được ưa chuộng như đợt trước nữa rồi. Liệu rằng ở trong game đấu này NAVI Philippines có thể vận dụng được tốt bài đánh Ranger này hay không? Nhưng vị tướng Atlas, vị trí Atlas thấy là khá là khó rồi đấy. Beleric sẽ là ngon hơn. Khi mà ở trận đấu thứ 3 đấy, NAVI Philippines cầm
khi mà khi mà Mirai cầm con bài Derek đánh chặn rất là tốt, không cho cái phía Vitality có cơ hội lao vào. Thì là mặc dù bài Derek là phát triển nhanh đấy, nhưng mà gặp con Mirai thì vẫn sẽ ngắn. 6 trận bắn bích và bên phía của Navi quyết tâm không thả con Hira ra cho Vitality mà lại bích vào vị trí của là đó là Linh và Châu. Phía Vitality thế là được cầm 13 hộ. Châu thế là được cầm 10 Vivian thì Châu rất cháy anh em. Vivian có thể nói là những con Châu cực kỳ láo luôn, đánh thật sự là anh có thể đánh giá là Vivian trong là anh đánh giá Vivian là Gia Huy của giải chữ. Thế anh không biết là Gia Huy từng là gót Châu và bây giờ anh nghĩ sao? Giải HOK rồi nên là ta không muốn nói lắm, nhưng mà vẫn là một người chơi Châu giỏi nhất mobile game bóng 3. Chọn Freya, liệu Freya sẽ đi vào ngày đi FP đây? À đâu, đây Freya đi FP rồi khi mà Navi Philippines đã pick cho mình con Raptor này rồi. Bài tủ của nó Ayami đấy. Em hy vọng là Ayami sẽ chơi Freya được ở trong game này. Tuy nhiên thì với con trâu hoặc lăng gây khống chế rất là nhiều kia thì em không hy vọng vào Ayami với con bài Freya sẽ làm một điều gì đó. Bởi vì chỉ cần bánh long hóa giang về thôi là lập tức carrier sẽ bật khóa kép lên và bắn bay máu ngay lập tức luôn. Rất khó chịu. Trừ khi nó Ayami mang cho mình cái thanh tẩy ấy, thì vẫn có khả năng quản được. Em hy vọng là vậy. Ban cho mình một Valentina để ngăn chặn khả năng cướp lấy chục quấy đến vị trí của Atlas. Vitality just might make a draft that they just, go to the EXP lane quite a lot of times, but as long as she has that vengeance, the first gank, I think she can survive no problem. That's why they banned the Tem Vitality sẽ vào một cái thằng nào đây khi mà bên Navi Philippines đang thiếu vị trí đi rừng cũng như là vị trí đi đường giữa. Liệu sẽ ban vào Lilia hay là hướng đi đường giữa nào khác? Sự thì các chị đánh Jusin rất là ít nhá. Mặc dù Jusin giả sâu mạnh rồi nhưng mà ở các giải đấu bên Nam, bên là vòng quay cả rồi thì Jusin tần suất xuất hiện vẫn khá là nhiều. Họ đánh bóng bảng thì Jusin nhiều nhỉ. Đánh bóng bảng thì Jusin cũng được rất nhiều nhưng mà trong ấy thì trong giải nữ thì không nhiều như vòng quay cặp giải nam thôi. Quay cặp giải nam thì cầm con Jusin và có các Savage luôn, ba cái Savage đã xảy ra trong quay cặp rồi. Chắc khả năng là các team tận dụng con bài Jusin này yếu hơn so với bên Nam. Bên Nam thì dùng con bài Jusin mặc dù giảm sức mạnh nhưng mà nó vẫn là một trong những vị tướng đi đường giữa mạnh nhất game rồi. Bên này gần tập không hề cấm cơ. Jusin không hề cấm. Mà không bao giờ chắc khả năng vận dụng bài Jusin đấy hơi khó. Và lựa chọn ban cuối cùng bên phía là Philippines ban vào con bài Forbius. Đây là một con bài khả năng khắc chế được vị tướng Freya khá là tốt. Và lựa chọn cuối cùng sẽ ban vào Alice. Làm gì? Chẳng lẽ họ lại suy tính đến con Alice đi rừng? Mặc dù Alice đi rừng mà cũng không mạnh cho lắm so với Alice đi anh. Jusin rồi, vừa nhắc xong mà quyết định Jusin rồi. Đúng là được nhắc xong tháo rượt đi. Mồm hơi quạ thì mồm chúng ta hơi đen, hơi thối, các chị nghe thấy kiểu. Nhưng mà cũng đúng thôi, bởi vì là Jusin trong đội hình này là đẹp mà, có khá nhiều tướng gom vào. Nhưng mà thực ra là nếu như mà để gọi là ngon thì chị nói Ayami nên cầm con bài Terisla nha. Đây là một cái tướng được pick. Đây là lần thứ 3 Tesla được pick trong giải đấu này rồi. Liệu không biết rằng sẽ có một sự bất ngờ nào hay không? Khi mà dùng cái cấm điện tự thần kết hợp với tốc biến có thể tạo ra được sự bất ngờ tích. Chọn pick của Valia. Chuẩn chỉ thôi để cách chặn khả năng lao vào từ cả Atlas đến với đó là Freya. Khi mà có thể thả lửa liên tục và gây choáng được. Rất khó chịu. Up against the Freya, it also makes sense. And you know that this is going to be a tank.
right? You know that Navi is going to be bringing a tank, so that Valeria is going to be helping. Sẽ lựa chọn đi rừng. Pick vào Akai rừng rồi. You don't need more damage. You just need some kind of disruption. And now the Akai gets Đây sẽ là một bài đánh cực kỳ sớm đến từ vị trí của NAVI Philippines, và nếu như họ mà không end được trận này sớm thì chắc chắn nó sẽ là một trận đấu địa ngục dành cho NAVI Philippines. Em nghĩ chỉ lên em vào phút 12-13 thôi, chứ càng kéo dài thì sức mạnh của Linh cũng như với đó là carrier sẽ càng ngày càng lớn, và cùng đó khả năng khó chịu đến từ vị trí của con máy Verlier nữa. Thì liệu không biết rằng NAVI Philippines có thể chịu nổi hay không. Bài đánh rất là nguy hiểm đến từ vị trí của NAVI Philippines nếu như họ không ép được sớm. Và chúng ta sẽ đến với trận đấu lần này, trận đấu match point dành cho phía Vitality, và sẽ là trận đấu bản lề dành cho phía NAVI. Nếu NAVI mà thắng trận đấu này thì sẽ nhận tỷ số 3-3. Và trận đấu chúng ta sẽ đánh đến bắn bay, và chúng ta không mong vấn đề đấy xảy ra. Em cũng không mong điều đấy sẽ xảy ra, vì bài đánh của NAVI Philippines là bài đánh sớm. Tuy nhiên thì với cái khả năng macro tuyệt vời đến từ vị trí của Team Vitality thì khả năng cao là NAVI Philippines sẽ không end được trận đấu này sớm đâu. Vâng, em sẽ hy vọng điều đấy sẽ không xảy ra. Rất khó chịu từ Vivian. Pha làm sao vừa rồi khiến cho Việt Kiều Rain phải đảo lồng đèn liên tục, và thật sự là khó nha. Khó cho người chơi đi đường giữa với cái NAVI khi mà phải đối đầu với con bài Ram rất khó chịu như một con trâu. Sẽ đỡ hơn thôi, bởi vì Akai đầu game gây lượng sát thương sẽ khá là lớn rồi, và nó cũng cứng hơn ban đầu nữa. Đầu game rất đau ấy, đau vô cùng. Mặc dù sắp tới thì Akai sẽ có một đợt giảm sức mạnh khá là căng đấy, khi mà hình như là cái nội tại ánh của nó sẽ mất dấu luôn, thay vì nó sẽ giữ nguyên dấu. Không có gì Akai, nếu như mà kể cả có bị nerf đi chăng nữa thì đất sát thương đi chăng nữa thì nó vẫn có khả năng trở thành một tanker chính hiệu thôi, bởi vì chiêu cuối của nó khá là khó chịu. Anh đánh giá rất cao chiêu cuối và khả năng custom của nó, và khả năng bao quát giao tranh nó cũng rất là hoàn hảo trong một con tanker. Một cái con vài ngàn cân thôi có thể tác động đến rất lớn vào việc giao tranh các mục tiêu lớn, khi mà để gạt các vị trí quan trọng bên phía team địch ra. Vâng, và NAVI quyết định khởi động cho mình con rùa trước. Đương nhiên thôi, bởi vì toàn bộ các vị tướng của bên phía NAVI Philippines đều thuộc vào dạng đánh sớm hết. Nó là mình vẫn chưa dùng cho mình cái hộp này. Vẫn đứng chờ nào phép tung là tốt. Khi cái trận đợt ra và lướt đi về, cướp được con rùa và là theo đây là gì của các thành viên của team. Và khi đặt ra có một cân đã thả ra rồi, và làm được các bạn đầu tiên thì not Anami Mieko pha vào rồi là có vẻ là di chuyển lỗi, và dẫn đến là việc bị hạ gục bởi Anami rồi. Nhưng mà có vẻ là mình chắc chắn sẽ đi CD ở đây, Five ở đây, lướt đi là kẹp từ Five và lấy được cái mạng của vị trí của người chơi not Anami về phía của NAVI Philippines. Bây giờ thì NAVI chắc chắn sẽ gặp khó thôi, khi mà giai đoạn đầu game đã mất con rùa rồi, là vào tình huống đổi mạng nữa thì đương nhiên là sẽ có lời dành cho bên phía của Vitality. Liệu rằng trong giai đoạn đầu giữa game này thì NAVI có thể ép được hay không đây, hay là lại để cho team Vitality có khả năng farm thoải mái. Cua vàng là ăn được từ vị trí của người chơi Raining Rene. Cướp bùa rồi. Cướp được con bùa tím nha, rất khéo đấy của Vival. Rất là khả năng kiểm soát mục tiêu khá tốt, và dẫn đến là việc thua thiệt tài nguyên khá lớn đấy, thì có người chơi đi rừng một việc của NAVI Philippines. Lại là một trận đấu khó khăn dành cho Kenshi rồi. Ở con rùa đầu tiên thì em không thấy Kenshi sử dụng cho mình con quay ngắn cân luôn để ngăn chặn năng trừng phạt đến từ vị trí của Vivo. Và sau phải khi mà Kenshi bị mất cho mình tương đối lượng lớn máu thì cô nàng mới sử dụng cho mình con quay ngắn cân để tổng thoát.
1 Ra là Kashi đánh con Akai thì nó sẽ trở nên khá tù với khả năng chủ động và linh hoạt như là con Linh của bên phía người chơi Rival. Và Vivian bị khóa đã từ Mirai nhưng mà lướt về tờ chiến tấn là được và lướt về được là thoát khỏi được sự truy đuổi của Mirai. Rival lấy được cái cho mình cái đầu đầu tiên, cái chiến phi Berserk và con rùa thứ hai đã xuất hiện rồi. Anh nghĩ là Rival sẽ chờ thôi. Tranh lệch 2 level này thì không biết liệu Kenshi có thể trừng phạt được không, liệu có thể sử dụng con quay này cân được hay không đây. Khi mà Vivo vẫn đang núp trong bụi để chờ phải lao vào đây, nó lao vào rồi, con quay ngần cưng được kích hoạt vẫn lấy được con rùa thì cắm rồi. Vivo khó rồi, rất khó rồi. Ôi nó Yami vậy, chưa thấy được Kumiko và Vivo có cho mình ngạc đi rồi. Thì có giao tranh vẫn là 1 đổi 1 và một con rùa dành cho phí của Vitality. Lợi thế nối tiếp lợi thế dành cho đại diện bên phía Indonesia mà thôi. Khoảng cách bây giờ đang được nới rộng lên 1.200 vàng rồi. Em đang thấy chiến thuật của NAVI Philippines bắt đầu được vỡ rồi. Mặc dù nó Ayanami tăng một DD cũng khá là ổn định nhưng mà các vị trí còn lại thì lại không được ổn cho lắm. Không có một tác động nào đến vị trí của Treo luôn. Không đi ganh của Treo, cũng không ép được cho Treo, và Treo cứ tiếp tục được farm như thế này thì sẽ làm một chiến thắng để cho Team Vitality mà thôi. Đây là một cái trận khó khăn và là một khoảng lặng giữa hai đội trước khi chờ để con rùa tiếp theo. Anh tổng quan anh thấy con Linh của chị Rival đánh khá là kéo nha, đi ra đi vào rất rất mượt. Và anh có thể nhá, con Linh này sẽ có thể có mặt trong giải MLBB Quảng Nam đấy. Bởi vì anh thấy con Linh trong giải nữ vận hành khá tốt. Và không biết anh có xem giải này không? Ui chết, rất nhiều nha. Bắn điện treo được. Vianney rất là đau, Vianney tí chết luôn. Nguy hiểm. Liệu rằng có thể thủ được cái chu trên này hay không khi mà 4 thành viên của Vitality đang có mặt ở trên này? Chắc vẫn là thủ được thôi. Bởi vì ở trên này là 2 con tanker lận, rất khó để giết. Con rùa thứ 3 đã chuẩn bị xuất hiện rồi thì liệu rằng Vitality sẽ ăn được chung con rùa này hay không? Vâng, NAVI Philippines vẫn là người khởi động con rùa này trước. Linh thì đang ở đường dưới rồi, chắc khả năng cao con rùa này sẽ thuộc về team NAVI Philippines mà thôi. Vâng, là như vậy, con rùa thứ 3 cũng là con rùa quan trọng và cuối cùng đã được ăn bởi NAVI Philippines, gỡ gạc lại một chút tiền. Không gỡ được quá nhiều đâu, vì con rùa tài nguyên của nó chủ yếu là khả năng giáp ảo của nó thì có thể tạo ra lợi thế giao tranh thôi. Và Vivo đang bị truy sát bởi vì kiếm chỉ là Ayanami, nhưng mà chạy về được bởi vì là cái khả năng cơ động của con Linh thì không đùa. Nếu như không có lượng khống chế nhất định thì chắc chắn là không mất con Linh rồi. Sẽ là giải quyết những cái bãi quái cần thiết khi đến với lượt vào tranh tiếp theo. Thật ra có Teris lại của chị là Mieko thật sự không quá nhiều tác dụng. Vivian tung biến lỗi rồi, không tung được ai cả, và Vivian lên bảng điểm số luôn. Một pha gọi là tiến tấn lỗi đến từ vị trí của Vivian. Và bây giờ Vianney đã có mạng của Mieko rồi, nó Ayami rất thấp máu. Qua danh thiếu người của NAVI nhá, qua danh thiếu người của Vitality. Xuất phát từ rất là cái Vivian tốc của anh nghĩ cơ bản là ý đích của Vivian trong pha vừa rồi là muốn bắt lẻ một mục tiêu là đấy về phía của NAVI, nhưng mà thực sự thì pha đấy lại lỗi đến là việc là thua thế trận, mất đi 2 thành viên bên phía của Vitality, và một phần là cũng thiếu người nữa, thì không vào giao tranh đâu, nhưng mà lại lao vào sớm như thế đến là việc bị lỗ và lao vào chủ tịch kiếm trận mà có lẽ ăn được của Vianney mà thôi. Trả thưởng rất lớn đến từ vị trí của Vivo. Vivo chỉ cần kiếm đạo phong vân một lần xong đánh thường, và sau đó là Vianney mất gần hết cái máu, và sau đó chỉ cần chui tiền kiếm trận xuống là Vianney đã lên bảng điểm số luôn. Trả thưởng khổng lồ, KDA 300 rất xanh. Và con lót đầu tiên trong này đã được xuất hiện rồi. Treo thì có cho mình cướp lấy cho mình con một đỏ của
cái con lót này nếu như mà bên phía Navi kết được sớm sẽ là khá là lợi thôi, bởi bên phía Navi đang có lượng cái gỡ sức mạnh khá ổn. Còn bên Vitality thì con Linh sẽ cần một lượng đồ khá khá nữa trước khi muốn đến tranh cướp quả mục tiêu. Tính ra là sẽ là một lợi thế, trên cả Navi nha. Không thể, bởi vì lượng chênh lệch tiền này cũng không phải là quá lớn. Mặc dù Navi có khả năng đánh được đầu game, nhưng mà hiện tại cho thấy thì Navi không đánh được và cũng không thể lao vào luôn. Khi mà vị trí của Cindy cũng như là vị trí của Fumiko với việc chặn đứng Kenshi không cho di chuyển, và còn lót ăn cực kỳ dễ dàng cho team Vitality bằng cách chênh lệch bây giờ đang là 2.000 tiền rồi. Khó, rất khó. Rồi về phía Vitality đã lấy con lót đầu tiên rồi và sẽ là một thế thủ lót có nghiệp phía các thành viên Navi khi mà họ đang bị kiểm soát cánh dưới bởi các thành viên Vitality, và cái trụ này sẽ được ăn sớm thôi. Rất nhẹ nhàng. Lót này cũng sẽ slow push đến dần cái trụ bậc thềm của các thành viên bên phía Navi. Team Navi Philippines phải co cụm lại rồi, không thể nào làm gì được hơn khi mà sức ép đến từ cả ba đường của Vitality thật sự là rất tốt. Mà sẽ đẩy luôn cái trụ bậc thềm từ con lót này. Và bên phía các thành viên Vitality đang có quá nhiều lợi thế và thành gần 4.000 tiền rồi, là quá xa rồi. Giờ thì Navi Philippines chắc chắn trận đấu này sẽ thua thôi, bởi vì tất cả các vị tướng bên phía Navi Philippines đều là vị tướng đánh sớm hết, và bây giờ lại còn bị Vitality dẫn trước 4.000 tiền thế này thì lấy đâu ra cửa bật dành cho team Navi Philippines đây. Khá là khó khăn. Nhưng mà đến tận giờ thì Linh của chị Vivo đang đẹp đến ngưỡng sức mạnh của bản thân mình rồi. 15 cấp 15 và lượng đồ cũng khá là nhiều. Lượng sát thương cũng không phải là quá cao, nhưng mà thật sự đóng góp đến khả năng kiểm soát một người khá nhiều đến từ Vivo. Và kiểm soát là tốt đến từ vị trí của người chơi Shin, hai người chơi chủ chốt của bên phía Vitality. Và có lẽ là bên phía của hai đội sẽ cần sẽ có một khoảng lặng cho đến con tiếp theo. Cái mấu chủ chốt của bên phía team Navi sẽ nằm ở nét Yanami mà thôi, bởi vì là cần chủ động một thành viên nào đấy để hạn chế được cái khả năng tung hoành của các thành viên bên phía của Vitality. Cả đội sẽ đặt liều, cả đội của Navi Philippines sẽ đặt niềm tin vào North Navi thôi. Nếu như cô nàng có thể múa được giữa lòng đội hình Vitality thì mà Forget sẽ rất là kịch bản này sẽ là khó, vì chỉ cần lao vào thôi là sẽ bị đẩy về với Sini ngay, và sẽ rất khó khăn gặp những các thành viên của bên phía Navi. Một cố gắng lập lại cái cờ này khi mà người mạnh nhất thì bây giờ lại đang không hề có quá nhiều sự đóng góp trong trận đấu, còn người sức mạnh của mình chết rồi. Mirai bị lộ vị trí và bị tổn thương khá đến từ vị trí của người chơi Fumiko. Con lót khởi động đến từ vị trí thành viên và Vitality rồi, và không có thấy unlock đến từ vị trí của Navi. Tất cả các đồng đội của bên phía Navi đều hoàn toàn và bị kéo lên lấy cái tiền mệnh bởi người chơi viên là Mirai, và con lót được ăn về phía của người chơi Vivo rồi, lao vào không được chơi luôn và lướt thì cái trận là tốt chứ một như là cho Vivo không nha. Vivo cao thật sự là khoảnh khắc mà nó Academy dùng chiêu một lao vào là bị treo bắn cho gần hết máu, xong bắt đầu sử dụng hậu dậy võ thần để đi ra thôi, không làm gì được, và có lẽ trận đấu sẽ được kết thúc ngay tại thời điểm phút thứ 13. Red từ bỏ rồi. Trận chung kết dành cho Vitality 4-2 trước Navi Philippines, thắng quá thuyết phục, gọi là ao trình hoàn toàn luôn. Navi Philippines đã có ý định muốn một bài đánh sớm, ép sớm đầu game, nhưng mà họ đã không làm được, và họ để cho team Vitality ép ngược lại, và sau đó sẽ làm pha slow mo đến từ vị trí của team Vitality, sau đó là chiến thắng cực kỳ đơn giản.
rất đáng tiếc. Nhưng mà chúng ta cũng phải chúc mừng cho Team Vitality về màn trình diễn cực kỳ xuất sắc của mình. Congratulations to Team Vitality, but the heartbreak, Team Vitality họ đã có một chiến thắng hoàn toàn thuyết phục. Sự là họ thiên trình hoàn toàn luôn. Thắng là do trình, thua là nhà thôi. Chắc chắn thua là do nhà rồi chứ. Các chị đánh quá cháy. Tăng cao MLBB. Tiếp tục về vị trí của Vivo mà thôi, khi mà họ chuẩn bị 2 cái Savage cùng với cả một cái Minion. Không, anh nghĩ là anh đang nghĩ là final MVP sẽ dành cho Cindy. Cindy kiểm soát tốt hơn. ID không tốt, nhưng mà anh thấy khả năng kiểm soát của Cindy là ổn hơn. Và sẽ là qua bàn tay các thành viên bên phía của team NAVI trước khi đến với phần nâng cúp và lấy kim giật. Xem lại farm minion của chính Vivo trước khi bị Rain shutdown, đánh rất nhanh luôn. Nhoáng cái, 4 thành viên của bên phía NAVI lên bảng điểm số. Đội sát thương khổng lồ từ cả hai vị trí đường rừng lẫn đường vào. Đẹp Vitality. Nó làm gì hơn cả. And the Vitality fans are absolutely electric. Vâng, và có lẽ chúng ta sẽ chờ một chút để Team Vitality sẽ đến nhận lấy cúp. Vâng, và đây rồi, người đội trưởng Team Vitality là Cindy đã nhận được kỳ để dòng cúp là việc gì để chuẩn bị đập ra đó. Và sẽ là đi tới để dập chắc kim cuối cùng của giải đấu MWI. Càn quét mọi đối thủ rồi, họ đã đập biết bao nhiêu cái kỳ rồi. Thật sự là tính ra chúng ta đội Costream chỉ thua Á quân rồi. Thế là chúng ta không có gì để buồn. Đây, để với màn gạch phần The Feast từ bên phía team Vitality trước khi đang bị dập và có tiếng nổ. Không có nổ à? Kỳ đang mơ. Không có nổ à? Bình thường là nổ mà. Em nhớ nó chưa được nổ căng lắm, nhưng mà đợt này như nó chỉ bị móc làm đôi thôi. Nó chỉ bị móc chứ nó không vỡ đôi thôi. Là kiểu nó giảm cái như của cái máy rồi. Hồi trước nó vỡ đôi luôn. Chứ mà vỡ đôi luôn, vỡ tam nát luôn. Đợt này có vẻ làm nhẹ nhàng hơn, chứ đợt trước nổ bắn vào cái bảo vệ. Và chúng ta lấy màn nâng cúp của Team Vitality mà thôi. Xin chúc mừng Team Vitality đã dành cho mình chức vô địch MWI năm 2026. Họ đã bảo vệ thành công chức vô địch này. Liệu năm sau họ có thể làm lại được lần nữa hay không? Khi mà chúng tôi có thể nghe được không biết vào năm sau không nhé, không biết vào năm sau không nhé. Em cũng đang không biết thế, tại vì đã nghe một số tin đồn liên quan đến việc Team Vitality sẽ có khả năng giải thể vào năm sau. Không phải giải thể mà là giải nữ có thể sẽ không tổ chức nữa. Có thể sẽ tổ chức riêng. Nếu như không biết nữa, nhưng mà đương nhiên là thông tin về việc là Team Vitality có cái hiệu của mình không thì nó sẽ phải đến từ năm sau, và đấy là thông tin rồi của những sau đợt EWC năm nay. Em mong là sẽ có một hệ sinh thái riêng dành cho các giải nữ để có thể, ví dụ như giải vô địch thế giới giống như bên Nam như thế được. Chứ bây giờ hiện tại thì giải nữ chỉ có một giải lớn là MLBB thôi, thì em hy vọng là sẽ có một giải đấu cũng lớn như MLBB đợt này, giống như giải giải M Series ở phía bên Nam, họ vừa có MSC cũng như là em Series là một hiện tại em thấy thật sự là khoảng cách trình độ của Indo là vượt trội thôi, chứ còn Philippines cùng với các khu vực khác nó khá là cân nhau rồi. Chỉ khả năng giải nữa là sinh thái nó được phát triển đồng đều hơn so với Thái Lan.
Giải nam thì Phi vượt trội quá, giải nữ thì chỉ có một mình David vượt trội thôi, còn lại các đội còn lại vẫn có khả năng ngang cơ nhau. Và hình như là người chơi trợ thủ của team Vitality là khóc rồi. Chị nào đây nhỉ? Treo đã khóc rồi. Thật là rất xúc động. You are back-to-back MWI champions. How does it feel to have overcome that obstacle? I'm really happy, and I guess I just want to say to them that if you guys really want to win this time, not a chance. Oh my goodness! And now, Các bạn muốn thắng chúng tôi, các bạn không có cửa đâu. Đó là lời phát biểu đến từ chị Treo. Chị phát biểu chị gái là chị có lý do thôi, bởi vì chị gái là có lý do. Em biết đây là Vivian đúng không ạ? Về vai vồ hay sao ấy? Không, em thấy là con này nghĩ là Vivian lắm, không biết là đúng không? Vivian đúng rồi. MLBB thôi phải, đúng không? Cao như vậy, em nghĩ thế như thế nó sẽ phải có một cái rất sôi động từ cô này. Cái này nó chỉ kiểu một cái quy luật ấy. Người chơi đảo đường sẽ hay có sự nhỏ con hơn so với người chơi thợ thủ ấy. Cái quy luật của bên phía ấy, quy luật của T1 ấy, UWC với lại Keria cũng tương tự chị Treo với lại chị Vivian đây. Chị Vivian trông nhỏ con từng còn chị Treo trông trầm tính với lại có sát rồi là. Đầu em thấy MLBB sẽ thuộc về nữ hoàng của cánh rừng. Final MVP thuộc về Vivo, đương nhiên rồi, rất rõ ràng mà thôi, khi mà cô nàng ấy đi dự sự rất xuất sắc là có chồng đỉnh 2 cái sao bên cùng với cả một cái mini anh. Sự là lượng kill của cô ta lên được 71 lần, rất nhiều. How does it feel here in the midst, of home ground, team vitality, MLBB không thể nào xứng đáng hơn nữa rồi. Một màn trình diễn để mời quý riêng đến từ cô nàng này. I'm really happy with this award and the result of this year's MWI together with my team, and especially this year's MWI is held in Paris, which is the home ground of Team Vitality. And we dedicate this win to everyone, to our fans as well, and yeah, it was a blast. So, do you accept this title? Along with this FMVP, Queen of the Jungle. Okay, I accept. Rightfully so. Now, Vivo, of course, again, you win yet another Finals MVP. You guys won MWI back-to-back. How does this year's victory compare to the last? This year's win is very special because, yeah, it's held in Paris. It's our home ground, so we did our best to get back-to-back for them too. Okay, ladies and gentlemen, I need you to blow the roof off of this place. You just saw such an amazing display. Please show some love to our queens of MLBB, Team Vitality! Vô địch, Team Vitality. Quá sức thuyết phục. Please go ahead and etch your names in history. Walk on over to the totem. Take your walk of Chị cười rất tươi. now as the official queens of NWI 2026. Đã đem chiếc cúp về nhà rồi. Một màn trình diễn có thể nói cực kỳ thuyết phục và hủy diệt của Team Vitality từ đầu đến giờ, từ năm ngoái đến năm nay. Thực sự là chỉ có hai từ thôi là hủy diệt. Quá mệt nha. Anh sẽ đếm qua số comment mà tỷ số 4-2 mà Final MVP là Vival nhá. 1 của Khánh Nguyễn này, 2 của Hoàng Ngọc, 3 Huyền Trang, 4 Khá Hành, 5 Nguyễn Lộc,
6 bảo Minh, 7 Bùi Trường. Vậy là rất nhiều. 8 Vui. Nhiều vô cùng ấy. 9 có Hoàng Lê này. 10 Nguyễn Hải này. 11 đâu? 11 Lê Quang Minh. Ghê thật. 11 người. Đúng rồi. Có cái gì cái star này có chọn phết đấy. Sẽ vẫn có những người cạnh tranh với nhau nha. 11 người có thể sẽ trúng giải. Và chúng ta sẽ có quay luôn được nhé anh nhỉ? Có quay chụp cận luôn không nhỉ? 11 bạn này này. Thôi, bình thường chúng ta sẽ để mai đi. Mai chúng ta sẽ quay thường. Nó sẽ xem stream nốt. Thấy cảnh chị Vivo, chị nhắc khi lên bằng EWC. Rồi chúng ta sẽ end stream này thôi. Ôm tụ trở về nhà. Cười rất tươi. Đến từ cô nàng Vivian. CIO Danny Ingles also behind as well. The march begins, and I gotta ask you two a question. Is this a dynasty roster? Absolutely. Absolutely. Even if they didn't pick up this trophy, I think they've already cemented that. You think about MLBB, women's, all you can think about is this entire roster. This entire roster of just very talented, young women, ladies, queens, whatever you want to call it. They are amazing in their own right, and they really, really did have a huge statement today, especially after all the doubt when they lost 2 years ago at MWI against the very same team. The way that they conquered the MLBB scene. If you touched the game for like 2 weeks, you would have heard about Team Vitality, especially this roster, because again, year by year, they do it again and again and again. You can't escape them, because again, Riyadh, Vivian's face is all over the place now in Paris as well. I gotta say, man, they are definitely the best women's team we've ever had in MWI. Representing their region. So much pride. Indonesia has to be so proud of them. Came in with the regional battle. Which region was the best? Well, for the NWI, it is undisputably Indonesia. With Team Vitality again, it warms my heart. Flexing on the competition. This team has already achieved greatness, and they continue to do so year in and year out. When will they be stopped? Well, not this year. Not this year whatsoever. The totem starting to get close. They round the corner. And this is, we're just moments away where they will then etch their names into the history books once again. Onto the totem for the Esports World Cup. They placed the trophy down. That is theirs, hard-earned in back-to-back years. And as you see, the totem area starts to light up as they go forward. I do wonder what is going through their mind. Obviously, they said, welcome to my dream, and for the competitors, welcome to my nightmare. Ta đến với phần nhắc ký lên bảng của chị Vivo, giải đấu EWC, giải đấu MLBB. Trước khi chúng ta đến với kết thúc buổi stream ngày hôm nay, thật sự là một điều rất tuyệt vời và đã có sẵn luôn tên một team Vitality trên đó, óng ánh sao rất đẹp. Và xin chúc mừng Team Vitality chính thức vô địch giải đấu EWC, vô địch giải đấu NWE thuộc quy mô EWC và ghi danh mình lên bảng IPA năm 2026, nhà vô địch giải nữ Mobile Legends băng 3. Hôm nay rất tuyệt vời đến từ các chị. Sự là các chị đã làm rất tốt rồi. Các chị bảo vệ chức vô địch không khác gì năm ngoái luôn. Một sự hủy diệt thật sự không thể tin nổi. Phong độ rất là ngoài và này thực sự là không khác gì nhau cả.
Sự chênh lệch trình độ quá lớn của Vitality so với các team còn lại rồi. Chúng ta chỉ tồn mỗi Á quân ở vòng bảng thôi. Rất xúc động. Chúng ta không chỉ còn một giải đấu MSC nữa thôi. Giải đấu dành cho nam với 16 đội tuyển. Không biết rằng đội nào sẽ lên ngôi vô địch giải đấu MSC đây. Liệu team Liquid Philippines có thể bảo vệ được chức vô địch MSC một lần nữa hay không? Hay là sẽ có một đội tuyển nào khác lên ngôi? Chị Fumiko chị sẽ phải tẻ đấy, đi chị viên luôn đấy. Cầm cúp về nhà rồi các chị ơi, tuyệt vời rồi. Hơi nhiều cúp ở đây các chị. Giải đấu vẫn có được từ 2022 rồi mà các chị đã ấm hết một rồi. Sẽ replay recap lại ngày hôm nay và chúng ta sẽ sớm thôi kết thúc buổi stream ngày hôm nay rồi. Và cảm ơn anh em đã theo dõi đến tận giờ phút này. Có lẽ chúng ta sẽ cùng gặp lại nhau ở quy mô giải đấu MSC. Giải đấu có tổng giải thưởng lên tới 3 triệu đô, con số rất là lớn. Và nhà vô địch sẽ được cầm chắc cho mình 1 triệu đô trong tay. Rất tuyệt vời. Và là một số cái khác nổi bật của giải đấu NAVI năm 2026 này.